cửa vào trong. Trọng Tường thấy anh liền thu lại vẻ lơ đãng. Cậu đang có tâm sự à, tư lệnh? Trọng Tường lắc đầu nhận lấy hồ sơ mà Danh Phong đưa lại. Danh sách này bên anh phụ trách, sao đưa cho em làm gì? Vì có người liên quan đến cậu nên tôi mới đưa. Không thấy tên Như Yên Chi tham gia diễu hành khối sinh viên ưu tú, còn đại diện phát ngôn ngoại giao đấy à? Chẳng phải vợ cậu học đối ngoại sao? Cô ấy học kinh tế chứ đối ngoại nào? Anh nhầm à? Không biết vợ học ngành gì luôn. Bị hỏi mỉa mai, Trọng Tường lừ mắt ghét bỏ. Rõ ràng mọi người đều nói Yên Chi học kinh tế, còn ở cùng khoa với em gái anh. Linh Đan học quản trị thì chắc Yên Chi cũng vậy. Nhưng rõ ràng cô được ghi chú là phát ngôn viên của khoa ngoại giao. Sinh viên ngoại lai không có suất này. Chẳng lẽ là ý đồ của Tổng Bí Thư? Ông ấy muốn gây dựng danh tiếng cho con gái, để hôn nhân của hai người danh chính ngôn thuận. Đây là lần thứ 2 rồi đấy. Lần trước cô ấy được chọn làm phiên dịch viên, đón đoàn lãnh đạo cao cấp đến dự lễ giải phóng. Nếu người được chọn rồi, anh cứ làm theo quy định đi, báo với em làm gì? Sao lại không báo? Cậu chẳng phải sẽ phát biểu trong hội nghị ư? Hai người chắc chắn sẽ phải làm việc chung để chuẩn bị. Anh có thể khẳng định đây là sắp xếp của Tổng Bí Thư để hai người xuất hiện cùng nhau trong một chương trình lớn. Mục đích là gì thì ai cũng hiểu được. À, hôm qua tôi qua bệnh viện, gặp vợ, có thấy vợ cậu mặc đồ bệnh nhân. Cô ấy ốm đấy à? Ốm sao? Danh Phong uống trà chẹp miệng. Cũng không biết luôn. Em bận như thế, thời gian đâu mà để ý ba cái việc vặt. Lúc nãy còn ở đây mắng em kia kìa. Ốm gì mà mặt mũi vẫn hồng hào như vậy chứ? Hơn nữa bọn em còn chưa đăng ký thì vợ hồi nào? Nói xong anh mới nhớ lại khuôn mặt cô khi nãy. Hình như là có gầy đi, trắng xanh và có phần nhợt nhạt hơn bình thường. Anh lại nghĩ là do cô để mặt mộc nên như thế. Ốm nên bảo sao mấy hôm nay cô không chuẩn bị cơm cho anh. Hóa ra là bị ốm đến mức nhập viện. Anh lại tưởng sau ngày đăng ký kết hôn giận dỗi nên không làm phiền anh nữa. Danh Phong đứng dậy cầm tập tài liệu chép miệng. Cậu hỏi xem, có ai ở bộ này không biết cô ấy là vợ sắp cưới của cậu? Tai tiếng như thế rồi còn định không kết hôn à? Cô ấy vừa tới đây nói là sẽ không gả nữa rồi. Anh nghĩ xem, bao lâu thì người ta sẽ quay lại đòi em gả? Nhìn bộ dạng tự tin đến đáng đánh của Trọng Tường, Danh Phong hừ lạnh. Cô ấy không quay lại thì đúng ý cậu quá còn gì. Nhưng Trọng Tường chắc chắn cô sẽ tìm đến, nếu không thì Tổng Bí Thư đã không phải vất vả tạo dựng quan hệ đến như vậy. Nếu Yên Chi có gan lớn đến mức chống đối được thì anh có thể nhìn cô bằng con mắt khác. Ngồi thất thần bên vỉa hè, trong muôn vàn cảm xúc hỗn độn, sự ồn ào náo nhiệt của đường phố cũng khiến cô sợ hãi đến hoảng hốt. Yên Chi, ba cháu tìm. Cô giật mình ngẩng lên, nhận ra người vừa gọi mình là trợ lý của ba. Vị đại tá không vội vã thúc giục, chỉ đứng yên chờ cô phản ứng. Yên Chi đưa mắt nhìn ra phía sau chú ấy, liền thấy xe công vụ của ba ở đó. Ngoan ngoãn đến bên xe, cô cúi gập đầu người lễ phép. Ba tìm con. Lên xe đi. Cô hơi bất ngờ vì chưa bao giờ được ngồi xe công vụ của ba nuôi. Nhưng cô biết đây không phải là vinh dự, mà chính là sự chuẩn bị đón nhận hậu quả. Có lẽ ông đã được Trọng Tường báo việc cô hủy hôn. Đúng như dự đoán, xe vừa đi chưa lâu, ông đã cất lời. Con hủy hôn với Trọng Tường cũng được. Vậy hôm nay, ba sẽ tìm cho con một hôn sự mới. Ba, nếu con không có giá trị, ba nuôi con để làm gì? Ba không phải là cha đẻ của con, nên không cần phải có trách nhiệm với con. Nhưng suốt những năm qua, ba cho con mặt mũi, thì con nghĩ mình không cần có trách nhiệm với gia đình này hay sao? Lời ông nói giống như một cái chum lớn, chùm vào nhốt cô lại, trong thẳng thốt lẫn sợ hãi. Ông không lớn tiếng quát mắng giống mẹ, nhưng lời ông uy lực như sóng lớn, sẵn sàng nhấn chìm người khác chỉ bằng cách mở miệng. Ba, con sai rồi. Cô cúi gằm mặt, hai tay bấu vào nhau, đến khảm cả vào da thịt. Rõ ràng biết hôn nhân này rất quan trọng với cả hai nhà, nhưng chỉ vì phút bốc đồng mà cô khiến anh tức giận, rồi đến ba nuôi cũng phải tự mình lên tiếng. Đến lúc này sợ hãi cũng chẳng giải quyết được gì, nhưng cô vẫn sợ, vẫn mất phương hướng trong sự hoảng loạn. Muốn được tôn trọng thì con phải có giá trị. Trọng Tường có cơ sở để kiêu ngạo, còn con có cái gì? Đến khi nào con đứng trên đỉnh cao của danh vọng thì hãy đòi quyền lợi ngang bằng và sự coi trọng. Ra xã hội, người mạnh là người có quyền và có tiền.
con đã làm gì được cho xã hội và bản thân chưa mà không chịu cúi đầu? Ở đời phải biết mình là ai, đứng ở vị trí nào, trước khi hành xử để không bị mắng là ngu ngốc, con nghe chưa? Yên Chi cúi đầu nhận lỗi một cách thành khẩn, không dám phản bác dù là nửa lời. Ông Trung tiếp tục dạy dỗ. Con nhìn đời bằng đôi mắt thực tế, chứ đừng mơ mộng hão huyền. Nhiều cô gái có nhan sắc sẵn sàng quỳ dưới chân Trọng Tường, phục tùng nó, còn con thì nhờ ba được đứng ngang hàng với nó mà dám lớn tiếng từ chối kết hôn. Con mở lớn mắt, nhìn ra ngoài xã hội kia kìa. Có bao nhiêu người phải đi cúi mình, nhịn nhục cầu xin người khác chiếu cố. Đi làm công ăn lương, dù bị chửi sấp mặt, vẫn phải ngậm bồ hòn làm ngọt. Rồi sẽ có lúc con hiểu sự bất lực của bản thân là như thế nào. Đến lúc ấy, dù người ta bảo con quỳ thì con cũng chẳng dám đứng đâu. Nhân cách hay là lòng tự trọng cần phải giữ gìn, nhưng đừng biến nó thành sự tự mãn của bản thân. Có bậc thang không bước lên, lại còn chê danh vọng và tiền tài, là một sự ngu ngốc khó đào tạo. Không có hy sinh, không có nhẫn nhịn thì khó mà thành công được. Khi chẳng có gì trong tay thì từ trong ra ngoài của con đều rẻ mạt. Lần đầu tiên ông nói với cô nhiều như vậy, mà toàn là những điều thực tế khó phản biện. Chẳng qua Yên Ly không thể làm cầu nối liên hôn vào thời điểm nhạy cảm này, nên cô mới được đem ra thế chỗ. Không phải nói suông, khi về đến nhà, ông bước xuống xe nhắc. Con nên chuẩn bị đi, lát nữa nhà chúng ta mời thống đốc ngân hàng ăn tối. Ngày mai ba sẽ gặp ba mẹ Trọng Tường hủy hôn cho con. Yên Chi đứng chết chân tại chỗ, trong lòng hoàn toàn mơ hồ. Vị thống đốc ngân hàng ấy đã có một đời vợ, vừa ly hôn cách đây không lâu. Cô vội vã chạy đuổi theo cha dượng, nhưng ông đã nhấc tay ra hiệu. Đại tá đi sau liền chặn đường cô. Ngày ấy cho cháu 30 phút chuẩn bị. Cô bất lực nhìn theo bóng lưng đầy uy quyền ấy thều thào. Ba, con sai rồi. Con xin ba cho con cơ hội sửa sai. Ông không nghe, vẫn đi thẳng vào khu văn phòng riêng biệt. Chỉ một lát, xe mẹ cũng về tới. Có lẽ là đã được thông báo, nên bà vội vã xuống xe đi về phía cô tức giận. Con đúng là biết cách tìm đường chết mà. Bà lôi cổ cô về phòng, cầm túi đánh cô rúi rủi. Con có biết hậu quả của việc đắc tội với ông ấy không hả? Ông ấy chỉ có con gái ruột là Yên Ly thôi. Còn đứa con gái nuôi như con, ông ấy chỉ cần vẫy tay là có cả đám. Con nghĩ mình hơn người hay sao mà ngu ngốc đến mức ấy? Ông ấy có thể búng tay là đè bẹp con như con gián, không thể ngóc cổ lên được, con có biết không? Mẹ đã làm tất cả vì con, tại sao con lại bướng bỉnh như vậy hả? Yên Chi dùng cả hai tay chắn những cái vụt quật vào mặt, gào lên giải thích. Mẹ, con không cố ý. Mấy hôm nay con ốm rất mệt nên mới bốc đồng như vậy. Con nghĩ Trọng Tường có trách nhiệm chịu đựng tính khí thất thường của con à? Người muốn lấy nó xếp hàng dài không hết kia kìa. Vì sao mà nó phải để ý đến một đứa như con? Bây giờ con không cưới, ông ấy sẵn sàng sắp xếp một đứa con nuôi biết nghe lời hơn con để cưới Trọng Tường. Còn con thì chuẩn bị sẵn tinh thần làm vợ hai của thống đốc đi. Cô ngồi bệt xuống sàn nhà trong trạng thái hoảng loạn bất an. Khi mẹ gọi người vào giúp cô chuẩn bị tắm rửa, thay đồ đón khách, Yên Chi lết trên sàn nhà, túm lấy chân mẹ quỳ mọp trên đất cầu xin. Mẹ ơi, đừng đối xử với con như vậy. Xin mẹ hãy xin ba cho con đi. Con sẽ đi tìm Tư lệnh xin lỗi anh ấy. Ông ấy mà đã quyết định thì con đừng có hy vọng thay đổi. Con hứa là sẽ nghe lời, nhất định sẽ trả lại anh ấy khi chị Ly giải nghệ. Con sẽ không nói với Tư lệnh mọi chuyện và cũng sẽ không yêu anh ấy. Bà Giang vẫn ra lệnh cho người phục vụ kéo Yên Chi đi. Cô vùng vẫy bật khóc thành tiếng. Con không muốn gả cho thống đốc đâu. Mẹ ơi, xin mẹ nói với ba giúp con. Con không gả thì việc con bị đuổi học hay là bà con phải ngưng điều trị là chắc chắn rồi, nên con tự nghĩ đi. Yên Chi vừa khóc vừa gào thét, vẫn bị lôi đi. Ra khỏi cửa, vừa thấy cha dượng, Yên Chi vùng thoát khỏi tay của hai người phục vụ, chạy đến van xin. Ba ơi, con sai rồi. Ngay bây giờ con sẽ đi xin lỗi Tư lệnh và cầu xin anh ấy cưới con. Ba đừng gả con làm vợ hai cho thống đốc. Ông đứng im không lay động, khuôn mặt vẫn đầy nghiêm nghị. Tư lệnh không phải là người dễ dàng thích một người, nên chỉ xinh đẹp thôi không đủ. Con sẽ bồi dưỡng đầu óc đủ tốt để đem lại lợi ích cho hai người. Con đã được duyệt danh sách sinh viên xuất sắc, tham gia diễn thuyết trong kỳ đại hội. Ba, con nhất định sẽ làm người tự hào,
Chỉ xin người cho con một cơ hội thôi. Nhất định con sẽ thành tâm xin lỗi Tư lệnh, sẽ nghe lời anh ấy, không khiến người ta nổi giận. Ánh mắt nghiêm nghị của ông cuối cùng đã thay đổi. So với sự nổi trội của Yên Ly thì Yên Chi quá mờ nhạt, nhưng lại là sự lựa chọn duy nhất mà ông có thể tin tưởng đem đến bên cạnh Trọng Tường. Hôm nay nghe nói Yên Chi tự mình đánh bật cả nghìn sinh viên xuất sắc, nộp đơn tham gia diễn thuyết trong hội nghị cấp cao sắp tới, cũng hơi bất ngờ. Ông cũng không rõ lực học của Yên Chi ra sao, nhưng việc cô thi được học bổng du học toàn phần cũng là một minh chứng khẳng định cô con gái riêng này có tố chất về đầu óc. Ba cho con 3 ngày để xin lỗi Trọng Tường. Nếu cậu ấy không chịu cưới con nữa thì con buộc phải kết hôn với thống đốc. Cảm xúc hoảng loạn trong phút chốc vỡ òa. Yên Chi gật đầu như bổ củi. Vâng, con cảm ơn ba. Bà Giang đứng nơi cửa phòng, lòng bất giác thở phào nhẹ nhõm. Có lẽ đây là lần đầu tiên ông ấy chấp nhận thương lượng. Ông còn nhìn bà nhắc. Em gọi điện cho cháu gái mình đến đi. Nhớ nhắc nhở cẩn thận trong ứng xử với thống đốc đấy. Vâng ạ. Ông nhìn Yên Chi dặn dò. Chiều mai Trọng Tường sẽ chính thức nhậm chức ở văn phòng chính phủ. Buổi tối có bữa tiệc chào mừng. Con biết phải làm gì rồi chứ? Vâng, bây giờ con sẽ đi tìm anh ấy. Ông hài lòng phất tay, ý bảo cô đi ngay lập tức. Yên Chi chạy vào bếp chuẩn bị bữa tối, còn chuyên tâm trang trí từng khay đồ ăn thật bắt mắt, khiến bác giúp việc suýt xoa. Nhìn đẹp thế này, sao Tư lệnh nỡ ăn chứ? Bác cũng thấy ngon sao ạ? Ngon lắm rồi đấy. Sao cháu không chuẩn bị nhiều một chút để ăn cùng cậu ấy? Cô còn không biết anh có chịu gặp mặt không nữa kìa. Chuẩn bị xong mọi thứ, cô nhanh chóng chạy lên tắm rửa sạch sẽ, trang điểm nhẹ nhàng rồi mới ra khỏi nhà. Vừa ra cổng thì thấy chị họ tới nơi với khuôn mặt rạng rỡ khó che giấu niềm vui. Chị họ là con gái của anh trai mẹ, ra thành phố học đại học rồi nhờ quan hệ của cha dượng cô mà vào một cơ quan nhà nước làm việc. Tham vọng của chị ấy cũng lớn, nhưng chưa tìm được người thỏa mãn tiêu chuẩn của bản thân. Em không ở nhà ăn tối à? Vi Anh mỉm cười thân thiện khoác tay Yên Chi. Nghe nói là em sắp kết hôn với Tư lệnh à? Ông ấy bao nhiêu tuổi rồi? Dù sao cũng là kết hôn, thì lấy núi vẫn tốt hơn là vũng nước tù em nhỉ? Cô thấy hơi lạ, khi có người tham vọng như Vi Anh lại không biết đến Trọng Tường. Đến khi tận tay tìm kiếm thì chẳng có bất kỳ thông tin nào về Trọng Tường cả. Nếu có thì chỉ là những bức ảnh chụp xa, không rõ là già hay trẻ. Mối quan hệ giữa Trọng Tường và Yên Ly không công khai, nên cha nuôi có thể một tay dập tắt hết để mối hôn sự của cô và Trọng Tường hoàn toàn sạch sẽ. Cô gỡ tay chị họ ra mỉm cười dịu dàng. Vâng, chị vào nhà đi, em có việc phải đi rồi. Yên Chi bắt xe đến bộ tư lệnh, xin gặp người, nhưng nhận được thông báo anh đang bận không thể gặp. Trung úy nhận hộp cơm của cô, có chút ái ngại mà lịch sự. Không biết chừng nào tư lệnh mới xong việc, nên em cứ về đi. Em chờ anh ấy được ạ? Cô chỉ có 3 ngày thôi, nên phải xin lỗi thật chân thành. Dù hôm nay đã có Vi Anh đến gặp thống đốc, nhưng cha dượng có rất nhiều cách để dạy dỗ đứa con riêng của vợ như cô. Vậy nhưng cô chờ đến gần 22 giờ, bụng đã réo ầm ĩ vì đói, cũng không thấy Trọng Tường ra về. Cuối cùng thì chỉ có Trung úy lại xuất hiện đưa cho cô hộp cơm. Tư lệnh còn nhiều việc nên nay trực hết đêm. Em cần chuyển lời gì không để anh hộ, chứ không gặp được đâu. Cô đón lấy hộp cơm mở ra kiểm tra thì đã được ăn hết sạch. Tâm trạng có chút nhẹ nhõm, nhưng không bỏ cuộc mà tới thẳng nhà anh. Người giúp được cô bây giờ chỉ có thể là mẹ chồng tương lai. Mặc kệ anh bảo cô thảo mai lươn lẹo hay thủ đoạn, việc trước mắt là cô phải đăng ký kết hôn lại được với anh đã. Trọng Tường trở về nhà khi đã nửa đêm. Trong nhà mẹ vẫn để lại một ánh điện nhỏ cho ba và anh mỗi khi trực về muộn. Qua phòng ăn uống một cốc nước lớn, vừa đi về phòng anh vừa cởi cúc áo cảnh phục. Bước chân dừng lại, bất chợt khi thấy người ngồi xổm trước cửa phòng anh, gục mặt trên tay ôm hai gối ngủ gật. Không gặp được anh ở cơ quan thì đã chạy tót đến đây phục kích rồi. Trọng Tường đến đá cô sang bên, khiến Yên Chi giật mình tỉnh giấc trong ngơ ngác. Thấy anh cô tỉnh ngủ, nhớ ra là mình đã ngồi cửa phòng anh đợi khi mẹ chồng đã giúp cô gọi anh về. Vậy mà ngồi chờ mệt quá nên ngủ quên luôn được. Tư lệnh, em có thể nói chuyện với anh một chút được không?
Trọng Tường hơi cau mày, nhìn cô không thiện. Kiến thức về hoa hồng của nó chắc chắn hơn hẳn chị. Chẳng lẽ cái điều đơn giản đó nó lại không biết ư? Con không có ý trách chị Loan đâu mẹ. Con cũng có đứa em họ chuyên nghiên cứu chăm sóc giống cây. Chiều nay con gọi nó sang khắc phục mấy cây bên cạnh được không mẹ? Không cần đâu. Tốt nhất từ nay chị đừng động đến cái gì của tôi nữa. Coi như bài học chị rút kinh nghiệm đi. Tôi ỉu xìu mặt mũi. Vâng ạ. Rõ ràng người yêu cầu tôi chăm chỉ tưới cây là mẹ chồng. Hôm nào quên không tưới là biết mặt nhau ngay. Nay hoa hồng chết lại đổ tại tôi tưới nước nhiều quá. Còn cả chị Loan kia nữa, lần nào tưới cây tôi cũng hỏi rành mạch rõ ràng cơ mà. Làm dâu nhà giàu đã khó, làm dâu nhà họ Giang lại càng khó hơn. Tôi chào hỏi mẹ chồng thêm lần nữa rồi mới đi làm. Đến công ty hỏi cái Yến chuyện của Trâm thì mới giật mình, nổi hết gai ốc. Tao nghĩ em dâu mày bị người âm trêu rồi. Mày đùa à? Thời đại nào rồi mà còn ma với quỷ? Yến vừa cán hạt hướng dương vừa trả lời tôi. Có mày không biết ý, thế giới tâm linh đến giờ khoa học vẫn chưa nghiên cứu rõ ràng. Đợt trước dưới quê, thằng người yêu cũ của tao còn nhiều chuyện kinh khủng hơn. Các cụ ngày xưa cũng dạy, có thờ có thiêng, có kiêng có lành. Thôi, mày đừng nói linh tinh nữa, tao không tin đâu. Mày hâm à? Đề phòng trước thì chết ai? Cái vòng chỉ đỏ tao cho mày hôm nọ, đừng có tháo ra nhé. Mấy hôm nữa tao dẫn mày đến nhà bà này, nghe bọn bạn tao nói xem chuẩn lắm. Hâm vừa thôi. Không nghe tao thì kệ mày, sau này đừng trách tao biết mà không nói. Cả ngày hôm đó tôi chẳng làm được việc gì, đầu óc cứ để đâu đâu ấy. Vài ngày sau, Trâm ở nhà không hát hới, khóc lóc lung tung nữa, nhưng cô ấy lại sốt ly bì, lúc nào cũng trong trạng thái nửa tỉnh nửa mê. Đến bệnh viện khám bác sĩ chỉ kết luận Trâm bị cảm cúm thông thường, ngoài ra không có bất cứ dấu hiệu nào khác. Chú già thì luôn mồm dặn dò tôi, không được tới gần Trâm quá. Tôi kể cho chú nghe cuộc nói chuyện giữa tôi và Yến, thì chú chỉ nhếch mép, chửi bọn tôi trẻ con. Điều đáng nghi ngờ nhất là thái độ của mẹ chồng tôi. Bà không cuống cuồng lên như mọi ngày, mà bình tĩnh một cách lạ lùng. Thì thoảng còn bất chợt ra ngoài, đến gần tối mới về. Ai có hỏi đến thì gắt lên. Giữa trưa nắng lại bắt chị Loan mang muối ra cổng rắc. Không thì treo đầy mấy bức tranh kỳ quái ở khắp phòng vợ chồng Trâm. Những hành động kỳ lạ của mẹ chồng tôi càng ngày càng nhiều. Đỉnh điểm hôm đó, cả nhà đang ngồi ăn cơm tối, thì bà hắng giọng tuyên bố rõ ràng. Ngày mai tôi mời thầy về lễ, 4 bố con ai nghỉ ở nhà không? Bố chồng đang nghe mẹ chồng nói thế thì đặt mạnh đôi đũa xuống bàn gắt nhẹ. Lễ nạp cái gì? Bà dỗi việc à? Linh tinh vừa thôi. Mẹ chồng cũng không chịu để yên. Ông biết gì mà nói. Tôi xem đi họ bảo đất nhà mình dạo này đang bị động. Không lễ nạp cẩn thận, mang họa vào thân đấy. Động cái gì tôi không quan tâm, nhưng tôi cấm bà làm mấy việc mê tín dị đoan trong cái nhà này. Ông nhìn con Trâm đi, trước đây nó nhanh nhẹn tháo vát như thế nào, bây giờ nó ra làm sao? Bác sĩ bảo nó chỉ bị căng thẳng stress quá thôi. Người không bình thường ở đây là bà đấy. Bao nhiêu tuổi rồi, còn vớ va vớ vẩn. Bà đàng hoàng tí cho con dâu nó học theo. Mẹ chồng không nói lại, thì đứng phát dậy đùng đùng bước lên lầu. Việc lễ nạp, tôi đã quyết định rồi. Ông có đồng ý hay không thì tôi vẫn làm. Ngày mai, 4 bố con ông cứ đi làm bình thường, để mấy mẹ con tôi ở nhà là được. Bố chồng tôi giận quá, ném mạnh cái bát xuống sàn nhà. Tôi cấm bà làm đấy. Bà mà cố tình thì đừng trách tôi. Mẹ chồng tôi coi như điếc, vẫn hiển nhiên bước tiếp. Sau bữa ăn, bà lặng lẽ gọi tôi ra ngoài nói chuyện riêng. Ngày mai con xin nghỉ đấy nhá. Tôi ấp úng chưa kịp trả lời thì bà cau có. Hay là con không coi trọng lời mẹ? Dạ không ạ, ngày mai con sẽ xin nghỉ. Bây giờ đành phải trả lời vậy chứ biết sao. Tôi mà nói không xin được nghỉ, lại om sòm cả nhà lên. Lúc này bố chồng tôi đã quát tháo một hồi rồi. Giờ đến lượt mẹ chồng tôi nữa thì tôi không chịu nổi mất. Gần 3 tháng về đây làm dâu mà tôi cứ ngỡ thời gian trôi qua cả 3 năm rồi. Dọn dẹp xong xuôi, tôi lên phòng thấy chú già đang làm việc chăm chú lắm. Bình thường, giờ này chú ta hay nằm dài ra ghế sofa, xem tivi cơ mà. Hay lại có chuyện gì gấp gáp lắm? Nhóc vừa đi đâu thế? Chú già hỏi tôi, nhưng vẫn chằm chằm nhìn vào màn hình máy tính, chứ không thèm ngẩng đầu lên. Tôi ở dưới nhà dọn dẹp, nói chuyện với chị Loan. Lần sau tiếp xúc với người ngoài ít thôi, không phải ai cũng thật thà ngô nghê như nhóc đâu. Đấy, cái lão này, câu trước câu sau đã xỏ xiên tôi luôn được. Giúp việc nhà mình gần 2 năm nay, mà chú ta vẫn coi là người ngoài. Thật không hiểu nổi, tôi buột miệng hỏi, mai chú nghỉ không? Vài giây trôi qua không có tiếng trả lời,
Tôi quê quá, định lấy điện thoại gọi tán phét với Yến, thì chú già bất ngờ ngẩng mặt lên, nhìn thẳng vào tôi. Nhóc nghĩ sao? Tôi hạn hán lời với trường hợp này. Trả lời như thế, thà đừng nói gì còn đỡ bực hơn. Coi như tôi chưa nói gì nhé. Chú già bật cười, nụ cười thoải mái chứ không nhếch mép gượng gạo như mọi ngày. Tôi không tin vào tâm linh, chuyện ma quỷ, lại càng không thế. Thì có lý do gì tôi phải ở nhà? Tôi gật gù suy nghĩ. Cũng đúng, người như chú mà tin vào mấy chuyện vớ vẩn này, thể nào cũng có ngày mặt trời mọc đằng Tây. Sáng hôm sau tôi dậy sớm, xuống nhà chuẩn bị mấy đồ đạc linh tinh của mẹ chồng. Chú già vẫn chưa biết việc tôi nghỉ. Tôi sợ nói ra không đồng ý lại cãi nhau. Thôi, cứ tiền trảm hậu tấu cho chắc ăn. Tối về có chửi, mọi việc cũng xong rồi. Bữa ăn sáng vẫn diễn ra như bình thường. Trước lúc đi làm, bố chồng còn không quên cảnh báo mẹ chồng. Bà nhớ lời tôi nói tối qua đấy, đừng giở trò sau lưng tôi. Mẹ chồng hôm nay không khó chịu gắt gỏng như hôm qua nữa, mà gật đầu đồng ý luôn. Tôi biết rồi, ông cứ đi làm đi. Tí nữa bà gọi lái xe, đưa cái Trâm về nhà mẹ nó mấy hôm, cho đầu óc thoải mái. Tôi gọi điện nói chuyện với bố nó rồi đấy. Dứt lời, bố chồng xách cặp tài liệu ra ngoài luôn. Chú già lướt qua tôi với ánh mắt cảnh cáo. Tôi cười hề hề lấy lệ, rồi cũng giả vờ giả vịt, lên phòng chuẩn bị đồ đạc đi làm. Đến gần 8 giờ, cổng nhà tôi có chiếc taxi. Cửa xe mở ra, một người phụ nữ trung niên, ăn mặc rườm rà, màu sắc quần áo sặc sỡ bước xuống. Mẹ chồng tôi thấy bóng dáng thì lao ra nhanh như gió, chắp hai tay lại cúi đầu thật sâu. Con lại cô ạ. Người phụ nữ kia khẽ gật đầu mấy cái. Mọi thứ cô dặn, đã chuẩn bị xong hết chưa? Con chuẩn bị đầy đủ rồi cô ạ. Tí nữa người ta mang đến luôn. Tốt lắm, con dẫn cô lên xem phòng con dâu của con xem thế nào. Mẹ chồng đi trước, người phụ nữ kia đi sau. Ngang qua tôi, bà ta dừng lại một lúc, quan sát kỹ càng rồi mới bước tiếp. Tôi cực kỳ khó chịu với cái nhìn đó. Cứ có cảm giác không được an toàn. Hà, mang nước lên mời cô cho mẹ nhé. Tiếng mẹ chồng làm tôi giật mình. Vâng ạ. Phòng của Trâm ở tầng 2. Hiện tại cô ấy đã hết sốt, nhưng không hiểu vì lý do gì mà chỉ quanh quẩn ở trong phòng, chứ nhất quyết không chịu ra ngoài. Bà thầy bói kia chỉnh lại cái cặp tóc trên đầu, chậm rãi đi khắp phòng Trâm. Oán khí hơi nặng, chả trách mãi không khỏi ốm. Mẹ chồng tôi nghe xong mặt tái nhợt. Con xin cô giúp nhà con với. Con cứ bình tĩnh, cô đang nghĩ cách giúp nhà con đây. Tôi bưng 2 cốc nước lên, còn chưa kịp bước vào, đã nghe họ nói chuyện tiếp. Người phụ nữ lúc nãy cũng là con dâu con à? Vâng ạ, con dâu cả nhà con đấy cô. Cô nói nghe này, người đó có mệnh xung khắc với nhà con đấy. Về lâu về dài, làm chuyện gì cũng không thành công đâu. Hơn nữa cô thấy con sắc mặt càng ngày càng kém. Thời gian tới, con ra đường nhớ cẩn thận đường xe cộ cho cô nhé. Không biết mọi người thế nào, chứ tôi nghe mà thấy kịch cỡm vô cùng. Ban đầu giấc mơ kỳ lạ kia, tôi còn nghĩ ngợi đôi chút. Chứ hôm nay bà thầy bói này đến đây, nói từ nãy đến giờ, tôi chỉ cảm thấy vô lý hoang đường thôi. Đành rằng thế giới tâm linh vẫn còn là ẩn số, chưa có ai khẳng định chắc chắn điều gì. Nhưng báo chí TV đưa tin bao nhiêu vụ lừa đảo lấy danh nghĩa thầy bói rồi. Nghĩ kỹ lại mọi chuyện, tôi càng thấy nghi ngờ. Tôi không tin mấy hạt muối rắc giữa cổng hay những bức tranh kỳ lạ trong phòng Trâm có thể làm nên điều gì. Nửa tiếng sau, lại có tiếng người xuất hiện, đưa đến nhà chồng tôi một số món đồ cúng bái, mà tôi cũng chẳng biết gọi mấy món đồ đó là gì. Tiếng chuông mõ vang lên không ngừng, xen lẫn tiếng hô hét của bà thầy bói và từng cái quỳ lạy rất thành khẩn của mẹ chồng tôi. Trâm vẫn ngồi im trên giường không nhúc nhích, hình như mọi việc trong phòng đều không liên quan đến cô ấy. Kết thúc khóa lễ, bà thầy bói ngậm một ngụm rượu to, phun ngay lên giường Trâm, đọc một thôi một hồi, toàn những câu thần chú, tôi không hiểu là tiếng nước nào. Phía ngoài này tôi và Mai cứ đứng nhìn nhau. Mẹ chồng tôi bí mật nhét vào túi xách của bà ta một cọc tiền 500.000 dày cộp. Lúc bà thầy bói chuẩn bị đi ra về thì cũng là lúc tôi sững người lại. Dưới phòng khách, bố chồng và 3 anh em nhà họ Giang đều có mặt đông đủ. Mẹ chồng tôi giật mình hoảng hốt. Ông về lúc nào thế? Mặt bố chồng tôi đỏ bừng bừng. Tôi sợ quá, không cả dám bước xuống nữa, cứ thập thò. Mấy mẹ con bà giỏi lắm, coi lời tôi nói không ra cái gì phải không? Mẹ chồng lắc lắc đầu. Ông cứ bình tĩnh đã, để tôi tiễn cô về xong sẽ vào nói chuyện cặn kẽ với ông. Bà nghĩ giờ tôi còn tin bà không? Nếu không thì ông định làm gì? Tôi nói cho ông biết nhé, tôi làm mọi việc cũng vì mấy bố con ông thôi. Bố chồng mất hết kiên nhẫn,
giọng nói khàn khàn. Bà còn già mồm à? Nhà họ Giang phát triển như hôm nay đều do sự cố gắng nỗ lực của mọi thành viên trong gia đình, chứ dựa vào mấy cái trò mê tín vớ vẩn của bà. Khéo khi công ty trở thành bãi rác công cộng rồi. Bà thầy bói đứng im nãy giờ, nghe bố chồng tôi chửi thẳng mặt thì cay cú lắm, chỉ tay về phía bố chồng tôi quát to. Này, cái người kia, ông có biết mình đang xúc phạm bề trên không? Ông còn không mau xin lỗi cô sẽ khiến nhà ông tan cửa nát nhà đấy. Bố chồng đang bực sẵn trong người, nghe nói thế lại càng điên hơn. Bà im mồm lại, nhà tôi không có chỗ để cho bà lên tiếng nhé. Vợ tôi ngớ ngẩn, nghe mấy lời bậy bạ của bà nên mới tin thôi, chứ tôi tống cổ bà ra khỏi nhà tôi ngay bây giờ đấy. Bao nhiêu việc đàng hoàng tử tế thì không làm, lại cứ thích đi khắp nơi, lừa người nọ người kia. Bà bảo bà tài giỏi, biết rõ tương lai quá khứ. Vậy bà nói tôi nghe, bao giờ bà mới bị bắt vì tội truyền bá mê tín dị đoan? Từ ngày tôi về đây đến giờ, nay mới biết bố chồng nói móc giỏi như thế. Mặt bà thầy bói hết xanh rồi lại chuyển sang đỏ, nhìn buồn cười lắm. Mẹ chồng tôi quay qua rối rít xin lỗi bà ta. Con xin lỗi cô, nhà con tính tình nóng nảy, ăn nói lung tung, cô rộng lượng bỏ qua cho ạ. Bố chồng tôi quát hơn. Bà cũng im mồm lại đi, ai bảo tôi ăn nói lung tung, tôi đấm cho vỡ mồm. Đầu hai thứ tóc mà để chúng nó lừa dễ dàng thế à? Bà xem, bà có xứng đáng dạy dỗ con dâu không? Đừng lằng nhằng với tôi, còn có lần sau, tôi cũng mời bà ra khỏi nhà này luôn đấy. Chú già đứng sau lưng bố chồng tôi từ nãy đến giờ, mới bí mật vời tay gọi tôi xuống. Cơn giận dữ của bố mẹ chồng vẫn không nguôi đi phần nào. Ông còn lôi cả điện thoại ra, định gọi cho công an. May mà Hùng đứng bên cạnh ngăn kịp. Bà thầy bói cũng kịp thời nhận ra tình hình không ổn, ba chân bốn cẳng chạy luôn ra cổng. Bố chồng tôi hừ hừ vài tiếng lạnh lùng, rồi bước thật nhanh lên phòng Trâm. Thằng Huy, lấy xe, đưa cái Trâm về nhà mẹ nó mấy hôm đi. Huy gật đầu, chậm rãi đỡ Trâm xuống nhà. Bố chồng tôi điên tiết đứng lên bàn ghế, giật hết mấy bức tranh mẹ chồng tôi treo mấy hôm trước, mặc kệ bà đang phản đối kịch liệt. Quay qua quát chị Loan ầm ầm. Cô mang toàn bộ chăn ga gối đệm phòng này, vứt hết đi cho tôi, không được để sót thứ gì. Chị Loan tự nhiên bị quát thì cuống cuồng hết lên. Vâng ạ, giờ con làm luôn đây. Ngang qua mẹ chồng, chị ấy hơi dừng lại vì bà đang lườm. Bố chồng kiên quyết muốn xử lý đến cùng. Cô còn chần chừ nữa, tôi đuổi việc cô luôn. Nhà này do tôi làm chủ, chứ không phải bà ta. Con xin lỗi ông, con không dám nữa ạ. Chú già cũng lùi lại phía sau, bí mật kéo tay tôi về phòng. Nhóc cũng ham vui quá nhỉ, đi làm không đi, ở nhà xem bói à? Tôi xua tay lắc đầu nguậy nguậy. Không phải đâu, tôi chỉ... Chú già cau mày, cốc nhẹ vào đầu tôi một cái. Học cái hay cái tốt không học, toàn đi học ba cái vớ vẩn. Chẳng hiểu phụ nữ suy nghĩ thế nào nữa. Thật ra ngay từ ban đầu, tôi đã không tin vào mấy vụ bói toán rồi. Nhưng tôi và mẹ chồng không hợp tính nhau, nên tôi chẳng dám ý kiến gì. Không ngờ hôm nay, bố chồng lại về đúng lúc. Giải quyết mọi việc đâu ra đấy, làm tôi cũng vui vui. Nhất là khoản chửi cho bà cô kia một trận không cãi lại được. Tâm linh không đồng nghĩa với việc mê tín dị đoan, để cho nhiều người lợi dụng, đi lừa lọc khắp nơi. Nhóc còn đứng ngây ra đó nhìn à? Không biết đường cảm ơn tôi đi, để nhóc đứng đấy. Lúc nữa có khi bố tôi chửi đến chiều mới xong đấy. Tôi lại cười hề hề, đi đến bàn rót cho chú già cốc nước lọc, lấy câu chuyện làm hòa. Tôi biết rồi, lần sau tôi không nói dối chú nữa đâu. Chú già cầm cốc nước trên tay tôi, nhưng vẫn trừng mắt nhìn. Còn có lần sau sao? Tôi vội vàng lắc đầu. Không, tôi đảm bảo không có lần sau đâu. Nhớ đấy, tôi nhớ mà, chú cứ yên tâm. Trong khi đó, tại nhà mẹ đẻ của Trâm, sau khi tiễn Huy về, khuôn mặt nhợt nhạt qua bao ngày ốm của Trâm đã không còn nữa. Thay vào đó là cái nhìn sắc bén, đầy toan tính. Mẹ Trâm vỗ nhẹ vào vai con gái. Sao con lại không biết chăm sóc bản thân mình thế? Ốm mấy ngày, nhìn mặt mũi hốc hác quá. Ăn đến bao giờ mới lại sức đây? Trâm cười tươi, cầm lấy tay mẹ mình. Mẹ yên tâm, con gái mẹ không sao đâu. Con đủ thông minh để biết mình phải làm gì. Gia tài nhà họ Giang, sớm hay muộn cũng về tay con thôi. Dù sao bố mẹ cũng không muốn con khổ. Nhìn con như thế này mẹ xót lắm. Làm gì có thành công nào mà không phải đánh đổi bằng mồ hôi công sức hả mẹ? Mẹ chỉ cần tin tưởng con là được. Mấy năm qua con khổ sở làm dâu nhà họ Giang, vì mục đích gì chứ? Chẳng phải đợi đến ngày nhà mình nuốt trọn nhà họ Giang sao? Mẹ Trâm nghe con gái nói thế, cuối cùng cũng phải gật đầu ủng hộ. Còn bố Trâm thì vui mừng ra mặt.
cứ cười tủm tỉm hết sức hài lòng về đứa con gái này. Cũng may, nhà mình còn có con hiểu bố, chứ như thằng Lâm bà đã phạm tội uy hiếp, bắt cóc vợ tôi rồi đấy. Tốt hơn là bà nên dành lời mà nói với các đồng nghiệp của tôi. Tư lệnh, đây là chuyện gia đình. Chúng ta có thể bình tĩnh nói chuyện, không cần phải làm lớn đến như vậy. Chuyện gia đình mà bà lại để con gái dùng dao lam cứa vào mặt vợ tôi à? Chính Yên Chi cũng giật mình khi tay Trọng Tường chạm vào vết xước nơi má trái của cô. Dù rất nhỏ nhưng đã rớm máu. Do quá sợ hãi mà cô không cảm nhận được vết xước, bây giờ mới thấy sót. Em có bằng chứng cho mình không? Bị hỏi bất ngờ, Yên Chi đứng thẳng người lấy điện thoại ra đưa cho anh xem những tin nhắn lẫn dịch vụ gửi trả lại thống đốc. Trọng Tường lấy điện thoại của cô đưa cho trung úy. Cậu giữ lấy xác minh rồi mời luôn thống đốc đến một chuyến. Sau khi lấy lời khai, nếu là vu khống thì có thể lập án. Vâng. Yên Chi cũng bị sự quyết đoán của anh làm cho đơ người. Anh còn chưa hỏi cô một lời về sự việc. Hành vi lẫn lời nói đều thể hiện anh tin cô một cách tuyệt đối. Thêm vài cảnh sát xuất hiện, mời ba mẹ con họ về trụ sở làm việc. Ban đầu không ai chú ý tới, nhưng từ lúc Trọng Tường xuất hiện đã khiến sinh viên trong trường tò mò. Đứng lại hóng chuyện. Ba mẹ con bọn họ buộc phải theo cảnh sát lên xe về đồn, lấy lời khai. Yên Chi đã chuẩn bị sẵn toàn bộ sự việc để kể cho Trọng Tường nghe. Nhưng khi lên xe, anh nói chuyện điện thoại chỉ đạo mọi chuyện mãi, đến khi xe dừng lại mới kết thúc cuộc gọi. Vào viện kiểm tra vết thương của em trước. Lúc này Yên Chi mới biết nơi mình đến là bệnh viện, chứ không phải là sở cảnh sát. Vết xước trên má thực sự rất nhỏ, máu cũng đã khô lại nên cô níu tay anh. Vết nhỏ như thế này, em có thể xử lý cũng không để lại sẹo đâu ạ. Nếu lưỡi dao lam đó có mang bệnh truyền nhiễm thì sao? Nghe anh nói, sống lưng cô gái bất giác lạnh lẽo cực độ. Sự hoảng loạn lẫn sợ hãi lại đong đầy trong đáy mắt. Vào bệnh viện của Bộ Công an, rất nhanh Yên Chi được các bác sĩ kiểm tra xử lý vết thương mà lấy mẫu kiểm tra. Trong lúc chờ kết quả, Yên Chi cuối cùng có cơ hội giải thích. Em và ông ta thực sự không có gì. Sau hội nghị, ông ấy có gửi hoa, quà tặng, nhưng em đều từ chối. Tối qua em cũng không ngờ là ông ấy lại bắt chuyện. Nhiều lần em cầu cứu anh, nhưng anh không giúp em. Bây giờ em còn đổ được cả tội cho tôi nữa à? Em không có ý đó, nhưng mà làm sao em ngăn cản được việc người ta theo đuổi em? Việc từ chối thì em đã làm rồi. Hôm qua em nói chuyện với ông ấy tự nhiên như quen thân lắm mà. Yên Chi ỉu xìu, mặt đầy ấm ức. Em không có. Không có sao còn bị người ta đánh ghen. Bức ảnh bà ta chụp cũng đúng góc đẹp đấy. Tự dưng nghe mỉa mai, Yên Chi không còn muốn biện minh nữa. Khi một người không tin bạn dù cố gắng giải thích thế nào thì cũng chỉ khiến người ta chán ghét, mất kiên nhẫn. Dù sao thì hôm nay anh cũng cứu cô, nên chẳng tính toán làm gì. Sự im lặng tưởng chừng cứ vậy mà qua đi. Nhưng người bên cạnh bất ngờ lên tiếng. Có nhớ hôm nay tôi đến gặp em để làm gì không? Mải sợ hãi, mải rối loạn, cô nhất thời quên luôn việc anh hẹn cô đi đăng ký kết hôn. Có lẽ số phận thực sự báo trước hôn nhân của hai người không thuận. Chỉ mới đăng ký thôi mà hai lần không thành. Lần đầu thì do anh, còn lần này lại do cô. Có phải là hôn nhân của hai người thực sự không nên có hay không? Cô cắn môi nhìn anh đầy tội lỗi, giọng lý nhí. Bây giờ phải làm sao đây? Sắp hết giờ hành chính rồi. Anh nhìn cô theo kiểu chán chẳng buồn nói, bộ dạng thiếu kiên nhẫn nói. Đây là tín hiệu của vũ trụ đấy. Bỏ lại câu nói lấp lửng gây hoang mang cho cô, anh đứng dậy đi gặp bác sĩ. Yên Chi thoáng sững sờ chỉ biết cười trừ. Rõ ràng biết là anh miễn cưỡng kết hôn, nhưng rồi mỗi lần nghe người ta phũ, lòng vẫn bất giác hụt hẫng chơi vơi. Luôn luôn dặn lòng đừng để ý, nhưng mà từ nhỏ cô đã luôn phải nhìn sắc mặt người khác rồi, nên tâm lý được hình thành vô cùng khó bỏ. Bác sĩ thông báo cô không sao. Hai người mới rời khỏi bệnh viện khi đã qua giờ hành chính. Lần này thực sự cô phải theo anh đến sở cảnh sát một chuyến. Cô vừa xuống xe, còn chưa kịp đứng vững, đã thấy thống đốc xuất hiện trước mặt. Họ có làm gì em không? Rồi ánh nhìn của ông ta rơi trên miếng băng trên má cô. Bàn tay còn chưa chạm vào. Họ làm em bị thương à? Yên Chi né người, hơi lùi lại, khiến bàn tay ông ta rơi trên không trung. Trọng Tường đã xuống xe, tiếng đóng cửa dầm một cái. Nhìn sang Yên Chi giọng ra lệnh. Sang đây.
Cô hơi cúi đầu chào thống đốc, rồi nghiêng người lách ra đi về phía Trọng Tường. Anh tự nhiên giang tay kéo cô ôm vào, thân mật rồi mới chào hỏi. Thống đốc, cháu biết là chú quan tâm cô ấy, nhưng chú nhìn xem, sự quan tâm ấy dẫn đến phiền toái gì. Hôm nay là ngày bọn cháu đăng ký kết hôn, nhưng vợ và con gái của chú đến phá hỏng. Suýt chút nữa, còn dám bắt cóc cô ấy đi để xử lý. Chú thử nghĩ xem, nên hòa giải bồi thường hay là để cháu lập án đây? Anh nói bình thản, nhưng ngữ điệu và sắc mặt thì không hề dễ coi, thậm chí có thể nhìn ra sự tức giận. Yên Chi đã nghĩ ông ấy sẽ dĩ hòa vi quý để Trọng Tường bỏ qua cho vợ cũ và con gái. Nhưng cậu cứ đúng theo pháp luật mà làm. Miệng nói nhưng ánh mắt ông ta vẫn dán lên mặt Yên Chi. Chưa bao giờ cô bị rơi vào tình huống này. Tự dưng lọt vào mắt xanh của một người đàn ông trung niên, rất thành công nên mang đầy kinh nghiệm trong cuộc sống. Cô vòng tay ôm hông chồng dựa dẫm anh, khiến ánh mắt vị thống đốc bỗng chốc tối thui. Trọng Tường coi như Yên Chi biết điều, lòng bàn tay lớn che nửa khuôn mặt lộ ra của cô. Trước khi vào sở thì gián tiếp đuổi người. Thống đốc, nếu chú đã không can thiệp thì có thể về được rồi. Việc ai làm người nấy chịu. Theo đúng quy trình, Yên Chi cũng vào lấy lời khai, mà cô không ngờ người thẩm vấn cô lại chính là Tư lệnh. Việc anh đích thân thẩm vấn chuyện xung đột bé xíu này khiến cả sở cảnh sát được phen khiếp vía. Trung úy Công ngồi bên cạnh, ghi chép, dùng ánh mắt hiền hòa động viên cô đừng sợ. Vì sao mấy người họ tìm em? Câu hỏi đầu tiên đưa ra mang tính chuyên môn, cùng gương mặt nghiêm nghị của Trọng Tường khiến Yên Chi tự dưng bị run. Rõ ràng cô là nạn nhân, được chồng yêu ái hỏi cung, nhưng anh có cần phải mang bộ mặt hình sự dành cho tội phạm nguy hiểm như vậy không? Yên Chi hơi bất mãn, nhưng chỉ đành trả lời. Họ nghi ngờ em có mối quan hệ mờ ám với ngài thống đốc, nên tìm cách đánh ghen dạy dỗ. Trung úy Công lén nhìn Tư lệnh sau khi đã viết xong. Người ta yên lặng, nhìn thẳng chưa hỏi thêm. Yên Chi thì như ngồi phải châm, cả người bức bối không yên. Ánh nhìn chằm chằm của anh như tảng đá đen thui, đang chuẩn bị nâng lên ném thẳng vào cô. Cuối cùng thì anh cũng chịu lật xem bản khai của đối tượng, rồi ngẩng lên mặt còn lạnh hơn. Giọng nói nghiêm nghị chẳng khác nào đe dọa. Trong bản khai của vợ cũ thống đốc thì họ có cơ sở để nghi ngờ em. Tốt hơn là em nên nói cho cụ thể. Việc em trả lại quà tặng chỉ phản ánh em không nhận quà, chứ không chứng minh được quan hệ của hai người không có gì. Yên Chi nhìn Trung úy, anh ấy hơi cụp mắt ra hiệu cô cứ bình tĩnh mà nói hết. Nhưng Yên Chi không kể mà đề nghị. Tư lệnh có thể mời thống đốc vào đối chất. Em và ông ấy chưa từng gặp lại sau sự kiện. Được, em muốn đối chất thì đừng hối hận nhé. Trung úy Công được lệnh ra ngoài mời người. Điều cô không ngờ là ngày ấy lại đi xác thực bản thân có tình cảm với cô ngay trước mặt vợ cũ. Tư lệnh, ngài đã thấy chưa? Nếu không có lửa, làm sao mà có khói? Rõ ràng vợ của ngài đi quyến rũ ông ấy. Yên Chi bỗng bật cười thành tiếng trước sự vô lý ấy. Bây giờ ai đó thích bà thì nguyên nhân là do bà quyến rũ người ta ư? Hơn nữa hai người đã ly hôn, ông ấy thích ai thì cũng thuộc phạm vi bà quản lý à? Hay là sau ly hôn, mỗi người đều phải để tang vợ cũ chồng cũ 2 năm? Nhưng ông ấy đã tặng quà cho cô trước khi ly hôn. Dù cô có trả thì cũng là chiêu bài giả vờ, để khiến ông ấy càng hứng thú hơn thôi. Trung úy Công mang vào một bó hoa, bất ngờ tặng cho bà ta. Tư lệnh gửi tặng bà. Bà ta đơ người, nhìn Trọng Tường. Ngay cả Yên Chi cũng sững sờ, còn anh thì nhướng mày. Chồng bà tặng vợ tôi, giờ tôi tặng lại cho bà đấy. Hình như bà thực sự thu hút tôi rồi đấy. Bà ta cứng họng, mặt mày gượng gạo mấp máy. Tư lệnh, tôi... Bà có nhận không? Tôi tự nguyện tặng cho bà vì thích, còn bà có quyền nhận hay không? Từ mai tôi sẽ cho người đem quà và hoa đến nhà bà tặng để bày tỏ lòng yêu thích. Tất nhiên là bà ta hiểu ý của Trọng Tường nên chỉ biết lắc đầu phản bác, nhưng cũng không cố đấm ăn xôi áp đặt tội danh cho Yên Chi nữa. Chỉ vài món quà tặng bị trả lại, không có thêm bất kỳ bằng chứng xác thực nào, nên bà bị khởi kiện tội vu khống. Vợ tôi bị bắt ép, lại còn bị thương, khiến tinh thần bị tổn thương nghiêm trọng, có thể khởi kiện tội cố ý gây thương tích và bắt cóc có chủ đích. Tôi có bằng chứng là cô ta qua lại với ông ấy. Lần này thì không phải ảnh, mà là video buổi tối qua trong tiệc mừng công của Trọng Tường. Người quay đúng là biết chọn góc. Khi quay phía sau lưng ông ta,
Góc hơi nghiêng, nhiều góc quay mặt Yên Chi hơi nghiêng, như hai người là có hành vi mờ ám. Sau ly hôn, ngày ấy có quay lại với ai thì cũng không còn thuộc phạm vi của bà nữa, nên video này không thể làm bằng chứng. Trung úy Công chậm rãi giải thích, rồi đem đoạn ghi hình tại hội trường của buổi tiệc tối qua cho bà ta xem. Đây là góc quay chính diện. Phu nhân tư lệnh không có bất kỳ hành vi không chuẩn mực nào với ngài thống đốc. Việc nói chuyện xã giao là hoàn toàn bình thường, nên với video mà bà vừa đưa ra có thể làm bằng chứng kết thêm tội cố tình hủy hoại hình ảnh của ngài thống đốc cũng như phu nhân tư lệnh. Mặt bà ta trắng bệch tái nhợt, nhìn sang chồng mình như cầu cứu. Thống đốc bất đắc dĩ thở dài nói: Tôi thích cô bé đó, nhưng người ta yêu chồng đến chết đi sống lại thì còn có chỗ nào dành cho tôi nữa. Lần sau làm gì cũng nên tìm hiểu cho kỹ vào. Người ta còn là con gái của tổng bí thư đấy, không phải người em muốn động vào là động được đâu. Trọng Tường từ đầu đến cuối mang vẻ mặt hình sự không biến động. Yên Chi chẳng dám nhìn chồng lâu, chỉ thở nhẹ nhõm sau lời khẳng định của thống đốc. Khi ngày ấy lại phun ra câu yêu chồng chết đi sống lại, Yên Chi thấy mình như bị kiến đốt mà ngứa ngáy. Ánh mắt không tự chủ lén nhìn sang Trọng Tường. Anh vẫn ngồi thẳng lưng, tay gõ nhịp trên bàn, lạnh giọng đưa yêu cầu cho Trung úy Công. Cậu lấy video có tiếng luôn cho bà ấy kiểm chứng. Yên Chi sợ lần nữa mình sẽ làm trò cười cho anh. Nội dung cuộc trò chuyện đó để anh nghe thì sẽ rất xấu hổ, vì 100% toàn là lời lẽ yêu đương của cô dành cho anh. Toàn những lời không thật lòng, nên chắc chắn sẽ bị anh nhìn ra mà càng ghét bỏ hơn. Trong khi cô đang rối rắm thì bà ta lại nhún nhường. Tư lệnh không cần nữa, tôi nhận lỗi, có thể thuận tình hòa giải không? Trọng Tường nhìn sang cô với ý hỏi. Yên Chi nhẹ gật đầu. Dù sao thì cũng chưa xảy ra điều gì lớn. Cô không muốn làm khó một người vợ mới ly hôn. Nhìn qua thì cũng đủ biết bà ấy còn yêu chồng thì mới làm loạn như vậy. Bồ thật của ông chồng không tra được ra, do ông ta bảo vệ kỹ thì mới phải tìm Yên Chi để trút giận. Bà ta công khai xin lỗi, nộp phạt và bồi thường tổn thất tinh thần cho Yên Chi. Cô định không nhận, nhưng Trọng Tường đã đưa biên bản để cho cô ký. Chỉ hành động nhỏ đã gián tiếp nhắc cô không nhân nhượng với bà ấy thêm. Sau khi được họ thả ra, Trọng Tường mới nhắc nhở cô: chủ động hòa giải đã là nhân nhượng lớn nhất rồi, đừng để người ta thấy mình dễ bắt nạt mà làm càn. Anh tin em à? Tôi không thích đầu có sừng. Yên Chi chỉ biết than thầm trong lòng, liên tục nhắc mình phải nhịn. Người ta vốn không tin, nên thêm một chuyện nữa cũng chẳng sao cả. Anh giao lại hồ sơ rồi rời đi. Các đồng nghiệp đáp lễ chào hỏi, không khỏi thở phào nhẹ nhõm. Có lẽ lần đầu họ thấy đồng nghiệp lại còn là cấp cao xử lý vụ án liên quan đến vợ bị đánh ghen. Yên Chi ngại ngùng, cúi đầu chào lần lượt từng người, lẽo đẽo chạy theo chồng. Anh lại như cái máy chạy, từng bước đi nhanh như lướt trên đất, hại cô phải chạy mới có thể đuổi kịp. Anh bất ngờ dừng lại. Yên Chi đâm sầm vào lưng chồng rồi được anh đỡ lấy. Tư lệnh, em không cố ý đâu. Cô vội vã giải thích rồi mới nhìn theo ánh mắt của anh. Trong lòng khẽ gào thét với người đang đợi họ. Để xin lỗi chuyện thất thố vừa rồi, tôi mời hai vợ chồng đi ăn. Cô đã nghĩ là Trọng Tường sẽ từ chối, ai ngờ anh lại đồng ý lời mời của thống đốc. Yên Chi làm gì có quyền từ chối, nên chỉ có thể đi theo. Họ vào một phòng riêng biệt trong nhà hàng, còn đi một lối riêng dành cho khách hàng cao cấp. Vệ sĩ đứng canh bên ngoài phòng. Trung úy Công phụ trách kiểm tra đồ ăn xong, rồi mới rời đi trả lại không gian cho ba người vốn đang im lặng. Tôi thích vợ cậu là sự thật. Ngay câu đầu tiên, thống đốc cất lời đã khiến Yên Chi muốn tàng hình biến mất luôn. Cô lén nhìn sang chồng, anh cười rất nhẹ chủ động rót rượu. Cháu nhìn ánh mắt của chú, nhìn cô ấy là biết rồi. Tôi không ngờ cô bé lại bị gả cho cậu nhanh như vậy. Tôi có vẻ là hơi chậm chân rồi. Yên Chi ngồi mà chẳng yên, tự dưng lại bị đưa vào thế khó. Bản thân cô không thể đắc tội với ngài ấy, lại càng không được để Trọng Tường phật ý hay hiểu lầm. Vậy nên giả câm giả điếc là phương án tối ưu. Cô không ra chiến trường không có nghĩa là đạn không bắn trúng. Ngay thời điểm cô ngoan ngoãn vừa ăn vào miếng cá thì Trọng Tường vác tay lên thành ghế cô ngồi, ngón tay di chuyển trên cánh tay trần của cô mà hỏi: em thử nói xem, là do tôi nhanh chân hay là chú ấy chậm? Có phải là do họ là người làm chính trị nên mặt thì bình thản, còn cứ ngầm đấu đá nhau như vậy không? Vừa thẳng thắn
lại với ý tứ sâu, khiến một người mới chập chững vào đời như cô không đoán được ý tứ của hai người đàn ông. Yên Chi che miệng, nuốt hớn trại, lao vào giật mạnh tóc tôi ra sau, đưa tay cào cấu khắp người tôi. Còn khốn nạn, tao không bỏ qua cho mày đâu. Tôi nhanh chóng né sang một bên, nhưng vẫn không kịp. Tay phải bị một vết xước dài, còn rơm rớm máu. Mày dám đánh tao này, đánh tao này. Cắn răng chịu đau, tôi tóm lấy hai bàn tay Vân Anh giữ chặt lại. Mày điên đủ chưa? Cô ta vùng vẫy chán, không được thì giơ chân đạp tôi. Tao đang điên đây. Bất lực, không còn gì để nói với kẻ điên này nữa. Tôi hất mạnh một cái. Cô ta lùi về phía sau, nhanh chân cầm cái chổi lau nhà, vụt lung tung về phía tôi. Mà hên một điều là tôi không bị trúng phát nào. Chậu nước lau sàn đổ toang ra nhà, bỏ xà phòng vương vãi khắp nơi. Ông trời có mắt, Vân Anh đuổi theo tôi trơn quá, trượt ngã thẳng cẳng. Tôi nhân cơ hội, cầm lấy cái chổi, ném văng ra ngoài, ngồi thụp xuống đất, giữ thật chặt lần nữa, mặc kệ tiếng kêu gào la thét. Tôi vẫn điềm nhiên tát cho cô ta thêm vài phát nổ đom đóm. Từ nay, chừa mặt tao ra nhá. Mày đừng tưởng ai cũng sợ mày. Tôi và cô ta cứ thế vật lộn nhau thêm lúc nữa. Kết quả cuối cùng cô ta thảm hại hơn tôi nhiều. Đầu óc rối tung rối mù, quần áo rộc sạch, nhìn chẳng giống ai làm vừa lòng tôi lắm. Nghe tiếng bước chân dồn dập, tôi mới miễn cưỡng thả cô ta ra. Đúng lúc chị Loan vừa đi chợ về, thấy cảnh tượng đó thì bất ngờ lắm. Hai cô đang làm gì vậy? Vân Anh thẹn quá, giận gắt lên. Im đi, không phải chuyện của chị. Tôi không trả lời chị Loan mà cúi xuống dọn dẹp đồ đạc xung quanh. Chị Loan phải đợi đến lúc Vân Anh đi khuất mới dám hỏi nhẹ tôi. Hai cô vừa đánh nhau à? Em bực quá chị ạ, không nhịn nổi. Lần sau cô đừng làm thế. Tí nữa bà về, thể nào cô Vân Anh cũng khoe bà đấy. Kệ cô ta. Chị Loan nhìn tôi chăm chú, như có điều muốn nói nhưng lại thôi. Tôi dọn dẹp xong xuôi, cũng lên lầu tắm rửa cho sạch sẽ. Dù sao hôm nay cũng cho cô ta một trận rồi, tôi không hối hận điều gì hết. Gần 10 giờ trưa, mẹ chồng tôi dắt tay Trâm về, mang theo túi lớn túi nhỏ. Thấy Vân Anh ngồi ở ghế khóc nức nở thì sắc mặt thay đổi luôn, giọng nói nhẹ nhàng hết mức. Con sao thế? Đi đâu mà mặt mũi sưng hết lên rồi? Tiếng nghẹn ngào của Vân Anh càng lúc càng đáng thương. Con... Trâm bỏ hết đồ đạc xuống, chạy lại ôm chặt cô ta. Cậu đừng khóc nữa. Xảy ra chuyện gì cứ nói cho mẹ và tớ nghe đi. Mẹ tớ sẽ tìm cách giải quyết cho cậu, không phải sợ đâu. Tớ không sao. Không sao mà mặt mũi lại sưng, còn chân tay thì bầm tím mảng à? Mẹ chồng nghe Trâm nói càng rối lên. Đừng khóc nữa. Ngoan, nghe bác nín đi. Ai đánh con à? Con không phải sợ. Có bác ở đây rồi, cứ nói đi. Bác không tha cho kẻ đó đâu. Đôi mắt Vân Anh ngập tràn nước mắt, ngẩng đầu lên đầy uất ức. Chị Hà, nó đâu rồi? Con làm gì nó mà nó đánh con? Con không biết, chị ấy đang lau nhà. Con chỉ có lòng tốt khuyên chị ấy vài câu thôi, mà chị ấy không nghe còn nổi giận đánh đuổi con. Mẹ chồng lúc đó như kiểu sốc lắm, đứng mãi mới thốt lên câu. Con mất dậy, Trâm lên tầng xem nó có đó không, gọi ngay xuống đây cho mẹ. Chị Loan đâu? Mẹ chồng tiếp tục gào thét. Bà gọi con ạ? Chị nói cho tôi nghe, lúc tôi và cái Trâm ra ngoài, ở nhà đã xảy ra chuyện gì? Chị Loan hơi cúi đầu xuống, không dám nhìn thẳng vào mặt mẹ chồng. Con cũng không rõ, lúc đó con đi chợ chưa về. Tôi mà phát hiện ra chị bao che cho nó, thì chị đừng trách tôi ác. Con không dám nói dối đâu bà. Ai biết được các người. Tôi từ cầu thang đi xuống, nghe mà lộn tiết. Chị ấy nói đúng đấy mẹ, chẳng bao giờ che gì cho con đâu. Mẹ chồng phồng mang trợn má lên, như muốn ăn tươi nuốt sống tôi ngay lập tức. Giỏi lắm. Chị nói thế thì tôi không còn lời nào để nói nữa. Nhà này bây giờ tôn ti trật tự bị đảo lộn lên hết rồi. Con không đánh Vân Anh, là cô ấy nhào vào đánh con trước. Con chỉ tự vệ chính đáng thôi. Mẹ chồng giơ tay tát thẳng vào mặt tôi rồi gầm gừ. Nó đánh mày trước mà nó thảm hại thế kia à? Mày nói dối cũng phải biết ngượng mồm chứ. Có đứa nào đi gây sự trước mà bị đánh như nó không? Tôi ôm má tủi thân kinh khủng. Trong mắt mẹ chồng tôi chưa bao giờ đúng cả. Con thực sự không đánh Vân Anh. Lúc nãy con đang lau nhà, cô ta kiếm chuyện chửi con trước. Con nói lại thì xông đến túm tóc con. Tôi không biết Vân Anh ngồi co khóc bao nhiêu lần rồi, mà giờ mới lên tiếng biện minh. Không phải đâu bác ơi. Nếu con đánh chị Hà trước, sao người chị Hà chẳng bị xước sát gì? Trâm vẫn làm rất tốt nhiệm vụ vỗ vai an ủi, thi thoảng còn leo nước mắt cho cô ta. Cậu yên tâm, mẹ tớ hiểu mà. Tôi liếc nhìn khinh khỉnh,
nhưng cũng chẳng hối hận. Dù hôm nay tôi có bị mẹ chồng chửi như thế nào, thì cũng vui tay giáng cho cô ta một trận cho bỏ tức rồi. Bên này mẹ chồng vẫn nhức móc tôi không ngừng nghỉ. Cái loại phụ nữ gì mà tâm địa ác độc. Bố mẹ chị ở nhà, không dạy được chị à? Tôi vô phúc mới có đứa con dâu như chị. Bình thường chửi tôi thế nào cũng xong, nhưng một khi đã động đến bố mẹ tôi, thì tôi không thể bỏ qua được. Nếu con làm sai chuyện gì, con xin mẹ chỉ chửi mình con thôi, chứ đừng lôi bố mẹ con vào. Huống chi trong chuyện này, con vẫn cảm thấy mình không sai. Mẹ chồng tôi bĩu môi xem thường. Ui giời, làm con dâu thì mất dạy, mà làm con gái thì có hiếu phết nhỉ. Tôi chẳng thèm cãi lại nữa, vì một khi người ta đã không ưa mình, thì mình có nói bao nhiêu cũng vô dụng thôi. Tôi nói trúng tim đen, nên chị hết đường chối cãi đúng không? Tôi biết ngay mà, cái bản mặt chị tốt đẹp được với ai. Sang xin lỗi cái Vân Anh ngay. Con không làm sai, con sẽ không xin lỗi cô ta đâu ạ. Nói mãi không nghe, mẹ chồng tức quá, chỉ tay thẳng mặt tôi quát to. Mày đừng để tao điên. Đôi môi đỏ mọng của Vân Anh vẽ lên một nụ cười đắc thắng. Tôi mà biết mọi chuyện ra nông nỗi này, lúc nãy đã cố đánh thêm vài quyền nữa, cho giờ cô ta hết cười luôn. Tao nói mày điếc à? Con xin lỗi, nhưng con không thể làm theo lời mẹ nói được. Dứt lời, tôi quay người bước lên lầu, mặc kệ sau lưng là những tiếng chửi rủa thô tục. Mẹ chồng tiện tay còn cầm cái điều khiển tivi ném về phía tôi. May mà tôi tránh kịp, nên không sao. Buổi trưa hôm đó, tôi cũng không thèm xuống nấu nướng cơm nước gì nữa, để mấy mẹ con họ muốn làm sao thì làm. Bữa cơm kết thúc, Vân Anh len lẻn bước lên phòng Trâm. Cậu chuẩn bị sẵn sàng chưa? Chúng mình sắp bước vào giai đoạn quan trọng nhất của kế hoạch đấy. Trâm cười vui vẻ, đưa cho Vân Anh miếng táo Mỹ. Cậu cứ yên tâm, tớ là người mong chờ ngày đó nhất mà. Hy vọng không xảy ra sai sót gì. Vân Anh cắn miếng táo thâm hiểm trả lời. Cứ làm theo lời tớ, mọi chuyện sẽ hoàn hảo. Vở kịch sáng nay tớ vất vả diễn cũng để phục vụ cho cậu đấy. Cái này thì tớ chưa hiểu lắm. Mẹ chồng tớ đã hoàn toàn tin tưởng cậu như thế rồi. Sao cậu còn vất vả đánh nhau với nó làm gì, cho tốn công tốn sức? Cậu nghe cho rõ nhé. Tớ làm thế để quan hệ của hai người họ càng gay gắt hơn. Lúc cậu ra tay thành công, mẹ chồng cậu chắc chắn sẽ lấy cái đó là cái cớ để tống cổ con ngu kia ra khỏi nhà. Giờ thì cậu đã hiểu mục đích của tớ chưa? Trâm nhìn Vân Anh đầy sùng bái vui vẻ. Thì ra là như vậy, vẫn là cậu suy nghĩ cẩn trọng nhất. Hai người đồng thanh cười đều, mưu mô họ tạo ra, không có một kẽ hở. Điện thoại Trâm rung lên, nhìn tên người gọi thoáng qua trên màn hình mà cô ta nhăn mày lại. Chuông kêu một hồi dài mới miễn cưỡng nghe máy. Alo, bọn mày đã tìm thấy nó chưa? Đầu dây bên kia thở dài thườn thượt, lý nhí đáp lời. Bọn em xin lỗi, nhưng vẫn chưa có động tĩnh gì. Tay Trâm nắm thành quyền. Chúng mày đang trêu tao à? Không phải đâu chị, mấy ngày nay bọn em cũng bôn ba tìm kiếm khắp nơi rồi. Có khi nào con mụ thầy bói nó trốn đi nơi khác không chị? Không thể nào, tao tin nó vẫn chui rúc ở xó xỉnh nào đó thôi. Giờ nó đang thiếu tiền, không đi xa được đâu. Vậy để bọn em tiếp tục tìm, có tin gì mới em báo chị luôn. Làm ăn tử tế vào, lần này còn không được nữa, tao tìm bọn khác đấy. Tao không có tiền nuôi bọn An Hại đâu. Xin chị tin tưởng bọn em nốt lần này. Trâm không trả lời mà tắt máy luôn. Vân Anh quay sang hỏi tự nhiên. Sao thế? Cậu vẫn chưa tìm ra con mụ thầy bói kia à? Ừ, nó trốn rồi. Tớ bắt buộc phải tìm ra nó mới yên tâm được. Có cần tớ giúp không? Không cần đâu. Chuyện nhỏ này cứ để tớ lo. Cậu giúp tớ nhiều lắm rồi. Tớ tin cậu làm được mà. Nhớ lấy đạo lý diệt cỏ tận gốc, thì mình mới kê cao gối ngủ ngon được. Ok, tớ nhớ chứ. Thôi, tớ về phòng đây, không mẹ chồng cậu lên lại nghi ngờ. Đóng cửa phòng Trâm lại, Vân Anh nhếch lên buông nhẹ hai từ. Con ngu. Từ sau trận đòn đó, Vân Anh gặp tôi không dám vênh váo nữa. Cùng lắm chỉ bĩu môi rồi bỏ đi chỗ khác thôi. Vậy cũng tốt, tôi đỡ phải đau đầu. Còn mẹ chồng thì trái ngược hoàn toàn. Tôi đi đâu làm gì cũng bị soi mói, hạch sách. Chị đi làm hay đi đâu mà giờ giấc lung tung thế? Tôi nói cho chị biết nhé, nhà tôi không phải là cái nhà trọ của chị đâu. Mấy mẫu thiết kế của con đang gặp một số vấn đề về màu sắc, nên con phải ở lại công ty làm thêm giờ. Chị lúc nào chẳng có lý do. Việc chị làm, tôi không có quyền xen vào đúng không? Con không có ý đó. Thôi thôi, chị đừng nói nữa. Giờ muộn rồi, ăn uống xong thì tự mình dọn dẹp bát đũa đi. Đừng gọi con Loan nữa. Mấy ngày nay nó nhiều việc lắm rồi. Từ trước đến nay, mỗi khi tôi đi làm về muộn, ăn uống xong xuôi, đều tự dọn dẹp bát đũa xong nồi,
chưa có nhờ đến chị giúp việc bao giờ đâu, mà bà nói cứ như kiểu tôi ỷ lại vào chị ý lắm không bằng. Sáng hôm sau mới 5 giờ 30 phút, chị Loan đã lên gõ cửa phòng tôi inh ỏi. Cô Hà ơi, giao tôi nhờ chút việc. Tôi mắt nhắm mắt mở bước ra, đầu vẫn còn hơi choáng vì đêm qua ngủ muộn quá. Chị gọi em à? Cô xuống nấu hộ tôi bữa sáng nhé. Tôi ra bến xe, lấy ít đồ bố tôi gửi lên. Lúc nãy tôi cũng xin bà rồi, bà bảo tôi lên gọi cô xuống. Còn dặn tôi rõ ràng, cô nấu đồ ăn cho cô Trâm thì cho nhạt thôi. Phụ nữ mang thai ăn mặn không tốt cho sức khỏe đâu. Cũng là phận dâu con trong nhà, mà lắm lúc tôi thấy mệt mỏi quá. Cũng không biết rằng bữa ăn sáng hôm nay lại là bước ngoặt lớn trong quan hệ tình cảm của tôi và chú già. Tôi xuống nhà nấu bữa sáng theo lời nhờ vả của chị Loan. Cặm cụi hơn nửa tiếng đồng hồ mới xong. Dọn sẵn đồ ăn ra bàn, lấy khẩu phần dành riêng cho Trâm. Tôi lại phải lọ mọ lên lầu, gọi từng người một. Cả bữa ăn chẳng ai nói với tôi câu gì. Họ chỉ chăm chú nhìn nhau, tính chuyện tương lai. Hơn 7 giờ tôi phóng xe đi làm. Không biết vì lý do gì, cứ thấp thỏm không yên. Đến công ty đi gặp khách hàng về là hơn gần 10 giờ. Chuông điện thoại kêu không ngừng nghỉ. Bắt máy, tôi chưa kịp trả lời, đã nghe tiếng chửi rủa xối xả của mẹ chồng. Còn khốn nạn, mày là cái loại ác độc nhất mà tao từng gặp. Giật mình tôi mới hỏi lại cho rõ ràng đầu đuôi câu chuyện. Con làm gì sai ạ? Loại cầm thú, không có tính người. Mày ghét tao thì cứ nhắm thẳng vào tao đây này. Chứ sao mày lại hại chết cháu tao? Nó có tội tình gì mà mày làm thế? Trả lại cháu cho tao. Nghe từ nãy đến giờ tôi vẫn chưa hiểu câu chuyện của mẹ chồng. Bà nói giọng khàn khàn, thi thoảng còn nghe thấy tiếng nấc, càng làm tôi nghi ngờ. Rõ ràng lúc sáng ở nhà còn bình thường cơ mà. Mẹ bình tĩnh đã, mẹ chửi con thì cũng phải cho con biết lý do chứ. Thôi, mày im đi, đừng giả vờ giả vịt với tao nữa. Tao đúng là nuôi ong tay áo. Con Trâm có hiền lành tử tế, có gây thủ chuốc án gì với mày, mà mày lại nhẫn tâm hại mẹ con nó ra nông nỗi đó. Mẹ, con Trâm bị làm sao? Con vẫn chưa hiểu. Đầu dây bên kia, mẹ chồng tôi mất hết kiềm chế, không ngừng gào lên. Con nó chết rồi, mày vừa lòng chưa? Tao ngày đêm cầu mong mày sớm bị nghiệp quật. Càng nghe mẹ chồng nói, tôi càng mông lung. Rốt cuộc, chuyện Trâm bị sẩy thai thì có liên quan gì đến mẹ chồng tôi? Bà ấy cứ chửi rủa không ngừng, như kiểu tôi là hung thủ trong vụ này không bằng. Sáng nay mày bỏ cái gì vào đồ ăn của nó? Mày không cần tao nhắc lại nữa chứ. Tao sống hơn nửa đời người rồi, vẫn không thể nào tin nổi trên đời lại có đứa chị dâu khốn nạn như mày. Con không bỏ gì vào thức ăn của Trâm cả. Mẹ và Trâm đang ở viện nào? Giờ con tới. Mày đừng vác mặt tới. Tao không muốn nhìn thấy mặt mày. Đồ quỷ sứ, không có lương tâm. Mày giết cháu tao, giết chết cháu tao rồi. Mẹ nghe con nói đã. Tao không nghe. Mày không cần lấp liếm cho sự độc ác mất hết nhân tính của mày nữa. Kết quả xét nghiệm nước tiểu, bác sĩ đã ghi rất rõ ràng. Trong đó có chứa 2 loại thuốc gây sẩy thai, tên là mifepristone và misoprostol. Nếu không phải mày bỏ vào thức ăn, thì chẳng nhẽ con dâu tao tự uống à? Mày có muốn chối cãi đến bao giờ? Trả lại cháu cho tao đi. Nó chưa được tròn 3 tháng mà. Tuy tôi không biết gì trong chuyện này, nhưng nghe mẹ chồng nói thế thì vẫn bị nổi hết cả gai ốc. Giờ con sẽ vào viện hỏi rõ tình hình. Nhỡ đâu có gì nhầm lẫn thì sao? Con thề với trời đất, con không bao giờ làm chuyện thất đức đó đâu. Hơn nữa con cũng chẳng có lý do gì để hại mẹ con Trâm cả. Tao bảo mày câm mồm cơ mà. Tốt nhất đừng để tao thấy mặt mày bây giờ, nếu không tao giết mày đấy. Không, mẹ nghe con. Tao không có gì muốn nói với mày nữa. Đợi cái Trâm tỉnh lại, tao sẽ xử lý mày sau. Mày cứ chờ đấy. Tao có chết cũng nhất quyết không bỏ qua cho mày đâu. Tắt máy tôi xin nghỉ, phóng xe vào viện luôn. Mẹ chồng không nói cho tôi biết họ ở viện nào, nhưng tôi đoán với điều kiện của Trâm, họ sẽ đến bệnh viện lớn nhất thành phố này. Gần 1 tiếng chạy xe ngoài đường, lòng tôi bức bối khó chịu vô cùng. Đang dưng đang lành bị thêm cái họa từ trên trời rơi xuống, lại còn là họa lớn nữa chứ. Suy xét kỹ càng, sống lưng tôi lạnh buốt. Mọi việc quá trùng hợp, từ chuyện chị Loan lấy cớ ra bến xe lấy hàng từ sớm, đến việc Trâm sẩy thai. Tôi không dám chắc mọi điều trong đầu tôi lúc này có chính xác không. Hết thức ăn, mới nhìn anh bằng đôi mắt long lanh đầy tình cảm, còn kèm thêm combo giọng nói ngọt ngào mùi mẫn. Tư lệnh, em muốn được gả cho anh. Có lẽ kiếp trước em đã giải cứu cả thế giới, nên kiếp này mới được làm vợ anh. Theo đuổi anh thực sự rất khó, nhưng em sẽ cố gắng nhiều hơn. Bộ dạng của cô đúng như kẻ yêu đương mất não.
trong mắt chỉ có người chồng sắp cưới này. Cô thấy Trọng Tường thoáng rùng mình, lập tức lo lắng. Không biết sau khi thống đốc đi thì sẽ bị dạy dỗ ra sao. Kệ đã, cứ giải quyết tình huống trước mắt cho tốt. Không muốn hai người họ bất hòa, gây thù chuốc oán làm khó nhau. Cô chủ động đứng dậy, tự nâng ly với thống đốc. Cháu cảm ơn chú đã yêu ái. Tháng sau vợ chồng cháu tổ chức đám cưới, mong nhận được lời chúc phúc của chú. Sau khi chạm ly, Yên Chi ngửa cổ uống sạch ly rượu. Tiểu lượng của cô vô cùng tệ, nhưng phải cho người ta thấy thành ý của mình. Hơn nữa Trọng Tường ở bên cạnh, cô hoàn toàn yên tâm về sự an toàn của mình. Đám cưới nhất định sẽ có mặt, nhưng nếu sau này tư lệnh trẻ có làm em buồn thì cứ đến tìm tôi. Nhất định tôi sẽ giúp em dạy dỗ cậu ta. Lúc này trước mặt Yên Chi xuất hiện bát súp nóng hổi. Cô ngỡ ngàng nhìn sang bên cạnh, nhẹ mỉm cười. Còn Trọng Tường lại dửng dưng như việc vừa đưa súp cho vợ không phải là anh làm. Cô nhanh chóng rời mắt, quay lại đáp lời thống đốc. Vợ chồng xô bát đũa là chuyện bình thường. Nếu phải phiền đến thống đốc thì sự nghiệp làm vợ tư lệnh của cháu chẳng phải là thất bại rồi không? Ngài thống đốc cười thành tiếng, lắc đầu với Trọng Tường. Cậu thử nhìn xem, cô bé này rất biết cách thoái thác, nhưng tôi lại chẳng thể giận được, thật là khéo léo. Yên Chi lần nữa nhìn sang chồng. Tác phong ăn uống của anh cũng cứng nhắc như người, khuôn phép cẩn trọng và dứt khoát. Trên mặt không biểu hiện nhiều cảm xúc, cười đúng lúc và đáp đúng chỗ, giữ đúng khoảng cách với thống đốc. Điều cô không ngờ là anh lại cùng thống đốc nói chuyện về tuần diễn ra sự kiện giải phóng mà cô làm việc cùng ngày ấy một tuần. Ngài thống đốc rượu vào lời ra, hào hứng nói, còn liên tục khen cô. Tôi nói cho cậu nghe, thành công lớn nhất của người đàn ông là lấy được người phụ nữ biết điều. Họ càng biết điều, sự nghiệp của đàn ông càng vượng phát. Tuổi trẻ như các cậu, thích phụ nữ tươi trẻ phóng khoáng sexy, nhưng sống đến quá nửa đời người như tôi, đúc kết ra rằng phụ nữ biết điều mới là chân ái. Nhưng để có trái tim của họ thì không hề dễ dàng, vì mẫu phụ nữ ấy đặc biệt trung tình. Nói rồi ông ấy nhìn về phía Yên Chi nhấn mạnh. Nên cậu thật có phúc đấy. Mắt nhìn người của tôi không tệ đâu. Xin hãy nhớ cho, như tôi phụ bạc vợ thì trăm đường bế tắc. Để thể hiện đúng chuẩn vợ chồng sắp cưới, Yên Chi cũng chọn món lấy sang bát cho chồng. Anh không từ chối, nhẩn nha ăn hết. Trọng Tường gật gù ăn uống bất chợt hỏi. Vậy sao chú lại ly hôn? Cháu không thấy sự biết điều trên người vợ cũ của chú. Ông tặc lưỡi. Tôi đã nói là tuổi trẻ không hiểu sự đời mà. Cứ nghĩ yêu là ghen tuông, là đòi hỏi. Nhưng rồi chẳng bao lâu, chỉ còn lại là sự mệt mỏi. Hôn nhân là bến đỗ, xua tan mệt mỏi. Còn khi là nơi sóng gió thì nên dừng đúng lúc. Trọng Tường nhấc lấy chai nước Yên Chi đang muốn mở nắp. Chỉ bằng một cái vặn nhẹ, lớp liên kết đã đứt gãy. Anh chậm rãi rót vào cốc đã bỏ hết đá ra ngoài, đem đến đặt trước mặt cô. Yên Chi tủm tỉm cười lý nhí, cảm ơn rồi uống một ngụm lớn, nhằm chèn xuống vị cồn trong người. Mỗi giai đoạn, người ta sẽ có những trải nghiệm khác nhau. Tuổi trẻ thì luôn cần những thử nghiệm phải không chú? Có những thử nghiệm sẽ khiến cậu mất trắng, nên hãy thận trọng với những gì có được mới là đòn bẩy nhảy những bước sau. Trọng Tường ăn miếng cá mà Yên Chi vừa gắp vào bát, thái độ thỏa mãn thấy rõ. Ánh mắt thoáng dịu dàng. Tôi không biết Tổng Bí Thư có 2 cô con gái. Ông ấy giấu Yên Chi kỹ quá. Yên Chi chỉ lặng lẽ ăn uống, khi được hỏi mới nói. Cô không phải là người được giấu kỹ, mà bản chất là không được coi trọng. Khi Yên Ly còn ở nhà thì hầu như cô không bao giờ có mặt trong các cuộc ngoại giao của ba mẹ. Bởi vậy thông tin cô là con riêng cũng kín đáo truyền đi trong vòng tròn quan hệ của những gia đình thân thiết. Cô ấy còn nhỏ nên có lẽ là gia đình bao bọc hơn. Thái độ Yên Chi như là không quan tâm, nhưng những lời anh nói đều lọt vào tai. Sự bao bọc mà anh nói, có nằm mơ cô cũng không muốn nhận. Rồi cuối cùng, bữa ăn không giống ai ấy cũng kết thúc. Yên Chi chỉ uống 2 cốc rượu thôi mà đầu óc đã lâng lâng không tỉnh táo. Trọng Tường thanh toán xong, thấy cô vẫn ngồi im thì cúi người hỏi. Chưa ăn no à? Em hơi chóng mặt, anh đỡ em đi. Anh nhìn cô như kiểu lại bày trò gì, nhưng vì thống đốc vẫn còn trong phòng nên thay vì đỡ thì anh ôm cô bế lên. Xin lỗi chú, vợ cháu say rồi, cô ấy uống rượu rất kém. Không sao. Yên Chi hai má hơi hơi đỏ mơ màng, vòng tay ôm cổ anh, mặt áp sát vào lớp cảnh phục mát lạnh, thật dễ chịu.
Được anh bế, cô nhớ đến chú ấy. Vòng tay rắn chắc ôm cô vững vàng. Từng bước đi dứt khoát, mạnh mẽ. Nằm trong vòng tay ấy, cô cảm nhận được bình yên, được bảo vệ trước mọi bão giông. Chú! Bước chân của Trọng Tường đột ngột dừng lại, rũ mắt nhìn xuống người trong lòng. Mắt cô nhắm nghiền, nhưng miệng lại thì thầm thật khẽ, lặp lại duy nhất một từ chú. Ánh mắt phức tạp ngẩng lên nhìn về phía thống đốc đi trước. Đến chỗ gần xe Trọng Tường, ông ấy dừng lại. Cậu đưa vợ về cho cô ấy nghỉ ngơi đi. Có lẽ hôm nay bị dọa sợ rồi, nên sắc mặt hơi nhợt nhạt đấy. Cảm ơn chú, cháu sẽ chăm sóc cô ấy. Vậy tôi về đây, hẹn gặp lại sau. Trung úy Công đứng mở cửa xe chờ đợi. Trọng Tường ôm Yên Chi vào trong xe, muốn để cô ngồi xuống ghế. Nhưng Yên Chi vẫn ôm cứng lấy cổ anh không buông. Chú, cháu sợ, đừng bỏ rơi cháu. Lần này anh nghe rõ mồn một từng lời mà cô nói. Đáy mắt sâu thẳm, mang theo sự tức giận lẫn bực bội khó che giấu. Mà dứt khoát gỡ cô ra, đặt sang ghế bên cạnh. Tư lệnh, cô ấy uống nhiều vậy sao? Trung úy Công khởi động xe, thuận miệng hỏi thăm. Khi nhìn qua gương chiếu hậu, thấy sắc mặt của tư lệnh tối thui, thì không dám hỏi thêm một lời, chỉ lặng lẽ lái xe đi. Bà Lan thoáng thấy cổng ngõ báo người về, liền đứng dậy ra ngó. Vì quá bất ngờ mà bà phải dụi mắt vài lần để xác định xem có đúng là Trọng Tường vác trên vai một cô gái hay không. Khi con trai đến gần, bà nhận ra Yên Chi thì trách cứ. Sao con lại vác con bé như vậy hả? Nhẹ nhàng bế ẵm không được sao? Yên Chi bị vác trên vai, đầu óc bị dốc ngược vô cùng khó chịu, nên há miệng rên rỉ, nhưng mắt thì vẫn nhắm nghiền. Mẹ mà nói nữa, con sẽ ném người xuống bây giờ đấy. Bà chạy ra sau ngó con dâu và hỏi. Con bé say rượu à? Mới ốm dậy sao con lại để cho nó uống rượu chứ? Trọng Tường không đáp, cứ thế mang cô lên lầu, đến thẳng phòng ngủ dành cho khách, thì ném cô xuống giường. Yên Chi bị ném, ruột gan cuộn lên, mơ màng chạy ào xuống, lao vào nhà vệ sinh nôn sạch sẽ đồ ăn có trong dạ dày. Nôn ra rồi vẫn thấy đầu óc choáng váng. Cô vốc nước rửa mặt xong lảo đảo đi vào phòng, mắt chạm đến khuôn mặt lạnh tanh của chồng, thì theo quán tính cúi gập người xuống. Tư lệnh, xin lỗi anh, em không uống được rượu nên làm phiền anh rồi. Nói rồi cô lại ngã thẳng vào lòng anh, ngực đang cứng như đá, khiến mũi cô muốn bẹp rúm. Anh đứng im bất động, mặc kệ cô lóng ngóng đứng lên. Bà Lan đem lên trà giải rượu, thấy Yên Chi trượt từ trên người Trọng Tường xuống sàn, thì mắng con trai. Mau bế con bé lên giường đi, có gì đợi mai con bé tỉnh rồi nói. Mẹ ơi, con không sao. Cô cười hì hì, mặt mũi tiều tụy, lóp ngóp bò về giường. Bà Lan đặt trà xuống đỡ Yên Chi lên giường, lo lắng nói. Sao con lại lạnh thế? Bà đỡ cho Yên Chi uống hết cốc nước, rồi đặt cô nằm xuống nhét vào chăn. Lạnh dễ cảm lạnh lắm đấy, đợi mẹ lấy dầu xoa cho. Thấy con trai ra đến cửa phòng không để tâm gì, bà gắt. Con mau xuống lấy lọ dầu lên đây, để mẹ xoa ấm tay chân cho con bé, không lại cảm lạnh bây giờ. Yên Chi nắm lấy bàn tay ấm của mẹ chồng áp lên mặt. Mẹ ơi, con cũng là con của mẹ mà, sao mẹ lại không yêu con? Lòng bàn tay bà bị nước mắt của cô làm ướt. Tay còn lại bà đặt trên người cô nhẹ nhẹ vỗ. Trọng Tường mang dầu lên, lại bị mẹ sai đi lấy khăn ấm. Yên Chi nắm chặt tay bà, anh lại là người xoa dầu vào lòng bàn chân cho cô, lau mặt mũi. Ai làm gì mà khóc? Bà Lan đá con trai mắng. Con không biết vợ buồn hay sao? Mau lấy cho mẹ bộ đồ ngủ trong tủ đây, để mẹ thay cho con bé. Con về tắm rửa đi, rồi sang đây ngủ cùng trông coi vợ. Mẹ, con còn rất nhiều việc phải làm kia kìa. Cả chiều nay con đã phải gác hết mọi việc bên cạnh cô ấy rồi. Đăng ký kết hôn của hai đứa đâu? Con nhập khẩu cho con bé sang nhà mình chưa? Hôm nay có chút trục trặc chưa đăng ký được. Sáng mai con sẽ đưa cô ấy về, rồi tiện đăng ký luôn. Bà Lan quắc mắt nhìn con trai oán trách. Lại là con làm lỡ việc đăng ký phải không? Bận rộn thì cũng không dành được 30 phút hay sao? Trọng Tường mở tủ đồ ra ngoảnh mặt nhìn mẹ. Cô ấy thường xuyên ở đây hay sao mà có tủ đồ vậy? Lúc ba bị điều tra, con cũng ở cơ quan 24/7, nên mẹ rủ con bé qua nhà cho đỡ buồn. Với tay lấy bộ đồ ở nhà đem đến, anh uể oải xoay cổ mỏi nhừ. Mẹ thay đồ cho cô ấy rồi cũng đi nghỉ đi, thỉnh thoảng con sẽ ngó sang để ý. Thôi được rồi, con mau tắm rửa, làm gì thì làm rồi ngủ đi không muộn.
Sáng mai mà không đăng ký được nữa thì liệu hồn đấy. Trọng Tường liếc nhìn qua Yên Chi một cái rồi rời khỏi phòng đầy khó chịu. Thay đồ xong, anh sang phòng tập rồi chạy vài vòng quanh sân, mới xua đi hết mọi bức bối vô hình trong người. Buổi sáng thức giấc, Yên Chi còn đang ngáp ngắn ngáp dài, chưa tỉnh hẳn, đến khi tay vung vẩy chạm vào người nằm bên cạnh, liền bật dậy. Việc đầu tiên là nhìn người, thấy quần áo đã thay thì lộ rõ sự hoảng loạn. Người bên cạnh vẫn ngủ, cô lén nhìn sang rồi di chuyển thật chậm xuống khỏi giường. Cô không nhớ sau bữa ăn ra sao nữa, cũng không biết có xảy ra chuyện gì không. Tại sao Trọng Tường lại ngủ cùng giường với cô mà không về phòng anh ngủ chứ? Vào phòng tắm, cô kiểm tra khắp người, thấy vẫn nhẵn nhụi, không có dấu vết ám muội, mới thở phào nhẹ nhõm mà vệ sinh cá nhân. Khi trở ra người đã trống trơn, như việc anh vừa nằm đó là do cô tự tưởng tượng ra. Để chắc chắn không bị hoang tưởng, cô chạy đến giường sờ lên chỗ anh vừa nằm. Rõ ràng vẫn còn ấm, nên chắc chắn cô không hoang tưởng rồi. Thay quần áo xuống phòng ăn, cô xà đến chỗ mẹ chồng. Mẹ, có phải là đêm qua con làm phiền mẹ không? Bà Lan sờ tay chân Yên Chi đã ấm trở lại mới mắng. Con làm gì mà để uống say rồi chân tay lạnh toát như phụ nữ sau sinh vậy? Còn trẻ nhưng mà không được coi thường sức khỏe nghe chưa? Nghe bà nói, cô giật mình không ít. Cô mới sẩy thai chưa lâu, lại 2 ngày liền uống rượu. Nếu là trước kia uống ít như vậy thì cũng không đến nỗi say không biết gì. Nhưng sau khi mất đứa bé, cô mới yếu như vậy. Con sao thế? Mau ăn sáng rồi đi đăng ký kết hôn. Lần này mà không thành công nữa là mẹ đánh cả hai đấy nhá. Anh ấy có đồng ý không mẹ? Con thì sao? Tất nhiên là phải đăng ký rồi ạ. Dù vũ trụ gửi tín hiệu bất bình thì con cũng không từ bỏ việc kết hôn với anh ấy. Trọng Tường vừa vặn bước vào nhà, trên người chỉ mặc chiếc quần thể thao, cơ thể để trần, mồ hôi nhễ nhại. Yên Chi che miệng cười trừ khi biết anh đã nghe thấy. Mắt cô rót xuống cơ bụng lộ rõ của anh, lẩm nhẩm đếm. Anh không nói gì mà đi thẳng lên lầu. Cô vẫn còn nhìn theo bóng lưng vạm vỡ, màu mật ong bóng mượt ấy. Mẹ à, có phải là anh ấy rất chăm tập thể dục không? Nó không tập, sao có sức khỏe mà làm việc chứ? Con yên tâm đi, người của quốc gia nên mảng nào cũng tốt. Yên Chi sau vai cười hì hì, hạ thấp giọng. Mẹ ơi, sao đêm qua anh ấy lại ngủ phòng khách với con? Chắc là nó không yên tâm, con uống say nên là ngủ cùng để chăm đấy. Anh ấy mà tốt thế ạ? Bà Lan ký vào trán con dâu, không tiết lộ thêm. Đêm qua bà bắt ép Trọng Tường hứa, xong việc là phải qua ngủ cùng với Yên Chi để trông nom. Khi Trọng Tường xuống phòng ăn, Yên Chi chớp mắt vài lần vẫn thấy lạ mắt. Anh không mặc cảnh phục mà chỉ đơn giản quần âu áo sơ mi, trông cực kỳ lạ lẫm. So với bộ cảnh phục cứng ngắc khiến anh trở nên nghiêm nghị, thì mặc đồ bình thường dễ gần hơn nhiều. Dù khuôn mặt vẫn chẳng thay đổi, dù anh mặc gì, cô cũng phải thầm công nhận, trang phục nào anh cũng có thể mặc đẹp. Anh mặc đồ dân sự càng giống với chú ấy, rất rất giống. Bà Lan nhìn bộ dạng mất hồn của con dâu thì khẽ hít vào tay hỏi. Có phải là con trai mẹ rất đẹp không? Vâng, còn đẹp hơn cả minh tinh hạng A nữa. Cô chỉ dám nói thật nhỏ để anh không nghe thấy. Trọng Tường ăn sáng rất nhanh đã đứng dậy, đem theo cốc cà phê ra phòng khách nhận điện thoại. Yên Chi cùng với bác giúp việc dọn bàn ăn xong thì anh cũng xong việc. Mẹ, bọn con đi đây. Ừ, dù trời có sập thì cũng phải đăng ký cho xong nghe chưa? Yên Chi khúc khích cười gật đầu chào mẹ chồng, rồi mới lon ton chạy theo sau. Anh chẳng chịu để ý đi chậm gì cả. Mỗi bước chân cứ như đi sàn cắt cuốc vậy, vừa dài vừa nhanh. Tư lệnh. Anh dừng bước quay lại, thấy cô đi như chạy thì khẽ nhíu mày. Chân ngắn vậy à? Yên Chi mím môi liếc xéo anh, rồi vượt qua đi trước. Vẫn là bước chân như chạy, nhưng lần này là cô đi trước. Cô chào cảnh vệ ngoài cửa xong thì chạy vèo ra xe, chào trung úy, rồi chui tọt vào xe. Trung úy Công nhìn người như ma đuổi, vừa ngồi vào, đã thở rồi. Nhìn người phía sau thong dong đi nhàn nhã đầy khó hiểu, nhưng cũng chẳng dám hỏi thăm. Người ra ngồi lên ghế phụ, khiến anh càng ngạc nhiên. Lén nhìn qua gương chiếu hậu, anh nhận ra Yên Chi cũng chẳng khác gì mình. Chẳng ai dám thắc mắc, chỉ giữ lại sự tò mò trong lòng. Khi đến ủy ban, vừa xuống xe cô bất ngờ thấy mẹ xuất hiện. Bà lúc nào ra ngoài cũng trang bị cho mình, đúng chuẩn phu nhân cao quý. Bà tiến đến đáp lời chào của Trọng Tường rồi nhiệt tình.
Nghe nói là con rất bận nên cô đã nhờ người đưa phôi rồi. Con ký tên rồi cứ về làm việc đi. Thủ tục còn lại để cô và Chi hoàn thành cho. Bàn tay của Yên Chi nắm chặt, không biết mẹ lấy ở đâu ra thông tin nay họ đăng ký kết hôn. Trọng Tường nhận lấy tờ đăng ký, chưa điền tên tuổi gì. Trâm gật đầu, đưa bàn tay thon gọn, sơn móng đỏ chói, bưng cốc nước còn lại lên, giọng điệu giả lả. Em đừng khách sáo với chị như vậy, chị ngại lắm. Toàn người một nhà với nhau, chị đi công tác, có mua quà cho em và chị Hà đấy. Tí nữa lên phòng chị đưa cho nhé. Mẹ chồng cười cười, có vẻ như bà ấy hết sức vừa lòng với thái độ của Trâm. Còn đi công tác, ký được hợp đồng đã vất vả lắm rồi, còn mua cả cáp làm gì cho tốn công, lại còn tốn kém ra. Dạ không ạ, con tiện đưa khách hàng đi mua sắm, nên mua thêm cho em Mai vài món đồ bình thường thôi. Con thấy em cũng hơi ít quần áo, dù sao con dâu của mẹ cũng không được làm mất mặt nhà họ Giang chứ. Chỉ có con là hiểu mẹ thôi, nhà họ Giang có đứa con dâu như con, cũng gọi là may mắn. Thôi, Trâm đã nói vậy rồi, tí nữa Mai lên phòng chị ấy lấy đồ nhé. Nhớ lời mẹ dặn đấy, mặc gì làm gì cũng phải cân nhắc kỹ càng, đừng để mất mặt mẹ. Mấy cái bộ quần áo màu sắc sặc sỡ, còn cũng đừng mặc nữa, bảo chị Trâm chỉ cho mấy cách phối đồ. Tôi thấy Mai đứng im chịu trận. Người ngoài nhìn vào khéo họ tưởng Mai chỉ là giúp việc thôi, chứ làm gì có giống con dâu của một gia đình giàu có. Trong mắt mẹ chồng, chắc chỉ có mình Trâm mới đủ khí chất và thần thái làm con dâu của bà. Còn tôi và Mai đều là dạng con gái tầm thường, bất cứ lúc nào cũng có thể làm mất mặt nhà họ Giang. Vào trong bếp, tôi để ý thấy mắt Mai rưng rưng, khuôn mặt không còn chút khí sắc nào. Em ốm à? Em không sao, chỉ bị cảm qua loa thôi, chị đừng lo. Bị cảm thì lên phòng nghỉ ngơi đi, việc dưới đây để chị làm cho. Không được đâu, tí nữa còn phải chuẩn bị cơm tối, lách cách nhiều món lắm, em sợ chị chưa quen. Tôi rót cho Mai cốc nước lọc, rồi tự tin vỗ nhẹ vào ngực mình. Gì chứ mấy việc này chị lo được, còn có chị Loan giúp đỡ nữa cơ mà. Vậy em lên đó, có gì chị không biết thì cứ gọi em xuống nhé. Đừng làm bừa, không mẹ chửi đấy. Ok, chị biết mà, em cứ nghỉ ngơi đi. Dứt lời, tôi đẩy Mai ra khỏi phòng bếp, còn bản thân thì tự giác đi nhặt rau rửa thịt. Chị Loan cũng xúm vào làm cùng tôi. Đến khoảng 6 giờ tối, mọi người về đông đủ, tôi dọn hết đồ ăn ra bàn. Mẹ chồng không thấy Mai đâu mới hỏi chị Loan. Cái Mai đi đâu rồi? Sao giờ còn chưa thấy mặt mũi đâu? Chị Loan len lén nhìn tôi, mẹ chồng hắng giọng lạnh lùng. Có gì thì chị nói nhanh đi. Cô Mai bị cảm, đang nằm trên phòng, để tí nữa tôi lên gọi cô ấy xuống ăn cơm. Chị lên gọi luôn đi, còn đợi đến bao giờ nữa? Mai lật đật bước xuống, đứng trước mặt mẹ chồng. Con xin lỗi mẹ. Còn chưa nói hết câu, mẹ chồng đã chen ngang. Con bị ốm à? Có cần gọi bác sĩ đến không? Dạ không cần đâu, con chỉ bị cảm nhẹ thôi. Trâm từ trong bếp đi ra cũng nhẹ giọng hỏi thăm. Hay em cứ nghe lời mẹ, để bác sĩ đến khám xem sao, chứ sức khỏe bản thân không coi nhẹ được đâu. Em không sao thật mà chị. Tí nữa uống liều thuốc cảm là đỡ ngay thôi. Dứt lời, cũng là lúc cả nhà tập trung đông đủ, cùng ngồi xuống bàn ăn. Nhưng hôm nay chú già đi tiếp khách, nên cái ghế ngay cạnh tôi phải để trống. Mẹ chồng bắt đầu khen ngợi chiến tích của Trâm, gắp vào bát cô ấy con tôm to nhất. Ăn nhiều lên con, đi công tác có 1 tuần mà nhìn người gầy hẳn đi. Tâm cười sán lạn. Con vẫn 48 cân mà mẹ. Mẹ nhìn con hốc hác lắm. Có phải công việc căng thẳng quá không? Dạ không, hôm đầu tiên con vào, tuy gặp chút rắc rối, nhưng cuối cùng cũng giải quyết xong. Hợp đồng đã có đầy đủ chữ ký của cả hai bên. Đơn hàng con cũng gửi email cho anh Huy rồi. Chỉ 2-3 hôm nữa là họ chuyển khoản tiền cọc cho mình thôi. Con làm tốt lắm. Giờ mẹ đã hiểu lý do vì sao bố lại tin tưởng giao những công việc quan trọng cho con. Bố chồng ký được hợp đồng lớn thì vui ra mặt. Thôi, cả nhà ăn cơm đi. Chuyện công việc để sau hãy nói. Thực lực của cái Trâm như thế nào, mọi người cũng rõ cả rồi. Tôi ngồi im, nghe không dám lên tiếng, thầm đánh giá về con người Trâm. Đúng kiểu phụ nữ hiện đại, gia đình giàu có, bản thân tài giỏi chẳng kém gì đàn ông. Hình như tất cả ưu điểm của phụ nữ đều tụ tập trên người cô ấy. Kết thúc bữa ăn, mọi người ai về phòng nấy, chỉ còn mỗi Mai và mẹ chồng ngồi lại nói chuyện. Tôi nằm trằn trọc trên giường, định lôi điện thoại ra chơi game, thì phát hiện để quên dưới bếp. Mở cửa bước xuống cầu thang, tôi không có ý nghe trộm, nhưng mẹ chồng nói to quá, hình như bà đang rất tức giận. Còn bên kia, Mai chỉ cúi đầu rất sâu, không có phản ứng gì. Con và thằng Hùng có chuyện gì giấu mẹ không? Dạ không, bọn con không có chuyện gì đâu.
Thế hai đứa bao giờ đi thụ tinh lần tiếp theo? Con không biết, anh Hùng vẫn chưa quyết định ạ. Con là vợ nó, lại không làm tròn trách nhiệm sinh nở khó khăn, đi thụ tinh 2 lần rồi, vẫn không có kết quả. Còn không biết khuyên nhủ chồng à? Mẹ nói với con bao nhiêu lần rồi, nhà họ Giang cần phải có người nối dõi tông đường. Vợ chồng thằng Huy mải làm mải ăn thì mẹ không nói, nhưng còn con, sao cứ để mẹ phải đau đầu thế? Con xin lỗi mẹ. Mẹ không cần con phải xin lỗi. Con nên nhớ gia đình mình họ gì và con là ai. Lần này con sẽ cố gắng ạ. Mẹ không còn gì để nói với con nữa. Các con tự biết đường mà tính toán với nhau. Đừng ép mẹ phải làm những chuyện trái với lương tâm. Sau này nghĩ lại, ai cũng oán hận nhau. Vâng ạ. Cánh cổng cạch một tiếng, đèn xe chiếu thẳng vào nhà. Tôi nhìn ra thấy chú già vừa đi làm về. Vẫn phong thái lạnh lùng có chút bất cần như mọi ngày. Nhớ về trận say xỉn tối qua, mặt tôi bất giác nóng lên, chạy tọt vào trong phòng, không dám cả xuống lấy điện thoại nữa. 10 phút sau, đến lượt cánh cửa phòng tôi bị đẩy ra dứt khoát. Tôi trốn tránh ánh nhìn dò xét của chú già, giả vờ giả vịt nhắm chặt mắt lại. Chưa tỉnh à? Tôi vẫn cố chấp không trả lời, thì nghe thấy tiếng nói đều đều. Đây có phải là điện thoại của nhóc không? Không muốn nhận à? Đi đến gần cửa sổ, chú già còn cố tình nói to hơn. Không cần thì vứt đi, chứ để làm gì cho chặt phòng. Lúc này tôi có muốn giả vờ thêm nữa cũng không được. Ngồi bật dậy, mắt tròn xoe, nhìn chằm chằm vào tay ông chú. Điện thoại của tôi đấy, chú đừng vứt đi. Sao nãy giờ nhóc không nói gì? Tôi còn tưởng nhóc ngủ rồi cơ. Thì tại tôi sợ chú. Ông chú nhếch mép lên cười khó hiểu. Tôi có ăn thịt nhóc đâu mà phải sợ. Tối qua ai to mồm muốn làm đại ca bang phái chống lại mẹ chồng cơ mà. Nay lá gan ấy trốn đi đâu mất rồi. Tôi ngại quá, quay mặt đi hướng khác, không dám nói nhiều. Chú trả điện thoại cho tôi trước đi. Này! Ông chú chìa cái điện thoại ra trước mặt tôi, giọng điệu bình thản. Của nhóc đây. Tôi cúi đầu lý nhí. Cảm ơn chú. Có mỗi thế thôi à? Chuyện tối qua có muốn giải thích gì với tôi không? Tôi xin lỗi. Nụ cười nửa miệng càng lúc càng nở rộ trên khuôn mặt chuẩn chỉnh của ai kia, làm tôi lúng túng, không biết phải nói thế nào cho hợp lý, chỉ dám lắp ba lắp bắp vài câu. Tại bạn tôi có chuyện buồn nên chúng tôi mới rủ nhau đi giải tỏa stress thôi. Giải tỏa đến nỗi quên cả đường về nhà thì tôi thấy nhóc cũng đỉnh thật. Nói hết câu, chú già chẳng đợi tôi trả lời mà bước vào phòng tắm luôn. Tôi trầm ngâm nhìn theo rồi thở dài. Đang quen lối sống tự do, tự tại, đùng một cái vướng vào hôn nhân. Thực lòng tôi vẫn còn bỡ ngỡ lắm. Sinh ra ở vạch đích, tiền bạc tôi không phải lo, nhưng vấn đề tình cảm, chính bản thân tôi nhiều lúc cũng không tự mình quyết định được đâu. Một lúc sau đang nghĩ ngợi vẩn vơ thì thấy chú già khoác cái áo choàng tắm đi ra, tóc trên đầu vẫn còn ướt nhẹp. Tôi biết mẹ khó tính, nhưng không phải hạng người đen trắng lẫn lộn. Nhóc muốn yên ổn, phải qua 2 năm này thì nhất định phải học được chữ nhịn. Tôi có thể bênh nhóc, không chấp dăm ba chuyện điên khùng nhóc làm, nhưng thân phận của nhóc bây giờ vẫn là con dâu nhà họ Giang. Tự dưng nghe lão nói, tôi lại thấy tủi thân. Danh phận con dâu trưởng đâu phải là ước muốn của tôi, mà hở tí lại lôi ra nói này nói nọ. Gả vào gia đình truyền thống lắm khuôn phép, nhiều quy tắc, tôi đã bức bối lắm rồi. Cả ngày nghe mẹ chồng dạy dỗ, đến tối muốn ngủ ngon một giấc cũng không yên. Càng nghĩ tôi càng uất ức. Cuối cùng không chịu được mới cau có gắt nhẹ. Chú không cần nhắc, tôi vẫn nhớ mình là dâu trưởng nhà họ Giang. Làm gì ăn gì cũng phải suy nghĩ trước sau. Nhà chú bể thế, tôi không có quyền lên tiếng được. Từ mai tôi sẽ im, sẽ nhịn cho chú vừa lòng. Chú già nghe tôi ăn nói nhăng cuội thì có vẻ bất ngờ lắm, nhưng tôi mặc kệ. Ai bảo chọc tôi trước làm gì? Tính tôi trước giờ vẫn vậy. Việc gì khiến tôi uất ức là tôi phải cố gắng cãi lại vài câu cho đỡ nội thương trong người. Còn về phía ông chú kia, chỉ nhìn tôi chằm chằm để tôi tuôn ra hết mấy lời khó chịu trong lòng, rồi mới nhẹ nhàng đáp lại. Tôi không có ý đó. Vậy ý của chú muốn tôi làm gì? Nhóc không cần làm gì cả. Trước khi lấy tôi, nhóc sống thế nào thì bây giờ cứ sống như vậy. Nhưng trước mặt mọi người trong gia đình, nhóc phải cẩn thận hơn. Tôi bảo nhóc học chữ nhịn, không phải để chịu thiệt thòi, mà muốn nhóc hiểu rõ nhà tôi không đơn giản như trong tưởng tượng của nhóc đâu. Lời hứa trả tự do cho nhóc 2 năm sau, tôi nhất định sẽ thực hiện, chỉ cần nhóc đừng cản trở mục đích cuối cùng của tôi là được. Từng câu từng chữ của chú già tôi nghe không sót tí nào. Không biết tại sao hôm nay tôi lại nói với tôi nhiều như vậy. Ban đầu tôi cứ tưởng hắn bắt tôi học chữ nhịn để phục vụ mẹ chồng, nên tôi mới có phản ứng gay gắt như vậy. Còn bây giờ thì tôi cũng ngầm hiểu ra mục đích sâu xa trong lời nói của hắn là gì.
Bố tôi vẫn hay gọi điện, dặn dò rất kỹ. Chú già không phải dạng người tầm thường dễ qua mặt đâu. Hơn nữa tham vọng của hắn cũng không nhỏ. Gây thù chuốc oán với ai, chứ tuyệt đối không được làm hắn mất tin tưởng. Công ty nhà tôi trong tương lai vẫn còn phải hợp tác chặt chẽ với nhà họ Giang. Nhận thấy mình cư xử hơi quá, tôi mới hắng giọng vài cái, tìm cách giải quyết căng thẳng giữa hai người. Chú cho tôi xin lỗi, tại hôm nay nắng quá, tôi mới dở trứng thôi. Giờ cũng muộn rồi, chú sấy tóc còn đi ngủ. Ừ. Tiếng máy sấy vang lên o o. Tôi nhắm mắt lại định thần. Cả ngày nay cũng thấm mệt rồi. Bao nhiêu chuyện dồn dập xảy ra khiến tôi không kịp đỡ. Rồi tôi thiếp đi lúc nào không hay. Chỉ biết trong giấc mơ tôi thấy một người đàn bà, khuôn mặt bà ta dữ tợn, cứ chỉ tay vào thẳng mặt tôi, quát lớn rồi đuổi tôi cút. Tiếp theo có một đứa bé trai khoảng 6-7 tuổi từ đâu chạy đến ôm chặt lấy chân tôi khóc lóc. Cô chạy đi, chạy nhanh lên. Tôi cúi đầu xuống định lau nước mắt cho nó, nhưng không sao lau hết được. Toàn thân nó run rẩy nhưng vẫn không ngừng giục tôi chạy đi. Mắt tôi muốn mở ra thoát khỏi ám ảnh kinh hoàng, có điều càng mở càng rơi vào mộng mị. Người đàn bà kia đầu tóc rũ rượi tiến đến phía tôi, nghiến răng ken két, còn muốn vươn tay bóp lấy cổ tôi. Tôi theo phản xạ lùi về phía sau. Đứa bé cũng hoảng hốt theo tôi. Nó đứng phát dậy, chạy ngược về phía người đàn bà kia thì thầm, nói câu gì đó. Tôi không nghe rõ. Khi tôi vẫn chưa hoàn hồn, tay phải nắm chặt lấy sợi chỉ đỏ có mích mấy hạt trầm hương đang đeo bên tay trái. Nó bây giờ là hy vọng cuối cùng của tôi. Vì sợi chỉ này, cái Yến mới thỉnh trên chùa cho tôi mấy tháng trước. Tôi chớp nhẹ mắt một cái, hai người kia cũng cùng lúc biến mất vào hư không. Ngồi sụp xuống đất, tôi ôm chặt lấy hai đầu gối, không dám ngẩng mặt lên. Đây là lần đầu tiên trong đời tôi mở thấy giấc mơ kỳ lạ, vừa đáng sợ vừa tò mò như thế này. Tôi sợ người đàn bà kia, tất cả mọi động thái của bà ta đều muốn ám hại tôi, dồn tôi vào đường cùng, không cho tôi cơ hội trốn thoát. Nhưng cũng tò mò về cậu bé trắng trẻo đẹp trai kia. Vì sao cậu ấy lại muốn cứu tôi? Rõ ràng chúng tôi không có bất cứ quan hệ nào mà. Rốt cuộc đằng sau giấc mơ huyền bí này có ẩn chứa điều gì khác hay không? Hay đơn thuần chỉ là một cơn ác mộng thông thường thôi? Làm dâu trưởng nhà họ Giang là phúc hay họa của tôi đây? Một vòng quanh co, đời này tôi có bình yên không? Hà ơi, Hà! Trong cơn mê man, tôi nghe thấy tiếng gọi vội vã của ông chú già. Cổ họng tôi khô khốc, toàn thân run rẩy, mặt cắt không ra giọt máu. Nhóc bị sao thế? Ánh mắt tôi nhìn vô định lên trần nhà. Hai hàng nước mắt cứ thế chảy dài trên má, rơi xuống thấm ướt đẫm cả màng gối. Chú già vẫn ngồi đó, quan sát từng biểu hiện của tôi, rồi nhẹ giọng hỏi lại lần nữa. Nhóc sao thế? Chỗ nào không khỏe à? Tôi lắc đầu nguầy nguậy, cố gắng đáp lại câu cho chú khỏi lo lắng. Tôi không sao đâu, chú đừng lo, mơ thấy vài điều linh tinh thôi. Chú già gật đầu, kéo chăn lên đắp cho tôi. Ừ, ngủ tiếp đi, mới có hơn 3 giờ thôi. Tôi nhắm mắt sợ hãi, nhưng vẫn biết chú còn ngồi đấy. Cuối cùng quyết định mở mắt hỏi thẳng luôn. Chú có tin vào ma quỷ không? Chú già cau mày, có vẻ ngạc nhiên lắm, nhưng vẫn trả lời tôi dứt khoát. Không, ma quỷ chỉ là cái cớ cho bọn lừa đảo thôi. Mình không làm điều gì sai trái với lương tâm, pháp luật, thì sao phải lo? Tôi gật đầu. Cũng phải, thôi chú đi ngủ đi. Chú già nhìn tôi lần nữa, khép hờ mắt lại, giọng nói hơi khàn khàn, chắc là còn chưa tỉnh ngủ hẳn. Lúc nãy nhóc mơ thấy cái gì à? Tôi ấp úng như gà mắc tóc, không biết có nên kể lại mọi chuyện cho chú già nghe không. Vừa nãy chú nói không tin ma quỷ, giờ tôi kể ra, thể nào chú cũng bảo tôi bịa chuyện cho mà xem. Nhưng không kể ra thì tôi bứt rứt lắm. Cảm giác sợ hãi cứ quanh quẩn trong đầu tôi không ngừng. Thôi, cứ để vài hôm nữa xem tình hình thế nào đã, rồi tính tiếp cũng không muộn. Sáng hôm sau, chú già gọi tôi dậy rõ sớm. Bình thường tôi và chú mệnh ai người đó lo, nay lại thay đổi thế này, không biết có điều gì khuất tất không? Dậy đi, tôi chở nhóc đi ăn sáng, rồi đến công ty làm luôn. Mắt tôi còn đang rít lại, do tối qua được ngủ ít quá. Lời nói của chú như nước đổ lá khoai, căn bản tôi nghe tai nọ lọt sang tai kia. Dậy đi, mẹ đang gọi kìa. Công nhận, mẹ chồng với tôi là điều cấm kỵ. Mới vài phút trước còn lăn bên nọ, lăn bên kia, giờ nghe thấy thế, vực dậy luôn. Mẹ gọi tôi á? Sao chú không nói sớm? Chú già không nói gì, nở nụ cười gian. Tôi phát hiện mình bị lừa thì cay cú lắm, cứ lườm nguýt thôi. Gần 6 giờ rồi, dậy vệ sinh cá nhân đi rồi tôi đưa đi ăn sáng. Nhà mình bắt buộc phải ăn sáng ở nhà mà, chú đừng lừa tôi.
Tôi lừa nhóc hay không, tí nữa sẽ rõ. Quy tắc là do con người đặt ra. Đừng mân mê nữa không lại muộn. Tôi xuống nhà trước đây. Chú dứt lời, quay lưng xuống nhà thật. Tôi bĩu môi một cái, nhưng vẫn làm theo. Dưới nhà mọi người đã tụ tập đông đủ. Mẹ chồng và Trâm đang ngồi nói cười thân thiết như mọi khi. Nhưng thấy tôi xuống thì thay đổi thái độ hẳn. Chỉ có Mai nhìn tôi cười cười. Chị xuống rồi à? Tôi gật gù không tự nhiên lắm. Ừ, trong bếp có việc gì không? Để chị vào giúp cho. Không cần đâu, chị cứ ngồi xuống đi. Em với chị Loan làm xong cả rồi. Tôi bí mật liếc mắt về phía chú già. Không thấy chú có bất cứ phản ứng gì. Lúc nãy còn bảo chở tôi ra ngoài ăn sáng cơ mà. Giờ lại tảng lờ, không quen biết tôi thế này. Hay chú ta đổi ý rồi? Đàn ông đàn ang gì mà lật lọng thế? Vài ba phút sau, tôi tưởng mình bị lừa, định ngồi xuống bàn thì chú già bất ngờ lên tiếng. Bố mẹ và các em cứ ăn trước đi. Này con xin phép đưa vợ con ra ngoài ăn một bữa ạ. Cả bố mẹ chồng đồng loạt đưa ánh mắt dò xét về phía tôi. Mẹ chồng nhanh nhạy vẽ ra nụ cười thân thiện. Sao thế? Hôm nay em Mai nấu món bún bò Huế ngon lắm. Giờ cũng muộn rồi. Thôi, hai đứa ngồi xuống ăn cùng cả nhà luôn cho vui. Chú già khẽ cau mày. Thi thoảng bố mẹ cũng phải để cho bọn con có tí không gian riêng tư chứ. À mẹ vô ý quá. Bố chồng vẫn ngồi yên đó, nghe hai mẹ con chú già nói qua nói lại, thấy tình hình càng lúc càng căng thẳng, mới lên tiếng can ngăn. Nhà mình có quy tắc riêng để lại từ thời ông bà. Bữa sáng bắt buộc các thành viên phải ăn sáng ở nhà, cho có tinh thần đoàn kết, yêu thương đùm bọc lẫn nhau. Con là cháu đích tôn nhà họ Giang. Sau này công ty cũng do con kế thừa, một người đứng đầu gia đình, phụ trách điều hành bao nhiêu nhân viên thì không thể phá vỡ kỷ luật được. Kỷ luật với cả vợ mình hả bố? Bố chồng tôi trừng mắt. Ăn nói cho cẩn thận, hơn 30 cái tuổi đầu rồi đấy, không còn bé bỏng gì nữa đâu. Chú già cũng không vừa, nhất quyết muốn đưa tôi ra ngoài ăn sáng thì phải. Con không còn bé bỏng nữa, nên mới phải quan tâm vợ mình. Từ ngày về đây đến giờ con thấy cô ấy vẫn chưa quen lắm. Mẹ chồng hết nhìn bố chồng, rồi lại nhìn sang tôi. Một lúc sau chú nhìn đủ rồi, mới chậm rãi lên tiếng chen ngan. Con nói như vậy, khác nào bảo mọi người trong nhà mình không quan tâm đến cái hà. Chú già cười, nụ cười mang bao phần giễu cợt. Con chưa nói gì đâu nhá, là mẹ tự nói ra đấy. Mẹ chồng sắc mặt càng lúc càng kém, không biết vô tình hay cố ý mà lời nói cũng trở nên yếu đuối, chứ không hùng hổ quyền lực như mọi ngày nữa. Con, sao con lại ăn nói với mẹ như thế? Như thế là như thế nào? Mẹ nói rõ con mới sửa đổi được chứ. Trước giờ con có bao giờ to tiếng với mẹ đâu. Tuy mẹ không phải là mẹ ruột của con, nhưng gần 20 năm nay, mẹ cũng cố gắng hoàn thành tốt trách nhiệm nuôi nấng, dạy dỗ con cơ mà. Từ khi con lấy vợ đến giờ, mẹ thấy con thay đổi nhiều lắm đấy. Chú già vẫn bình tĩnh đứng đó, rồi một tiếng, tay chỉnh lại cái cúc áo sơ mi trên cùng. Con biết mẹ rộng lượng với con, nhưng Hà là vợ con đối xử tốt với vợ mình thì có gì sai. Mẹ chồng không chịu nhường nhịn, hai mắt rưng rưng muốn khóc. Mẹ không có ý đó, mẹ làm chuyện gì cũng muốn tốt cho các con thôi. Ánh mắt dịu dàng, tràn ngập nước của mẹ chồng đảo về phía tôi. Hà, từ ngày con về đây, mẹ có làm chuyện gì quá đáng với con không? Con cứ nói thật đi, không thằng Duy lại trách mẹ. Tôi giật mình lắc đầu lia lịa. Không ạ, mẹ đối xử với con tốt lắm. Bố chồng tôi ngồi im nãy giờ, cuối cùng không chịu được nữa, đập mạnh xuống bàn quát to. Tất cả im hết đi, ăn bữa sáng cũng không yên. Thằng Duy, mày muốn đưa vợ mày đi đâu thì đi luôn đi. Trước giờ tôi thấy bố chồng ít nói lắm, đa phần ý kiến gì của chú già, ông cũng đồng tình hết. Hôm nay lại nghiêm khắc như vậy, chắc ông có lý do riêng. Tôi vội vã chạy đến, đứng sau chú già thì thầm. Tôi không ra ngoài ăn sáng nữa đâu. Chú già nhíu mày. Tại sao? Tôi cười hề hề lấy lòng, chứ giờ gân lên cả nhà om sòm chẳng ai vui vẻ gì. Tại tôi thích ăn bún bò Huế lắm. Trước ở nhà, tuần nào mẹ tôi cũng nấu cho tôi ăn 2-3 lần. Thật không? Thật chứ, tôi đùa chú làm gì? Mẹ chồng thấy tôi như thế, càng tỏ vẻ bực tức hơn. Vợ con đã nói thế rồi, thì hai vợ chồng qua ăn sáng cùng cả nhà đi. Món này để nguội không ngon đâu. Quay sang Mai, bà hắng giọng mấy cái. Mai, lấy thêm bát cho anh chị đi. Sao cứ đứng trơ mắt ra nhìn thế? Cái gì cũng phải để mẹ nhắc mới làm à? Vâng ạ. Tiếng nói nhỏ nhẹ của Mai làm tôi thấy áy náy quá. Nếu không phải vợ chồng tôi tự nhiên đòi ra ngoài ăn sáng, thì chắc cô ấy không bị chửi đâu. Suốt cả bữa ăn, không ai nói câu gì. Không khí nặng nề. Ăn món bún bò ngon như thế mà tôi không tài nào nuốt nổi.
7 giờ sáng mọi người đi làm hết. Tôi là đi muộn nhất nên vẫn đùng đỉnh dọn dẹp vài thứ cùng Mai trong bếp. Mẹ chồng bước vào thấy thế khó chịu quát Mai. Sao con lại bắt chị Hà làm việc nhà cùng con? Nãy không nghe anh Duy trách mẹ à? Mai tự nhiên bị quát không rõ nguyên nhân thì ấm ức lắm, nhưng vẫn cúi đầu lý nhí. Con xin lỗi mẹ, tại con tự vào giúp em Mai đấy mẹ ạ. Không liên quan đến em ấy đâu. Mẹ đừng trách em. Đưa tay lấy bút từ chỗ trung úy Công, rồi kê lên thành xe, ký tên và ghi rõ ràng họ tên. Từng nét bút dứt khoát, rõ ràng là mang theo sức nặng đổ lên vai Yên Chi. Cô mấp máy môi cùng với sắc mặt tái nhợt, nhưng mà cuối cùng chẳng biết dùng lời nào để ngăn cản. Cổ tay đã bị mẹ nắm lấy, bóp chặt đến mức các móng tay bấm sâu vào da thịt. Lần trước mẹ đã thất bại khi đòi cô mang giấy đăng ký về, còn lần này bà đã thành công. Anh đi đăng ký kết hôn như nhiệm vụ bắt buộc làm cho xong, nên thái độ vô cùng hời hợt. Từ lúc ra khỏi nhà, cô đã nhận thấy sự xa cách lãnh đạm của anh, nhưng không ngờ lúc này đây anh cũng chỉ muốn nhanh chóng ký cho xong. Cháu thực sự không cần vào sao? Anh đưa lại cho mẹ cô lên tiếng hỏi. Bà Giang lập tức giật lấy giật để. Không cần đâu, chỉ cần chữ ký của cháu và thông tin giấy tờ là được rồi. Người trong ủy ban, cô nói một tiếng là họ tạo điều kiện cho ngay mà. Cháu cứ đi giải quyết công việc đi. Cô sẽ đưa Chi về trường sau khi xong việc. Vậy phiền cô rồi. Không thèm nhìn cô lấy một cái, anh cứ vậy mà lên xe rời đi. Chỉ cần anh nhìn thì sẽ bắt được tín hiệu cầu cứu trong mắt cô. Nhưng anh không thèm để ý, như sợ phải ở lại là một chuyện hết sức thừa thãi. Cổ tay Yên Chi tê dại, cuối cùng thì cũng được buông ra. Trên đó là một vòng tròn đỏ thẫm, những vết cắm sâu hình lưỡi liềm, đỏ như máu vô cùng chói lọi. Mẹ, tại sao mẹ phải làm đến mức này chứ? Con cất ngay cái bộ mặt đưa đám đó đi. Đằng nào thì con cũng không thích Trọng Tường. Chính con còn muốn hủy hôn, nên giờ không phải đăng ký thuận lợi cho con quá rồi còn gì. Sau này đỡ phải ly hôn. Trọng Tường không bị ảnh hưởng, con cũng không mang tiếng là một đời chồng. Yên Chi buông xuôi. Vậy con về đây, mẹ muốn làm gì thì làm. Việc của con chưa xong đâu. Cô bị vệ sĩ mẹ mang theo, ép đưa vào trong ủy ban. Họ vào trong phòng tiếp khách riêng rồi một nhân viên công vụ xuất hiện, lễ phép chào hỏi, nhận lấy giấy tờ tiếp nhận. Mẹ đã chuẩn bị hết giấy tờ công chứng có hiệu lực pháp luật của cả Yên Ly và Trọng Tường, khiến Yên Chi thực sự khâm phục. Nếu bà dành 1% tâm huyết ấy cho đứa con gái ruột thì tốt biết bao. Mẹ tự làm được, còn cần con làm gì nữa chứ? Con thay chị ký tên, chẳng phải trước kia con đi theo chị hay ký tên hộ còn gì. Đây là phạm pháp đấy, mẹ có hiểu không? Con sẽ không ký, nên mẹ muốn thì gọi chị về mà ký. Mẹ đùng đùng nổi giận, trừng mắt dữ tợn. Con không muốn ký cũng phải ký. Chuyện sau này để Yên Ly giải thích với Trọng Tường. Dù sao thì người cậu ta muốn lấy cũng là chị con. Biết đâu lúc biết lại cảm ơn con cũng nên. Yên Chi đứng phắt dậy phản đối đến cùng. Hôm nay dù chết, con cũng không ký tên, trừ khi trên đó là tên của con. Mẹ cố tình, con sẽ gọi thẳng cho tư lệnh để hỏi. Nếu anh ấy thực sự muốn kết hôn với chị ấy, con sẽ thành toàn cho họ. Cô vừa lấy điện thoại ra đã bị vệ sĩ giật lấy. Mẹ cô thong thả uống trà mở điện thoại. Bà con chắc lớn tuổi rồi, không cần điều trị cũng được. Còn ba con, công việc kiểm lâm cũng không cần thiết nữa phải không? Một lần nữa cô thấy bản thân đầy bất lực, uất ức biến thành tức giận tột độ. Mẹ, rốt cuộc là chị hay con mới là con ruột của mẹ? Im miệng, con nên nhớ những thứ con có được là ai cho. Bây giờ có công cụ một chút thì làm mình làm mẩy à? Giọng bà quát lên, khiến đầu óc cô bất giác ong ong như tiếng ve sầu dù gì, da giả, đinh tai nhức óc. Cô ngồi bệt xuống đất, ôm lấy đầu đau như búa bổ. Mẹ đừng nói nữa, đừng ép con có được không? Mau đứng lên, đến đây không là mẹ sẽ gọi điện đến bệnh viện trước. Yên Chi chẳng khác nào con thú nhỏ, bị dồn đến đường cùng. Nuốt lại toàn bộ những ấm ức trong lòng, lết đến ghế. Mẹ, nếu con chết đi, mẹ có vì con mà rơi nước mắt không? Con nói điên khùng gì vậy? Đừng có bày ra bộ mặt sắp chết ấy nữa. Chỉ là ký tên hộ Yên Ly thôi, sau này con được tự do, không vướng bận pháp lý thì không sướng hơn à? Mẹ đã nghĩ cho tương lai của con rồi đấy. Trọng Tường không yêu con, sớm muộn gì cũng ly hôn, chi bằng đừng đăng ký kết hôn thì hơn. Cô chẳng nghe lọt tai lời nào, cả người vô lực như bị rút cạn sinh khí. Nhân viên công vụ mang giấy đăng ký đã đủ thông tin vào trong phòng.
Bà Giang ấn bút vào tay cô. Con mau ký tên đi. Yên Chi nhặt tờ đăng ký kết hôn lên, màu sắc vui tươi. Hai bên mục vợ, chồng đều đã được điền đầy đủ. Chỉ còn thiếu mỗi chữ ký và tên Như Yên Ly nữa là xong. Tay cô bóp chặt bút đến phát đau, vẫn không thể hạ bút xuống mà ký. Cháu cứ kiểm tra kỹ thông tin rồi ký, không vội. Nhân viên công vụ thấy cô run nên là lên tiếng an ủi. Yên Chi khẽ gật đầu, thoáng đánh giá người phụ trách. Nhưng mà khi ấy, ông ta lại nói chuyện với mẹ đầy cung kính thì đã dập tắt luôn hy vọng cầu cứu rồi. Con ký nhanh lên, để cho chú ấy còn đi xin đóng dấu xác nhận. Các bạn thân mến, các bạn vừa nghe xong tập 1 của bộ truyện. Hẹn gặp lại các bạn ở những phần tiếp theo. Xin kính chào tạm biệt. Xin chào các bạn thân mến, mời các bạn quay trở lại kênh truyện MC Thanh Thủy Official. Chúng ta sẽ cùng lắng nghe tập 1 của bộ truyện mới ngày hôm nay. Anh định làm gì đấy? Có tin tôi kêu lên không? Căn phòng bỗng dưng im bặt. Tôi lúc đó vẫn chưa hiểu mình vừa nói gì. Tiếng cười nhạt của Duy vang lên mới làm tôi giật mình. Nhóc biết tôi là ai không? Tôi ngồi vụt dậy, cúi đầu xuống, lý nhí trả lời. Anh là chồng tôi. Vậy nay là ngày gì? Ngày anh và tôi kết hôn. Tên Duy cúi xuống nhìn tôi chằm chằm, cái nhìn dò xét, xoáy sâu vào tận tâm can. Cũng may nhóc vẫn còn nhớ. Tôi với nhóc bây giờ đã là vợ chồng. Đêm tân hôn, nhóc thử nói xem tôi phải làm gì. Tôi nghe xong hoảng sợ, lùi về phía sau, nói năng loạn xạ, mục đích chủ yếu để đánh trống lảng câu hỏi của anh ta. Tôi không phải nhóc, tôi có tên tuổi đầy đủ. Duy gật đầu, khẽ nhếch môi. Cái này thì tôi biết. Nhóc tên Hà, năm nay 23 tuổi, con gái thứ hai của ông trùm bất động sản, vừa mới tốt nghiệp đại học nửa năm trước. Anh biết rồi, sao còn gọi tôi là nhóc? Tôi hơn nhóc 9 tuổi, không gọi là nhóc thì gọi là chị à? Tôi xua tay vẻ mặt sợ hãi. Hôm nay không làm được không? Tôi chưa chuẩn bị tâm lý. Ngược lại với suy đoán của tôi, Duy cười to, ngồi xuống giường tự nhiên. Chuyện đó thì cần gì phải chuẩn bị? Không được đâu, anh đừng lại đây, nếu không tôi sẽ... Sẽ làm gì? Sẽ đánh anh. Duy cầm chặt tay tôi, giọng điệu thách thức. Nhóc đánh được không? Tay anh ta to gấp rưỡi tay tôi. Muốn đánh anh ta, chi bằng tôi tự đập đầu mình vào gối, nghe còn hợp lý hơn. Mặt tôi nghệt ra lẩm bẩm mấy từ trong cổ họng. Không đánh được, cũng cố phải đánh. Trong lòng anh ta suy nghĩ điều gì mà đột nhiên buông thõng tay tôi ra, giọng điệu cũng theo đó mà nghiêm túc hẳn. Không đùa với nhóc nữa. Tôi chu mỏ cãi bướng. Ai thèm đùa với ông chú già nhà anh? Duy trừng mắt lườm tôi. Tôi biết nhóc không yêu thương gì tôi đâu. Lấy tôi chẳng qua do không còn lựa chọn nào khác thôi. Nếu không sát ngày cưới 1 tuần, nhóc đã không bỏ nhà đi. Mặc dù kế hoạch thất bại, bị bố mẹ nhóc tóm về ngay chiều hôm sau. Tôi chột dạ, ngước đầu len lén nhìn trộm Duy. Chuyện tôi trốn đám cưới là chuyện bí mật. Cả nhà tôi phong tỏa tin tức này rất tốt, vì bố mẹ sợ tôi bị gia đình chồng đánh giá nọ kia. Nhưng không ngờ vẫn bị lọt đến tai anh ta. Chết chắc rồi. Đối thủ nặng ký như thế này, tôi phải bàn phương án chiến đấu như thế nào mới hạ gục được đây. Sao anh biết tôi trốn ra ngoài? Trên đời này chuyện gì tôi muốn biết đều không khó khăn. Huống chi nhóc còn là vợ tôi. Nhưng nói đi cũng phải nói lại. Từ trước đến giờ tôi không thích ép buộc ai. Nhóc cũng vậy, đừng căng thẳng quá. Phụ nữ hai lưng như nhóc không phải gu của tôi đâu. Vậy anh đồng ý lấy tôi làm gì? Cũng như nhóc thôi, không còn lựa chọn nào khác. Anh đừng quanh co nữa. Rốt cuộc anh muốn tôi làm gì? Duy cao hứng búng tay một cái, cúi đầu sát mặt tôi. Nhóc cũng thông minh đấy. Vòng vo tam quốc một hồi, cuối cùng cũng đoán ra mục đích của tôi. Anh nói đi, nếu tôi giúp được thì sẽ cố gắng giúp anh. Không nghiêm trọng như nhóc nghĩ đâu. Tôi chỉ cần nhóc yên phận, diễn tốt vai người vợ hiền của mình, không làm ảnh hưởng đến tôi là tôi biết ơn lắm rồi. 2 năm nữa, mọi việc đi vào quỹ đạo, tôi hứa sẽ trả tự do cho nhóc. Thật không? Tôi ít nhiều năm nay cũng 32 tuổi đầu, việc đánh lừa trẻ con tôi không làm đâu. Đến đây khi biết tuổi thật của Duy, tôi hơi ngạc nhiên, vì bề ngoài nhìn anh ta rất trẻ, cùng lắm chỉ khoảng 27-28 tuổi thôi, chứ nào ngờ đã 32 tuổi rồi. Tôi thay đổi cách xưng hô chọc tức Duy. Vậy chú nói lại đi, tôi ghi âm cho chắc. Chú hứa sau 2 năm nhất định phải trả tự do cho tôi đấy. Nhưng tôi cần nhắc nhở nhóc một số chuyện nhỏ. Mẹ chồng nhóc không phải dạng người dễ nói chuyện đâu. Nhóc lựa lời mà ăn nói.
những lúc tôi không có nhà, đừng để mình chịu thiệt. Còn cả cô em dâu dưới nhà nữa, loạng choạng không khéo, nhóc bị trả về nơi sản xuất lúc nào không hay đâu. Tôi xùy một tiếng, tỏ vẻ phản đối. Chú đừng coi thường tôi thông minh hơn chú nghĩ nhiều đấy. Vậy tôi chống mắt lên xem cái thông minh của nhóc nguy hiểm đến mức nào. Mà lúc nãy chú nói như vậy, có nghĩa tôi làm gì chú cũng bao che cho tôi hả? Duy đứng dậy, rót cốc nước lọc uống tự nhiên. Nhóc ảo tưởng vừa thôi, nhà này bố tôi vẫn làm chủ, chứ tôi không có nhiều quyền hành cho nhóc phá phách vậy đâu. Thế mà tôi cứ tưởng chú oai lắm. Không nói nữa, đi ngủ đi, muộn rồi đấy. Nói chuyện với nhóc hại não tôi quá. Dứt lời, Duy cầm gối, đi đến ghế sofa gần đó, nằm xuống ngủ ngon lành. Tôi lên giường lăn qua lăn lại, nghĩ ngợi suy đoán lung tung, cũng tiếp đi lúc nào không hay. Thoát khỏi dòng suy nghĩ mơ màng, sáng hôm sau mới 6 giờ, ngoài cửa phòng tôi đã vang lên tiếng gọi inh ỏi của chị Loan giúp việc. Cô Hà ơi, bà bảo tôi lên gọi cô xuống ăn cơm kìa. Chị cứ xuống trước đi, em xuống luôn đây ạ. Cô nhanh nhanh nhá, không bà lại chửi tôi. Vâng ạ. Tôi vội vàng vực dậy, chạy vào nhà vệ sinh, làm vệ sinh cá nhân còn xuống dưới cho đông đủ. Nhà chồng tôi vẫn giữ thói quen ăn sáng tập trung, trưa mỗi người một nơi thì không nói, nhưng buổi tối nếu không có việc gấp thì phải về nhà ăn cơm đúng giờ. Trên bàn ăn, mọi người đã có mặt đông đủ, còn mỗi chỗ tôi vẫn đang để trống. Mẹ chồng nhìn tôi một lượt từ trên xuống dưới, rồi nở nụ cười hết sức thân thiện. Con xuống rồi đấy à? Mong ngồi vào ăn đi, cả nhà đang chờ con từ nãy đến giờ. Tôi cúi đầu ngại ngùng, con xin lỗi cả nhà. Bố chồng gật đầu cười cười. Không sao đâu, con mới về nhà mình còn chưa quen, cứ học dần dần, đừng bỏ cuộc là được. Vâng ạ. Duy ngồi im, không nói câu gì, giờ mới nhẹ nhàng kéo cái ghế của tôi ra. Em ngồi xuống ăn đi, mai nhớ chú ý đấy. Vâng ạ. Cả bữa ăn, không ai nói câu gì, chỉ thấy tiếng lách cách của bát đũa vang lên không ngừng. Đến hơn 7 giờ thì 4 bố con họ bắt đầu đi làm. Tôi cũng lon ton chạy lên lầu thay quần áo, chuẩn bị đến công ty. Nhà đẻ tôi tuy không bề thế bằng họ Giang, nhưng cũng tạm gọi là có điều kiện. Còn tôi lại không theo nghiệp buôn bán của bố, mà chọn nghề thiết kế thời trang hiện đại, đang làm cho một công ty nhỏ. Tôi đeo túi xách, đi ngang qua mẹ chồng thì bị bà gọi lại. Hà này, không phải mẹ có ác cảm gì với con, nhưng con đã về đây làm dâu rồi thì cũng cố gắng để ý nề nếp nhà mình một chút. Bữa sáng bắt đầu từ 6 giờ, mọi người ai cũng bận rộn, chứ không có thời gian chờ đợi riêng ai đâu. Tôi biết lỗi này là của mình, nên cũng chẳng dám cãi, chỉ cúi đầu nhận lỗi, mong bà ấy bỏ qua cho tôi còn đi làm, chứ không thì muộn giờ mất. Nhà chồng ở ngoại thành, cách công ty rất xa, lằng nhằng một lúc nữa thể nào tôi cũng bị sếp mắng te tua. Con xin lỗi mẹ, từ mai con sẽ rút kinh nghiệm. Mẹ chỉ muốn tốt cho các con thôi, nhà họ Giang mình từ xưa đến nay đã có truyền thống rồi. Đừng để hôm nào có khách khứa đến nhà, người ta lại cười cho. Hồi cái Mai về đây cũng hơi ngượng ngạo, chứ giờ mẹ hài lòng về nó lắm. Còn có chỗ nào không hiểu thì cứ bảo em nó chỉ cho nhá. Mai là vợ của chú Út, theo vai vế thì tôi gọi thế, chứ tính tuổi tác cô ấy còn hơn tôi 1 tuổi đấy. Mai không đi làm công ty mà ở nhà nội trợ, quán xuyến mọi việc trong gia đình của mẹ chồng tôi. Tôi cười hề hề lấy lòng. Con biết rồi ạ, nếu có gì không hiểu con sẽ hỏi em Mai. Nay con đi làm về mấy giờ? Dạo này công ty con chuẩn bị cho ra mắt bộ sưu tập mới, nên chắc khoảng 7 giờ mới được về ạ. Mẹ chồng trầm ngâm, nhìn ra ngoài một lúc rồi thở dài thườn thượt. Công việc của con có vẻ bận rộn quá nhỉ? Thế thì làm sao có thời gian chăm sóc thằng Duy? Dạ không, chỉ khi nào sắp ra mắt bộ sưu tập mới thì con mới phải tăng ca thêm thôi ạ. Mẹ chồng cau mày, không vui, lên tiếng. Tại con về đây cả tháng nay rồi, mà hiếm khi nào mẹ thấy con được về sớm. Đàn bà chúng ta phải biết nghĩ cho gia đình, theo đuổi sự nghiệp là trách nhiệm của đàn ông. Mẹ không cổ hủ bắt con ở nhà nội trợ giống em Mai, nhưng làm dâu họ Giang, con nên hiểu rõ vấn đề này, đừng để mẹ mang tiếng không dạy dỗ con dâu đến nơi đến chốn. Bài ca gia huấn về đạo làm vợ được mẹ chồng tôi lặp đi lặp lại cả nửa tiếng đồng hồ mà không biết chán. Tôi đứng nghe mà não hết lòng. Kết quả cuối cùng bị phạt 300.000 vì tội đi làm muộn. Chiều hôm đó đang cặm cụi thiết kế nốt mấy mẫu trang phục thì cái Yến bạn thân của tôi hớt hải chạy vào. Hà ơi, Hà, này có đi đám cưới anh Bình không? Tôi ngơ ngác, chưa nghe rõ câu hỏi, đầu ngẩng lên nhìn Yến. Mày bảo cái gì? Yến đập bụp một phát xuống bàn làm việc của tôi. Giờ còn giả điếc nữa à? Tao hỏi mày, tí nữa có đi đám cưới ông Bình không? Bình là mối tình đầu của tôi. Chúng tôi yêu nhau suốt gần 4 năm đại học, chẳng mấy khi cãi vã, nhưng rốt cuộc vẫn là chia xa.
Có duyên không phận, mãi mãi chỉ là tiếng thở dài. Chuyện cũ qua đi dù có hạnh phúc hay không, cũng đều là kỷ niệm. Nhưng điều tôi sợ nhất là đột nhiên nghe tin tức từ anh. Tôi biết, hôm nay anh kết hôn. Này, con Hâm, mày đi hay không thì nói để tao còn biết đường sắp xếp công việc. Sao đầu óc cứ thích treo ngược cành cây thế? Tiếng của Yến như gào lên, kéo tôi về thực tại. Tôi giật mình lúng túng. Tao không biết. Hôm mày cưới, ông ấy chả đến còn gì. Nay người ta cưới chẳng lẽ mày lại trốn không đi? Tuy hai người không thành đôi, nhưng tự mày cũng thành nhân rồi. Đừng nghĩ ngợi lung tung nữa. Lát đi cùng tao đến đấy một lúc rồi về. Ừ, mặt mày tươi tỉnh lên, có gì phải buồn chứ? Tao không buồn, chỉ thấy hơi hụt hẫng thôi. Vì giấc mơ ngày xưa so với thực tại khác nhau quá. Gần 5 giờ chiều, tôi với Yến xin sếp về sớm đi đám cưới Bình. Chúng tôi thống nhất chỉ đến đó chúc mừng rồi về luôn, chứ không ở lại lâu, vì sợ cả hai bên cùng khó xử. Trong lòng tôi bây giờ hiểu rất rõ tình yêu là gió, là mây. Bất cứ ai không đón nhận kịp thì nó đều sẽ vụt qua mất. Đứng trước cửa nhà Bình, tôi chần chừ mãi không dám bước vào. Yến sốt ruột quá lay lay tay tôi. Này, sao thế? Tôi quay sang nhìn nó ấp úng. Tao thấy không hợp lý lắm, hay mày với tao về đi. Hâm à, đến tận nơi rồi còn đòi về. Vào chúc anh ấy một câu đàng hoàng đã. Yến nói xong không đợi tôi trả lời, đã vội kéo tay tôi vào trong. Nhìn thấy mẹ Bình, tôi cúi đầu chào lịch sự. Cháu chào bác. Mẹ Bình liếc tôi không hài lòng. Cô đến đây làm gì? Nay là ngày cưới của con trai tôi. Cô đừng hòng giở trò xấu xa, chia rẽ tình cảm vợ chồng chúng nó nhé. Nhà tôi tuy nghèo, không bề thế bằng nhà cô, nhưng vì con trai chuyện gì tôi cũng dám làm đấy. Dừng lại một chút, quan sát thái độ của tôi, bà ấy lại tiếp lời. 1 năm trước, cô nhẫn tâm bỏ nó, thì giờ cô lấy tư cách gì bước chân vào nhà tôi? Thứ cho tôi, nói thẳng, loại phụ nữ sinh ra đã ở vạch đích như cô, đồ trên người toàn sắt vàng, rác bạc, thì làm sao cô hiểu được tình yêu có tư vị gì? Tôi không dám nhìn thẳng vào mặt mẹ Bình. Bác đừng hiểu nhầm, cháu đến đây chỉ để chúc phúc cho anh Bình thôi, chứ không hề có mục đích gì khác đâu ạ. Lời chúc phúc của cô quý giá quá, tôi và con trai không dám nhận đâu. Giờ thì mời cô về cho. Yến thấy không khí càng lúc càng căng thẳng, chủ động tiến lên phía trước, cười nhẹ nhàng với mẹ Bình. Bác ơi, hôm nay anh Bình mời cháu và Hà đến đây để mừng hạnh phúc cho anh ấy, chứ không phải để bàn lại chuyện cũ đâu ạ. Mẹ Bình nghe Yến nói vậy càng tức giận hơn, nghiến răng ken két, lời nói cũng cay độc thêm phần nào. Cô là ai? Nếu là bạn trai của con trai tôi thì tôi sẵn lòng rót nước mời cô. Nhưng nếu đến đây gây sự cùng người phụ nữ này thì tốt nhất các cô dẫn nhau biến khỏi nhà tôi ngay. Đừng để tôi nổi điên lên. Cháu là ai không quan trọng. Anh Bình và Hà chia tay nhau là do duyên số, chứ có phải do một mình Hà đâu bác. Thôi thôi, tôi không có thời gian nghe các cô trình bày. Không nói nhiều nữa, mau mau về đi. Đừng làm ảnh hưởng đến khách khứa nhà tôi. Dứt lời, mẹ Bình một tay đẩy tôi, một tay kéo Yến ra khỏi cổng. Tôi không phản kháng, cứ để bà ấy muốn làm gì thì làm. Phía sau nghe tiếng bước chân dồn dập, tôi thấy Bình vội vàng chạy theo. Mẹ ơi, mẹ làm gì vậy? Con đừng xen vào chuyện này, để im cho mẹ giải quyết. Cứ vào trong tiếp khách đi. Hà và Yến là bạn con mời hai người họ đến, sao mẹ lại đuổi họ đi? Bạn bè cái gì loại này? Con đừng quên, 1 năm trước con vì nó mà khốn khổ như thế nào. Mẹ có chết cũng không bao giờ tha thứ cho nó đâu. Quay sang tôi, mẹ Bình quát rất to. Cút, tôi bảo hai người mau cút đi cơ mà, để con trai tôi được yên. Tôi kéo tay Yến ra ngoài thì Bình giữ lại. Chuyện giữa chúng ta là chuyện quá khứ. Anh và em bây giờ đều có gia đình riêng, không làm điều gì khuất tất thì sao phải sợ ai. Anh không oán trách em cũng chẳng có lỗi. Anh tin thời gian sẽ giúp chúng ta nhìn nhận vấn đề một cách nhẹ nhàng hơn. Cảm ơn em hôm nay đã đến chúc mừng anh. Mẹ Bình chỉ thẳng tay vào mặt tôi. Cô không nghe rõ lời tôi nói à? Tôi cúi đầu lý nhí trong cổ họng. Cháu xin lỗi bác, giờ cháu về luôn đây. Tốt nhất đừng bao giờ xuất hiện trước mặt con trai tôi nữa. Bình bỏ tay tôi ra, nhìn mẹ, nói nhẹ nhàng nghiêm túc. Con và Hà đã kết thúc lâu rồi, mẹ đừng làm khó cô ấy nữa. Tôi không làm khó ai, nhưng anh nên nhớ, từ nay anh đã là người đàn ông có gia đình rồi. Đừng làm chuyện gì để tôi phải xấu hổ với hàng xóm. Còn vợ con anh nữa, sống sao cho tròn chữ trách nhiệm. Tôi không muốn nói nhiều đâu. Con nhớ mà mẹ. Mẹ Bình hừ một tiếng, quay người bước vào trong. Tôi cũng vội vàng chào Bình, rồi lôi Yến ra về. Cả đoạn đường đi, Yến không dám cho tôi lái xe mà tự nó lái. Tao xin lỗi, hôm nay tao không nên rủ mày đến đây. Hai mắt tôi nhìn vô định về phía trước, thở dài nặng nề. Không sao đâu,
Mày đừng nghĩ ngợi nhiều, chuyện này không sớm thì muộn cũng phải đến. Mày muốn khóc thì cứ khóc đi. Tôi lắc đầu, cố gắng nặn ra nụ cười méo mó. Dù tao bị mẹ Bình chửi, nhưng trong lòng tao cũng nhẹ nhõm đi nhiều rồi, mày đừng lo. Có thật không? Thật. Vậy giờ về nhà luôn chưa? Tao trở về. Nghĩ đến cảnh phải đối diện với mẹ chồng, tôi bất giác rùng mình. Chưa, chở tao đi vòng vòng thêm một lúc nữa. Nhà chồng mày có chuyện gì à? Cũng không có chuyện gì nghiêm trọng lắm. Mẹ chồng nàng dâu như bao gia đình khác thôi. Hay mày về bàn với chồng, ra ở riêng đi cho nhẹ nợ. Nhà họ Giang khác với những nhà bình thường. Họ sống theo lối truyền thống, nề nếp, từ xưa đến nay. Không ai chấp nhận việc ra ở riêng của vợ chồng tao đâu. Chưa kể đến việc chồng tao đi công tác triền miên, cả tuần về nhà ngủ giỏi lắm được 3 hôm. Thôi, không nghĩ ngợi gì nữa, tổn thọ lắm. Tao đèo mày đến chỗ cũ, xóa một hôm, cho quên hết sự đời đi. Tôi đang chán, nghe Yến nói thế gật đầu ủng hộ luôn. Nó chở tôi đến quán bar quen thuộc, thời sinh viên trông vậy thôi, chứ tôi và nó cũng quậy phá lắm. Bảo vệ nhìn thấy hai đứa tôi, đã cười toét từ xa. Lặn gì mà lâu thế, tưởng hai em tu rồi. Yến bật cười khanh khách, tu hú thôi anh ơi. Tiếng nhạc sập sình, ánh đèn xanh đỏ làm tôi thoải mái hơn phần nào. Cất xe xong, tôi và Yến hiên ngang bước vào. Bây giờ mới hơn 7 giờ tối, quán còn lác đác vài vị khách. Chợt nhận ra lâu lắm rồi tôi mới quay lại đây. Yến dẫn tôi đi một mạch đến gần bartender, chào hỏi qua loa rồi gọi 2 ly cocktail Black Russian. Anh bartender kia nhìn hai đứa tôi một lượt từ trên xuống dưới, nhắc nhở khéo nồng độ cồn của cocktail Black Russia. Tôi và Yến không hẹn nhau bật cười cùng lúc, nhưng tay vẫn đưa ra đón nhận 2 ly rượu. Thân thể tôi nhẹ nhàng lắc lư theo từng điệu nhạc. Những suy nghĩ về gia đình, tình yêu của tôi sớm đã quên hết. Uống đi rồi chơi, đêm nay không say không về. Mày không sợ bà mẹ chồng xé xác mày ra à? Tao không quan tâm nữa. Giờ chỉ uống thôi, sống chết thế nào ngày mai tính tiếp. Tôi cầm ly rượu cạn vào ly của Yến, miệng còn hô hào. Dô! Hết 2 ly này, đến 2 ly khác. Tôi không nhớ rõ là mình đã uống chính xác bao nhiêu rượu nữa. Chỉ thấy đầu óc bắt đầu quay cuồng choáng váng. Càng về đêm, quán càng đông khách. Người người ra vào tấp nập. Không khí nóng bừng lên bởi điệu nhạc thay đổi, xen lẫn tiếng hô hào la hét của DJ. Mùi nước hoa, sặc sụa, mùi thuốc lá nồng đậm làm tôi cau mày hơi khó chịu. Những cô gái ăn mặc thiếu vải bắt đầu lao ra giữa sàn uốn éo, như muốn phô trương toàn bộ đường cong cơ thể và những vũ điệu điêu luyện. Yến thấy đông vui, cũng kéo tay tôi đứng lên cái bục gần sàn nhảy, thỏa thích. Đêm này đúng nghĩa là đêm tưng bừng của tôi. Hơn 11 giờ tôi vẫn mải mê chơi đùa, mà không để ý điện thoại có gần chục cuộc gọi nhỡ từ ông chú già. Đến tận cuộc thứ 7 thì tôi mới để nghe. Nhóc đang ở đâu? Giọng nói lành lạnh, pha chút nghiêm túc như bình thường. Nếu là mọi ngày thì tôi sẽ sợ, nhưng thực tại tôi đang say, có cảm giác được cái gì đâu. Nói năng lung tung lộn xộn hết cả lên. Anh là ai? Anh đang tra khảo tôi đấy à? Nói cho anh biết nhé, tôi không sợ anh đâu. Tôi biết võ taekwondo đấy. Đầu dây bên kia im lặng một hồi, rồi mới tiếp lời. Nhóc uống rượu đấy à? Tôi bị nói trúng tim đen, nhột quá hóa giận gắt lên. Anh bị uống rượu ấy. Tôi không uống rượu, tôi không say. Không say, thế nhóc có biết mình đang ở chỗ nào không? Tôi cười khanh khách trong điện thoại. Biết chứ, nhưng đây là bí mật của tôi không nói cho anh nghe đâu. Nói rồi tôi tắt máy, vứt luôn điện thoại xuống bàn. Cái Yến nhảy nhót chán chê, lúc này chắc cũng thấm mệt, ngồi gục xuống ngay cạnh tôi. Ai gọi cho mày đấy? Tôi lơ mơ trả lời. Chú già. Chú già nào? Chú già chồng tao ấy, mày không biết à? Nhìn ngon lắm, chất chơi người rơi luôn. Mày say rồi, đã già sao còn ngon được, phi công của tao mới ngon. Tôi không đồng tình, hất cằm cãi lại nó. Phi công ngon mày cũng ăn được đâu, mày còn chưa thi bằng lái mà. Tao không cần thi cũng tự đỗ nhá, mày không thấy tao có style ngút ngàn à? Đứa nói đứa cười rôm rả cả góc quán. Cũng may đây là quán quen nên bọn tôi không bị hốt ra ngoài. Khoảng 20 phút, tôi thấy bóng dáng cao lớn quen thuộc của ai đang từng bước tiến lại gần tôi, đưa tay kéo tay đứng dậy. Đi về thôi. Tôi phát mạnh vào tay người ta, miệng gầm gừ. Anh là ai? Tôi không về nhà anh đâu. Đừng động đến tôi có chồng rồi đấy. Chồng tôi khỏe lắm, đánh anh rụng răng luôn. Yến kéo vạt áo tôi ngồi xuống cười chán chê, rồi quay ra khóc lóc. Mày định bỏ tao một mình ở đây à? Tao buồn lắm, gọi rượu ra uống tiếp đi. 1, 2, 3, rô to lên, mày ăn cơm chưa? Tôi loạng choạng ngồi không vững, ngã ngửa ra phía sau. May mà cái thành ghế đệm dày, chứ không sáng mai lại u đầu. Tao ăn rồi,
Ăn từ sáng qua cơ. Thế mày ăn chưa? Tao cũng ăn rồi, vừa ăn sáng nay. Chúng tôi lại cười khúc khích, rồi tiếp tục thầm thì to nhỏ. Tao nói cho mày biết chuyện này hay cực. Trên đời này chẳng có mấy bà mẹ chồng hiểu con dâu đâu. Mày mà gặp mấy bà ấy, mày phải chạy nhanh lên, không là bị xử lý đấy. Tao không sợ đâu, tao sẽ vùng lên. Vậy tao làm đại ca, mày làm nhị ca nhá. Chúng mình cùng nhau khởi nghĩa. Mày nhỏ lắm, không làm đại ca được đâu. Thể nào cũng bị đánh tơi bời cho mà xem. Để tao làm đại ca cho. Vậy là mày phản bội tao rồi. Lúc nãy mày mới bảo mày yêu tao cơ mà. Sao mày thay đổi nhanh thế? Yến khóc tu tu ôm chặt lấy tôi. Tao vẫn yêu mày lắm. Chúng mình cùng yêu nhau. Người một nhà là phải thế mới đúng. Tôi chỉ nhớ đến đoạn này. Rồi sau đó tôi và Yến vì sao về được đến nhà thì tôi cũng không biết. Sáng hôm sau tỉnh dậy, đầu óc tôi đau như búa bổ, cổ họng đắng chát, khắp người toàn mùi mồ hôi, khó chịu kinh khủng. Phản ứng đầu tiên là đưa ánh mắt nhìn về phía ghế sofa. Nhưng hôm nay cũng giống hôm qua, Duy đã thức dậy từ lúc nào. Vươn mình vài cái, tôi còn đưa tay vỗ nhẹ lên mặt cho tỉnh táo. Đồng hồ báo thức đã gần 7 giờ. Xuống nhà giờ này chắc mọi người cũng ăn sáng hết rồi. Đằng nào cũng bị chửi. Thôi, cứ tặc lưỡi làm liều, tắm rửa thoải mái cái đã. Nửa tiếng sau, tôi mới lò dò bước xuống cầu thang. Chị giúp việc đang xách xôi nước lau nhà, nhìn thấy tôi thì khẽ cau mày. Cô mới dậy à? Tôi gật đầu đáp. Cứ có cảm giác chị này không thích tôi thì phải. Bình thường cả nhà có mặt đông đủ thì chị vẫn lịch sự lắm. Nhưng khi chỉ có mình tôi thì thái độ của chị cũng khác hẳn luôn. Bà và cô Mai vừa đi ra ngoài rồi, dặn tôi khi nào cô dậy thì bảo cô ra tưới hộ bà mấy khóm hoa hồng ngoài vườn. Đi thẳng xuống bếp, tôi rót cốc nước lọc uống một hơi. Cũng may hôm nay tôi được nghỉ, chứ không mang cái bộ mặt ngơ ngác này đến công ty thì lại tấu hài cho mọi người. Tôi không ăn sáng, mà ra vườn chuẩn bị dụng cụ tưới hoa hồng cho mẹ chồng luôn. Cứ xách được xô nước nào ra là chị Loan lại đứng bên cạnh ân cần chỉ bảo cực kỳ nhiệt tình. Cô Hà ơi, cô xách đẩy lên một chút, chứ mỗi xô được một tí như thế này thì lâu lắm. Hôm qua cô đi đâu về muộn thế? Ông bà ở nhà đợi cơm cô mãi. Chú Duy sáng nay còn dặn tôi không phải lên gọi cô, cứ để yên cho cô ngủ. Tôi thì phận người làm, cũng chẳng dám ý kiến gì. Nhưng vì chuyện đó mà bà với chú Duy to tiếng với nhau đấy. Tôi tảng lờ, coi như điếc, không muốn nói câu gì. Từ trước đến giờ tôi có một thói quen là không bao giờ quan tâm đến những người không ưa mình. Ấy, cô Hà ơi, cô đừng tưới như thế, hỏng hết hoa của bà bây giờ. Nhà em không trồng hoa hồng, nên em cũng không biết tưới như thế nào. Chị dạy em nhé. Cái này có gì mà phải dạy hả cô? Cô cầm thấp cái bình xịt thôi, đừng cho nước đọng lên lá nhiều quá không nó bị nấm. Đánh vật với mấy khóm hoa của mẹ chồng, đến hơn 9 giờ sáng mới xong. Tôi lên phòng, mang mấy bộ quần áo xuống giặt, thì cái Yến gọi đến. Hello bạn Hiền. Tiếng nói lanh lảnh ở đầu bên kia đã làm tôi buồn cười. Tỉnh hẳn chưa? Vẫn còn hơi lơ mơ, vừa mới ăn sáng xong. Thôi, lần sau chừa nhá, không bố mẹ mày giết tao mất. Điên à? Có gì mà giết? Thi thoảng phải cho tao giảm stress tí chứ. Tao lo là lo cho mày ấy. Về có bị bố mẹ chồng nói gì không? Vẫn chưa thấy gì. Còn ông chú già đi làm từ sáng sớm cơ, dặn giúp việc không phải gọi tao dậy, làm tao hơi nhột. Nghĩ ngợi một hồi, Yến mới ngập ngừng hỏi tôi. Tao hỏi thật mày nhá, mày còn tí tình cảm nào với anh Bình không? Tôi giật mình trong phút chốc, nhưng vẫn nói ra suy nghĩ thật của mình. Không, giữa bọn tao kết thúc lâu rồi. Tao lấy chồng, anh ấy lấy vợ, còn gì cũng chỉ là quá khứ thôi. Hôm qua những lời tao nói với mẹ anh ấy là thật đấy. Vậy thì tốt, mỗi người có cuộc sống riêng. Mày cố gắng mở lòng với chồng mày thử xem, biết đâu lại hợp nhau. Mày nghĩ xa quá, ông ấy hơn tao 9 tuổi, quan điểm suy nghĩ khác nhau, làm sao mà thử được. Với lại ông ấy cũng hứa rồi, biết tao yên phận diễn hết vai vợ hiền thì 2 năm sau bọn tao sẽ trả tự do cho nhau. Thật không? Ông ấy nói thẳng với mày như thế à? Ừ, tao thấy vậy cũng tốt. Hôn nhân thương mại từ xưa đến nay có bao nhiêu cuộc hạnh phúc chứ. Không giày vò nhau đã là tốt lắm rồi, tao chẳng dám mơ gì thêm nữa. Tôi đang mải mê buôn chuyện thì chị Loan đứng ngoài cửa gọi vào từ lúc nào. Cô Hà ơi, xuống bà bảo. Cô Hà ơi. Vội vàng nói nốt câu, tôi tắt máy mở cửa ra. Mẹ, em về rồi ạ? Vâng, bà đang tìm cô đấy, cô nhanh lên đừng để bà đợi. Dứt lời, tôi chạy xuống cầu thang, thấy mẹ chồng đang ngồi cắm nốt bình hoa sen. Mẹ gọi con ạ? Ừ, con ngồi đi. Nghe tiếng nặng nề mà tôi chán nản, chẳng còn tí tinh thần nào. Hôm qua con đi đâu mà về muộn thế? Mẹ và mọi người cứ ngồi đợi cơm con mãi. Con xin lỗi mẹ, con mải đi đám cưới đứa bạn thân.
Vậy sao lúc sáng con không nói với mẹ luôn đi? Mẹ hỏi con đi làm mấy giờ về thì con trả lời rõ ràng công ty con sắp ra mắt bộ sưu tập mới nên 7 giờ con mới được về. Thì công việc của con mẹ thông cảm, nhưng giờ con lại nói kiểu khác, mẹ không hiểu lắm. Nhìn chằm chằm vào người tôi, bà tiếp tục dạy dỗ. Hay là mẹ già rồi nên suy nghĩ lầm cẩm? Tôi xua tay đáp lại nhẹ nhàng. Không phải đâu mẹ, tại con quên mất. Chưa nói hết câu, mẹ chồng đã cắt ngang. Mẹ không biết trước đây con ở nhà ăn nói cư xử thế nào, nhưng giờ con đã về làm dâu nhà họ Giang thì mẹ cũng có đôi điều phải nhắc nhở con. Con tuy ít tuổi nhất nhà nhưng lại là phận dâu trưởng, làm gì cũng nên cân nhắc kỹ càng, chứ không phải hứng lên là làm đâu. Trước mặt người ta không trách con, nhưng sau lưng người ta chửi vào mặt bố mẹ, không biết dạy con đấy. Mẹ không muốn nhà mình bị nói ra nói vào đâu. Vâng ạ, lần sau con sẽ rút kinh nghiệm. Còn chuyện say xỉn thì mẹ cấm tiệt. Con có biết đêm qua mấy giờ thằng Duy mới đưa được con về không? Mà chắc con cũng không nhớ đâu. Thôi, để mẹ nhắc luôn cho cả nhé. Lúc này tôi có được quyền từ chối không mọi người? Xã hội 4.0, tôi về đây làm dâu mà cứ tưởng mình xuyên không và làm phi tần của vua. Hơn 3.000 quy tắc, phạm vào luật nào sẽ nghe giáo huấn về luật đó cả ngày. Gần 12 giờ, hai đứa mới về đấy. Còn hát hò inh ỏi không chút lịch sự nào. Con thử nghĩ xem, mình làm như thế có chấp nhận được không? Chồng con đi làm căng thẳng, ngày gần chục tiếng ở công ty, tối về ăn được mấy miếng cơm, đã phải ra ngoài đón con không biết thương chồng mình à? Nếu ai đó tâm địa xấu xa chụp ảnh con đăng lên mạng, thì con nói cho mẹ nghe, cả nhà họ Giang phải giấu mặt đi đâu. Tôi đứng nghe, câu được câu mất, nhưng không dám phản kháng, chỉ biết cúi đầu hối lỗi. Con xin lỗi mẹ, lần sau con sẽ rút kinh nghiệm. Mẹ nói với con nhiều như vậy, chủ yếu muốn để con hiểu vị trí của mình bây giờ. Mẹ không khó tính với các con, coi các con như con gái, nhưng cái gì nói ra cái đấy chứ, con đừng làm mẹ thất vọng. Vâng ạ. Thôi, giờ vào chuẩn bị cơm nước với em Mai đi. Nhà mình lắm việc, một mình chị Loan với em Mai cũng không làm xuể đâu. Con rảnh lúc nào giúp đỡ hai người họ với. Vâng ạ. Dứt lời tôi quay người vào bếp, chuẩn bị bữa trưa cùng Mai. Mai nhìn tôi khó hiểu, rồi tự nhiên cười tủm tỉm. Chị mới bị mẹ mắng à? Mặt mũi sao buồn thế kia? Tôi cũng trả lời thật thà. Tại tối qua chị uống hơi quá chén, làm phiền đến mọi người, nên hôm nay mới bị mẹ nhắc nhở. Vợ chồng em thì không sao đâu, nhưng bố mẹ và vợ chồng anh Huy thì hơi kỹ tính. Lần sau chị chú ý chút là được, đừng lo lắng quá, mọi người không ai trách cứ gì chị đâu. Cảm ơn em, chị mới về đây còn nhiều chuyện không hiểu. Em khi nào rảnh, bớt chút thời gian hướng dẫn chị với nhé. Chị yên tâm, ban đầu em về đây làm dâu cũng giống chị thôi mà. Bữa trưa có 3 người ăn, nên tôi và Mai cũng không nấu nướng cầu kỳ gì, chỉ làm vài món đơn giản thôi. Ăn uống xong xuôi, tôi dọn dẹp tinh tươm, vừa định lên phòng nghỉ ngơi thì mẹ chồng gọi lại. Hà ơi, vào mẹ nhờ tí. Tôi cởi tạp dề ra, chạy vào phòng khách. Mẹ gọi con ạ? Mẹ nhờ con một chuyện được không? Có chuyện gì, mẹ cứ sai đi, con làm, chứ không phải nhờ đâu. Mẹ cảm ơn. Lời nói hành động của mẹ chồng khác lúc nãy 360 độ, làm tôi hơi căng thẳng. Bà ấy cười cười, quay sang tôi nói nhẹ nhàng. Vậy con mặc quần áo vào, lái xe ra sân bay đón em Trâm hộ mẹ nhé. Nay nhà chú lái xe có việc bận, mẹ cho chú ý nghỉ từ tối qua rồi. Còn cái Mai thì chưa thi bằng lái, nên mẹ không dám nhờ nó, chỉ dám nhờ con thôi. Trâm là em dâu thứ hai của tôi, cũng hơn tôi 3 tuổi. Nhà chồng tôi ở ngoại thành, đi từ sân bay cũng phải mất hơn 1 tiếng, nhưng tôi lại không dám từ chối. Nhìn ra ngoài trời, bây giờ đang giữa trưa, nắng gay gắt phải 39-40 độ. Mẹ chồng sợ tôi không đồng ý, còn động viên thêm vài câu nữa. Sức khỏe của cái Trâm không tốt, mẹ lo lắng, trời này đi không cẩn thận về lại bị ốm. Con là chị, cũng nên suy nghĩ cho các em một chút. Nhưng nếu con bận quá không đón được, thì để mẹ gọi điện cho chồng nó. Nói đến đây, tôi làm sao từ chối được nữa, đành gật đầu chấp nhận. Mẹ không cần gọi cho chú Hy đâu, để con đi đón Trâm cho. Trâm xuống chuyến mấy giờ hả mẹ? Hình như là 13 giờ 15 phút. Vâng ạ. Nhận được sự đồng ý của tôi, mẹ chồng lại tiếp tục giục giã. Con chuẩn bị đi, rồi đi luôn, không em nó đợi. Tôi nén tiếng thở dài, bước lên phòng thay đồ. Bây giờ đã 12 giờ rồi, nên phải nhanh chóng đi, chứ không là muộn mất. Đến nơi vừa vặn là 13 giờ 10 phút, tôi kiên nhẫn đứng đợi ở khu vực quy định. Nhưng mãi chẳng thấy Trâm ra, cũng không thấy bất cứ thông báo nào của hãng máy bay cô ấy đi cả. Sợ nhầm lẫn chuyện gì, tôi phải chạy đến hỏi nhân viên. Chị nhân viên kia nhìn tôi có vẻ ngạc nhiên lắm.
còn bảo chuyến bay này đã bị hoãn lại 1 giờ rồi, phải 14 giờ 15 phút mới hạ cánh. Tôi không biết mẹ chồng tôi vô tình hay cố ý mà lại thông báo sai giờ cho tôi. Tôi đưa Trâm về nhà là 3 rưỡi chiều. Mẹ chồng đang ngồi uống nước trong nhà, đứng phát dậy, chạy ra đỡ cái vali to ụt giúp Trâm, miệng còn không ngừng suýt xoa. Con về rồi đấy à? Có mệt không? Con chào mẹ. Chào hỏi thì cứ vào trong nhà đi đã, đứng ngoài này làm gì cho nắng hả con? Con đợi chị Hà tí. Không phải đợi nó đâu, nó cất xe xong rồi tự vào. Tôi không nói gì, lái xe vào gara luôn. Kể cũng hơi lạ, nhà có tất cả 3 cô con dâu, nhưng không hiểu sao mẹ chồng tôi lại quý Trâm nhất. Đến khi tôi dò hỏi Mai mới vỡ lẽ. Bố mẹ Trâm làm chuyên về mảng xuất nhập khẩu, công ty cũng thuộc hàng có tiếng tăm. Gia đình cô ấy lại còn là một trong số những đối tác quan trọng nhất của bố chồng tôi, nên được ưu ái là chuyện đương nhiên. Tôi cũng không ngờ rằng người phụ nữ này trong tương lai lại là kẻ thù không đội trời chung với tôi. Chiều hôm đó tôi ở nhà, chứng kiến cảnh mẹ chồng nàng dâu thâm tình mà có chút chạnh lòng. Trâm ở phòng khách nói chuyện thân mật với mẹ chồng, còn tôi và Mai thì lúi húi trong bếp dọn dẹp. Chị Trâm hợp tính mẹ lắm, bình thường đã như vậy rồi nên chị đừng buồn nhé. Mai đứng bên an ủi tôi, còn tôi vẫn tỏ ra không có chuyện gì. Chị không sao đâu, em về đây trước chị, nhưng nhà em không có điều kiện nên một số việc em cũng không dám can thiệp nhiều. Trước em và anh Hùng yêu nhau, mẹ có đồng ý cho bọn em cưới đâu. Đến nỗi anh Hùng đòi chuyển ra ngoài sống riêng, mẹ mới chấp nhận em đấy. Em học tài chính, lẽ ra vẫn đi làm kế toán cho một công ty nước ngoài, nhưng mẹ không đồng ý. Mẹ bảo con dâu nhà họ Giang không cần bươn chải nhiều, chỉ cần lo tốt công việc ở nhà là được. Vậy mà chị cứ tưởng em thích nội trợ. Mai lắc đầu chán nản. Có ai thích quanh quẩn ở nhà đâu chị, tình thế bắt buộc thì em phải chấp nhận thôi. Hai chị em tâm sự với nhau cả nửa tiếng đồng hồ. Tôi cứ tưởng trong nhà này mình là người thấp cổ bé họng nhất. Thực ra có lẽ tôi nhầm rồi, Mai mới chính là người đó. 4 năm miệt mài trên giảng đường đại học, cứ tưởng ra trường sẽ kiếm được công việc như ý, nhưng nào ngờ lấy chồng về lại phải làm nội trợ. Tôi tự dưng thấy thương cho người em chồng này. Nhà tôi tuy không bề thế bằng nhà họ Giang, nhưng ít nhất mẹ chồng còn nể tôi vài phần, không bắt tôi ở nhà làm nội trợ giống Mai. Tiếng mẹ chồng tôi từ phòng khách vọng vào. Mai ơi, pha cho mẹ với chị Trâm cốc nước cam, nhớ cho ít đường thôi. Vâng ạ. Tôi mở tủ lạnh, lấy mấy quẻ cam đưa cho Mai. Cô ấy cẩn thận tỉ mỉ, vắt từng chút nước, rồi lại bỏ thêm đường. Xong xuôi đâu đấy, mới cẩn thận đặt lên khay, mang ra ngoài cho hai người kia. Con mời mẹ uống nước. Ừ. Mẹ chồng tôi mỗi tiếng, nhưng vẫn không bê cốc nước cam lên, nhìn sang Trâm như muốn nhắc nhở chuyện gì. Mai hiểu ý cũng vội vàng nói thêm. Chị Trâm uống nước ạ? Bấy. Tôi không đợi Mai nói hết câu, chen vào giữa luôn. Mẹ chồng nghe tôi nói thế càng điên tiết hơn. Tôi trách ai là việc của tôi, không cần chị phải dạy. Ý của con không phải vậy đâu mẹ. Chị đừng nói gì hết, tôi không muốn nghe đâu. Chị cứ đi làm đi, về nhà cơm bưng nước rót, tôi lo tất. Không chồng chị lại bảo tôi thiên vị người nọ người kia. Mọi ngày hở một tí là bà kêu tôi phải biết suy nghĩ trước sau, không được làm mất mặt nhà họ Giang. Hôm nay lại đổi giọng thế này, tự nhiên tôi lo quá. Có khi nào từ mai tôi càng khó sống hơn không? Một tuần trôi qua kể từ sau giấc mơ kỳ lạ đó. Tôi vừa đi làm về, thấy bóng điện trong nhà bật sáng trưng. Ngoài cổng còn có chiếc xe lạ đang đỗ sẵn ở đó. Tôi bước vào, vội vàng hỏi chị Loan mới biết. Lúc nãy Trâm đang ngồi xem tivi ở phòng khách với mẹ chồng, thì đột nhiên ngất xỉu. Bác sĩ riêng của gia đình đến khám, xác định nguyên do là cô ấy làm việc căng thẳng trong thời gian dài, bản thân mệt mỏi, stress nên mới bị như vậy. Nửa đêm hôm đó tôi bị đánh thức bởi tiếng la hét, khóc lóc của Trâm. Dưới nhà đồ đạc còn đổ vỡ loảng xoảng. Chú già vụt dậy nhanh chóng, khoác thêm cái áo dài chạy xuống cầu thang, dặn tôi nằm yên trên phòng. Mà tôi tò mò quá, vẫn lén lút đi theo. Cảnh tượng trước mắt làm tôi giật mình. Trâm ngồi co ro trên chiếc ghế sofa to đùng ở phòng khách, quần áo rũ rượi, đầu tóc rối tung, không nhìn ra hình thù gì cả. Khác một trời một vực với người phụ nữ sang chảnh, lịch sự hàng ngày. Phía đối diện Huy nhìn vợ bất lực, nhưng tuyệt nhiên không dám khuyên can gì. Cút, cút hết đi, đừng động vào tôi. Tay Trâm cứ liên tục đấm vào hai bên thái dương của mình. Huy không còn cách nào khác, đành phải tiến lên, giữ chặt lấy Trâm. Em bình tĩnh lại đi. Trâm vùng ra, móng tay sắc quá còn cào cả vào mặt Huy mấy vết xước dài. Anh đừng giết tôi
Tôi xin anh đừng giết tôi. Các người tha cho tôi đi. Tôi không làm gì thật mà. Xin đừng giết tôi. Tha cho tôi. Câu nói loạn xạ không rõ đầu đuôi của Trâm càng làm tôi tò mò hơn. Trong mắt tôi, cô ấy là người phụ nữ hoàn hảo. Sao có thể nói năng linh tinh như thế này? Chuyện gì đang xảy ra ở đây? Ai đó nói cho tôi biết được không? Bố mẹ chồng tôi cũng bị đánh thức. Mẹ chồng tôi nhìn Trâm như thế thì ngạc nhiên lắm. Tay chỉ về phía trước mà cứ run run. Trâm ơi, Trâm, con làm sao thế? Trâm cứ khóc rồi lại cười. Bà đừng qua đây, bà đừng đánh tôi không làm hại ai đâu, bà tha cho tôi đi. Ngoài ông chú già đang đứng cạnh tôi, thì bố chồng có lẽ là người bình tĩnh nhất trong lúc này. Giọng ông khàn khàn. Trâm, con có nhận ra bố không? Trâm ngửa đầu nhìn lên trần nhà, cười ha hả như một kẻ điên, rồi nhanh như chớp lao về phía bố chồng tôi, đánh túi bụi vào người ông, miệng còn không ngừng chửi rủa. Ông là kẻ khốn nạn, là ông hại tôi ra nông nỗi này. Sao ông ác thế? Nhân tính của ông bị quạ tha gà mổ hết rồi à? Hôm nay tôi sẽ liều chết với ông đừng hòng thoát khỏi tay tôi. Mẹ chồng hoảng sợ, cầm lấy tay Trâm kéo ra, mà kéo thế nào cũng không được. Trâm vẫn đánh vào người bố chồng tôi, vừa đánh vừa chửi. Ông sẽ phải gặp báo ứng, tôi sẽ khiến nhà họ Giang các người tuyệt tự tuyệt tôn. Những gì ông làm với tôi bắt ông trả lại gấp 10. Mẹ chồng vẫn kiên nhẫn khuyên bảo Trâm. Con biết mình đang làm gì không? Trâm, nghe lời mẹ, mau ra đây. Tôi không ra, bà là ai? Tôi không biết. Ông ta hại tôi ra nông nỗi này, tôi phải trả thù. Đó là bố chồng con cứ bình tĩnh, nghe lời mẹ, ra đây nào. Dứt lời, Trâm lặp đi lặp lại. Bố chồng sao? Ừ, ra đây với mẹ. Dứt lời Trâm buông bố chồng tôi ra thật, nhưng cô ấy lại trèo lên bàn nhảy múa loạn xạ. Bác sĩ nói Trâm bị ngất do làm việc quá sức, nhưng tất cả những hành động vừa rồi đâu phải của một người bình thường. Trong đầu tôi lóe lên một suy nghĩ kỳ lạ. Có khi nào Trâm liên quan đến giấc mơ kinh khủng tôi gặp phải tối hôm nọ không? Trâm cứ đứng nhảy múa trên bàn, không ai ngăn cản được. Đến nửa tiếng sau mệt quá thì ngất xỉu. Giữa đêm bố mẹ chồng tôi lại phải gọi điện cho bác sĩ riêng của gia đình. Nhà họ Giang trọng danh tiếng, dĩ nhiên họ không nói toàn bộ tình trạng của Trâm cho bác sĩ nghe rồi, chỉ bảo Trâm bị hoảng sợ thôi. Bác sĩ đến khám tổng quát, vẫn xác định Trâm ngất đi do làm việc quá sức, thể trạng còn yếu, chứ không có bất cứ nguy hiểm nào. Xong xuôi mọi việc, tôi tiễn bác sĩ ra về. Lên phòng chú già vẫn ngồi im ở ghế sofa, chắc vẫn đang đợi tôi. Sao chú không đi ngủ đi? Nhóc có sợ không? Tôi nghệt mặt ra, vẫn chưa hiểu câu hỏi của chú già. Chú bất lực nhìn tôi, ngửa đầu ra sau ghế hỏi lại rõ ràng hơn. Chuyện của Trâm ý, nhóc có sợ không? À, tôi cũng hơi sợ, nhưng bác sĩ bảo Trâm không sao rồi còn gì. Chú già gật gù. Ừ, lần sau tôi bảo nhóc ở yên trên phòng thì đừng có xuống nghe chưa? Con gái con đứa chẳng biết sợ cái gì. Tôi bĩu môi chu mỏ lên. Đâu, tôi sợ chú bị làm sao thì tôi mới xuống theo đấy chứ. Không phải lèo mép với tôi già rồi, miễn nhiễm với tập đoàn các loại thính. Nhóc biết nhà tôi không đơn giản, mà chỗ nào cũng có mặt, còn chuyên đứng ra bênh mai trước mặt mẹ nữa. Nhóc thừa thời gian muốn làm anh hùng à? Tôi nói cho nhóc biết nhé, anh hùng thời nay nhiều lắm, không đến phiên nhóc đâu. Đang yên đang lành, bị lôi cổ ra nói một thôi một hồi, có ai mà không tức. Tôi vùng vằng lên giường nằm lăn ra, tắt ngúm điện đi, chẳng thèm nói chuyện với chú già nữa. Cứ bảo tại sao chú ta đến bây giờ mới lấy được vợ, tại khó quá chứ sao. Cuộc hôn nhân của tôi là hôn nhân thương mại, tôi không cách nào trốn tránh được nên mới phải lấy chú thôi. Chứ như bình thường, tôi còn lâu mới yêu người khó tính như chú nhá. Cứ ngồi đó mà chửi cho sướng mồm, tôi đi ngủ đây. Này, tiếng chú già vang vọng, tôi nhắm chặt mắt lại, trùm chăn kín đầu, giả vờ như điếc, rồi thiếp đi lúc nào không hay. Sáng hôm sau, chú già vẫn gọi tôi dậy xuống nhà ăn sáng. Tôi vươn bên nọ, quay bên kia cho thật tỉnh táo rồi mới đáp lời. Mấy giờ rồi chú? Mặt chú già tự nhiên gian lắm, cứ nhìn tôi cười tủm tỉm. Mới 5:30 thôi. Tôi cũng đinh ninh đó là sự thật, lề mề đưa tay rút cái sạc điện thoại ra, thì giật mình. Rồi ạ, 6:10 rồi, thế có chết tôi không cơ chứ? Dạo gần đây luyện mãi, tôi mới có thói quen dậy đúng giờ. Nay lại bị hắn phá hỏng hết rồi. Mà khoan đã, sao chuông báo thức của tôi lại không kêu nhỉ? Bật màn hình lên thì cay cú phát hiện biểu tượng hình đồng hồ báo thức đã bị ai xấu tính tắt đi từ bao giờ. Tôi phùng má lên, vực dậy nhanh như cơn gió, miệng vẫn không quên chất vấn ông chú già kia. Sao chú lại chơi khăm tôi? Ngược lại với thái độ của tôi, chú già chỉ bình tĩnh cười cười.
Chắc tôi nhầm. Mọi người nghe xong câu này, bảo tôi có nên lao tới đấm cho Tú ta vài phát không? Làm gì có người nào nhầm, mà mặt mũi mang đậm tính tấu hải như chú. Nhất định là trả thù tôi chuyện tối qua rồi. Đàn ông đàn ang thù dai ghê. Tôi sẽ ghi nợ, chuyện này tôi không để im cho chú đâu. Không tranh cãi vô ích nữa, ba chân bốn cẳng, tôi chạy vào phòng tắm làm vệ sinh cá nhân. Xuống dưới nhà, chú già đã ngồi ăn uống ngon lành. Hại tôi ra nông nỗi này, còn có tâm trạng vui sướng thế kia. Người đâu ra mà vô tình vô nghĩa. Tôi cúi đầu rất sâu, lý nhí xin lỗi cả nhà. Bố chồng thì không nói gì, chỉ có mẹ chồng hết lườm rồi nguyết tôi thôi. Hôm nay Trâm không xuống ăn sáng cùng cả nhà. Sự việc đêm qua, bố chồng tôi không cho ai nhắc lại lần nữa. Hết bữa ăn, khi mọi người đi làm hết, thì tôi nghe tiếng mẹ chồng đang trách mắng chị Loan ngoài vườn. Tại sao mấy khóm hồng của tôi lại chết dần chết mòn thế này? Mấy lần trước có bị vậy đâu. Chị Loan có vẻ ấm ức lắm, miệng trả lời thành khẩn. Con cũng không biết nữa, từ ngày con đến đây làm, bà có cho con động vào mấy khóm hồng của bà đâu. Chị nói cứ như kiểu tôi đang đổ oan cho chị ấy nhỉ. Con không có ý đó đâu bà. Ở dưới quê bố con chuyên đi chăm sóc hoa hồng cho các vườn lớn. Nhìn những chấm nâu chuyển thành đen xuất hiện trên các bề mặt lá. Những chấm này tròn hoặc không đều làm cho lá cây rụng dần. Các chồi non cũng bị lây bệnh. Người ta hay gọi bệnh này là bệnh đốm đen bà ạ. Mẹ chồng tôi nghe hai từ đốm đen thì cau mày lại. Cô có biết nguyên nhân của bệnh đốm đen không? Chị Lan gật đầu. Bệnh đốm đen ở hoa hồng là bệnh phổ biến, thường xảy ra ở giai đoạn từ 6 đến 14 ngày. Sau khi cây mới trồng rất dễ bị nhiễm bệnh này. Dừng lại một chút, quan sát kỹ càng thái độ của mẹ chồng, tôi thấy không có gì đáng ngại. Chị Loan mới tiếp tục đánh giá. Nguyên nhân chủ yếu do một loại nấm gây ra. Cũng có thể còn một nguyên nhân nữa mà con không dám nói. Có gì thì nói hết đi. Cô úp úp mở mở, tôi đổ cho cô làm chết hoa của tôi đấy. Chị Loan nghe bị đe dọa thì cuống quýt hết lên. Ấy không bà ơi, con không làm gì mà. Mẹ chồng tôi gắt gỏng. Thế cô sợ cái gì mà giấu giếm tôi? Nguyên nhân còn lại là do tưới nước quá nhiều. Nước còn đọng lại trên lá không thoát đi đâu được, gây nên bệnh đấy bà. Thật không? Con không dám nói dối đâu. Thế cô vào gọi cái Hà ra đây cho tôi. Dứt lời, tôi thấy chị Loan lật đật chạy vào, khuôn mặt lấm lem, không biết là nước mắt hay mồ hôi. Cô ra bà gọi kìa. Tôi gật đầu, cầm theo cái túi xách ra ngoài, để tí nữa đi làm luôn. Mẹ gọi con ạ. Mấy hôm nay, con có tưới hoa hồng cho mẹ không? Tôi không biết chuyện gì, nên trả lời rất thành thật. Con vẫn tưới mà mẹ. Đợt này con được về sớm, nên tranh thủ tưới hoa cho mẹ luôn. Mẹ chồng mặt đỏ bừng, vứt mạnh cái kéo tỉa cây ngay gần chân tôi. Tranh thủ à? Tôi hoảng quá, lùi về phía sau mấy bước. Mẹ! Không để tôi nói hết câu, mẹ chồng đã quát ầm lên. Chị ghét tôi thì cứ đến thẳng mặt tôi mà nói. Tội gì phải giở mấy cái trò mèo sau lưng tôi thế? Con làm gì trái ý mẹ ạ? Thôi, bây giờ ở đây có mỗi tôi và chị không cần diễn cho tôi xem nữa đâu. Bao nhiêu suy nghĩ hỗn loạn trong đầu tôi, còn chưa sắp xếp được. Tự dưng mới sáng ra, đã bị ăn trận đòn phủ đầu, thì ai vui cho nổi. Tôi cố gắng bình tĩnh hết sức có thể, ngẩng đầu lên nói nhẹ nhàng. Nếu con làm sai điều gì, thì mẹ cho con xin lỗi, chứ đừng nói con như vậy. Con không hiểu lại không sửa được. Thái độ thành khẩn của tôi cũng làm mẹ chồng dịu đi phần nào. Tôi biết chị văn hay chữ tốt, tôi quanh năm ở nhà không nói nổi chị. Nhưng chị bước về đây, điều tối thiểu nhất phải biết kính trên nhường dưới. Chị không hài lòng chuyện gì, có thể nói thẳng ra. Hai mẹ con ngồi đàng hoàng với nhau. Đằng này chị lại cố tình tưới hỏng hết hoa hồng của tôi là sao? Nói một vòng tròn dài. Cuối cùng tôi đã hiểu ra lý do vì sao mẹ chồng tôi lại ném cái tỉa cây về phía tôi rồi. Mấy khóm hồng của bà ấy chết, và hiển nhiên đổ mọi tội lỗi lên đầu tôi. Con xin lỗi mẹ, con thực sự không biết tưới nhiều nước, hoa hồng sẽ chết. Con cũng hỏi chị Loan rồi mới dám tưới mà mẹ. Chị đừng ngụy biện nữa, bố con Loan dưới quê chuyên làm vườn thuê đấy, thì bố chết cũng không nhắm mắt. Trâm được bố khen càng cười tươi hơn. Con cảm ơn bố, con hứa sẽ không để bố thất vọng đâu. Bố Trâm gật gật, không quên nhắc nhở. Nhưng con vẫn phải đề phòng cẩn thận đấy. Bố chồng con không phải dạng người dễ dàng qua mặt đâu. Còn thằng Duy nữa, thủ đoạn kinh doanh của nó chỉ có hơn chứ không kém ai đâu. Sao bố coi thường con gái bố thế nhỉ? Thủ đoạn bao nhiêu cũng không đánh bại được con. Con là ai cơ chứ? Đấy là bố nhắc trước con như vậy. Đừng có chủ quan, nghe không? Thương trường còn khốc liệt hơn chiến trường đấy. Vâng ạ. Lên phòng riêng của mình,
Trâm thoải mái cởi đôi giày cao gót ra, vứt lăn lóc dưới sàn, rồi gọi điện thoại cho bà thầy bói. Mấy tiếng trước còn đang hô hét làm lễ cho mình. Alo, tôi cũng đang định gọi điện cho cô. Tiếng nói lanh lảnh vang lên ở đầu dây bên kia, làm Trâm hơi khó chịu. Bà gọi tôi làm gì? Tôi đã bảo bà không được tự tiện gọi điện cho tôi cơ mà. Bà lanh xùy một cái, giọng điệu cợt nhả. Cô làm gì mà nóng tính thế? Tôi vừa giúp cô đấy. Trâm nhăn mày khó chịu. Tôi cảnh cáo bà đừng mang chuyện đó ra nói lung tung. Bà nên nhớ tôi và bà không quen biết gì nhau cả. Nhận tiền của tôi rồi thì biết điều giữ kín mồm miệng lại. Tôi không phải dạng người có nhiều kiên nhẫn đâu. Đối phó với kẻ phản bội tôi chưa bao giờ nương tay cả. Tôi chỉ nói đùa với cô thôi, chứ tôi làm việc uy tín lắm, cô đừng lo. Tốt nhất nên như vậy, bà đừng ép tôi phải ra tay. Tôi thấy mẹ chồng cô cũng đâu đến nỗi mà cô phải lừa bà ấy. Còn em dâu cô nữa, bắt tôi nói cô ta xung khắc với cả gia đình chồng cô như thế có hơi quá không? Đó là chuyện của tôi, không cần bà quan tâm. Dứt lời, Trâm tắt máy luôn, không nghe bất cứ lời khuyên nào từ người phụ nữ kia nữa. Đến gần tối hôm đó thì bạn thân của Trâm tên Vi sang chơi. Nghe mẹ mày bảo mày mới ốm dậy à? Trâm nhích mép thần bí. Không hẳn. Vi khó hiểu nhìn Trâm chằm chằm. Ốm thì yếu, không ốm thì khỏe. Chứ sao lại không hẳn? Ăn nói chẳng có đầu đuôi, ta làm sao mà hiểu được? Mày còn non lắm Vi ạ. Non tao cũng là đứa bạn thân nhất của mày. Có gì thì nói toẹt ra xem nào, chứ để tao phải tò mò. Thế tao hỏi mày nhé, mục đích lớn nhất của tao khi gả vào nhà họ Giang là gì? Tất nhiên là gia tài rồi. Vậy muốn có gia tài thì phải làm gì? Tao đoán là phải tranh giành, chứ nhà đó ba ông con trai cơ. Trâm vỗ tay bụp một cái tấm tắc khen ngợi bạn. Không hổ danh là bạn tao, vẫn còn thông minh lắm, nhưng chưa đủ độc đâu. Mày nghĩ kỹ xem, bố chồng tao đang dự định về hưu, để công ty cho lão Duy làm giám đốc, còn lão Huy nhà tao chỉ làm phó giám đốc thôi. Tao có chết cũng không để chuyện đó xảy ra. Mày một thân một mình thì làm nên trò trống gì? Tao công nhận, mình tao thì không làm nên việc lớn, nhưng tao sẽ giải quyết từ từ từng người một. Cuối cùng xem kẻ nào là người lâu nhất. Còn bà thầy bói, mày giới thiệu cho tao ấy. Mày bảo bà ấy khôn hồn thì ngậm miệng lại. Đừng làm hỏng việc của tao, tao không tha đâu. Vì nghe bạn nói mà không khỏi bội phục. Nhà họ Giang lắm tiền nhiều quyền thế mà vẫn bị dính vào bẫy của Trâm. Điều đáng nói nhất, họ còn luôn coi Trâm là cô con dâu đáng tự hào. Bây giờ tao sẽ giải quyết vợ chồng lão Duy trước. Còn thằng Hùng, nó không thích kinh doanh đâu. Nó đến công ty làm, chẳng qua là bị ép buộc thôi. Con vợ ngờ nghệch của nó, suốt ngày quanh quẩn ở nhà, càng không đáng để tao nhắc đến. Mày phải cẩn thận một chút. Tao nghe nói nhà vợ lão Duy cũng không phải dạng tầm thường đâu. Tao sợ gì, có nhiều cách để hạ gục một người lắm. Hay mày từ bỏ đi, tao thấy nguy hiểm quá. Trâm đánh nhẹ vào người Vi. Mày hâm à? Đến lúc này rồi, còn phải bảo tao từ bỏ cái gì? Sao mày với mẹ tao giống nhau thế? Muốn làm việc lớn thì phải liều chứ. Nhưng tao không muốn sau này mày phải hối hận đâu. Tao không giành được tài sản nhà họ Giang thì tao mới hối hận. Mày không phải lo bò trắng răng. Tao biết rõ mẹ chồng tao ghét con vợ lão Duy lắm, nên cứ mượn gió bẻ măng thôi. Uống một ngụm nước nhỏ, Trâm giải thích rõ ràng hơn. Mày vẫn chưa hiểu đúng không? Nghe cho kỹ mà học hỏi này. Bản tính mẹ chồng tao tôn sùng tâm linh thần thánh mù quáng. Tao chỉ cần chịu khổ vài ngày, diễn với bà ta một vở kịch hay là mọi chuyện xong hết. Người ta gọi đó là chiêu ném đá giấu tay. Đây cũng là lý do tao nhờ mày tìm bà thầy bói kia đấy. Mày ngây thơ vừa thôi. Vi ngồi im, chăm chú nghe kế hoạch hoàn hảo của Trâm, không chút nghi ngờ gì, giơ ngón tay cái lên. Mày giỏi thật, tao thần tượng mày rồi đấy. Trâm phồng mũi sung sướng. Chuyện, tao mà lại, mày có việc gì không giải quyết được, cứ alo tao. Tao xem xét kỹ càng, rồi bày kế cho. Đảm bảo chỉ có thành công mỹ mãn thôi con ạ. Mày hứa nhá? Ừ, nhưng nhớ phải giữ bí mật với người ngoài đấy. Lộ ra tao không biết giấu mặt vào đâu đâu. Biết rồi, tao có phải trẻ con đâu, mà mày dặn dò kỹ thế. Gớm nữa, không phải trẻ con, nhưng là thiếu nhi, được chưa? Vi gật gù ấp úng. Nghĩ đi nghĩ lại, tao thấy con vợ lão Duy hơi tội. Trâm cau có gắt nhẹ. Tội thì lội xuống ao, bước chân vào nhà họ Giang, chẳng có đứa nào vô tư vô tội cả. Tao không xử lý nó, thì đợi ngày nó mọc lông mọc cánh đầy đủ, quay lại xử lý tao à? Mày toàn nghĩ ngợi lung tung thôi, bảo sao cứ bị con Linh bắt nạt. Thôi, coi như tao chưa nói gì, mày đừng chấp nhá. Trâm bĩu môi thở dài. Trong đầu cô ta,
đang không ngừng dựng lên những kế hoạch đen tối bẩn thỉu. Trên đời này tình yêu không phải là cái gì cả, chỉ có tiền bạc và danh vọng mới làm cô ta cảm thấy an toàn hơn thôi. Những ngày sau đó, nhà chồng tôi lại quay về trạng thái bình thường. Mẹ chồng cũng không nhắc đến chuyện bói toán nữa. Riêng chú già hình như có chút thay đổi. Ngày nào cũng phải chọc tôi phát điên vài lần mới thoải mái hay sao ấy. Điển hình là tối nay, tôi rõ ràng đang ngồi xem một bộ phim ngôn tình hot hit thì chú lao đến tắt ngủ ngay đi. Xem cái này lắm làm gì, ảo tưởng đấy. Tôi không thèm trả lời thì chú ta giằng lấy cái điều khiển, dứt khoát vứt nó vào gầm giường. Người lớn nói phải nghe chứ, sao nhóc bướng thế? Chú có phải người lớn đâu. Thế nhóc nghĩ tôi là thể loại gì? Tôi tủm tỉm cười gian, chậm rãi nhả lời từng chữ. Chú là người già. Mặt chú ngắn tũn lại, ngồi thụp xuống ghế sofa đối diện tôi giận dỗi. Ai bảo là tôi già? Tôi nhìn biểu hiện đó mà không nhịn nổi cười. Chú hơn tôi 8 tuổi, không già thì trẻ với ai? Này nhá, tôi vẫn còn ngon dai phết đấy. Chắc gì mấy cái thằng thần tượng của nhóc đã bằng tôi. Không bằng chú là đương nhiên, điều đó tôi cũng biết. Thật không? Thật hơn vàng luôn. Khóe miệng chú hơi cong lên. Nay tôi mới có thời gian để ý kỹ nhan sắc ông chồng của mình. Không điều ta bốc phét, chứ tôi đánh giá tổng quan, chú già nhà tôi cũng thuộc hàng ngũ soái đấy các bác ạ. Mái tóc đen cắt tỉa gọn gàng, da mặt không trắng mịn màng, nhưng được cái nhẵn nhụi, ánh mắt đen thâm trầm. Tôi khuyên bạn đừng nên nhìn vào đó, nếu không sẽ bị cái vẻ cuốn hút lạnh lùng của chú ta nhốt lại. Đôi lông mày sắc bén đậm bản chất của người kinh doanh, thêm cái mũi cao, khí chất ngút trời, làm tôi hơi lung lay rồi đấy. Từ xưa đến nay, đẹp vẫn là lợi thế mà. Đang chìm đắm thưởng thức cái đẹp, thì bị câu nói cột ngủn của chú già đánh thức. Coi như mắt nhóc còn tinh. Tôi cố gắng quên hết đi những suy nghĩ mê trai trong đầu. Mấy hôm nay, tôi đã bị xỏ xiên lắm rồi. Giờ đã có cơ hội phục thù, không được mất tập trung, giả vờ hắng giọng cười nói vô tư. Thần tượng của tôi không bằng chú, vì người ta ở mức cao hơn đấy. Lần này hình như chú già bị tôi chọc tức thật rồi. Rậm rọa đứng lên đi thẳng vào KFC. Vậy nhóc cứ mơ về bọn nó đi. Sáng hôm sau tôi đang đi làm thì mẹ chồng gọi điện giục về. Tưởng ở nhà có chuyện gì quan trọng lắm, tôi cũng xin xếp về luôn. Cũng may dạo gần đây công ty ít việc, chứ không tôi lại bị mắng té tát cho mà xem. Xe đỗ ở cổng, liếc vào trong nhà, tôi thấy mẹ chồng đang ngồi nghiêm khắc trên ghế sofa. Phía đối diện là Mai, sau lưng chị Loan cũng đang đứng ở đó. Tắt máy tôi cầm túi xách bước vào, cúi đầu chào nhẹ nhàng. Con chào mẹ. Mẹ chồng không trả lời, đánh mắt nhìn tôi một lượt từ trên xuống dưới. Tôi lại tiếp tục nhẫn nhịn. Mẹ gọi con về có việc gấp ạ? Không có việc gấp thì không được gọi chị về à? Tôi lắc đầu xua tay. Ý con không phải vậy đâu mẹ. Chưa kịp nói hết câu, mẹ chồng tôi đã gắt lên chen ngang. Thôi, chị ngồi xuống đi, tôi có chuyện muốn hỏi chị đây. Mai kéo nhẹ áo tôi ra hiệu. Tôi hiểu ý, ngồi xuống bên cạnh cô ấy. Mẹ chồng cũng bắt đầu hỏi. Chị có biết cái dây chuyền màu trắng có mặt hình ngôi sao của tôi đâu không? Tôi bình tĩnh ngẩng cao đầu, cứng rắn trả lời rõ ràng. Con còn không biết sợi dây chuyền của mẹ trông thế nào cơ ạ. Mẹ chồng khinh khỉnh, rất không hài lòng với thái độ của tôi. Nhà này quanh đi quẩn lại, chỉ có mấy người. Ai cũng bảo không thấy sợi dây chuyền của tôi đâu. Thì chẳng lẽ nó tự mọc cánh bay đi à? Hay mẹ có để quên chỗ nào không? Tôi quên làm sao được. Chị làm như tôi là đứa trẻ lên ba không bằng. Mai đứng dậy khuyên can mẹ chồng. Thôi, mẹ để con tìm lại lần nữa xem sao. Chị tìm từ sáng đến giờ bao nhiêu lần rồi. Nếu có người tâm địa đen tối thì chị tìm đến cả 100 lần nữa cũng không thấy đâu. Đừng có mất công. Vậy giờ làm sao hả mẹ? Mẹ chồng cứ nhìn về phía tôi nói bóng nói gió. Nhà này, từ xưa đến nay, không ai bị mất cái gì bao giờ. Tôi nhất định sẽ tìm ra kẻ nào lấy đồ của tôi. Lúc đó thì đừng có trách tôi ác. Mẹ cứ bình tĩnh, đừng nói như vậy. Người ngoài nghe thấy không hay đâu. Người mất của là tôi, mà chị bảo tôi phải bình tĩnh à? Phải chị thì chị có nhảy dựng lên không? Đừng ra vẻ đạo đức giả với tôi nữa, trừ khi chị có tật giật mình. Tôi không vội đáp lại lời mẹ chồng, mà suy nghĩ thật kỹ. Nói như vậy có phải là bà ấy đang ám chỉ tôi lấy sợi dây chuyền không? Không chắc nữa. Cái gì tôi cũng có thể nhịn, nhưng riêng chuyện đổ thừa cho tôi ăn cắp, ăn trộm là không được đâu. Mẹ có thể vào phòng con kiểm tra. Mẹ chồng tôi nhếch mép. Tôi đã chỉ đích danh chị lấy đâu. Chẳng phải mẹ vừa nói con có tật giật mình sao? Vậy giờ con mời mẹ vào phòng con kiểm tra cho chắc chắn. Tôi nói bâng quơ tất cả mọi người cùng nghe.
chứ ai mượn chị nhận vơ vào người. Quay sang chị Loan, bà quát ầm lên. Cô nhìn kỹ xem, liệu có cầm nhầm của tôi không? Tôi cho cô một cơ hội cuối cùng. Chị Loan vội vàng lên tiếng, như sợ, chỉ chậm một chút thôi thì chính mình là hung thủ. Không đâu bà, con làm ở đây cũng được mấy năm rồi, tính con thế nào chắc ông bà cũng hiểu. Con xin thề, con không bao giờ lấy bất cứ thứ gì của ông bà đâu. Nhà con tuy nghèo, nhưng từ nhỏ, bố mẹ con đã dạy không được sống trái với lương tâm đạo đức rồi. Nhận ra mình hơi quá đáng, mẹ chồng tôi điều chỉnh giọng nói nhỏ hơn chút. Thôi được rồi, tôi tạm tin cô, nhưng nếu để tôi phát hiện ra chuyện gì thì cô tự mình gánh lấy hậu quả. Vâng ạ. Tôi thở dài chán nản, định đi lên phòng thì phát hiện ra chú già vừa về. Mẹ chồng tôi cũng kịp thay đổi sắc mặt, nở nụ cười vô cùng giả tạo. Sao con lại về giờ này? Con để quên tài liệu. Thế không gọi mẹ mang đến cho, về làm gì cho mệt người ra? Không cần đâu ạ, đằng nào con cũng đi gặp khách hàng ở gần đây. Ừ. Nhìn sang tôi, chú già tỏ vẻ bất ngờ lắm. Nay em cũng nghỉ làm à? Tôi đang bực trong người, tự nhiên vớ được cái phao cứu sinh nên tỉnh táo hẳn. Phải công nhận một điều, trong nhà này chú già là người hợp ý tôi nhất. Mỗi lần tôi tranh cãi cùng mẹ chồng, nếu có sự xuất hiện của chú thì mọi việc đều rất dễ giải quyết. Không, em cũng vừa về lúc nãy thôi. Sao lại về nửa buổi nửa hôm thế? Tại em hơi đau bụng nên xin về sớm, anh đừng lo. Sắc mặt chú già đột nhiên biến đổi, ánh mắt sắc bén lạnh lùng quét lên người tôi, giọng điệu gầm gừ. Em nói dối. Tôi đợi mãi câu này. Thực ra trong lòng tôi biết rõ, chú già làm như vậy là đang gián tiếp giúp đỡ tôi. Mọi người trong phòng đều im lặng, đổ dồn hết về phía tôi. Tôi cúi đầu thật sâu giả vờ ấp úng. Em nói thật mà. Ném tập tài liệu bụp một cái lên bàn, chú già tiếp tục đóng vai ác. Em nghĩ tôi có vấn đề về đầu óc sao? Đến lời nói dối hay nói thật của em, tôi cũng không phân biệt được à? Mẹ chồng tôi chắc không ngờ chuyện lại đi xa tới bước này. Bà lúng túng giải đáp. Thật ra là mẹ gọi điện cho cái Hà về đấy. Ngón tay của chú già lướt nhẹ trên điện thoại như có như không. Vợ con lại làm sai chuyện gì rồi? Con bình tĩnh nghe mẹ kể nhé. Sáng nay mẹ phát hiện mình bị mất sợi dây chuyền. Bố con tặng mẹ vào đợt sinh nhật năm ngoái, nên mẹ mới gọi điện cho cái Hà hỏi thăm tí thôi, chứ không có ý gì đâu. Thế mà con lại tưởng mẹ đang nghi ngờ vợ con lấy trộm đồ của mẹ đấy. Câu nói của chú già làm tôi giật mình, đồng thời cũng làm mẹ chồng tôi sững người lại. Sợi dây chuyền kia cũng chẳng đáng bao nhiêu đâu, nhưng nó rất có ý nghĩa với mẹ, nên mẹ mới nóng lòng như thế thôi. Vậy mẹ hỏi chuyện vợ con xong chưa? À, xong rồi, các con đi làm đi không muộn. Chú già gật đầu, kéo tay tôi ra cổng kích đều. Tôi tưởng sau vụ thầy bói hôm nọ, nhóc và mẹ thân nhau rồi cơ mà. Chú đừng nói linh tinh, tôi còn đang bực đấy. Bực cái gì mà bực? Nhóc lớn rồi phải trưởng thành dần đi. Tôi già rồi không đi sau nhóc mãi được đâu. Gặp chuyện gì, nhóc cũng sừng cổ lên. Không giải quyết được vấn đề thì thôi, lại còn tự rước họa vào thân. Phải nói với nhóc bao nhiêu lần nữa đây? Dừng lại một chút, thấy tôi không nói gì, chú già mới hạ thấp giọng. Giờ có đi làm không? Tôi chở đi luôn. Tôi đang bực lắm mà vẫn buồn cười. Nghĩ cũng khổ mà thôi cũng kệ. Lấy chồng hơn nhiều tuổi nó vui vậy đấy. Hơn 3 giờ chiều, Trâm gọi cho chị Loan ra quán cà phê nói chuyện. Chị có làm theo lời tôi dặn không đấy? Chị Loan gật đầu liên tục. Có chứ, cô đã dặn thì tôi nhất định sẽ cố gắng hết sức. Mẹ chồng tôi có nghi ngờ gì chị không? Không đâu cô, ban đầu bà cũng quát tôi ghê lắm, nhưng tôi thừa hiểu bà mượn việc đó để cảnh cáo cô Hà. Tôi kể cho cô nghe một bí mật nhé. Hôm nọ, có bà thầy bói đến nhà, bảo cô Hà xung khắc với cả gia đình mình nhiều lắm, nên giờ bà càng ghét cô ấy nhiều hơn. Trâm đạt được mục đích, đôi môi đỏ mọng khẽ cong lên. Tôi biết rồi, nhưng chuyện này chị đừng tùy tiện khoe với người ngoài nhé. Bố chồng tôi biết được chị mất việc như chơi đấy. Tôi cũng không có cách nào giúp được chị đâu. Cô cứ yên tâm, tôi hiểu ý cô mà. Tốt lắm, con trai chị ở quê mấy năm nay sẽ không phải lo gì đến tiền học hành đâu. Tôi cảm ơn cô. Chỉ cần chị trung thành với tôi hứa sẽ không để chị phải chịu thiệt. Chị Loan móc trong túi xách ra một sợi dây chuyền màu trắng nhỏ nhỏ xinh xinh, đẩy về phía Trâm. Còn sợi dây chuyền này thì cô tính sao? Chị mang về, tìm cách làm đứt ra nhiều đoạn, rồi đem ra chỗ mấy khóm hồng vứt cho tôi. Nhớ kỹ, phải làm bí mật vào, lộ ra công sức của tôi và chị bao nhiêu lâu nay, đổ xuống sông xuống biển hết đấy. Nhưng nó còn đẹp quá cô ạ. Làm thế thì phí quá. Đẹp cũng không phải đồ của chị mà giấu giếm, làm trái lời tôi thì đừng có trách. Mấy hôm nữa tôi dọn về đấy.
Ấy không, tôi chỉ nói thế thôi, chứ không dám làm trái lời cô đâu. Trâm gật đầu, tay cầm ống mút, khuấy ly nước cam. Được rồi, chị về đi. Ra ngoài lâu quá lại có người nghi ngờ. Lời tôi căn dặn, chị nghe kỹ chưa? Tôi nghe kỹ rồi. Dứt lời chị Loan đứng dậy chào Trâm vài câu nữa rồi mới ra về. Trâm nhìn theo bóng dáng đó cười nhạt, miệng lẩm bẩm. Tôi tặng các người vài món quà nhỏ, cứ để xem ai là người thông minh nhất. Câu chuyện về sợi dây chuyền đã mất của mẹ chồng tôi vẫn chưa đến hồi kết. Khi mà sáng hôm sau, bà vô tình phát hiện những đoạn dây chuyền vứt, được đứt đầy dưới gốc mấy khóm hoa hồng. Cả nhà chậm rãi bước tới cửa phòng khách sạn. Cô còn do dự, nhưng người phụ nữ đứng cách đó không xa đã ra hiệu bằng sắc mặt dọa dẫm. Cuối cùng thì cô vẫn chạm thẻ, mở cửa bước vào. Trong phòng không có một tiếng động, hoàn toàn yên ắng. Trên giường cũng không có ai, nhưng trong phòng tắm lại lờ mờ có bóng người. Vừa đi vừa run, Yên Chi bước đến đẩy cửa phòng ra. Bên trong người đàn ông vẫn mặc quân phục, cả người chìm trong bồn tắm đầy nước, hai mắt nhắm nghiền. Cô không biết cha dượng và mẹ đã cho người ta uống liều lượng như thế nào, nhưng hơi thở của người đàn ông khó nhọc từng hồi. Nghe tiếng bước chân, Trọng Tường mở choàng mắt, đáy mắt sẫm đỏ đầy sát khí. Cút! Cô không muốn cút lắm, khi hai chân sớm đã bị dọa đến sợ mềm nhũn. Không nói một lời đáp lại, không bỏ chạy, lại còn mặt dày bước đến đứng bên cạnh bồn tắm, nhìn chăm chăm người đàn ông. Khuôn mặt anh đỏ như gấc, ngâm nước lạnh buốt mà vẫn nằm yên. Nếu không có sự can thiệp của ba thì không đời nào nhốt được anh ở trong phòng này. Hôm nay bắt buộc họ phải ngủ với nhau, và cô phải lấy được thứ mà ba mẹ muốn. Hai tay nắm chặt vào nhau đến run rẩy. Cô mạnh dạn cúi xuống chạm hôn vào môi anh. Một lần nữa Trọng Tường mở mắt, nhưng lần này không đuổi người nữa, mà túm lấy Yên Chi kéo vào trong bồn tắm. Nước lạnh tràn đầy vào khoang miệng. Cô bị anh ấn đầu xuống nước. Sức anh cực lớn, cô càng vùng vẫy, sặc nước càng nhiều, cũng không thoát khỏi được tay Trọng Tường. Thôi thì không hoàn thành nhiệm vụ, kiểu gì cũng chết. Nghĩ vậy cô không động đậy nữa, mà chịu trận để bị dìm nước đến chết. Ngay lúc cô buông xuôi thì lại được kéo lên. Yên Chi há miệng, thở như là cá mắc cạn, cả khuôn mặt đỏ lên vì sặc nước. Nước lạnh khiến cô rét run cầm cập, cộng thêm nỗi sợ khiến sắc mặt cô mỗi lúc một thêm nhợt nhạt. Phó tư lệnh, xin lỗi. Anh lật người, tay ghim trên cổ cô ấn xuống dưới. Cả người anh đè phía trên, đầu cô bị đập vào thành bồn tắm đau điếng. Ánh mắt anh rực lửa, gằn giọng. Cô biết mình đang làm gì không? Yên Chi bị đau không kêu, cũng không đỡ tay anh ra, chỉ bình thản đáp. Em muốn ngủ với anh. Nói xong cô túm lấy cổ áo anh, kéo xuống, vụng về hôn. Đây là lần thứ hai gặp anh, có lẽ người ta còn chẳng biết cô là ai nữa. Chỉ vì anh từ chối kết hôn nên mới có đêm nay. Bàn tay bóp trên cổ cô dần nới lỏng, chuyển sang đỡ bên gáy. Cô cũng không cần phải chủ động câu dẫn anh nữa. Có lẽ thuốc đã ngấm đến từng mạch máu, nên Trọng Tường đã bị cô quyến rũ thành công. Nước mắt rơi tong tong trên mặt. Yên Chi không bắt kịp với nhịp điệu cường bạo gắt gao trong hơi thở của anh. Chiếc áo lụa mỏng trên người bị xé toạc. Cơ thể cô run rẩy mất kiểm soát khi cái lạnh đã ngấm vào cơ thể. Cô xoay mặt rời khỏi nụ hôn môi gắt gao ấy, thở hụt hơi. Phó tư lệnh, sợ rồi. Không, có thể vào trong phòng không? Anh sờ người cô lạnh buốt, liền lôi tay loạng choạng ra khỏi bồn nước, với tay lấy khăn tắm ném cho cô. Ra khỏi phòng này ngay lập tức. Trọng Tường lảo đảo cởi đồ trên người, ném bừa trên sàn lần nữa, mở nước vòi sen xả xuống, tay chống lên tường rên hừ hừ. Yên Chi vẫn còn run, nhưng không còn cách nào khác. Đây là con đường duy nhất. Đến phó tư lệnh như anh mà còn không thoát được sự sắp xếp của họ, thì sao cô có thể nên làm vợ anh một thời gian, đổi lấy tự do hoàn toàn? Nghĩ vậy, cô thả khăn tắm tiến đến vòng tay ôm anh từ phía sau. Cả cơ thể mát lạnh không mảnh vải che thân, áp đến thân thể nóng hừng hực ấy. Phó tư lệnh, để em giúp anh. Khi nãy anh chưa cởi đồ, cô vẫn thấy bình thường. Nhưng hiện tại,
chạm vào da thịt rắn chắc của anh, cô run hơn nữa. Thấy anh vẫn không động tĩnh gì, dù cơ thể đã căng cứng, mất kiểm soát, cô trượt tay vuốt ve. Chẳng phải anh cần em sao? Gần như chẳng còn chút tỉnh táo nào, Trọng Tường đẩy cô vào tường, cứng lạnh, bàn tay như gọng kìm, nắm cằm cô hôn xuống. Nụ hôn mạnh bạo và điên cuồng như cắn xé. Một tay ôm lấy eo nhỏ của cô, siết chặt, khiến da thịt dính lấy nhau. Anh ôm cô lên, tiến về giường khách sạn. Hai cơ thể quấn quýt, rơi tự do xuống chiếc nệm trắng muốt mềm mại. Nước trên người họ khiến ga đệm ướt sũng, nhưng không còn ai quan tâm đến việc ấy. Yên Chi bị đè chặt cứng, môi hôn tê dần, khó nhọc thở dốc. Anh không nhẹ nhàng, hôn như cắn xé. Môi cô rướm máu buộc phải né tránh. Sức lực của anh vốn đã lớn, lại thêm kích thích của thuốc tác động. Yên Chi gần như không biết đến khoái cảm, chỉ cảm thấy đau đớn. Cô chỉ biết cắn môi kiềm chế, cầu mong cho chuyện này nhanh chóng qua đi. Yên Chi hét lên giãy giụa đau đớn, bật khóc thành tiếng nhưng vẫn không thể thoát khỏi anh. Cằm cô bị nắm chặt. Tự mình dâng đến miệng tôi còn khóc cái gì? Rồi anh lại hôn xuống môi cô lần nữa. Bàn tay không ngừng vuốt ve trên người cô. Cô không trách anh, bởi bản thân anh không tỉnh táo, cũng không muốn phối hợp. Nhưng đây là lần đầu tiên cô có hành vi thân mật này, nên không biết phải làm sao. Nước mắt vẫn cứ xối xả ra, đến mất kiểm soát, thậm chí còn biến thành tiếng nấc tủi thân. Anh không hề quan tâm đến việc cô khóc lóc, đến khi cảm nhận được có thể làm là siết chặt cô bên người. Yên Chi nằm trên giường chịu đựng cơn đau như xé toạc cơ thể. Nước mắt nước mũi càng lúc càng nhiều. Người đàn ông sức lực lớn, dục vọng cháy không kiểm soát, nên chẳng còn kiêng dè, đem thân thể của cô mà giày vò không thương tiếc. Lần một, lần hai, rồi không biết là lần thứ bao nhiêu, Yên Chi mềm nhũn như vũng bùn trên giường, mệt đến không thở được, nhưng đầu óc lại tỉnh táo hơn bao giờ hết. Trọng Trường sau khi giải tỏa hết dục vọng, liền rời khỏi người cô xuống khỏi giường. Ngay khi cô còn nghĩ anh sẽ gọi người rời đi, nhưng rầm một tiếng, cả người anh ngã xuống không trọng lượng. Yên Chi sợ hãi bò dậy, cơ thể đau đớn rã rời, vẫn bò xuống lay gọi. Phó tư lệnh, đừng làm em sợ. Anh gạt cô ra, dùng chút sức lực cuối cùng trở lại giường nằm xuống. Đừng làm phiền tôi. Cứ thế, anh chìm vào giấc ngủ đầy mệt mỏi. Yên Chi ngồi yên trên sàn nhà lạnh, ôm vai gục mặt xuống, cảm nhận sự lạnh lẽo. Sự đau đớn lan khắp cơ thể. Mãi đến khi có tiếng gõ cửa, cô mới giật mình bám giường đứng dậy, bò đến chỗ chiếc hộp nhỏ để cầm lấy. Khoác tạm chiếc áo tắm vào người, từng bước đi đến run run tê dại. Người bên ngoài nhận lấy chiếc hộp hạ giọng nói nhỏ. Phu nhân nói tiểu thư đợi phó tư lệnh tỉnh táo rồi mới được rời khỏi phòng. Cô không đáp, chỉ nhận túi quần áo rồi nhẹ nhàng đóng cửa phòng lại. Giữa hai chân, một sự nhầy nhụa đến khó chịu, từng chút chảy xuống dọc bắp đùi. Bà ấy chuẩn bị cho cô 3 cái bao cao su đặc biệt, nhưng lại không đủ dùng. Lết vào nhà tắm rửa, chạm vào đâu trên người cũng thấy đau đến tái mặt. Từ cổ đến ngực, hai bên eo và cánh tay đầy những dấu vết nham nhở một cách đáng sợ. Sau khi cơ thể đã sạch sẽ, cô trở lại giường, bần thần một hồi, nhìn người đàn ông đã ngủ say. Thật lâu sau mới dám kéo chăn đắp cho anh, còn chẳng dám chạm vào người anh, dù chỉ là vô tình. Hai người thực sự rất khác biệt. Cô chỉ là đứa con riêng theo mẹ đi lấy chồng, không hề xứng đáng với người có địa vị cao quý như anh. Vì vậy người ta từ chối kết hôn cũng hợp tình hợp lý. Nhưng dượng vào mẹ lại có rất nhiều cách để anh trở thành con rể của họ. Như đêm nay chẳng hạn, họ đưa cô lên tận giường của anh, còn căn dặn đủ điều. Có lẽ anh cũng biết mình bị tính kế, nhưng vẫn sa vào cái bẫy đầy toan tính lợi ích này. Còn cô chỉ là nước cờ, tạm thời giữ chân anh cho con gái yêu của dượng. Nép mình nằm thật xa anh, cô rất sợ phải đối mặt với sự giận dữ của anh sau khi tỉnh dậy, nhưng hiện tại không thể ra ngoài mà trốn được. Miên man suy nghĩ, Yên Chi chẳng biết mình ngủ từ lúc nào. Cơ thể đặc biệt đau khiến cô không ngon giấc, nhưng cũng không thể tỉnh táo. Trong khuôn viên bộ tư lệnh xuất hiện một hàng người mặc quân phục.
vác theo một bình nước, chạy dưới trời nắng gắt, hô to. Xin lỗi sếp, chúng tôi sai rồi. Đồng thanh đến không chật nhịp nào. Trọng Tường đứng trước văn phòng, hút thuốc, nheo mắt nhìn cấp dưới, mặt mũi đỏ gay gắt, mồ hôi chảy đầm đìa, không chút nhân nhượng. Bọn họ đắc tội gì với cậu thế? Danh Phong vừa đến bậc cầu thang đã hỏi. Trọng Tường đưa thuốc lá mời, nhưng anh từ chối. Theo anh, khi bọn họ làm phản, có nên đuổi khỏi ngành không? Đuổi á hả? Mắc tội nghiêm trọng như vậy sao? Rất nghiêm trọng. Dám bán em cho người khác thì anh thấy sao? Nghe chuyện, Danh Phong liền hiểu vấn đề, lộ ra ý cười trêu chọc. Quan trọng người mua cậu là ai? Đợt này nhiều người muốn cậu làm con rể. Vậy làm sao mà tôi biết con gái nhà vị nào thượng vị thành công chứ? Thôi, anh vào làm việc đi, đừng xen vào chuyện của em. Quay người đi, Danh Phong lại lùi một bước. Nhất định phải đổi sạch cấp dưới đi, không thì vua chúa cũng thua cậu đấy. Trọng Tường hừ lạnh, dập tắt điếu thuốc cũng đi làm việc. Dù biết họ không thể chống lệnh của Tổng Bí Thư, nhưng liều mạng hy sinh bảo vệ cấp trên là nhiệm vụ sống còn. Vậy nên có bị phạt là đáng đời. Ngay sau đó có lệnh điều chuyển công tác của toàn bộ những trợ lý có liên quan. Yên Chi thức dậy, trên giường chỉ có một mình. Trọng Tường không biết đã dậy và rời đi, khiến cô nhẹ nhõm. Đối mặt với anh sau khi tỉnh táo là một điều không tưởng, và cô chưa chuẩn bị tinh thần cho việc đó. Ngay cạnh chỗ cô nằm xuất hiện một hộp giấy vuông vắn. Nhấc tay cầm lên nheo mắt đọc, cô chỉ biết cười chát. Anh để lại thuốc tránh thai khẩn cấp cùng với một tờ giấy xé vội ở một cuốn sổ nào đó với lời nhắn. Dậy thì nhớ uống thuốc, đợi tôi giải quyết xong việc sẽ qua nhà hỏi cưới em. Hy vọng em đừng hối hận vì đã tính kế tôi. Vừa phũ, vừa chịu trách nhiệm, lại vừa đe dọa. Yên Chi cười hắt, mắt đỏ hoe, gấp tờ giấy ấy nhét vào hộp thuốc. Anh không thể không chịu trách nhiệm sau chuyện vừa xảy ra đêm qua, dù biết là bản thân bị ép. Kết hôn với cô là điều không thể tránh khỏi, nhưng mà anh cũng sẽ nhận về lợi ích không hề nhỏ. Sau đêm qua, gần như là vị trí tư lệnh đã thuộc về anh. Trước mắt cô có oán trách, nhưng không hối hận. Vốn dĩ cô vẫn là người thừa trong nhà, không chen lấn xô đẩy, không có tình yêu, nên với cô mấy khái niệm yêu mới kết hôn hoàn toàn vô nghĩa. So với việc phải làm bình hoa đưa ra bàn bạc lợi ích với những gã đàn ông đã lớn tuổi, thì Trọng Tường là lựa chọn phù hợp hơn cả. Một khi đã kết hôn, cô không còn phải nơm nớp lo lắng, cha dượng hay là mẹ bất ngờ kéo đi dự một buổi xã giao nào đó. Ít ra họ sẽ nể mặt Trọng Tường mà không coi cô là công cụ sinh lợi nữa. Về đến nhà, cô đứng ở cửa, nhìn vào, thấy Yên Ly khóc đến rũ người trong vòng tay mẹ. Bà ấy là mẹ cô, nhưng lại đối với con riêng của chồng như là con ruột, còn với con ruột thì lại như con riêng. Dường như nhận ra sự có mặt của cô, hai người trong nhà đều hướng mắt ra cửa. Đôi mắt xinh đẹp của Yên Ly đã sưng húp, vô cùng đáng thương. Yên Chi bước vào một cách chậm rãi, dù cố tỏ ra bình thường thì cũng không giấu được bước đi hai hàng. Ngồi xuống đối diện với hai người họ, Yên Chi nhẹ giọng hỏi: Lần này chị về lâu không? Ánh mắt của Yên Ly nhìn đến em gái không chớp, rồi lại khóc nấc khi nhìn rõ ra sự thật. Những dấu vết trên người Yên Chi quá mức rõ ràng cho một đêm cuồng nhiệt. Bà Huệ Giang ra hiệu cho Yên Chi về phòng, không làm Yên Ly đau lòng nữa. Thấy Yên Ly khóc quá thì cô an ủi: Đêm qua anh ấy luôn gọi tên chị, có lẽ nhầm em là chị. Tiếng khóc lập tức im bặt. Mẹ cô thuận thế dỗ: Con thấy chưa, trong lòng Trọng Tường chỉ có con thôi. Yên Chi thở dài đứng dậy, quan tâm làm việc của mình. Mẹ, ca mổ của bà nội sao rồi? Xong rồi, con nghĩ mẹ là người nuốt lời hay sao? Vậy mẹ cho con lấy điện thoại đi. Chiếc điện thoại được quăng vèo sang. Yên Chi nhanh tay đỡ lấy, mới cứu nó khỏi bị rớt xuống mà tan xương nát thịt. Đêm qua em và anh ấy. Yên Ly vừa nấc vừa hỏi, nhưng rồi lại òa khóc. Yên Chi cười khổ nhưng lòng lại thoải mái ghê gớm. Lần đầu tiên từ khi về nhà họ Như, cô mới có cảm giác tồn tại và thấy Yên Ly mất mát đến như thế. Người đàn ông chị ấy yêu sắp trở thành chồng cô một cách danh chính ngôn thuận. Đêm qua diễn ra cái gì, tính kế Trọng Tường ra sao, chị ấy đều biết, nhưng lựa chọn chấp nhận, giờ lại khóc như người vô tội vậy.
Mẹ chắc chắn với con, hai đứa chỉ một lần thôi. Đợi phôi thành công thì mẹ sẽ để Yên Chi mang thai hộ con. Chỉ cần con quay về, bất cứ lúc nào Yên Chi cũng sẽ trả lại cho con tất cả. Yên Chi nghe rõ mồn một lời mẹ đẻ nói, nhưng sớm đã quen nên chẳng thấy lạ. Từ lúc về đây, lúc nào bà ấy cũng bảo cô phải nhìn sắc mặt của chị, không được làm chị buồn. Nếu là thứ chị ấy thích hay chị ấy giỏi, cô không được phép động đến. Ngay cả việc chị ấy mải mê bay nhảy, sợ có con sẽ mất dáng, nên để cô làm thay. Giữ người thay vì sợ, để Trọng Tường lấy người khác thì cả đời sẽ không giành lại được. Chị ấy tin rằng chỉ cần mình muốn thì bất cứ thứ gì cô cũng sẽ nhường một cách vô điều kiện, nhưng lần này chị ấy nhầm rồi. Trọng Tường là cửa mở duy nhất cho cô thoát khỏi sự trói buộc đạo đức đầy giả tạo ấy. Mở điện thoại lên, có rất nhiều cuộc gọi nhỡ của bố mẹ, nên cô gọi lại. Hồi chuông kết nối vừa vang, cô đã nghe thấy giọng ông hỏi dồn: Yên Chi, sao bố gọi cho con mãi không được thế? Có phải là mẹ con không cho con đến gặp chúng ta không? Bà nội sao rồi ạ? Ca phẫu thuật thành công rồi, bà ấy cũng đã tỉnh rồi. Sự ngập ngừng ấy cô biết, ông không muốn cô khó xử. Dù bà ấy từng là vợ ông, nhưng lại cay nghiệt đến mức chỉ muốn họ biến mất, đừng bao giờ xuất hiện. Nếu bà không bệnh nặng, e là ông cũng sẽ không đưa bà về thành phố điều trị, mà gặp lại con gái đã xa cách hơn chục năm trời. Chiều đi học về con sẽ tranh thủ vào thăm bà. Ba đừng lo, mẹ sẽ không làm khó con đâu. Vậy con qua thăm bà một chút, đừng để mẹ biết nhé. Bà đang rất muốn gặp con. Vâng ạ, con nhất định sẽ tới. Yên Chi nằm vật xuống giường, trong đầu hiện tới vẻ mặt hung dữ của Trọng Tường mà hoảng sợ. Liệu anh có vì chuyện này mà trả thù cô giống như trên phim không? Nếu thế thì cô phải đặc biệt lấy lòng anh. Cách xa anh càng nhiều càng tốt, không được khiến người ta nổi điên. Chi, chị vào được không? Dù cô chẳng muốn gặp Yên Ly thì Yên Ly vẫn vào, bằng chứng là cửa đã tự mở, người đã tự vào trong phòng rồi. Nhà tôi lại loạn lên ngay sau đó. Mẹ chồng gào ầm lên: Ông Huấn ơi, ông ra đây mà xem này. Tôi nói thì ông chửi tôi cơ. Giờ ông đã sáng mắt ra chưa? Bố chồng tôi vừa ăn sáng xong, nghe tiếng gào thét của mẹ chồng thì cau có, nhưng vẫn đặt tờ báo xuống bước ra ngoài. Mới sáng sớm ngày ra, bà kêu gào cái gì đấy? Mẹ chồng xòe tay, dí sát mấy đoạn dây chuyền bị đứt vào mặt bố chồng. Đây là cái gì? Bà đánh rơi ngoài này à? Ông thôi đi, tôi biết thừa trong đầu ông đang nghĩ gì đấy. Tối hôm qua tôi nói thì ông cứ bênh nó chằm chằm cơ. Tôi không bênh ai cả, cái gì cũng phải có bằng chứng rõ ràng chứ. Cần gì phải bằng chứng nữa, việc này rành rành ra đấy rồi. Trong nhà này có người ghét tôi, nên nhân cơ hội này cảnh cáo tôi đây mà. Chỉ tay về phía tôi và Mai, mẹ chồng trừng mắt lên quát: Các người giỏi lắm, dám mang tôi ra làm trò đùa. Là cô hay là cô? Nói đi, dám làm mà không dám nhận à? Sao các cô hèn thế? Tôi nói cho các cô biết nhé, chuyện này tôi không bỏ qua dễ dàng đâu. Đợi tôi tìm ra kẻ nào đứng sau, tôi nhất định sẽ tống cổ kẻ đó ra khỏi nhà họ Giang. Con dâu thời nay muốn trèo lên đầu mẹ chồng ngồi hết rồi. Nhưng các cô đừng vui mừng quá sớm. Tôi còn sống ngày nào, tôi sẽ không để các cô đạt được mục đích đâu. Tôi đã chứng kiến mẹ chồng tức giận nhiều lần rồi, nhưng gay gắt và tiêu cực như này thì đây là lần đầu tiên. Bố chồng giọng nói khàn khàn: Có chuyện gì, vào nhà rồi nói. Ngoài sân ngoài cổng cứ làm loạn lên, không nhục nhã à? Sợi dây chuyền đứt thì mua cái mới. Bà quát tháo gào thét từ nãy đến giờ, nó cũng có trở lại hình dáng ban đầu đâu. Ông nói dễ nghe nhỉ? Tôi không tiếc một sợi dây chuyền, nhưng chúng nó làm như vậy là đang thách thức tôi, đang muốn khiêu chiến với tôi. Ông đã thấy con dâu nhà nào hỗn hào, mất dạy như nhà này chưa? Ngày xưa tôi đối xử với mẹ ông thế nào? Đứng trước mặt bà ấy, tôi còn không dám cười to, chứ đừng nói đến những việc khác. Bà vẫn khẳng định chuyện này do hai đứa con dâu làm sao? Không chúng nó làm thì ai vào đây? Con Loan à? Tôi cho nó mượn cả 10 lá gan, nó cũng không dám làm đâu. Chú già khẽ kéo tay tôi về phía sau. Trong lòng tôi lại muốn cảm ơn chú một lần nữa. Không biết tương lai ra sao, nhưng hiện tại người chồng hờ này cũng không làm tôi thất vọng. Bố chồng bước vào nhà trước, cả nhà theo sau. Mẹ chồng vẫn đưa ánh mắt sắc lẹm liếc tôi và Mai, như muốn ăn tươi nuốt sống bọn tôi vậy. Mọi người ngồi hết xuống ghế. Bà ấy bắt đầu tra khảo. Tôi cho các cô một cơ hội cuối. Ai là người làm ra chuyện này thì đứng ra đây thừa nhận đi.
tôi sẽ cho qua, không truy cứu nữa. Chứ để tôi đích thân tìm ra, thì tôi thề với trời đất, tôi nhất định khiến kẻ đó sống không yên thân với tôi đâu. Cả căn phòng rộng lớn không có bất cứ động tĩnh gì. 5 phút trôi qua, mẹ chồng tự nhiên bật cười ghê sợ. Các người muốn thi gan với tôi đúng không? Tôi chiều các người đấy. Bố chồng trầm ngâm nhìn về phía tôi và Mai. Hà, Mai, nói thật cho bố biết, chuyện này có liên quan gì đến hai con không? Tôi và Mai cùng lúc đồng thanh trả lời. Không ạ. Mẹ chồng đập bụp phát xuống bàn. Hai cô không làm thì còn ai làm vào đây nữa? Chẳng lẽ là tôi? Hay là chồng các cô? Bố chồng lại lên tiếng phân xử. Bà ngồi im đấy, chưa rõ đúng sai mà bà đổ hết tội lỗi lên đầu chúng nó là không được đâu. Quay sang chị Loan, giọng điệu của ông nặng nề hơn nhiều. Cô Loan, việc này cô chắc chắn mình không làm sai chứ? Chị Loan đứng nép vào tường, run rẩy, nói được vài câu mà hai mắt cứ rưng rưng. Con xin thề với ông là con không làm ạ. Con từ quê lên đây, ở với ông bà mấy năm nay rồi. Con sao dám làm cái chuyện thất đức đó chứ? Chưa kể gia đình con đều phải trông chờ vào tiền lương của con, nên con đâu có dại mang đá đập vào chân mình. Tôi hỏi thế thôi, chứ không có ý gì đâu. Cô đừng nghĩ ngợi nhiều. Vâng ạ, con cảm ơn ông. Trở lại với cuộc tra khảo, chú già ngồi im từ nãy đến giờ mới lên tiếng. Chiều hôm qua, con đã hỏi mẹ rõ ràng. Chính mẹ cũng khẳng định mẹ không nghi ngờ vợ con lấy dây chuyền của mẹ. Sao hôm nay mẹ lại thay đổi suy nghĩ rồi? Mẹ chồng á khẩu, không nói lại được chú già, vì sự thật đúng là như thế. Tôi muốn cho chú một like ngay lúc này. Bình thường mặt cứ lầm lì cau có không nói gì, nhưng một khi đã lên tiếng thì người đối diện chỉ có nước đứng im chịu trận thôi. Nội công thâm hậu thật, tôi bái phục sát đất. Hùng thấy chú già lên tiếng bảo vệ tôi thì cũng mạnh dạn cãi lại mẹ bênh Mai. Mai là vợ con, trong nhà này con hiểu cô ấy nhất, và cô ấy cũng chẳng có gì để làm việc đó cả. Mẹ chồng mặt đỏ bừng bừng. Ai cũng chối bay chối biến. Chắc do tôi dựng chuyện hại các người nhỉ? Dừng lại một chút, bà tiếp tục không bỏ qua, nghiến răng nghiến lợi. Đã thế, tôi không nể nang ai nữa. Tôi sẽ nhờ công an giải quyết đến cùng. Các cô chờ đấy cho tôi. Ai cũng đừng mong mình thoát tội. Muốn đấu với tôi à? Tôi chấp các cô đấy. Dăm ba cái trò vặt vãnh này cũng muốn lên mặt với tôi thì các cô còn non và xanh lắm. Tôi vẫn bình thản ngồi yên đó. Bố chồng thì thái độ khác hoàn toàn. Nghe mẹ chồng nhắc đến hai chữ công an, ông bỗng dưng cau mày lại. Có sợi dây chuyền thôi, bà đừng làm to chuyện lên nữa. Công ty đang chuẩn bị tham gia dự án lớn, bà biết điều một chút đi. Tôi không cần biết điều. Chúng nó đã không coi tôi ra cái gì thì sao tôi phải nể mặt mũi con nào? Bà còn nhớ mình là ai không? Lúc nào ông cũng thế. Bộ mặt danh dự nhà họ Giang quan trọng hơn chuyện tôi bị đe dọa à? Bà lại suy diễn linh tinh đi. Nhà này ai dám đe dọa bà chứ? Mẹ chồng vẫn không ngừng khóc lóc. Thôi, ông đừng nói nữa. Tôi biết bản chất của ông rồi. Chắc chắn nhà này có ma. Hôm nọ tôi gọi cô về lễ, ông xúc phạm chửi rủa cô, nên cô giáng tội xuống đây mà. Giời ơi là giời, sao số tôi khổ thế này? Bố chồng khuyên bảo mãi không được. Giờ mẹ chồng lại nhắc đến chuyện ma quỷ, khiến ông càng tức điên lên. Ném mạnh cái cốc xuống sàn, kêu cho một tiếng. Bao nhiêu mảnh thủy tinh văng tung tóe khắp nhà. Bà im mồm lại trước khi tôi nổi điên lên. Mẹ chồng ngỡ ngàng. Ông đang chửi tôi đấy à? Sao ông ác thế? Vợ mình bị đe dọa khiêu khích. Ông không giúp vợ mình tìm ra thủ phạm thì thôi, lại còn hùa theo chúng nó. Muốn tôi bỏ qua, ông đừng mơ nhé. Tôi không làm theo ý ông đâu. Âm thanh lạnh lùng vang lên. Tôi còn chưa kịp định thần, đã phát hiện ra bố chồng vừa tát mẹ chồng một cái đau điếng. Má phải của bà bây giờ đang đỏ ửng. Cả nhà tôi lúc đó ai cũng tròn xoay mắt ra nhìn. Tôi biết bố chồng coi trọng danh dự, nhưng tôi không ngờ lại đến tận mức này. Mẹ chồng tôi hoảng loạn lùi về phía sau, không tin vào mắt mình. Ông vừa làm cái gì đấy? Chỉ vài phút sau, khi mọi người tưởng mẹ chồng sẽ bỏ qua, thì bà lại lao lên cào cấu bố chồng. Đến nỗi Huy và Hùng phải nhanh nhanh ra can ngăn mẹ mình. Mẹ dừng lại đi, đừng làm thế nữa. Con sẽ mua tặng mẹ sợi dây chuyền khác đẹp hơn. Tao không cần. Mẹ làm như thế này, thủ phạm càng vui hơn thôi. Mẹ càng tức giận bao nhiêu, nó càng thành công bấy nhiêu. Giờ mẹ phải tỉnh táo hết sức vào. Đừng làm trò cười cho nó nữa. Nó bày ra bao nhiêu trò, chẳng phải đợi mẹ há miệng mắc câu của nó sao? Nghe Hùng nói bùi tai quá. Mẹ chồng cũng dần bình tĩnh lại, buông bố chồng ra. Đúng vậy, tôi sẽ không mắc bẫy của nó đâu. Bố chồng hậm hực,
đưa ánh mắt cảnh cáo, nhìn một lượt khắp phòng, rồi tuyên bố cứng rắn. Chuyện này ai đúng ai sai, cũng dừng lại ở đây. Còn kẻ nào đứng sau thì núp cho kỹ vào. Tôi không truy cứu, vì công ty đang chuẩn bị cho dự án mới, chứ không phải tôi không có cách nào tìm ra các người. Lần này tôi bỏ qua, còn có lần sau, tôi quyết không tha. Lên phòng tôi mới dám thở phào nhẹ nhõm. Chú già theo sau, mặt cứ đăm chiêu nãy giờ. Chú đoán ai là người lấy dây chuyền của mẹ? Tôi không quan tâm, miễn sao không phải nhóc là được. Đương nhiên, không phải tôi rồi. Tôi đâu có thèm làm mấy cái chuyện hèn hạ đó. Tôi mà đã ghét ai, tôi đến tận nơi chiến đấu luôn. Lại bắt đầu vớ vẩn đấy. Chú già cốc nhẹ vào đầu tôi một cái. Tuy không đau, nhưng tôi vẫn giả bộ la oai oái. Chú đừng cậy lớn bắt nạt bé nhé. Tôi biết võ đấy. Võ gì? Võ mồm à? Hay võ say? Kệ tôi. Nói trêu thế thôi, chứ một lúc sau là lại nghiêm túc luôn. Nhóc phải cẩn thận với mẹ chồng nhóc đấy. Nhớ lời tôi dặn trưa qua không? Đừng có lúc nào cũng thích xù lông lên như nhím. Chỉ thiệt bản thân mình thôi. Tôi có làm gì đâu mà phải sợ. Nhưng mẹ chồng nhóc có nghĩ thế không? Cũng phải. Trong nhà này, dù có xảy ra chuyện gì, người đầu tiên bà nghi ngờ chính là tôi. Chú thật sự không nghi ngờ ai làm à? Mặt chú già không chút biến đổi. Đáp giáo hoành. Thế nhóc nghi ngờ ai? Tôi nghĩ ngợi một hồi, rồi mới thần bí đáp lại. Cũng không rõ nữa, nhìn đi nhìn lại, cũng chẳng có ai đáng nghi cả. Đừng chỉ nhìn bằng mắt, muốn bảo vệ tốt bản thân mình, nhiều lúc phải dùng đến cái này nữa. Chú già vừa nói, tay vừa chỉ nhẹ lên trán. Tôi nói vậy, nhóc có mở não ra tí nào không? Liệu mà hành xử đấy? Chuyện gì không liên quan đến mình thì đừng xen vào. Tôi nhớ rồi, chú yên tâm đi. Trong gia đình quyền thế, tình thân chưa bao giờ là ràng buộc nhất. Hôm nay có thể nhóc thân với người này, người kia, nhưng ngày mai không khéo sẽ bị chính người đó đâm đấy. Muốn yên ổn sống qua ngày, tốt nhất là đừng tin ai. Nghe chú già nói vậy, tự nhiên tôi lại có cảm giác thương thương. 12 tuổi, chú mồ côi mẹ. 13 tuổi thì bố lại dẫn người đàn bà khác về sống chung. Kèm theo đó còn có một đứa em trai 10 tuổi nữa. Suốt quãng thời gian qua, không biết chú phải chịu đựng những gì mà có thể bình thản nói ra những lời này. Chú có mệt mỏi không? Cuộc sống của tôi không cho phép tôi mệt mỏi. Tôi hỏi bâng quơ, cứ tưởng chú sẽ tảng lời cho qua, nhưng không ngờ chú lại trả lời thành thật như thế. Nghĩ đến 2 năm sau, tôi và chú sẽ trở thành người xa lạ. Trong lòng tôi có chút không nỡ. Hay là tôi có tình cảm gì với chú rồi? Chú hơn tôi 9 tuổi, liệu tình yêu của chúng tôi có hy vọng không? Nếu chú đồng ý, tôi sẽ cùng chú thử qua một lần. Chú này, tôi muốn hỏi một chuyện hơi tế nhị được không? Chú già im lặng không trả lời. Tôi cười khúc khích. Im lặng là đồng ý nhé. Chú hiện giờ có người yêu chưa? Trong lúc đợi câu trả lời, tôi còn sốt ruột hơn cả chú. Nhóc hỏi làm gì? Định quản lý tôi à? Mặt tôi tự nhiên ửng hồng, cúi đầu thật sâu lý nhí. Không, tôi chỉ tò mò thôi, chứ ai thèm quản lý chú làm gì. Người như chú, đến tuổi này mà vẫn chưa có người yêu thì cũng hơi lạ. Lạ chỗ nào? Tôi thấy bình thường mà. Vậy là chú chưa có người yêu thật rồi. Cứ coi như vậy đi. Chú thấy tôi thế nào? Buột miệng hỏi xong câu đó mà tôi muốn tìm một cái lỗ thật to để chui xuống đất. Liêm sỉ ơi, mày chạy đi đâu mất rồi? Cho tao chút mặt mũi được không? Con gái con đứa mày hỏi như vậy, còn chút giá nào nữa? Hai tay tôi che vội lấy mặt, chạy như bay vào trong nhà tắm. Nhưng đằng sau lưng tôi vẫn nghe thấy tiếng cười trêu chọc, cùng câu nói xấu hổ nhất trên đời. Tôi không có hứng thú với tivi màn hình phẳng. Giời ạ, lại rước thêm nhục vào thân rồi. Tôi lắc đầu cố gắng quên đi mọi chuyện, mà hình như não bộ nó muốn chống đối tôi. Bao nhiêu việc chú già làm cho tôi, nó cứ tua đi tua lại như một thước phim quay chậm trong đầu tôi. Thêm một tuần nữa trôi qua, mẹ chồng đối xử với tôi ngày càng gay gắt. Bà không kiêng nể gì ai nữa, chửi thẳng mặt tôi luôn. Nhưng khi có chú già và bố chồng ở nhà thì thái độ quay ngoắt 180 độ. Tôi cũng bắt đầu học cách quan sát mọi việc trong nhà họ Giang. Không phải tôi có ý đồ gì, mà nói theo ngôn ngữ của chú già thì đó là phòng thân. Trước đến nay tôi lười tính toán với người nhà, chứ đâu phải tôi ngu. Cô Hà ơi, tối nay về sớm nhá, nhà mình có khách đấy ạ. Tiếng gọi lanh lảnh của chị Loan làm tôi giật mình thoát khỏi mấy suy nghĩ mông lung. Khách nào vậy chị? Sao em không thấy anh Duy nói gì nhỉ? À, là bạn thân của bà chủ. Nghe đồn hai mẹ con cô ấy mới từ Mỹ về. Vâng, vậy để em xin về sớm. Phóng xe đi, làm tôi chẳng nghĩ ngợi gì.
Mặc kệ bao nhiêu toan tính của người nhà họ Giang đổ dồn hết về phía tôi. Một ngày quay cuồng trong công việc, cảm giác có chút mệt mỏi. Tôi vươn vai vài phát lấy lại tinh thần, liếc mắt nhìn sang cái đồng hồ bé tí đặt gọn ở góc bàn. Gần 6 giờ tối rồi, nhớ đến lời dặn sáng nay của chị Loan, tôi vội vàng chào mấy anh chị sau lưng rồi xách túi ra lấy xe về. Bước vào trong nhà tôi hơi giật mình. Trâm nhìn tôi cười cười. Chị vừa đi làm về à? Phía đối diện tôi xuất hiện hai người phụ nữ lạ. Nhìn cách ăn mặc sang trọng cũng thẩm đoán ra chắc đây là khách của mẹ chồng rồi. Tôi cúi đầu chào lịch sự. Cháu chào cô, chào em. Mẹ chồng tôi vui mừng giới thiệu. Đây là vợ thằng Duy đấy. Hôm trước nó biết em không về được nên chị cũng chẳng dám báo. Người phụ nữ trung niên tên Thanh cười cười. Công nhận con dâu chị đứa nào cũng xinh cũng giỏi. Chẳng bù cho em có mỗi đứa con gái 25 tuổi rồi mà vẫn chẳng có đứa nào thèm ngó. Mẹ chồng tôi được khen lại càng vui mừng. Ấy, em cứ nói thế làm chị ngại quá. Chị thấy cái Vân Anh tài sắc vẹn toàn mà. Chắc nó còn mải mê công việc nên chưa muốn lập gia đình thôi. Em đừng lo lắng quá. Cô gái có tên Vân Anh cười bẽn lẽn. Bác lại trêu cháu rồi. Mai bưng đĩa hoa quả từ trong bếp đi ra, đặt nhẹ xuống bàn. Còn chưa kịp mời ai thì cô Thanh hỏi nhẹ mẹ tôi. Giúp việc nhà chị đây ạ? Lúc nãy em nhớ không lầm là người khác cơ mà. Tôi nghe như có tiếng sấm vừa đánh ngang tai. Còn mẹ chồng thì mặt tái nhợt. Không, đây là vợ thằng Hùng. Nó ở nhà nội trợ nên nhìn hơi giản dị. Em đừng cười nhé. Dạ không, em xin lỗi chị. Tại em không biết nên mới lỡ miệng nói bừa. Chị đừng trách em mới phải chứ. Chị không để bụng đâu. Thôi, em ăn hoa quả đi. Vâng, em cảm ơn chị. Mẹ chồng gật đầu, đưa cho cô Thanh một miếng táo. Cô ấy vừa ăn thử đã nhăn mày lại. Em sao thế? Dạ không sao đâu. Có thật không? Thật mà chị. Mẹ chồng tôi không tin, cũng cầm một miếng táo khác lên ăn. Còn lựa chọn nào khác? Em đóng kịch vô cùng thuận mắt. Nếu bước chân vào showbiz, biết đâu sẽ nổi tiếng hơn Yên Ly. Yên Chi chết lặng đứng bất động. Bên tai văng vẳng tiếng bước chân dần rời đi. Hình như chỉ có cô là cố gắng thay đổi cái nhìn về cuộc hôn nhân ép buộc này với mọi người. Còn anh thì không. Anh mặc nhiên thừa nhận việc mình bị ép cưới. Rồi khi cô đánh dấu chủ quyền, anh lập tức nổi giận. Khi nãy cô đã thấy hết người này đến người kia tới mời rượu anh. Ánh mắt đầy tình ý. Còn cô thì cứ càng cầu cứu anh tới giải vây, anh lại càng lờ đi. Bởi vậy cô mới lấy can đảm làm việc vừa nãy để cắt đứt tâm tư của thống đốc cũng như con gái của các vị sĩ quan khác. Một tờ giấy xuất hiện trước mặt khiến Yên Chi giật mình. Lau nước mắt đi, nhìn cô yếu đuối đến mức tôi không nỡ bắt nạt. Trước mặt cô là một cô gái trang điểm đậm sắc sảo mà xinh đẹp. Cô ấy là con gái của giám đốc công an thành phố mà ba đã nhắc tới, người luôn một mất một còn đấu tranh với Yên Ly. Nghe nói cô ta cũng học múa, nhưng rồi luôn thua Yên Ly trên mọi mặt trận, nên không gây dựng được sự nghiệp rực rỡ như chị gái cô. Đến tình cảm rồi cũng thua Yên Ly nốt. Ngày mà chị gái cô công bố yêu đương, cô gái này đã từng tự tử mà không thành. Cảm ơn. Tôi có chết thì cũng không ngờ anh ấy lại chọn cô làm vợ. Tôi có thể tranh giành với Yên Ly, chứ với cô thì chẳng có hứng. Nói rồi, cô ta hất mặt đầy khinh thường, đỏng đảnh, sải những bước chân kiêu hãnh đi. Tới cửa thì lại ngớ miệng quay lại. Cố gắng mà chiếm lấy trái tim của anh ấy đi. Thà để cô có anh ấy, còn hơn là Yên Ly. Nếu ly hôn thì nhớ nói sớm cho tôi biết, đừng có thiên vị người nhà. Mỗi lần Yên Ly cãi nhau với cô ta, về là như lên cơn nổi điên. Cô vốn không hiểu hai người họ, nhưng giờ giáp mặt thì đã biết khả năng chọc giận của cô ta không phải tầm thường. Hành động của cô khiến Trọng Tường chán ghét, nhưng cha dượng đến ba mẹ chồng đặc biệt khen ngợi, còn ủng hộ cô tiếp tục phát huy. Vừa nãy thống đốc có làm khó con không? Ông Trung đón lấy cốc nước con gái nuôi mang đến hỏi nhỏ. Yên Chi hiểu ngay ý của ông, dù không thể đáp ứng mong muốn của ông ta, nhưng không được phép làm mất lòng. Cô lễ phép đáp. Bà yên tâm, ngày ấy sẽ không nổi giận đâu. Hôm nay con đã làm rất tốt. Bên nhà Trọng Tường nói ngày 8 tháng sau sẽ tổ chức đám cưới. Tính ra chỉ còn 2 tuần nữa. Nhanh như vậy, nghĩa là mọi thứ sớm đã chuẩn bị. Hôm qua cô có hủy hôn thì cũng chẳng thể thay đổi được gì. Đám cưới vẫn diễn ra. Cha dượng biết, Trọng Tường cũng biết, nhưng không ai nói với cô. Cứ vậy ép cô phải tự nguyện bước vào.
Vì cô phản bác mà bị dạy dỗ không thương tiếc, đến mức phải quỳ lạy, không còn chút tự trọng nào mới được kéo lên. Tự thấy mình thật ngu ngốc, nhưng vốn dĩ cô không có lựa chọn mà chỉ có thể làm theo. Ngồi trên xe về, cô lặng thinh không nói không rằng. Bên cạnh Trọng Tường ngồi ngả người ra ghế nhắm mắt, khuôn mặt đỏ bừng vì rượu. Về đến cổng ký túc xá, Trung úy Công dừng xe tiến đến mở cửa cho cô. Phát hiện ra sắc mặt cô trắng bệch, liền hỏi han: "Phu nhân không khỏe chỗ nào sao?" "Em không sao, cảm ơn vì đã đưa em về." Cô cúi người bắt gặp ánh mắt sâu thẳm của Trọng Tường nhìn ra. "Tư lệnh, em về đây. Chiều mai có đến ủy ban nữa không ạ?" "Em có thể không đến." Thay bằng tức giận, cô nhẹ cong khóe môi chắp thành nụ cười mỏng manh. "Vậy phiền anh đón em rồi." Không đợi anh trả lời, Yên Chi đứng thẳng người chào Trung úy Công, rồi nhấc chân đi vào ký túc xá. Chiếc giày cao gót khiến chân tê cứng, cô liền lùi xuống cởi ra xách trên tay, chậm rãi dẫm trên vũng nước đọng sau mưa. Cảm giác man mác xâm chiếm lòng bàn chân, mang lại sự thư thái dễ chịu sau một lớp khói bụi ồn ào ngổn ngang. Chiếc xe công vụ phía sau lúc này mới nổ máy. Yên Chi dừng bước khẽ ngoảnh lại, nhìn đến khi nó rẽ lối. Tự trấn an mình không được phép giận. Dù anh có làm gì, nói gì thì cũng đừng để trong lòng, mới khiến cuộc sống dễ thở hơn. Vậy nhưng nghĩ là vậy, nhưng mà lòng vẫn bị tổn thương một cách vô hình. Ngồi lại ghế đá, hít thở chút không khí trong lành nơi khuôn viên ký túc. Đầu óc không muốn nghĩ tới bất kỳ điều gì nữa. Điện thoại sáng, màn hình hắt lên khuôn mặt trắng xanh của cô. Khung trò chuyện tin nhắn với một người, từ rất lâu không cập nhật. Tin nhắn cuối cùng cô nhận được của chú ấy là lời hứa chắc nịch: "Đợi chú hoàn thành nhiệm vụ, về sẽ giúp cháu làm hồ sơ đi du học." Thế nhưng nhiệm vụ đã xong, nhưng chú ấy mãi không về. Hóa ra là người ta đã hy sinh rồi. Đám tang cô cũng chẳng biết được tổ chức ở đâu, bởi vì chú ấy là lính trinh sát. Sống hay chết, chẳng ai hay ngoài cấp trên. Vậy nên cô vẫn giữ niềm tin rằng chú ấy chưa chết. Bàn tay nhẹ lần những hạt bồ đề của chiếc vòng đeo tay. Yên Chi thầm lặng cầu nguyện một ngày chú ấy sẽ trở về. Đó là người duy nhất tin tưởng cô vô điều kiện, còn đứng trong bóng tối giúp đỡ những lúc cô bị mẹ phạt. Cũng là người cứu cô khỏi bọn buôn người năm cô 12 tuổi. Ngửa mặt nhìn bầu trời đầy sao, Yên Chi thì thầm: "Chú." Chẳng hiểu sao nhìn Tư lệnh, cháu lại thấy anh ấy giống chú, nhưng người ta chẳng dịu dàng ấm áp như chú gì cả. Cả lúc nào mặt cũng lạnh tanh nghiêm nghị, còn hay quát cháu nữa. Anh ấy ghét cháu lắm, nhưng mà sao cháu chẳng ghét anh ấy gì cả. Càng nhìn lâu, anh ấy lại càng giống chú, nhất là lúc cười ấy. Còn khi làm mặt nghiêm nghị thì vẫn giống nhưng mà đáng sợ lắm. Cháu sắp kết hôn rồi. Chẳng phải là chú nói khi cháu kết hôn sẽ xin tổ chức cho về dự sao? Ngày mùng 8 tháng sau là cháu lấy chồng. Nếu chú còn sống thì mau về đi, còn chuẩn bị quà mừng lớn cho cháu nữa." Chú ấy đã hy sinh 3 năm rồi. Nhiều lần cô muốn nhờ cha nuôi hỏi thông tin, nhưng lại không dám. Đến tên thật của chú ấy là gì cô cũng không biết. Chú ấy nói bản thân không có tên, nên cô thích gọi là gì thì gọi. Mãi sau này cô mới hiểu, chú ấy phải dùng mật danh từ lúc bước chân vào hàng ngũ lính trinh sát đó. Mỗi lần cô giúp chú ấy gửi hồ sơ mật, đều được tặng một món quà. Chúng đều được cô cất giữ cẩn thận. Chỉ có chuỗi hạt bồ đề mà chú ấy tự mình thỉnh xin được từ vị cao tăng của một ngôi chùa linh thiêng trên núi cao là cô luôn mang theo bên mình. Chú nói chỉ cần thực sự cố gắng sẽ gặt hái được thành quả. Liệu cháu có nên cố gắng vì cuộc hôn nhân này không? Nếu cháu thực sự muốn gìn giữ hôn nhân, có phải là rất xấu xa hay là ích kỷ không? Nếu chú ở đây, nhất định sẽ cho cháu lời khuyên hữu ích nhất nhỉ? Nhớ lại hành động của mình trước mặt anh, chỉ như trò hề, thậm chí còn khiến anh khó chịu. Cô vừa cười vừa rớt nước mắt. Cứ mỗi lần lại gần anh ấy một chút, cháu lại bị đẩy xa vạn dặm. Anh ấy khó tính quá, hay là do quá chán ghét cháu nên mới như vậy nhỉ? Điện thoại đổ dồn cuộc gọi đến. Yên Chi thoát khỏi hồi tưởng, lau đi hàng nước mắt rơi đầy mặt, mới nhận cuộc gọi của Yên Ly. "Chị, em đang ở đâu?" Cô quay điện thoại trong sân ký túc cho chị nhìn. Yên Ly trong khung hình trang điểm biểu diễn xinh đẹp rực rỡ đến chói mắt, thoáng hài lòng. Có lẽ là chị ấy gọi điện xem cô có qua đêm cùng với Trọng Tường không thì phải. "Hôm nay em đi cùng anh ấy đến tiệc chào mừng sao?" Không chút giấu giếm, cô thẳng thắn trả lời. "Vâng ạ."
Ai làm stylist cho em vậy? Chẳng phải chị nói sẽ không can dự vào việc ăn mặc của em ư? Em đang cố gắng để quyến rũ Trọng Tường à? Đừng gọi anh ấy là chồng ơi nữa, nghe mắc ói. Nghe vậy là cô biết có ai đã kể cho chị nghe, hoặc là đã kịp quay lại video rồi. Khuôn mặt xinh đẹp trong màn hình bỗng chốc cau có khó chịu, rồi lại xả một tràng dài dạy dỗ, còn Yên Chi thì chỉ vâng dạ tiếp thu. Sau khi đã thao túng tâm lý của cô xong, Yên Ly bắt đầu dịu dàng trở lại. Chị chỉ muốn tốt cho em thôi, đừng quá gần gũi anh ấy, không người thiệt sẽ là em đấy. Sau này chia tay, chỉ có em là người đau lòng thôi. Em quên chú trinh sát rồi à? Chị chắc chắn chú ấy chưa hy sinh đâu, chị sẽ giúp em điều tra thông tin. Chị đã hứa giúp em từ lúc vừa hay tin chú ấy hy sinh, mà đã 3 năm rồi vẫn không tìm được thông tin gì là sao? Chú ấy là người của quốc gia mà, em tưởng tìm hiểu mà dễ à? Yên Chi uể oải. Nếu chị không còn gì dạy dỗ nữa, em tắt máy nhé. Lần sau đừng ôm anh ấy và gọi là chồng ơi giữa chốn đông người nữa đấy. Em khiến người tự trọng cao như anh ấy xấu hổ, em có biết không? Cô buột miệng hỏi có chút khó chịu. Tư lệnh tâm sự với chị à? Ừ, tôi không nói với em nữa. Chị đến giờ biểu diễn rồi. Đám cưới của em và anh ấy chị sẽ về. Điện thoại đã ngắt tới om, nhưng Yên Chi vẫn lặng lặng ngồi yên đến khi bản thân thấy lạnh mới đứng lên. Chẳng biết nghĩ đến điều gì, nhưng cuộc gọi đó như nhắc cho cô nhớ vì sao mà cô lấy Trọng Tường. Nhớ rồi, cô chỉ là chìa khóa giữ cửa để không ai bước qua mà đoạt lấy anh ấy của Yên Ly. Vậy thì tại sao cô phải để tâm nhiều vậy làm gì? Tốt hơn cứ là những người xa lạ, không hơn không kém. Tan học, Yên Chi chạy về ký túc xá, tắm rửa thay đồ và trang điểm nhẹ, che đi vết bọng mắt sưng để tránh bị Trọng Tường phát hiện. Minh Tú chạy sồng sộc vào phòng ý ới. Chi ơi, có người muốn gặp cậu. Họ nói là đợi ngoài cổng đấy. Ừ, tớ biết rồi. Ngỡ là Trọng Tường nên Yên Chi nhanh chóng xách túi chạy đi. Nhưng người chờ cô là một phụ nữ trung tuổi. Dù đã trang điểm và mặc hàng hiệu, nhưng vẫn không giấu nổi sự tiều tụy qua đáy mắt. Bà ấy chặn cô lại, nhìn chằm chằm rồi lạnh lùng hỏi. Cô là Yên Chi, sinh viên năm 3 ngành ngoại giao ư? Cô chưa từng gặp người này, nhưng vẫn nhẹ nhàng lễ phép. Vâng, cô tìm cháu có chuyện gì không? Tôi là vợ thống đốc, chắc cô không lạ gì ông ấy phải không? Yên Chi lập tức đoán ra vấn đề mà đề phòng bất trắc. Nghe nói vụ ly hôn của ngài ấy rất tốn nhiều thời gian cho tranh chấp và kiện tụng. Ắt hẳn là vợ ông ta không cam chịu chuyện ly hôn nên đang tìm lý do thực sự. Không lạ, cũng không quen, nhưng có thể đoán được cô tìm cháu làm gì. Vậy nên cháu có thể nói thẳng luôn là cháu không có bất kỳ quan hệ ám muội nào với chồng cũ của cô. Dù Yên Chi đã nói chắc nịch như vậy, nhưng chẳng hiểu sao sắc mặt của bà ta bỗng co rút, nổi giận mà gằn giọng. Làm gì có tiểu tam nào lại nhận tội quyến rũ chồng người ta? Tốt nhất là cô nghe lời, đi theo tôi, nói chuyện cho rõ ràng. Không thì đừng trách tôi làm ầm lên, khiến cô bị đuổi học. Đấu với người đang ghen tuông mù quáng là bước đi sai lầm, mang hậu quả nghiêm trọng. Nên Yên Chi lựa chọn nhún nhường kiên nhẫn chứng minh. Cô nói chuyện thì nên có bằng chứng rõ ràng. Cháu không làm sai thì sao phải sợ? Vậy cô giải thích cho tôi, đây là cái gì? Bà ta ấn vào lòng cô một loạt hóa đơn thanh toán, kèm địa chỉ gửi quà lẫn hoa. Trước kia, cùng với bức ảnh tối qua cô và thống đốc ngồi trò chuyện trong tiệc mừng của Trọng Tường. Tôi có thể kiện cô tội phá hoại gia đình người khác. Những món quà hay là hoa mà ông ấy tặng cô đều là trong thời kỳ hôn nhân. Thật may, Yên Chi cũng luôn lưu lại bằng chứng của việc chuyển trả. Nhưng cô còn chưa kịp đưa ra, đã thấy hai người phụ nữ trẻ xuất hiện hùng hổ đến cạnh người phụ nữ kia. Mẹ, nói với cô ta nhiều làm gì? Loại con gái mới nứt mắt ra, đã muốn cướp chồng người khác thì cứ dạy dỗ cho một trận. Bà ta ngăn con gái lại, trừng mắt nhìn cô. Bây giờ một là cô đi theo tôi, hai là tôi sẽ đưa cô vào gặp ban giám hiệu nhà trường. Bà đang đe dọa tôi đấy à? Tôi hiểu tâm lý của bà, nên đã hết sức nhún nhường. Vu khống người khác cũng là phạm tội đấy. Và tôi có thể khởi kiện nếu bà không bình tĩnh nói chuyện. Nếu bà đã muốn thì chúng ta cùng vào gặp ban giám hiệu nhà trường. Tôi sẽ mời cả phụ huynh đến làm việc và mời ngài thống đốc đến luôn đi. Thấy Yên Chi cứng rắn, hai cô con gái lập tức nổi khùng, kéo mẹ ra, mỗi người một tay túm lấy hai tay cô, áp sát cảnh cáo. Im lặng mà đi theo bọn tao,
Không thì đừng trách, chúng tao đánh ghen ngay cổng trường. Họ đánh ghen, nhưng cũng sợ bị để lại bằng chứng, cũng như sợ thống đốc biết, nên muốn đưa cô đến chỗ hẻo lánh, cho dễ bề dạy dỗ. Họ không có bằng chứng rõ ràng, nên muốn dùng bạo lực ép cô tự nhận lỗi. Tôi không làm chuyện suy đồi đạo đức ấy. Đừng cố gắng biện minh, chúng tao không nghe đĩ trình bày. Nhất định không thể để họ đưa mình đi. Họ sẽ không phân biệt đúng sai, nên Yên Chi toan hét toáng lên. Nhưng dường như họ đã chuẩn bị, nên một người lập tức bịt miệng cô lại. Một người áp sát lên mặt cô, lưỡi dao lam nhỏ xíu. Mày muốn hủy dung thì cứ việc chống cự. Yên Chi bắt đầu hoảng, chân tay mềm nhũn sợ hãi, tim đập thình thịch phối hợp đi theo. Nhìn bề ngoài giống như là ba người khoác tay nhau cùng rời đi. Bà mẹ thì đi phía sau hùng hùng hổ hổ, mặt đầy tức giận. Vợ, em đi đâu vậy? Không nhớ là có hẹn với tôi à? Nghe thấy giọng của Trọng Tường, sự căng thẳng của Yên Chi lập tức vỡ òa. Anh từ phía sau chậm rãi sải bước xuất hiện trước mặt. Hai người nhìn thấy người đàn ông mặc cảnh phục thì cứng người, vội vã thu lại vẻ hung dữ của mình mà buông tay Yên Chi ra. Vừa được buông ra, Yên Chi bổ nhào vào lòng Trọng Tường thút thít. Chồng ơi, bọn họ vu khống em cặp bồ. Ai thèm bồ bịch với ông già đó khi có chồng như anh chứ? Hai cô con gái có thể không nhận ra người, nhưng vợ cũ thống đốc thì chắc chắn là biết đến Trọng Tường. Bà ta lập tức đứng chắn trước hai con gái, nhún nhường giải thích. Tư lệnh, hình như là chúng tôi nhầm người rồi. Nhầm ư? Nếu tôi không có mặt thì bà định đem vợ tôi đi đâu? Tốt nhất bà nên cho tôi câu trả lời rõ ràng. Thấy sự dứt khoát quyết liệt của Trọng Tường, bà ta nhìn sang Yên Chi đầy oán trách và nói. Nếu tư lệnh đã muốn rõ ràng thì cũng được thôi. Vợ sắp cưới của ngài có quan lại với chồng tôi, khiến vợ chồng chúng tôi ly hôn. Bà có bắt gian tại trận không? Hay là đoán mò? Tôi có bằng chứng ông ấy mua hoa mua quà cho cô ta. Còn có cả ảnh hai người họ nói cười thân mật nữa kìa. Trọng Tường giơ tay ra hiệu. Trung úy Công lập tức tiến đến đợi lệnh. Cậu đưa ba người họ đi lấy lời khai, tiến hành xác minh trước. Ai đúng ai sai chờ điều tra rồi chịu sự phán quyết của pháp luật. Không đợi cho vợ cũ thống đốc kịp chen lời, anh nhấn mạnh. Chưa cần biết đúng sai, nhưng... Ai mua cái của nợ này đây? Mai ấp úng lý nhí trả lời. Dạ con ạ. Đã không biết gì thì đừng có mua. Chua như thế này, ai mà ăn được? Tôi bị dạ dày đấy. Không ai bảo cô những người bị dạ dày phải kiêng đồ chua à? Hay cô cố tình làm thế? Trâm là người ngồi gần Mai nhất, và cô ta tất nhiên sẽ diễn thật tốt vai chị dâu thâm tình. Mẹ ơi, chắc Mai chỉ vô tình thôi, mẹ đừng trách em ấy. Con không cần bênh nó đâu, người gì mà đoảng hết phần thiên hạ. Cũng may cô Thanh giống như người nhà, không chấp nhặt mấy chuyện nhỏ này, chứ gặp người ngoài thì không biết hôm nay mặt mũi của mẹ để đi đâu. Con biết, con hiểu mà, mẹ đừng giận em Mai nữa, ảnh hưởng đến sức khỏe. Cô gái tên Vân Anh cũng mở miệng phối hợp ăn ý cùng Trâm. Đúng rồi đấy bác ơi, bệnh dạ dày của bác bị kỵ nhất là tâm trạng không thoải mái đấy. Thôi được rồi, nể mặt cháu, bác sẽ không tức giận nữa. Quay sang Mai, mẹ chồng cau có khó chịu. Còn cô, vào chuẩn bị đồ ăn luôn đi, đợi bố chồng cô xuống rồi cả nhà vào ăn không muộn. Vân Anh cười tít mắt, giơ ngón tay cái về phía mẹ chồng tôi. Phải thế mới trẻ lâu bác ạ. Bác hơn mẹ cháu 2 tuổi, mà ban đầu cháu cứ tưởng bác và mẹ cháu bằng tuổi nhau đấy. Càng nhìn kỹ, càng thấy bác trẻ. Mẹ chồng tôi vời cô ấy sang ngồi cạnh mình. Bác nói thật nhé, trong mắt bác, Vân Anh là xinh đẹp nhất đấy. Mấy cô gái chân dài ngoài kia cũng không bằng một góc nhỏ của cháu đâu. Cháu cảm ơn bác, biết là bác khen động viên mà vẫn vui lắm ạ. Trâm cũng hớn hở hùa theo. Cậu xinh thật mà, mẹ Tớ nói đúng đấy, không phải khen động viên cậu đâu. Tự nhiên trong cái không gian đầm ấm này, tôi thấy mình thừa thãi quá. Định xin lên phòng thì nghe mẹ chồng hỏi ngược lại Trâm. Con quen biết với Vân Anh à? Vâng ạ, bọn con không những quen biết mà còn thân nữa cơ. Hồi con sang Mỹ du học, tình cờ học chung trường Vân Anh, thế là chơi với nhau luôn. Nhìn vậy thôi chứ Vân Anh tốt lắm mẹ ạ. Con mà không hiểu cái gì, toàn cậu ấy giúp con thôi. Đến khi con về nước, bọn con vẫn thường xuyên giữ liên lạc với nhau. Vậy à, nhìn mặt Vân Anh, mẹ đã biết nó dễ thương hiền lành rồi. Thế lần này, hai mẹ con đã chuyển về đây luôn chưa con? Cô Thanh cầm cốc nước lên uống một hớp nhỏ, chậm rãi trả lời. Vân Anh nó thích về đây làm việc, nhưng em vẫn phân vân quá. Bảo mãi rồi mà nó vẫn không nghe. Ôi, sao thế? Vợ chồng em bàn với nhau,
Phải 6-7 năm nữa chúng em mới về hẳn đây. Thế mà bây giờ để nó một mình ở lại thì em không yên tâm. Cháu học trường gì ấy nhỉ? Cháu học ở Đại học XX. Có phải trường nằm ở trong top các trường đại học chuyên ngành kinh tế hàng đầu tại Mỹ không? Dạ vâng ạ. Trời ơi, sao cháu giỏi thế? Vân Anh cầm tay mẹ chồng tôi. Cả Trâm cũng giỏi mà bác. Ừ, hai đứa cùng giỏi. Bác tự hào về hai đứa lắm. Cháu muốn ở lại nước làm việc thì đã tìm được chỗ nào thích hợp chưa? Cháu định vào công ty do bạn cháu giới thiệu. Cháu cũng liên lạc với họ rồi. Chỉ 2-3 hôm nữa là cháu đi phỏng vấn thôi. Tiếc nhỉ, nếu không thì tới công ty bác trai làm cũng được. Dạ không cần đâu bác, cháu ngại lắm. Cứ để cháu làm ở công ty bạn cháu cũng được. Bố chồng tôi từ trên cầu thang bước xuống. Theo sau là mấy anh em nhà họ Giang. Cả nhà tập trung đông đủ, ngồi xuống bàn ăn, ai nấy đều vui vẻ. Chỉ có mỗi bản mặt một sắc thái của chú già là không thay đổi. Mẹ chồng tôi bắt đầu khoe khoang. Ông xem, cái Vân Anh có giỏi không? Tốt nghiệp trường đại học XX ở Mỹ đấy. Bố chồng tôi ngẩng đầu lên, đưa ánh mắt tán thưởng nhìn về phía Vân Anh. Cháu còn trẻ mà công nhận giỏi quá. Vân Anh mỉm cười lễ độ. Cháu không dám nhận đâu bác, cháu và Trâm học cùng trường mà. Ừ, mẹ chồng thủ thỉ. Lúc nãy tôi định hỏi ông xem công ty mình có còn vị trí nào trống không, cho cái Vân Anh đến đó làm, học hỏi kinh nghiệm. Nhưng nó lại xin vào chỗ khác rồi, tiếc thật đấy. Lần này gia đình cháu chuyển hẳn về đây à? Không ạ, chỉ có mỗi mình cháu thôi, chứ cuối tuần là mẹ cháu lại bay về Mỹ rồi. Cháu thích làm việc ở môi trường này hơn, bên Mỹ có nhiều cơ hội, nhưng làm chung công ty với bố cháu nên không thích lắm ạ. Thế về bên này, cháu làm công ty nào? Cháu làm công ty do bạn cháu giới thiệu. Ừ, còn trẻ, học hỏi nhiều nơi cũng tốt, chứ sau này đứng tuổi, đi đâu cũng ngại đấy. Cô Thanh ngồi bên, nghe con gái đối đáp với bố chồng tôi thì có vẻ tự hào lắm. Ở bên Mỹ, bố nó sắp xếp cho công việc đàng hoàng mà nó không chịu anh ạ. Cứ thích về đây vùng vẫy. Em khuyên mà nó có nghe lọt tai đâu. Tuổi trẻ, còn nhiều sức khỏe, nhiều hoài bão mà em. Cứ để cho con nó trải nghiệm. Biết đâu như thế, nó lại càng trưởng thành hơn. Nhưng vợ chồng em lo lắm. Một thân một mình, ăn uống thất thường, rồi lúc ốm đau chẳng biết nhờ vả ai. Mẹ chồng tôi ngẩng đầu lên, vừa cười vừa nói rất tự nhiên. Em không cần lo chuyện đó đâu. Nếu Vân Anh muốn thì dọn đến đây ở cùng anh chị cũng được. Ấy, không chị ơi, như thế phiền anh chị quá. Có gì đâu mà phiền, nhà anh chị còn nhiều phòng trống lắm. Vân Anh giả vờ thẹn thùng. Thôi bác ơi, cháu thuê nhà ở gần công ty cho tiện, chứ cháu đến nhà bác ở, cứ có cái gì đó ngại lắm. Ngại gì mà ngại, hồi bác còn trẻ, mẹ cháu và bác ở cùng nhau suốt đấy thôi. Giờ cháu đến nhà bác ở càng đông càng vui. Bác không có con gái, chỉ có mỗi 3 đứa con dâu, thêm cháu nữa thì tốt quá còn gì. Không biết thế nào, chứ ngay từ lần đầu tiên gặp mặt, tôi đã thấy không có thiện cảm với cô gái tên Vân Anh này rồi. Lúc nào cũng vâng dạ cười nói ngọt xớt, mà vẫn không che giấu hết vẻ giả tạo tính toán. Tôi chắc chắn mình không nhìn nhầm đâu, vì cảm giác của tôi từ trước đến giờ luôn đúng mà. Bữa ăn kết thúc thì Trâm dẫn Vân Anh đến trước mặt chú già, giới thiệu kỹ càng. Đây là anh Duy, thiên tài ngành kinh tế đấy. Dự án nào ngõ cụt, qua tay anh ấy chỉ vài tháng là có cơ hội đảo ngược tình thế luôn. Cậu làm quen đi, sau này có chuyện gì không hiểu, còn có người mà hỏi. Chú già thì vẫn ngồi im bất động, coi lời Trâm nói như gió thoảng qua tai, làm vừa lòng tôi lắm. Chỉ có Vân Anh thì hơi ngại ngùng, chìa tay phải ra trước mặt. Em chào anh, rất vui được làm quen với anh. Ừ, đáp lại gọn lỏn mỗi một chữ, chú già cũng chẳng thèm bắt tay bắt chân ai. Mặt Trâm và Vân Anh cứ nghệt ra. Cuối cùng quê quá phải rụt tay về. Em nghe Trâm nói anh cũng du học bên Mỹ ạ? Anh học trường nào thế? Trường XY. Uầy, anh đúng là thiên tài rồi. Trường đó thi vào khó lắm, cạnh tranh nhau cũng khốc liệt nữa. Bảo sao, Trâm cứ khen ngợi anh mãi. Khi nào anh rảnh cho em hỏi vài điều nhé. Công ty rất bận. Tôi muốn bật cười quá. Ai chứ chú già thì không có khái niệm thương hoa tiếc ngọc đâu. Một khi chú đã không thích thì tốt nhất đừng tốn công vô nghĩa, chỉ rước nhục vào thân thôi. Người đàn ông này càng lúc tôi càng hứng thú rồi đấy. Tôi có nên cho mình một cơ hội không nhỉ? Mà quan trọng là chú già đâu có thích tôi. Chuyện tình cảm tôi trải qua rồi. Vết xe đổ trong quá khứ vẫn luôn ám ảnh tôi. Ban đầu tôi cứ tưởng mình chỉ cần vô tư, sống hết 2 năm này là sẽ được tự do bay nhảy. Nhưng giờ mới được gần nửa năm trôi qua, tôi đã thấy có chút không nỡ nổi. Phải làm gì mới tốt đây? Nói thì nói thế,
chứ tương lai chẳng ai biết trước điều gì đâu. Nhà họ Giang không phải là một gia đình bình thường. Muốn tồn tại được, phải biết bảo vệ bản thân mình trước đã. Bao nhiêu công sức chú già dạy dỗ tôi trong thời gian qua, tôi không thể để chú thất vọng được. Bẵng đi một thời gian, tôi chẳng nhớ gì đến người con gái tên Vân Anh kia nữa. Cuộc sống của tôi và chú già lại trở về quỹ đạo ban đầu. Chỉ có Trâm là đáng ngờ nhất. Sau gần 2 tuần về nhà mẹ đẻ quay lại, thì cô ta đã hoàn toàn bình thường, thậm chí hiệu suất công việc còn cao hơn trước. Giúp bố chồng tôi đoạt liền một lúc 2 hợp đồng lớn. Mẹ chồng thấy thế, ngày càng cưng chiều cô ta hơn. Chỉ khổ mỗi mai bị soi mói đủ đường. Ăn cơm tối xong, cả nhà ngồi xem tivi nói chuyện cùng nhau một lúc mà cũng không yên. Hùng ơi, mẹ nghe nói con không đồng ý việc thụ tinh lần thứ 3 hả? Hùng trả lời tỉnh bơ. Không. Lý do là gì? Vợ chồng con còn quá trẻ, chuyện con cái cũng không cần vội vàng lắm. Hơn nữa 2 lần trước cũng thất bại rồi, giờ cứ để thuận theo tự nhiên thôi mẹ. Sức khỏe của vợ con mới là quan trọng nhất. Mẹ chồng lườm. Con ăn nói cái kiểu gì đấy? Nói lại lần nữa mẹ xem nào. Lớn đầu rồi mà cứ như trẻ con thế. Nhà mình đâu có giống nhà người ta. Sinh con nối dõi tông đường là trách nhiệm của mọi thành viên trong gia đình, không được phép thoái thác hay đổ thừa cho bất cứ lý do nào. Con biết là vậy, nhưng giờ thời đại thay đổi rồi. Nếu khó khăn quá, bọn con sẽ làm thủ tục sinh con nuôi. Mẹ cấm con làm việc đó nhé. Có phải đây là ý kiến của vợ con không? Mẹ lại bắt đầu phân biệt đấy. Từ ngày mai về nhà mình đến giờ, có chuyện gì cô ấy dám làm trái lời mẹ không? Sao mẹ không đặt mình vào vị trí của vợ con một lần? Mẹ không cho cô ấy ra ngoài làm việc, thì cô ấy cũng ngoan ngoãn ở nhà nội trợ. Rốt cuộc, mẹ còn muốn gì ở bọn con nữa? Mắt mẹ chồng đỏ ngầu, đứng phát dậy, giơ tay tát thẳng vào mặt Hùng. Mày thái độ gì đấy? Muốn chọc mẹ mày tức chết mới vừa lòng phải không? Hùng chán nản, không cãi lại mẹ nữa, định kéo tay vợ lên phòng thì bà quát to. Chúng mày đứng im đấy, hôm nay không nói rõ ràng với tao thì đừng hòng đi đâu. Bố chồng hắng giọng. Bà bình tĩnh, cho các con giải thích xem nào, cứ sồn sồn lên như cháy nhà. Ông bảo tôi bình tĩnh được không? Chúng nó đang bàn nhau đi xin con nuôi đấy. Ngu hết phần người khác. Con mình rứt ruột đẻ ra còn không dậy được, nữa là cái loại khác máu tanh lòng. Thì ai bảo bà giục chúng nó nhiều quá? Tôi không giục chúng nó thì giục ai? Vợ chồng thằng Duy thì tôi không dám nói. Chẳng lẽ giục cái Trâm à? Nó đang làm việc tốt thế, mang thai rồi chữa đẻ, nghỉ cả năm rồi, ảnh hưởng đến công việc. Con cái là lộc trời cho, chứ có phải mớ rau miếng thịt ngoài chợ đâu mà bà muốn có là có luôn được. Nhà có 3 thằng con trai mà nói đứa nào cũng trơ hết mặt ra. Bằng tuổi này, nhìn nhà người ta con đông cháu đủ mà thèm. Tôi nói thì ông bảo lắm điều, chứ đến lúc già, thêm vài tuổi nữa xem, ông có cuống cuồng lên không? Nhà họ Giang ít con cháu, tôi làm thế thì có gì sai? Bà không làm sai, nhưng cách làm của bà tiêu cực quá. Thôi, chuyện này cứ gác sang một bên đã, có gì tính sau. Quan trọng, anh em chúng nó cứ yêu thương đùm bọc lẫn nhau là tôi vui rồi. Hùng được bố bênh thì vui mừng ra mặt. Bố đã nói vậy thì mẹ đừng cằn nhằn vợ con nữa nhé. Cô ấy ở nhà làm nội trợ đã vất vả lắm rồi. Mẹ chồng không ưa, mặt vẫn nặng nhẹ. Chị ấy bảo anh nói với tôi thế à? Mai không nói gì với con hết, là con để ý thấy. Anh chị bây giờ giỏi rồi, lời tôi nói có chút giá trị nào đâu. Nhưng việc anh chị nhận con nuôi, tôi sẽ phản đối đến cùng. Đừng mong tôi chấp nhận kẻ nào không phải dòng máu vào nhà này nhé. Tôi thở dài một hơi, nhân cơ hội mọi người không để ý, chuồn thẳng lên phòng. Chứ ngồi đây, nghe triết lý của mẹ chồng thêm một lúc nữa thì tôi đơ mắt. Trong nhà có ai nói lại bà đâu. Ở diễn biến khác, trong phòng của Trâm, Huy ngồi trước màn hình máy tính nói chuyện cực kỳ thân mật với một người đàn ông xa lạ khác. Trâm vừa từ nhà tắm đi ra, liếc mắt khinh khỉnh. Anh đừng làm tôi kinh tởm nữa, ra ngoài như thế nào tôi không quan tâm, nhưng về nhà chú ý một chút, chuyện vỡ lở ra, không phải một mình anh chết đâu. Huy cau mày khó chịu. Cô im đi. Trâm vứt mạnh cái khăn đang lau đầu xuống ghế, gân cổ lên cãi. Sao tôi phải im? Ban đầu tôi và cô đã thỏa thuận thế nào? Cô không được phép can thiệp vào cuộc sống riêng tư của tôi cơ mà. Hơn nữa tôi làm gì, nói chuyện với ai thì cũng đâu liên quan tới cô. À quên, kẻ nào muốn trèo lên giường tôi trước ấy nhỉ? Cô không ngờ tôi là gay chứ gì. Kết cục như thế này hoàn toàn xứng đáng với cô thôi. Anh nghĩ tôi sung sướng lắm à? Lấy phải thằng gay như anh, tôi đang phải cố gắng gồng mình chịu đựng đấy. Ai ép buộc cô lấy tôi? Là cô tự nguyện đấy chứ. Nếu tôi không phải họ Giang, liệu cô có đồng ý hôn sự đó không?
Chung quy lại, cô chỉ vì tiền mà thôi. Loại phụ nữ bất chấp tất cả thủ đoạn để đạt được mục đích như cô, tôi gặp nhiều rồi. Không để Trâm phản bác, Huy nói thẳng luôn. Đừng ra vẻ mình đáng thương với tôi chỉ thêm phần khinh bỉ cô thôi. Cô muốn trèo cao, tôi cũng cảnh cáo cô trước nhé. Cẩn thận, không lại ngã đau đấy. Anh cứ mở to mắt lên mà nhìn, sớm hay muộn, tôi cũng sẽ làm anh tâm phục khẩu phục. Tôi chờ ngày đó mấy năm nay rồi, chúc cô thành công nhé. Nếu mẹ tôi biết, người con dâu mình hết mực tin tưởng, lại luôn tìm cách điều khiển bà ấy thì sao nhỉ? Tôi không làm gì mẹ cả, anh đừng ngậm máu phun người. Huy nhếch mép cười nhạt. Đúng rồi, không làm gì, chỉ diễn tuồng đưa bà ấy vào chồng thôi. Cô giả điên với ai, chứ với tôi thì cô nhầm rồi. Tính ra cô còn phải cảm ơn tôi nữa đấy. Vì không có biểu hiện xuất sắc của tôi hôm đó thì vở tuồng của cô không thành công mỹ mãn vậy đâu. Trâm biết mình đang ở thế yếu nên không mạnh miệng nữa, hạ giọng nhẹ nhàng với Huy. Rốt cuộc anh muốn gì? Đừng úp mở nữa, tôi không kiên nhẫn đâu. Thứ tôi muốn cô cũng chẳng cho được. Tôi và cô thống nhất như thế nào, cứ theo đó mà làm. Đừng ai ngáng đường ai. Xong việc, tôi cho cô 10% cổ phần công ty. Ok, tôi đồng ý. Nhưng nói đi thì phải nói lại. Bố sắp về hưu, chức vụ giám đốc sẽ được giao cho lão Duy. Chúng ta phải nhân cơ hội tiến hành kế hoạch nhanh lên. Chậm một bước chỉ có nước ăn mày thôi. Nếu xét về thủ đoạn, ai còn hơn được cô? Trong đầu cô khéo chỉ có cả 100.000 kế hoạch rồi ấy chứ. Định làm gì thì nói luôn đi, tôi thấy hợp lý thì sẽ giúp cô. Trâm tiến lại gần Huy thì thầm vào tai hắn vài điều gì đó. Càng về sau, nụ cười thâm hiểm trên môi anh ta càng rõ nét. Lòng dạ đàn bà thâm sâu có lường, quả là không sai. Cô làm tôi hơi bất ngờ đấy. Tôi nói được là làm được. Anh cứ chuẩn bị thủ tục sang tên 10% cổ phần của anh cho tôi đi. Sáng hôm sau, nhà chồng tôi đột nhiên xuất hiện một vị khách không mời. Đó là Vân Anh. Mẹ chồng ra mở cửa mà cười tươi rói. Cháu đến rồi à? Vâng ạ, cháu không làm phiền hai bác chứ? Con bé này, phiền phức gì? Bác gọi cháu đến ăn sáng cùng cả nhà cho vui mà. Trước khi mẹ cháu đi, cũng dặn bác để mắt đến cháu rồi. Đi làm ở chỗ mới đã quen chưa? Cũng hơi quen rồi bác ạ. Nhìn chung, công việc không phải ngoài khả năng của cháu. Nếu vất vả quá, cứ đến công ty bác trai làm nhé. Không phải ngại đâu, toàn người một nhà với nhau. Cháu cảm ơn bác, chỉ có mỗi bác là thương cháu nhất thôi. Ăn gì mà miệng ngọt thế không biết. Cháu ăn cơm nhà bác đấy ạ. Thôi, vào nhà đi không muộn. Trâm kéo ghế, không biết vô tình hay cố ý mà xếp Vân Anh ngồi ngay cạnh chú già. Cậu ngồi đây nhé. Vân Anh gật đầu dịu dàng. Cảm ơn cậu, tớ ngồi đâu cũng được mà. Cậu cứ làm thế tớ ngại quá. Ấy, đừng ngại, coi như tớ trả ơn cậu. Hồi bên Mỹ, cậu hết lòng giúp đỡ tớ đi. Người nói người cười, làm tôi ghét quá. Chỗ Vân Anh đang ngồi là chỗ của tôi đó. Mai bưng đồ ăn ra, thấy thế cũng nhắc khéo Vân Anh. Em sang ngồi cạnh chị cho tiện nhé. Đây là chỗ chị Hà. Mẹ chồng tôi không đợi Mai nói hết câu, đã quát luôn. Có mỗi cái chỗ ngồi thôi, mà sao chị lắm điều thế? Ăn cơm chứ có ăn chỗ đâu. Chị cũng là người có ăn có học đàng hoàng, mà sao suy nghĩ thiển cận vậy? Khách đến nhà chơi mà còn hạnh hoẹ. Vân Anh thích ngồi đấy thì cứ ngồi đi. Con mụ Vân Anh còn giả vờ tủi thân nữa chứ. Chưa ai làm gì, mắt đã rưng rưng. Em xin lỗi, em không biết đây là chỗ của chị Hà. Lần sau chị sẽ rút kinh nghiệm. Bác bảo con cứ ngồi xuống đấy cơ mà. Không sao đâu, đừng nghĩ ngợi nhiều. Dạ thôi ạ, để con sang ngồi cạnh chị Mai cũng được. Tôi hít vào một hơi sâu, cố nén cơn giận dữ đang trào dâng trong lòng. Mẹ chồng đã nói thế rồi, giờ tôi lên tiếng đuổi cô ta thì không được. Cuối cùng đành cắn răng nói. Anh cứ ngồi ở đó đi, như vậy không được đâu. Ai lại làm thế chứ? Chú già không nói không rằng đứng phát dậy, kéo tay tôi ra ngoài, để lại mỗi câu. Mọi người cứ ăn trước đi, con đưa vợ con ra ngoài ăn, rồi đi làm luôn. Bố mẹ chồng tôi lần trước đã không cảm được chú già, nên lần này cũng chẳng thèm nói gì. Ngồi trên xe, tôi tự nhiên thấy vui vui. Tuy không đấu lại được mụ kia, nhưng vẫn có đồng minh to đùng. Nhóc bị sao thế? Đâu, tôi bình thường mà. Mọi ngày thấy hổ báo cáo chồn lắm, nay vẫn bị đánh tan tác à? Tôi hơi xấu hổ nhưng vẫn mạnh miệng. Chẳng qua tôi nể mẹ thôi, chứ tầm cỡ cô ta ra ngoài tôi ăn sống luôn. Nhìn tướng nhóc tôi đã biết cô vô dụng rồi. Không biết hơn 20 năm qua nhóc sống thế nào nữa. Vô dụng kệ tôi, còn hơn đầy người cứ thấy gái là sáng mắt ra. Ai thấy gái sáng mắt ra? Tôi nói bâng quơ vậy đấy, chúng ai thì người đó tự nhột. Chú già cười, nụ cười gian lắm. Nhóc ghen à? Tôi lớ ngớ lắp bắp. Chú mới ghen ý,
lần sau đừng rủ tôi ra ngoài ăn nữa nhé. Được bữa cơm của chú chỉ rước bực vào người. Kết cục buổi sáng hôm đó, chú đưa tôi đi vòng vòng đến tận 8:30 mới thả tôi xuống cổng công ty. Tối nay mấy giờ đấy, để tôi đón. Tôi xua tay từ chối vội. Không cần đâu, tôi bảo bạn tôi đưa về cũng được. Chú đừng đến đón, ngược đường đi lại nhiều tôi ngại lắm. Ừ. Ở nhà Trâm gọi Vân Anh ra nói chuyện riêng. Cậu có tự tin mình làm được không? Có gì mà không làm được, chẳng qua chỉ là một người đàn ông thôi mà. Anh Duy không giống những gì kẻ tầm thường ngoài kia đâu. Cậu đừng coi thường tớ quá. Tớ về đây chủ yếu là muốn giúp cậu. Tớ cảm ơn cậu trước nhé. Khi nào tớ đạt được mục đích, tớ sẽ không bao giờ quên công ơn của cậu đâu. Ơn huệ gì, để sau hãy nói. Hy vọng kế hoạch của chúng mình sẽ thành công. Chắc chắn rồi, chỉ cần cậu phối hợp tốt với tớ là được. Phía mẹ chồng cậu cứ để tớ lo cho. Chiều hôm đó tôi về nhà, thấy mẹ chồng thuê thêm một chị giúp việc nữa. Ban đầu tôi cứ tưởng chị Loan là chân tay của bà, nhưng càng về sau càng thấy không đúng lắm. Bà cho Mai ra ngoài làm việc, nhưng đổi lại Hùng phải đồng ý đi thụ tinh nhân tạo lần thứ 3. Tôi và Mai cứ thì thầm trong bếp mãi mới ra. Em đến công ty bố làm à? Vâng ạ. Ban đầu em định quay về công ty cũ, nhưng phòng kế toán của nhà mình còn thiếu nhân viên, nên bố bảo em đến đó làm luôn. Chúc em may mắn nhé. Em cảm ơn chị. Vì chuyện này mà anh Hùng phải đồng ý với mẹ đi thụ tinh lần thứ 3, làm em khó nghĩ quá. Tôi vỗ nhẹ tay lên vai Mai động viên. Em đừng nghĩ ngợi gì nhiều nữa. Khó khăn lắm mẹ mới đồng ý cho em đi làm, thì em phải cố gắng đấy. Đừng để mẹ thất vọng. Còn con cái là số trời, đâu phải mình muốn là được. Chị giúp việc mới cũng ở quê lên, ngày đầu là họ hàng xa của mẹ chồng tôi. Ngày đầu tiên đến làm việc cũng nhanh nhẹn tháo vát lắm. Chỉ tội hay nịnh nót mẹ chồng tôi. Gặp Trâm thì cười tít mắt, còn gặp tôi với Mai mặt cứ nặng như chì. Tôi cũng không muốn tính toán nhiều nên mắt nhắm mắt mở cho qua. Buổi tối trước khi đi ngủ, không biết chú già nghe ngóng được chuyện gì mà dặn tôi rất kỹ, phải đề phòng Trâm mọi lúc mọi nơi. 3 ngày sau, cả nhà tôi đang ngồi xem tivi thì Trâm có điện thoại. Cô ta không ra ngoài mà ngồi im đó nghe luôn. Alo, cậu sao thế? Nghe giọng hình như bị cảm rồi đấy. Không biết đầu dây bên kia là ai, mà Trâm có vẻ quan tâm lắm. Thế cậu đã uống thuốc chưa? Hay cứ ở yên đấy, giờ tớ sang nhá. Không phải ngại đâu, tớ ăn cơm rồi. Cúp máy, Trâm đứng dậy vội vàng. Mẹ chồng tôi thấy thế cũng hốt hoảng theo. Ai gọi cho con đấy? Là Vân Anh ạ. Nó bị sao thế? Cậu ấy bị cảm, chắc do chưa quen thời tiết bên đây. Vẫn chưa thuốc thang gì, con nghe giọng yếu lắm. Giờ con sang nhà cậu ấy xem thế nào. Cho mẹ đi với. Thôi mẹ cứ ở nhà đi, chứ giờ cũng muộn rồi. Muộn mẹ cũng phải đi. Cái con bé này ốm mà không biết đường bảo ai. Không may xảy ra chuyện gì, mẹ hối hận lắm. Vậy mẹ lên thay quần áo, rồi hai mẹ con mình cùng đi nhé. 15 phút sau, Trâm lái xe đưa mẹ chồng tôi đến nhà Vân Anh. Tôi không biết ở đó xảy ra chuyện gì, mà khi về, Vân Anh cũng theo luôn. Đỡ cô ta ngồi xuống ghế cẩn thận, mẹ chồng quay sang chị Loan dặn dò. Cô vào bếp tranh thủ nấu cho Vân Anh bát cháo thịt băm. Vâng ạ. Vân Anh cầm tay mẹ chồng tôi, tỏ vẻ áy náy. Cháu xin lỗi, giờ này còn làm phiền đến mọi người. Lỗi phải gì, bác còn chưa hỏi tội, sao cháu ốm mà không báo cho bác đấy? Hay bác không quan trọng với cháu? Dạ không phải đâu, bác đừng nghĩ thế. Ở bên này cháu có mỗi mình bác là người thân nhất. Cháu không gọi điện cho bác vì sợ bác lo thôi. Bác coi cháu là con gái. Hôm mẹ cháu đi, bác cũng nói rõ ràng rồi, cứ yên tâm, để cháu ở lại. Bác chăm sóc cho. Mà hôm nay cháu cư xử như thế này, bác không hài lòng đâu. Còn có lần sau là bác giận thật đấy. Vân Anh choài người qua khẽ ôm lấy mẹ chồng tôi. Vâng ạ, cháu hứa sẽ không có lần sau đâu. Hơn nữa giờ cháu chuyển về đây cùng bác rồi, nên bác cứ yên tâm. Ừ, cháu mà nghe bác ngay từ đầu thì có phải tốt hơn không? Nhưng bây giờ cũng chưa muộn mà. Bác không nói lại cái miệng ngọt sất của cháu. Thôi, ngồi đây nghỉ tạm, bác gọi điện cho bác sĩ, rồi tí nữa ông ấy đến ngay thôi. Mẹ chồng tôi nói xong, cầm cái gối chèn vào lưng Vân Anh, rồi bắt đầu sai bảo chị Diệu. Từ nay, Vân Anh sẽ đến đây ở. Cô lên tầng 2, dọn phòng đối diện vợ chồng thằng Duy cho tôi. Vâng ạ. Bây giờ muộn rồi, thì dọn qua loa thôi. Nhưng sáng mai cô thay toàn bộ chăn ga gối đệm nhé. Gọi thợ đến, lắp thêm cái bàn đèn nữa. Đừng làm qua loa, khi nào tôi kiểm tra được thì mới thôi đấy. Cuộc sống của tôi kể từ ngày Vân Anh dọn về đây mới nhiều màu sắc. Điển hình là buổi tối hôm đó, tôi đang nằm dài trên giường nói chuyện với Yến thì có mấy tiếng gõ cửa dồn dập. Chú già ngồi đọc sách,
tiện thể ra mở cửa luôn. Tôi không tin vào mắt mình. Vân Anh xuất hiện với bộ váy ngủ ngắn cũn cỡn, cứ đứng uốn éo, giọng điệu lả lơi. Anh sang xem hộ em cái máy tính với. Không biết làm sao mà từ chiều đến giờ màn hình cứ bị nhiều vạch trắng lắm. Chú già nhà tôi hất cằm chẳng quan tâm. Tôi không phải thợ sửa máy tính đâu. Em biết, nhưng lúc nãy nghe Trâm nói anh sửa cũng giỏi lắm mà. Bây giờ tôi đang bận, cô mang lên tầng 3 nhờ Huy hay Hùng sửa cho. Vợ tôi tính trẻ con hay ghen, cô ấy mà nhìn thấy tôi khó xử lắm. Anh Duy và Hà tình cảm làm em ngưỡng mộ quá. Em cũng chỉ mong sau này tìm được một người như anh thôi. Nếu anh thấy khó xử thì cứ để em bảo với Hà một tiếng cũng được. Tôi phát cáu rồi đấy. Bình thường cô ta tác oai tác quái dưới nhà thế nào tôi không thèm chấp. Nhưng giờ cô ta đang tìm tới tận cửa dụ dỗ chú già của tôi đấy. Ban đầu tôi thấy mẹ chồng xếp cho cô ta ở đối diện phòng vợ chồng tôi thì tôi đã nghi ngờ rồi. Có khi nào đây là kế hoạch bẩn thỉu của bọn họ không? Nghe Mai nói, hôn sự của tôi, mẹ chồng tôi không đồng ý đâu. Chỉ có điều bố chồng kiên quyết quá, nên bà phải nghe theo thôi. Đã thế tôi đấu với các người đến cùng, để mất chồng vào tay kẻ khác là điều tôi không chấp nhận nổi. Đứng dậy, tôi nấp sâu vào bên trong, xác định Vân Anh không nhìn thấy tôi mới cất giọng bẽn lẽn. Anh ơi, lấy hộ em bộ quần áo, em để quên ngoài giường rồi. Chú già nghe chắc bất ngờ lắm, nhưng tôi kệ. Việc quan trọng nhất bây giờ là tôi phải đối phó với con hồ ly tinh ngoài kia đã. Chị không ra tay nên mày tưởng chị đần chứ gì. Nhầm to rồi con ơi. Cứ đợi mà xem nhé. Qua khe nhỏ, tôi thấy mặt cô ta cứng đơ. Biết mình đang đi đúng đường, tôi lại bồi thêm câu nữa cho tức cả thêm. Nhanh lên anh, sao lâu thế? Nhìn vẻ bề ngoài chú già nhà tôi hay có gắt gỏng, chứ lúc này thông minh giàu hoạt lắm. Biết tôi chọc tức Vân Anh nên cũng không lật bài của tôi. Anh biết rồi, đợi anh chút, giờ anh vào luôn đây. Sao đi tắm có mỗi bộ quần áo còn quên thế? Quay sang Vân Anh, khuôn mặt chú già lạnh tanh. 9 phần là muốn đuổi khách. Chuyên ngành của tôi là kinh tế, không phải thợ sửa máy tính. Lần sau có nhờ thì cô cứ lên thẳng tầng 3. Huy và Hùng, hai đứa nó đều có thể giúp cô. Còn giờ tôi vào lấy quần áo cho Hà đã. Mụ Vân Anh tức tối lắm mà không làm gì được. Trong này tôi phải bịt miệng cố nín cười đấy. Đấu với Tiểu Tam không lầy không thắng nổi đâu. Chú già đóng cửa dầm một cái, cong môi quyến rũ lên. Vào tắm đi. Tôi lấy quần áo cho. Giời ạ, nay còn biết đường trêu tôi cơ đấy. Cái mặt vênh váo kênh kiệu lắm, thể nào cũng có ngày bị nghiệp quật cho mà xem. Tôi cũng chu mỏ lên trêu lại, chứ sợ gì. Tưởng chú sang sửa máy tính cho mỹ nhân cơ mà. Tôi cũng định thế, nhưng tự nhiên có người nào loi choi nhảy ra phá hỏng hết mộng đẹp của tôi rồi. Đến đây thì tôi chịu thua lão này thật rồi. Vùng vằng nhảy lên giường, đắp chăn kín mít. Một lúc lâu sau, tôi không thấy bất cứ động thái gì, mới từ từ ngóc đầu ra thám thính. Nếu so sánh giữa bánh bao không nhân và tivi màn hình phẳng, thì tôi miễn cưỡng thích tivi hơn. Câu nói đột ngột ngớ ngẩn của chú già làm tôi giật mình, nhưng cũng kịp thời nhận ra chú đang ám chỉ điều gì. Tuy trong lòng đỡ bực bội, nhưng bên ngoài tôi còn cố làm ra vẻ thêm chút nữa cho sang. Chú mới là tivi màn hình phẳng ấy, bảo sao bây giờ chú vẫn bị ế. Ai bảo nhóc tôi bị ế. Trong phòng tối om, chỉ có ánh đèn ngủ màu vàng yếu ớt phát ra mập mờ. Tôi không nhìn rõ biểu hiện trên khuôn mặt chú già, nên cũng không biết trong đầu chú đang nghĩ cái gì nữa. Chỉ cãi bừa theo phản xạ thôi. Thế người yêu của chú đâu? Nói ra câu này, tim tôi hình như bị lỡ một nhịp đập. Không rõ lý do là gì, chỉ thấy hơi hụt hẫng trong lòng, cảm giác khó tả lắm. Con nói nhóc cũng không tin đâu. Ngủ đi, muộn rồi đấy. Trong phòng, Vân Anh cô ta tức tối, tay đấm mạnh vào mấy con gấu bông ở cuối giường. Khốn kiếp, các người dám hùa nhau sỉ nhục tôi sao? Tôi không tha cho các người đâu, cứ chờ đấy. Thứ tôi muốn, từ trước đến giờ đều phải thuộc về tôi. Tình yêu hay tiền bạc, tôi nhất định không bỏ qua gì hết. Trên mặt bàn trang điểm, chuông điện thoại báo có tin nhắn gửi đến. Lão Duy có dính thính của cậu không? Xác nhận người gửi là Trâm thì Vân Anh mới trả lời lại. Khó phết đấy, con vợ lão ta cũng không phải dạng vừa đâu. Tớ cảnh báo cậu rồi mà. Tính tớ từ trước đến giờ, chuyện gì càng khó thì càng muốn thử, nên cậu yên tâm, tớ không bỏ của chạy lấy người đâu. Tớ tin tưởng cậu nên mới dám nhờ, cậu đừng làm tớ thất vọng đấy. Cho tớ thêm một thời gian nữa, tớ sẽ chứng minh cho cậu thấy tớ làm được những gì. Tớ cũng đoán kỹ càng lắm rồi, muốn hạ gục lão Duy, cách nhanh chóng và hiệu quả nhất là phá hỏng cuộc hôn nhân của hai người họ. Khi không có sự hậu thuẫn của nhà vợ, một mình lão đơn phương độc mã,
sẽ dễ đối phó hơn rất nhiều. Cậu chỉ cần tấn công vào điểm đó thôi, còn mọi chuyện khác cứ để tớ lo cho. Cậu nhớ thỏa thuận ban đầu của chúng mình đấy. Tớ ra sức giúp đỡ cậu, thành công rồi, quên công lao của tớ là không được đâu nhá. Ok, tớ nói được làm được. Huy nằm cạnh Trâm, liếc qua màn hình điện thoại khinh bỉ. Có tin được không đấy? Lằng nhằng mất cả chì lẫn chài thì đừng trách tôi không báo trước. Anh thì biết cái gì, cứ nằm yên đấy, chờ kết quả thôi. Đừng quan tâm những chuyện khác. Đàn bà các cô sao thâm hiểm thế? Anh chửi đàn bà bọn tôi mà không nhìn lại chính mình là cái loại gì? Có hơn ai không mà lúc nào cũng tỏ ra vẻ đạo đức thanh cao. Tôi nói thẳng nhá, tuy tôi thâm hiểm nhưng cũng không đáng khinh bằng anh. Vì lợi ích cá nhân, sẵn sàng tính kế với cả bố đẻ mình. Huy trợn mắt lườm cảnh cáo Trâm. Biết tôi thế rồi thì im mồm đi, đừng chọc tức tôi không nể nang gì cô đâu. Trâm biết mình lỡ lời nên cười hề hề, làm hòa với Huy luôn. Tôi xin lỗi, tôi không cố ý đâu, anh đừng để bụng nhé. Bây giờ cô và tôi đang ngồi chung trên một con thuyền, ai đúng ai sai tôi chưa nói đến, nhưng nếu thuyền bị chìm thì không chỉ một mình tôi chết. Cô làm cái gì cũng nên cân nhắc nhẹ nhàng, đừng quá đà, hiếu chiến mà làm hỏng việc lớn của tôi. Tôi biết mà, lần này cứ coi như tôi lắm mồm đi. Còn chuyện này nữa, tôi nhắc đi nhắc lại nhiều lần rồi, nhưng vẫn muốn cô phải ghi nhớ. Sự thật tôi là gay, mà cô hé răng ra thì tôi thề là không để cô sống yên ổn đâu. Sao anh nói lắm thế? Tôi không phải trẻ con, tôi biết mình đang làm gì mà. Tốt nhất là nên như vậy. Hai con người, hai tính cách, nhưng có một điểm chung không bao giờ thay đổi, đó là vì tiền bạc, danh vọng, sẵn sàng làm những điều bẩn thỉu, hèn hạ, trái với lương tâm đạo đức pháp luật. Sáng hôm sau tôi dậy sớm xuống nhà, vào trong bếp chuẩn bị đồ ăn cùng chị Diệu. Được một lúc thì Vân Anh cũng vào, mang tiếng giúp tôi mà mụ ta cứ đứng tròn mắt. Chắc còn cay cú vụ tối hôm qua bị tôi chơi khăm. Trần đời chưa thấy con mụ nào dày mặt như thế này, đến tận phòng quyến rũ chồng người ta không được thì bắt đầu dở trứng dở quẻ. Tôi nấu cái gì cũng chê ỏng chê eo. Ấm nước sôi tôi chuẩn bị pha chè tươi cho mẹ chồng, bị cô ta giằng lấy, một ít nước trong đó văng ra ngoài, không may mắn bắn lên tay cô ta. Tiếng kêu oai oái làm tôi giật mình, cũng làm mẹ chồng tôi từ ngoài chạy vào. Không cần biết đúng sai, đã chửi tôi sa sả. Cô làm cái gì vậy? Cầm lấy tay Vân Anh, bà dịu đi rất nhiều. Con sao thế? Vân Anh cúi đầu. Tôi chẳng biết cô ta làm cách gì mà nhìn thương hại cực. Lẽ ra cô ta nên học trường sân khấu điện ảnh mới đúng chứ nhỉ? Diễn xuất sánh ngang cùng các diễn viên chuyên nghiệp rồi đấy. Con không sao đâu bác, tại con hậu đậu quá thôi. Hậu đậu kiểu gì mà tay phồng đỏ hết lên rồi. Con định đun nước pha chè tươi cho bác, nhưng không may và phải chị Hà nên mới bị thế. Mẹ chồng hỏi tôi bằng ánh mắt nghi ngờ. Có thật không? Tôi không biết trả lời sao cho phải nữa. Vân Anh không va vào tôi, mà chính cô ta giằng ấm nước từ tay tôi. Sao chị không nói gì? Hay sự thật không phải như vậy? Không ạ. Thôi bác ơi, đừng trách chị Hà nữa, lỗi tại con mà bác. Con cứ đứng im đấy, để bác giải quyết rõ ràng. Con là khách của bác, chứ không phải người làm, mà mỗi khi bị bắt nạt phải ấm ức chịu đựng. Nhưng chị Hà có làm sao đâu. Bác nói như vậy, con áy náy lắm. Con đừng hiền quá, để người ta trèo lên đầu lên cổ. Mụ Vân Anh trong mắt mẹ chồng tôi thanh cao, giống như thiên thần vậy. Có làm sai chuyện gì cũng chỉ là vô tình thôi. Không biết cô ta khi lòi ra cái đuôi cáo thì phản ứng của mẹ chồng tôi như thế nào nhỉ? Có bất ngờ lắm không? Con không sao thật mà bác. Tí nữa ra kia bồi tí thuốc bỏng là xong. Xong thế nào? Tay chân như thế này nhỡ mai kia để lại sẹo thì sao? Chắc chắn không để lại sẹo đâu. Bác đừng trách chị Hà nữa nhé. Thôi được rồi, bác nghe con nốt lần này. Đôi mắt Vân Anh nhìn tôi đầy đắc thắng và khiêu khích. Chẳng lẽ lại lao lên cho cô ta một trận? Nhưng thôi, giờ mất bình tĩnh chỉ thiệt bản thân mình. Tôi ghi nợ để trả thù sao vậy? Quân tử trả thù 10 năm vẫn chưa muộn. Huống chi tôi đâu có phải quân tử. Những ngày sau đó mới là điều đáng nói nhất. Tôi lái xe đến công ty, làm như bình thường, nhưng thường xuyên nhận được các cuộc điện thoại nặc danh, đe dọa. Ban đầu tôi còn cứng rắn đáp trả, càng về sau, chúng nó càng gọi nhiều hơn. Bao nhiêu hình ảnh ghê rợn cũng được chuyển tới máy tôi thông qua tin nhắn. Tôi nhờ một người bạn trong ngành điều tra. Kết quả toàn bộ số thuê bao đó đều là thuê bao rác. Chúng nó chỉ dùng một lần rồi vứt đi, không có cái nào tìm ra kẻ chủ mưu cả. Tâm trạng của tôi cũng bị ảnh hưởng ít nhiều. Ở nhà mỗi lần chạm mặt Vân Anh, cô ta lại hớn hở móc máy. Sao mắt chị dạo này thâm thế? Chị không ngủ ngon à? Tôi tảng lờ, chẳng thèm trả lời.
Đã ghét ai rồi, nhiều khi nói một câu cũng cảm thấy bức bối khó chịu. Chị ghét em lắm phải không? Tôi đang bận, phiền cô tránh đường. Chị Hà này, em không có ý gì đâu, nhưng cùng là phụ nữ với nhau, nên em cũng thật lòng khuyên chị vài câu. Đàn ông ấy à, họ yêu bằng mắt, nếu nhìn mình không tươm tất, chẳng mấy chốc họ thay lòng đổi dạ đâu. Em có đứa bạn thân, lấy chồng được 3 năm rồi, trước khi sinh con, chồng nó chiều lắm. Thế mà sinh xong phát tướng ra, không biết tự chăm sóc mình, ăn mặc lôi thôi, chồng nó ngoại tình mới ly hôn cách đây 1 tháng thôi này. Còn ra đi 2 bàn tay trắng nữa chứ, chị nghĩ nó có dại không? Tôi biết cô bạn thân trong miệng Vân Anh đang ám chỉ điều gì. Như mọi khi là tôi sẽ khẩu nghiệp cho cô ta một trận, nhưng hôm nay tôi mệt mỏi quá. Em nói thế chị đừng nghĩ ngợi nhiều nhé. Tính em thẳng thắn thật thà, chứ không mưu mô gì đâu. Tính cô ta mà thẳng thắn thật thà thì trên đời này không có người nào ác đâu. Có gì cô tìm người khác mà tâm sự, đừng nói với tôi những đạo lý này, tôi từ chối hiểu. Chị tự tin vào bản thân mình quá nhỉ, dù sao anh Duy cũng giỏi giang thế cơ mà. Tôi không tự tin vào bản thân mình, tôi chỉ tin tưởng chồng tôi thôi. Vậy em chúc anh chị mãi hạnh phúc như thế này nhé. Cảm ơn cô, lời chúc của cô quý giá quá, tôi không dám nhận. Nói rồi tôi quay lưng bước đi thẳng. Không phải tôi sợ cô ta, mà giờ tôi có chuyện khác quan trọng hơn. Điện thoại tôi lại rung lên lần nữa, tiếp tục có số lạ gọi đến. Tay tôi nắm thành quyền, đến nỗi móng tay bấu chặt xuống da thịt mà không cảm thấy đau. Vào trong phòng khóa trái cửa lại, mới chậm rãi lướt nút nghe. Mày mau chóng rời khỏi nhà họ Giang đi, nếu không muốn thân bại danh liệt. Tao không có nhiều kiên nhẫn đâu, mấy hôm nay chỉ là màn chào hỏi của mày thôi. Giọng người đàn ông ồm ồm khó nghe lắm, như kiểu đang cố tình dùng tay giữ chặt lấy cổ mình ấy. Tôi không thèm đáp lại mà dứt khoát tắt máy luôn, vì tôi biết con nói gì với những loại người này cũng chỉ là thừa thãi thôi. 3 phút sau, giống mọi khi, tôi nhận được một tin nhắn có ký hiệu hình 2 gạch chéo đỏ chói. Phía dưới còn kèm theo dòng chữ "Tao chờ mày". Tôi bất giác rùng mình, không hẳn là quá sợ nhưng bất an lắm. Tôi có nên nói chuyện này cho chú già không nhỉ? Nếu nói ra rồi thì có giải quyết được vấn đề không? Từ trước đến giờ tôi không gây thù chuốc oán với ai. Đây thủ phạm còn nhắc đích danh đến nhà họ Giang thì chỉ có là người trong nhà giở trò thôi. Nghĩ ngợi sâu chuỗi lại sự việc, nếu tôi rời khỏi nhà họ Giang, ai sẽ là người có lợi nhất? Là Vân Anh, là Trâm hay là mẹ chồng tôi? Nghe nói bố chồng tôi đang chuẩn bị thủ tục giao lại quyền quản lý công ty cho chú già. Nếu tôi và chú ly hôn, tất nhiên mấy lão già ở công ty sẽ phản đối chuyện này vì sợ ảnh hưởng đến danh tiếng. Người được lợi nhiều nhất không ai khác ngoài vợ chồng Trâm. Cuối cùng cũng chỉ vì tiền bạc mà oán nhau mà thôi. Tại quán cà phê Lucky, Vân Anh đang ngồi nói chuyện cùng một người đàn ông mặt mũi dữ tợn, hình xăm kín cả 2 tay. Chuyện tôi nhờ anh sao rồi? Cô em cứ yên tâm, anh đã hứa là sẽ làm đến cùng. Vân Anh móc từ trong túi xách ra một cái phong bì dày cộm, đẩy về phía người đàn ông kia. Đôi môi đỏ mọng cong lên đầy quyến rũ. Tôi trả anh trước 30 triệu, coi như tiền đặt cọc. Đợi khi xong việc, tôi sẽ thanh toán nốt số còn lại. Xé doạt miệng cái phong bì, người đàn ông lôi tiền ra xỉa xỉa, đưa lên mũi người rồi cười kha kha. Sòng phẳng lắm, anh thích tính cô em rồi đấy. Bận sau có chuyện gì, đừng quên anh nhé. Đảm bảo luôn có giá tốt dành riêng cho em. Tôi không cần giá tốt, tôi chỉ quan tâm đến kết quả. Ok, cứ có cái này, cô em bảo gì anh cũng làm. Đừng để tôi thất vọng, các anh có bao nhiêu bản lĩnh, cứ mang ra hết cho tôi, mở rộng tầm nhìn đi. Ấy kìa, cô em đừng sốt ruột, việc của em là ngồi mát chờ kết quả từ anh thôi. Nụ cười đều cáng trên môi Vân Anh ngày càng đậm, ai cũng đừng mong thoát khỏi kế hoạch hoàn hảo của cô ta. Sau cái vụ bị đe dọa liên tục đó, tôi làm gì cũng cẩn thận hơn rất nhiều, nhưng vẫn không tránh khỏi chuyện xui xẻo. Lái xe đến cổng công ty, bỗng dưng có 4-5 người đàn bà lao ra chặn trước đầu xe tôi, chửi bới, quát tháo. Mày xuống đây, xuống ngay đây. Tôi phanh gấp, tạo nên âm thanh chói tai. Thò đầu qua cửa kính, tôi hỏi lịch sự. Các chị tìm ai? Một người đàn bà thân hình béo ục ịch, mặc bộ váy đỏ lòe loẹt, trợn ngược mắt lên lườm tôi quát to. Tìm con mẹ mày. Tôi biết 9 phần muốn gây sự với tôi rồi, nhưng giờ cứ ngồi yên trên xe cũng không phải cách hay. Thôi kệ, đã từ từ rồi tính tiếp. Tôi không quen các chị nhận nhầm người rồi. Nhầm hay không, không đến lượt mày lên tiếng. Giờ tao chỉ hỏi mày một câu thôi, mày có xuống đây không thì bảo. Tôi và chị không quen biết nên không có trách nhiệm phải nghe theo lời chị. Mày giỏi lắm,
Xem tao muốn nói chuyện đàng hoàng với mày cũng không được rồi. Ngay khi chị ta mở nắp chai, đổ thứ chất lỏng trong đó xuống đất, thì mặt đất bắt đầu nổi rất nhiều bọt trắng. Tôi kinh hãi giật mình, nhận ra là axit. Các chị muốn làm gì? Người đàn bà gần nhất trong đám đó cầm chai axit, bước về phía tôi hắng giọng. Tao cho mày một cơ hội nữa. Một là mày xuống đây, nói chuyện với tao. Hai là mặt mày cũng giống như mặt đất vừa xong thôi. Đừng mơ tưởng mày trốn được bọn tao. Hàng ngày mày đi đâu về, bọn tao nắm rõ trong lòng bàn tay đấy. Tôi kéo kính xe lên, nhất quyết không chịu ra ngoài. Cửa kính xe tôi đột nhiên bị gõ bộp bộp. Nếu mày xác định đứng đây đến tối, thì bọn tao cũng bằng lòng chờ mày. Đến nước này rồi thì tôi buộc phải mở cửa xe, xuống tiếp chuyện cùng bọn họ. Giờ thì các chị nói đi, rốt cuộc các chị muốn làm gì tôi? Tôi không nhận được câu trả lời nào cả, chỉ ăn ngay hai cái bạt tai đau điếng. Ngẩng đầu lên, tôi muốn hỏi rõ ràng, mà người phụ nữ mặc váy đỏ lòe loẹt đã cầm tóc tôi, giật mạnh về phía sau. Tao muốn đánh mày đấy, đánh cái loại có chồng rồi mà còn chuyên đi ve vãn chồng người khác. Tôi sốc thật sự luôn, không phải sốc vì hai cái bạt tai, mà sốc vì câu nói chuyên đi ve vãn chồng người khác. Tôi nhớ rất rõ, ngoài chú già ra, xung quanh tôi đâu có xuất hiện bất cứ dáng hình người đàn ông nào. Chồng chị là ai? Tôi không biết, chị nhầm rồi. Nhầm này, mày còn già mồm cãi láo à? Đi kèm mỗi từ đó là tôi lại bị ăn thêm một phát vả. Có nằm mơ cũng không bao giờ ngờ rằng mình sẽ bị đánh ghen. Đầu óc tôi choáng váng, đứng cũng không vững nữa. Quan trọng tôi vẫn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra trước mắt mình. Chị khoan đã, đi đánh ghen thì chị phải có bằng chứng chứ. Các chị làm như vậy là vi phạm pháp luật đấy, tôi sẽ kiện ra tòa. Một con mụ khác xông lên, huých mạnh cho tôi ngã nhào xuống đất. Tao chưa gặp con giáp thứ 13 nào mặt dày như mày đâu. Hôm nay tao sẽ cho cả xã hội biết mày khốn nạn như thế nào. Mày nói rõ ràng xem, cái xe kia có phải mày dụ dỗ tiền của chồng bạn tao để mua không? Mồm mụ ta cứ oang oang lên. Bao nhiêu người đi đường thấy tò mò nên cũng ghé lại xem. Có người còn không nể nang, ném thẳng gói xôi vào người tôi chửi bới. Cái loại này đập chẳng ai thèm bênh. Nhìn mặt mũi sáng sủa thế kia mà lại đi giật chồng người ta à? Các chị không dạy cho nó một bài học nhớ đời, nó không chừa đâu. Đánh đi, đánh cho nó sáng mắt ra. Tôi hoảng loạn thật rồi. Tay ôm chặt lấy mặt, sợ ai đó quay được video, tung lên mạng thì rắc rối to. Lúc tưởng chừng không chịu đựng được nữa, thì có một bàn tay kéo mạnh tôi ra. Chúng mày làm gì bạn tao thế? Giọng cái Yến lanh lảnh, nó còn hét ầm lên. Tao báo công an cho chúng mày lên phường hết bây giờ. Mấy mụ kia bất ngờ, nhưng vẫn hậm hực lắm. Bạn mày ve vãn chồng tao, thí dỗ chồng tao mang tiền đến cúng sống nó đấy. Yến chống tay vào hông cười nhếch mép. Nhà bạn tao đâu có thiếu tiền mà nó phải đi ve vãn chồng mày. Con mụ lúc nãy đổ axit ra dọa tôi lại vinh mặt lên thách thức. Chuyện này không liên quan đến mày, mày khôn hồn thì biến đi, đừng chen vào, nếu không chừng trách bọn tao ác. Yến lừ mắt, giơ tay tát thẳng vào mặt mụ đó. Tao cứ thích xen vào đấy, mày làm gì được tao nào? Sở dĩ Yến mạnh mồm như vậy vì nó có đai đỏ taekwondo đấy. Mấy mụ này cậy đông bắt nạt thôi, chưa động vào nó thì nhầm người rồi. Tôi kéo nhẹ áo Yến, ra hiệu bỏ qua cho khỏi phiền phức. Không để ý bị con mụ gầy nhất lao đến đập cái túi xách vào người tôi túi bụi. Yến đã đang điên máu thì chớ. Thấy cảnh tượng này như đổ thêm dầu vào lửa, không lằng nhằng nhiều lời, giơ chân đạp thẳng vào mụ mụ ta luôn. Kết quả mụ ta mất đà ngã ngửa ra sau, kêu oai oái. Con chó chết, sao mày dám đánh tao? Mày với nó cùng hội cùng thuyền đúng không? Mụ nhìn trẻ nhất nhóm, vội vàng chạy đến đỡ bạn mình dậy. Tao đã bảo mày đừng xen vào chuyện của bọn tao cơ mà. Cái loại đi cướp chồng người khác không đáng được bênh đâu. Mày đừng mù quáng để cái vẻ nai tơ của nó lừa. Có ngày nó cướp người yêu mày luôn đấy. Chúng mày còn đứng trơ mắt ra nhìn bọn nó à? Chỉ đợi mỗi câu đấy, mấy mụ đồng loạt lao vào Yến như con thiêu thân. Khổ nỗi, chưa cả động được vào người nó đã bị nó đánh văng ra ngoài. Yến không thèm đoái hoài, kéo tay tôi đứng sau lưng nó. Lúc nãy con nào đánh mày nhiều nhất? Tôi lắc đầu. Bỏ qua đi, đang ở cổng công ty đấy. Bỏ là bỏ thế nào? Tính tao mày biết rồi. Nói đi, tao cho nó một trận. Động vào mày thì hôm nay bọn nó tới số với tao rồi. Mụ mặc váy đỏ, đánh mà vẫn còn vênh váo lắm. Là tao đấy, mày làm gì được tao nào? Yến bật cười vươn tay, tóm luôn lấy cổ. Mày đúng không? Nếu mày dám động vào tao, tao sẽ không bỏ qua cho mày đâu. Không bỏ qua thì mày định làm gì? Đánh tao hả? Mày có đánh được không? Con danh con này.
2 cái tát mạnh mẽ giáng xuống má mụ ta luôn. Ai chứ thách thức con Yến thì mụ ta đen rồi. Nó không ngán ngẩm chuyện gì đâu. Tôi nhìn hiện trường mà dở khóc nở cười. Lúc nãy mấy mụ này oai hùng bao nhiêu thì giờ nhem nhuốc khổ sở bấy nhiêu. Quay sang tôi, Yến vô tư hỏi một câu chẳng mấy liên quan. Mày mang son không? Tôi ớ người ra, tưởng mình nghe nhầm. Cái gì? Có mang son không? Cho tao mượn. À, có, đợi tí. Tuy thắc mắc việc làm kỳ quái của Yến, nhưng tôi vẫn mở túi xách, lấy cho nó thỏi son đỏ. Này, đứng ra kia đi. Tôi gật đầu, lùi lại mấy bước. Nó cười gian, mở nắp thỏi son, vạch 2 đường dài nham nhở lên má mụ và váy đỏ. Mụ ta càng giãy giụa, đường nét càng đậm hơn. Cuối cùng tôi đã hiểu nó mượn son của tôi làm gì rồi. Công nhận con này thâm thật. Có đứa bạn thân như nó, nhiều lúc tôi cũng nở mày nở mặt lắm. Mấy vết thương nhỏ trên người vẫn còn hơi đau, nhưng trong lòng cũng hả dạ phần nào. Chưa dừng lại ở đó đâu, nó còn to còi, đe dọa bọn kia cơ. Tao có đai đỏ taekwondo, đứa nào muốn thêm trận nữa thì cứ lao vào đây, tao chấp hết. Chúng mày muốn đánh bạn tao à? Tao thách chúng mày đấy. Còn con này nữa, nãy vênh váo lắm cơ mà, sao giờ im thin thít như thóc ngâm thế? Mày bảo bạn tao quyến rũ chồng mày, thế có bằng chứng không? Lôi ra đây, tao xem nào. Chứ ăn nói bừa bãi là mày không xong với tao đâu. Tôi thấy tình hình có chút căng thẳng, vỗ nhẹ vào vai Yến. Bỏ qua đi, muộn giờ rồi, và làm thôi. Yến đẩy tay tôi ra. Mặt mũi thằng chồng nó rát vàng hay rát kim cương mà chúng nó cứ làm như báu vật để mày phải lao vào. Tiền sư bọn nó chứ, chỉ cậy đông bắt nạt yếu thôi. Có giỏi thì đến đánh nhau với tao này. Mày cho qua dễ dàng vậy, để lần sau bọn nó trèo lên bàn thờ nhà mày ngồi à? Tránh ra một bên đi, đừng làm vướng chân vướng tay tao. Mày mà còn bênh bọn nó nữa thì tao với mày từ nay không bạn bè gì hết. Tôi còn chưa kịp trả lời, mấy anh bảo vệ đã sồng sộc chạy ra, kéo tay Yến ra khỏi người mụ kia. Đây là công ty, chứ không phải cái chợ. Các chị muốn đánh nhau thì ra chỗ khác. Yến ngẩng đầu ngân cổ lên cãi. Bọn nó mò đến đây, đánh nhân viên, mà giờ các anh mới can thiệp à? Có gì mời các chị vào phòng bảo vệ, chúng tôi không giải quyết ở đây. Thế là cả 7 người cùng kéo nhau vào phòng bảo vệ. Anh ca trưởng hình như có quen biết Yến, nên hỏi tôi nhẹ nhàng cực. Em có biết mấy cô này không? Tôi lắc đầu. Không, đây là lần đầu tiên em gặp bọn họ. Con mụ béo nhất nhảy bổ vào cổ họng tôi. Mày nói dối mà không biết ngượng mồm mà con kia. Nếu mày không ve vãn, thí dỗ chồng bạn tao, thì bọn tao có đến tận nơi xử lý mày không? Yến quắc mắt lên lườm. Nãy mụ ta bị nó đánh nên giờ im bặt. Mày có bằng chứng nó ve vãn chồng bạn mày không? Có chứ, bọn tao làm gì cũng có nguyên nhân rõ ràng. Đâu, mày mang ra đây tao xem nào. Mụ béo quay sang mặc mụ váy đỏ. Mày đưa điện thoại đây, không phải sợ ai cả. Tao mang bằng chứng ra rồi. Nếu đúng là nó ve vãn chồng bạn tao thì mày tính sao? Yến nhếch mép khinh khỉnh. Thì tao không nhúng tay vào chuyện của bọn mày nữa. Bọn mày muốn làm gì nó thì làm, tao không quan tâm. Mày nhớ lời đấy. Đừng lằng nhằng nữa, cứ mang bằng chứng ra. Nếu không có thì bọn mày xác định với tao. Mụ béo dứt khoát giằng lấy cái điện thoại từ tay mụ váy đỏ, lướt lên lướt dưới, rồi đưa đến mặt Yến. Mấy anh bảo vệ, nhìn xem đây là cái gì, có phải bọn tao bịa chuyện đổ oan cho nó không? Yến trùm người ra chăm chú nhìn vào màn hình, dò xét từng chút một. Đến cả mấy anh bảo vệ cũng cẩn thận soi xét. Các cô có nhầm không chứ? Nhầm làm sao được, tên khách sạn to đùng lù lù ra, lại còn cái bóng lưng này, không của nó thì của ai? Tay Yến nắm thành quyền đập mạnh xuống bàn, nghiến răng ken két. Chúng mày có bị điên không? Chỉ dựa vào cái bóng lưng vớ vẩn mà dám kết luận bạn tao như thế à? Hôm qua tao nhìn thấy nó và chồng tao cùng nhau bước vào tòa nhà này đấy. Chồng mày là thằng nào? Mày có biết ở cái tòa nhà này có bao nhiêu công ty lớn nhỏ không? Nhỡ đâu chồng mày đi gặp đối tác thì sao? Mày cũng úp lên đầu bạn tao cái mũ con giáp thứ 13 à? Não mày ngắn hay không có nếp nhăn thế? Lần sau muốn đi đánh ghen thì tìm hiểu cho kỹ vào. Bạn tao hiền, nó không thèm chấp. Chứ vớ phải con khác, nó táng mày không trượt phát nào đâu. Tôi nghe Yến chửi một thôi một hồi không nghỉ ngơi, mà khâm phục nó thật. Lại còn bài bản, không vấp chỗ nào mới ác chứ. Con mụ kia đuối lý thì bắt đầu quay ra cãi chảy cãi cối. Tao không cần biết, một con nhân viên quèn như nó, tháng lương vài triệu bạc, có đủ ăn đủ tiêu không mà dư tiền mua ô tô. Giời ạ, nghe mụ ta nói câu này mà tôi tín nữa sang chấn tâm lý. Người ta mua ô tô mà nó cũng thắc mắc thì chịu rồi. Có khi nào đầu óc mụ này bị úng nước thật không? Tôi công nhận tôi nghèo thật, nhưng bố mẹ tôi đâu có nghèo. Còn chưa kể đến chú già nữa. Tha cho tôi đi,
lúc này thực sự không biết nói gì mới ngầu. Yến rót cốc nước lọc, tu ừng ực, tay vỗ liên hồi vào ngực thở gấp. Mày có biết mày đang ở hành tinh nào không? Hay ta cho mày mượn cái đĩa bay, mày biến về thế giới của mày nhá. Nó mua ô tô thì liên quan gì đến nồi cơm ấm trà nhà mày, mà mày phát biểu khôn thế? Chẳng lẽ cứ lương thấp thì không được đi ô Trọng Tường? Anh nghiêm túc đáp lời, còn Yên Chi thì cũng chẳng nói thêm, cúi đầu ăn uống. Mãi sau một miếng cá trắng phau được gỡ xương bỏ vào bát, cô mới quay sang anh gượng cười cảm ơn. Thế nhưng mà cô không ăn miếng cá ấy, chỉ vì Yên Ly nhẹ lắc đầu, còn mẹ cô thì nhíu mày thật chặt. Bữa tối ngột ngạt cuối cùng cũng kết thúc, ba lại gợi ý. Chi, đường về nhà của Trọng Tường cũng tiện qua ký túc xá của con, nên là đợi anh đưa về. Hình như là ông vẫn còn lo người con rể này sẽ từ chối ở phút chót, nên tạo điều kiện cật lực. Điều ấy lại khiến mẹ cô và Yên Ly không vui. Mẹ đứng cạnh cô khẽ giật tay áo nhắc. Từ chối cho mẹ. Cô đi chuẩn bị hoa quả và pha trà, đem đến bàn, ngồi ở chiếc ghế đơn tách biệt nhất. Tối nay bạn cùng phòng con đều đi vắng, nên con sẽ ở lại nhà, sáng mai đến trường luôn ạ. Ngay khi cô lễ phép từ chối, Trọng Tường nhìn qua cô rất nhanh. Nhưng Yên Chi đã kịp thấy được sự mỉa mai trong đôi mắt sâu hun hút ấy. Không chỉ cô mà anh cũng không thích có sự tiếp xúc nào giữa hai người. Ba không ép thêm, nhưng nhấn mạnh việc cô chuẩn bị đồ ăn cho Trọng Tường. Yên Chi không tiện từ chối làm phật lòng ông. Ba mẹ, anh chị ngồi chơi, con xin phép ra nghe điện thoại. Yên Chi tìm được lý do thích hợp để không ở lại khi Trà Trà gọi điện tới. Tối nay không gặp được nên cô nói qua một chút với chị ấy rồi chuyển sang nhắn tin. Đây là nhà của cán bộ cấp cao nên camera dựng khắp nơi, còn có cả lính gác. Vệ sĩ bảo vệ cứ lượn như giang lạc nên cô phải cẩn thận với lời nói của mình. Cô không giấu Trà Trà nên nói hết mọi chuyện, từ việc bản thân đồng ý với cha mẹ sẽ kết hôn rồi ép Trọng Tường đồng ý bằng cách không giống ai, đến cả yêu cầu thực sự vô lý của mẹ và Yên Ly. Nói thật là chị cũng không hiểu chị gái em nghĩ gì nữa. Vừa muốn theo đuổi hào quang nổi tiếng, vừa muốn giữ đàn ông thì tự đi mà làm, lôi em vào làm gì chứ? Em cũng đâu có nợ gì đâu. Nếu năm đó không đón em về hiến tủy thì nó chết từ lâu rồi. Trà Trà bất mãn không ngừng khi Yên Chi bị bắt nạt, nhưng không thể phản kháng. Cô hiểu tất cả, chẳng ai là không muốn vùng lên, nhưng nghĩ thì ai chẳng nghĩ được, còn làm mới là chuyện khó. Yên Chi chịu sự chi phối của gia đình họ quá lớn, nên giống như một quả trứng mỏng manh nằm sát tảng đá lớn. Chỉ cần tảng đá khẽ động mình thì quả trứng ấy vỡ nát, nên cô không thể để cô ấy bị dập cho đến biến mất. Em không thể phản kháng lại họ, nhưng có thể lợi dụng Trọng Tường, nên hôn nhân này em chắc chắn phải bám lấy. Chị nghĩ anh ấy sẽ giúp em sao? Yên Chi không tin lắm khi chứng kiến thái độ lạnh nhạt đầy sự khinh bỉ của anh. Cô chỉ mong anh đừng chút giận, còn muốn thờ ơ hay là lạnh nhạt cũng được. Người làm chính trị rất coi trọng bộ mặt. Dù anh ấy không thích em, nhưng em vẫn là vợ. Anh ấy buộc phải cho em mặt mũi, nhưng em phải cân nhắc kỹ chuyện mang thai kia. Hôn nhân là thật, em là vợ hợp pháp, còn chồng em quyền lực rất lớn. Anh ấy là chồng em, nên có quyền hợp pháp với những chuyện liên quan đến em. Gia đình em còn phải đứng sau anh ấy, nên đừng dại dột mà chạm vào tổ kiến lửa. Trà Trà hướng dẫn cô lưu lại những bằng chứng giao dịch, thậm chí ghi âm ghi hình lại mọi chuyện, phòng trừ sau này bị kiện tụng còn kịp trở mình. Nếu như việc mang thai là bất khả kháng, thì những chứng cứ bị ép buộc càng phải lưu lại. Quan hệ của chị gái em với Trọng Tường hiện tại ra làm sao? Yên Chi chẳng biết phải nói sao. Khi chỉ có hai người họ thì cô không biết. Khi nãy bên bàn ăn, thái độ của Yên Ly không cần phải nói, nhưng Trọng Tường gần như là không có bất kỳ hành vi nào chứng tỏ hành vi yêu đương ngoài việc giúp chị ấy gỡ xương cá. Việc ấy anh cũng làm cho cô nên không đánh giá được. Còn chưa kịp trả lời Trà Trà, cô đã nghe thấy tiếng Yên Ly nói, mang theo âm mũi của sự trách móc. Ngồi lặng yên trên xích đu, cô dõi mắt ra, nhìn hai người sóng đôi khi Yên Ly tiễn Trọng Tường ra về. Tại sao giai đoạn này anh phải kết hôn chứ? Chúng ta chia tay rồi, em còn quan tâm tôi để kết hôn hay không làm gì? Giọng điệu vừa mỉa mai, vừa trách móc. Yên Chi cũng rất tò mò xem hiện tại anh còn bao nhiêu tình cảm với chị gái. Nhưng cô nghe không tốt. Máy trợ thính cũng chẳng trợ giúp được khi ở khoảng cách xa như vậy. Nên lời nghe được lời không. Khi càng lúc họ càng kéo dài khoảng cách với cô.
Ngay khi Trọng Tường dứt khoát lên xe, Yên Ly đã ào đến ôm anh từ phía sau, úp mặt vào lưng anh mà khóc thành tiếng. Yên Chi chỉ lặng lẽ giơ điện thoại, chụp cho Trà Trà hình ảnh ấy. Em cũng chẳng biết họ thế nào, có lẽ là vẫn còn yêu. Dù sao thì chị ấy cũng theo đuổi anh ấy rất lâu, họ cũng chia tay chưa lâu, nên có lẽ là vẫn còn day dứt và hối tiếc. Em yêu, đừng yêu anh ấy, em sẽ thấy vạn vật bình thường lắm. Chị có yêu chú Khánh không? 8 năm trả nợ, chị còn lại gì đấy? Trà Trà không đáp lại, chỉ bảo là cô cứ tiếp tục bước đi. Từng bước thoát khỏi gia đình đó, rồi sau này hết thời gian giao ước với Yên Ly thì hãy bước ra tự do. Khi đó cuộc đời là của cô, không phải làm gì cũng nhìn sắc mặt của người khác nữa. Yên Chi cũng không biết chính mình là thế nào, khi từ năm 8 tuổi, chuyện gì cũng làm theo lời mẹ nói. Cái này không được, cái kia cũng không được, vì còn phụ thuộc vào suy nghĩ mong muốn của Yên Ly. Cô thích âm nhạc, cảm nhận nhạc lý rất tốt, nhưng rồi từng bị bắt cóc, bị đánh đến mức mất khả năng nghe. Rồi cô thích vẽ, nhưng cũng chẳng thể học tiếp khi được khen vẽ đẹp. Dần dần cô chỉ làm những gì mẹ nói được. Đến ăn mặc cũng vậy, đầu tóc cũng thế. Cuộc sống hoàn toàn bị chi phối bởi những điều nhỏ nhặt nhất. Vì vậy khi Yên Ly nói sẽ để cô tự do làm những điều mình muốn, cô đồng ý đánh đổi. Chỉ vài năm thôi, cô sẽ bước ra ngoài tự do theo đuổi cuộc sống. Yên Ly chạy thật nhanh quay trở lại nhà. Trọng Tường vẫn chưa đi mà đứng bên xe hút thuốc. Đầu lọc sáng lên, mang theo mùi khói tản mạn trong không khí. Yên Chi vẫn ngồi yên, chờ anh đi mới vào nhà. Nhưng rồi ánh nhìn của anh xuyên đến, khiến cô giật mình. Cô ngồi khuất như vậy, ánh sáng cũng không đủ, thế mà vẫn bị phát hiện. Cô đứng dậy hơi cúi đầu chào anh, rồi xoay người đi vào nhà. Dáng đi vẫn thật tệ khi cảm giác đau đớn chưa hề mất đi. Trong nhà ba mẹ đang díu dít chia tay Yên Ly, còn dặn dò đủ thứ. Chị ấy lưu diễn ở khắp nơi trên thế giới, đến đâu cũng gửi ảnh về. Còn cô chưa từng đặt chân ra khỏi lãnh thổ đất nước. Cô cũng từng muốn đi du học khi tự mình tìm được học bổng sau khi đỗ đại học, nhưng không ai đồng ý cho cô đi. Mẹ nói anh trai đã làm việc ở đại sứ quán bên Mỹ, Yên Ly thì suốt ngày đi lưu diễn, nên chỉ còn mình cô ở nhà với ba mẹ. Giờ đi nữa thì không được. Lý do nghe vô cùng hợp tình hợp lý, nhưng sự thật không phải như vậy. Con gái cưng của ba mẹ sợ cô tỏa sáng. Yên Ly nói chỉ cần là đại học trong nước, có thể là cô sẽ học bất kỳ trường nào. Mức học phí bao nhiêu cũng được, vì vậy cô chọn trường có học phí đắt nhất. Dù học trong nước thì mức học phí cũng sánh ngang với các trường top đầu ở nước ngoài. Yên Ly lúc nào cũng như là công chúa, còn cô chỉ là cái bóng nhỏ nhoi bên cạnh. Hào quang thì Yên Ly nhận, bóng tối là của cô. Thấy cô, Yên Ly bước tới, dùng đôi mắt ướt nhìn đầy tha thiết, nhỏ giọng nhất có thể. Chi, chị có thể tin em không? Chuyện gì ạ? Kết hôn với anh Tường chỉ là trên danh nghĩa thôi, đừng ảo tưởng làm vợ của anh ấy thật sự. Cô chỉ biết cười trừ mà gật đầu. Không đồng ý thì sẽ bị ép, nên là cứ đồng ý cho nhanh. Hồi mới về, cô hay phản kháng khi không thích, nhưng mà đổi lại là những lần bị đánh, bị bỏ đói, với những lý do bướng bỉnh không ngoan. Dù cô đồng ý kết hôn trên danh nghĩa đi nữa, thì về mặt pháp luật, cô vẫn là vợ hợp pháp, nên có những chuyện chẳng thể thay đổi. Yên Ly nhanh chóng kéo hành lý chạy ra ngoài, đưa cho thư ký của Trọng Tường cất rồi lên xe với anh. Chi, từ mai con hãy gặp Trọng Tường nhiều hơn đi. Trường con học cũng gần bộ tư lệnh, nên hãy tận dụng một chút, đừng để ba phải thất vọng. Ba sẽ sắp xếp cho con dùng bếp ăn của ký túc, chuẩn bị bữa ăn. Yên Chi gật đầu lý nhí vâng dạ cho qua. Nhưng mẹ cô lúc này khoác tay ông phản đối. Dù sao thì cậu ta cũng đồng ý kết hôn rồi, đợi cục trưởng được trả tự do, hai nhà sẽ nói chuyện gặp mặt bàn bạc, nên anh không cần lo cậu ta đổi ý đâu. Em biết được bao nhiêu chứ, người muốn nó làm con rể, xếp hàng kia kìa. Nếu như không để họ thấy hai đứa quấn quýt thì còn có kẻ phá đám. Tốt nhất cái suy nghĩ ép cưới trong nội bộ cần phải xóa bỏ trước khi kết hôn. Thời gian bầu cử không còn dài đâu, tránh để đêm dài lắm mộng. Trong nhà chia hai phe, cha Dượng muốn cô bồi đắp tình cảm với Trọng Tường, còn mẹ và Yên Ly thì hoàn toàn khác. Lần đầu tiên trước mặt cha Dượng cô dám đề nghị. Ba, chị Ly với anh ấy từng yêu nhau, tại sao không tác hợp hai người với nhau ạ? Yên Ly đang đỉnh cao sự nghiệp, từ bỏ kết hôn không hợp lý, mà thời điểm này vô cùng quan trọng với ba và cả gia đình bên đó. Con chịu khó một chút, Trọng Tường là người đáng tin,
nên từ từ mà vun đắp tình cảm. Về phía chị con thì cứ để ba nói với nó. Vâng, con biết rồi ạ. Dù ý cha dượng đã rõ ràng như vậy, nhưng mẹ vẫn ngầm nhắc cô đừng biến giả thành thật. Nghe lời ba, mỗi ngày sau giờ học, cô đều xuống bếp của ký túc xá, chuẩn bị cơm, xếp vào hộp đem đến bộ tư lệnh. Cô đem cơm đến, nhưng chưa từng gặp anh lần nào. Cơm đều do Trung úy Phạm Minh Công là trợ lý của anh nhận. Lần nào anh ấy cũng an ủi cô. Đợt này ngày ấy hơi bận, nên em thông cảm. Nhưng mà cơm em nấu đều ăn hết đấy. Vâng, cảm ơn anh, em xin phép ạ. Cô chấp nhận thái độ lạnh nhạt của Trọng Tường một cách tự nguyện, nên không để trong lòng. Vừa về ký túc xá, Minh Tú kéo tay cô nói: Không biết có chuyện gì mà mẹ Linh Đan đến tìm cậu đấy. Tim Yên Chi thoáng đập mạnh. Mới đó mà mẹ Trọng Tường đã đến tìm cô rồi. Có phải là bà không đồng ý, muốn cô từ bỏ hôn ước không? Dù cô mang danh tiểu thư nhà tổng bí thư, nhưng nhiều người vẫn biết cô chỉ là con riêng của vợ ông ấy, nên không được coi trọng như Yên Ly. Hơn nữa cô quá mờ nhạt, còn chị gái lại đầy hào quang. Cô chưa biết mặt mẹ anh, nhưng đã từng nghe Linh Đan vài lần kể về mẹ. Bà cũng từng đến thăm Linh Đan rồi, từ hồi cô mới chuyển đến, nhưng cô chưa gặp. Vào phòng cô thấy bà đang thong thả uống nước bằng cốc của cô. Vừa nhìn liền thấy sự cao quý toát ra từ cốt cách lẫn khí chất. Bà mặc váy kiểu cách đơn giản, mang thương hiệu KT của Linh Đan. Tóc xoăn nhẹ buông xõa, trang điểm không cầu kỳ mà mát mắt. Ấn tượng đầu tiên của cô là bà khá trẻ, phong cách hiện đại nhẹ nhàng. Gặp bà rồi cô mới biết vì sao anh em Linh Đan ai nấy đều xinh đẹp, đúng kiểu nhìn là muốn ăn. Gen gia đình vừa đẹp vừa giỏi, xuất sắc thì có ai mà không muốn kết hợp chứ. Vài năm sống cùng người đàn ông đẹp trai, còn có địa vị, không thiệt thòi chút nào. Chỉ cần anh là người bình thường, không có hành vi biến chất, không có tính người là được. Giao dịch thành công, đổi lấy tự do cả đời, hoàn toàn xứng đáng. Con là Yên Chi sao? Yên Chi chớp mắt hồi hộp, nên giọng cất lên cũng run run. Vâng ạ, cháu chào bác. Bà mỉm cười đứng dậy khỏi ghế, tiến đến tự nhiên khoát tay cô. Có phải con vừa đưa bữa trưa cho Trọng Tường không? Con chưa ăn gì đúng chứ? Vậy chúng ta đi ăn rồi làm quen nhé. Cứ vậy, Yên Chi bị lôi đi trước sự chứng kiến của bạn cùng phòng. Yên Chi hấp tấp đi theo, tim đập thình thịch, chờ đợi một màn ra oai của mẹ chồng tương lai. Cô còn bất ngờ khi bà tự lái xe nên dè dặt đề nghị: Nếu bác không chê để cháu lái xe cho ạ? Được, vậy con lái đi. Thế là vị trí của hai người đổi cho nhau. Yên Chi không có xe riêng, nhưng đã có bằng lái. Rồi Yên Ly còn ở nhà đi diễn trong thành phố, thì hay lôi cô đi làm tài xế, nên kỹ năng lái xe cũng không tệ. Vừa lên xe, Yên Chi đã bị mẹ anh nhìn chằm chằm, khiến khuôn mặt đỏ lên. Lái xe cũng hơi run. Con thấy con trai bác thế nào? Có quá già so với con không? Yên Chi nhẹ lắc đầu, bà lại nói tiếp. Tính ra tuổi cũng hơi lớn, nhưng mà nó được đào tạo huấn luyện nhiều, nên sức khỏe tốt lắm. Sức khỏe của anh thế nào thì cô được thưởng thức rồi. Chỉ một đêm mà cô phải đi 2 hàng và đau người gần 1 tuần đấy. Ấy, đèn đỏ kia. Yên Chi vừa nhận ra thì trước đầu xe đã có cảnh sát giao thông vẫy gọi. Cô đánh xe vào lý nhí xin lỗi. Bác gái, cháu hồi hộp quá nên là lỡ. Ui chào, không sao. Cháu có mang theo bằng lái không? Cứ yên tâm, để bác nộp phạt cho. Yên Chi hấp tấp tìm bằng lái trong ví đưa ra. Bà nhận lấy mở cửa đi xuống. Yên Chi cũng lẽo đẽo xuống theo. Dù cha dượng có địa vị, nhưng cô rất sợ bị công an tóm khi tham gia giao thông. Vì nếu để ông biết thì sẽ bị mắng, rồi mẹ lại càm ràm cô cả tuần. Khi nghe thấy bị giữ bằng lái, bà Lan vỗ nhẹ vai Yên Chi. Đừng sợ, để bác gọi Trọng Tường. Chồng bà chưa được phán vô tội, nên không thể nhờ ông việc này được. Vì vậy bà chỉ còn cách gọi cho con trai. Phó tư lệnh, hiện ngài có bận không ạ? Trọng Tường nghe giọng mẹ có chút bất an hỏi. Phu nhân bộ trưởng, người lại xảy ra chuyện gì phải không? À, vợ con lái xe vượt đèn đỏ, bị người ta phạt, giữ bằng lái, nên mẹ gọi xem con có thể giúp được không? Từ lúc bà nghe máy, gọi chức danh người bên kia, đồng chí cảnh sát hơi chột dạ. Đến khi được chuyển cho điện thoại, anh biết mình cần phải giải quyết như thế nào. Nhưng rồi quý bà bên cạnh lại thì thầm. Cháu hãy bảo nó tới đây thì mới giải quyết nhé. Dạ không cần đâu ạ,
Cháu giải quyết được. Không, cháu cứ bảo nó đến đi. Vâng ạ. Đồng chí cảnh sát áp điện thoại lên tai. Phó tư lệnh, chuyện là thế này. Anh ta còn chưa trình bày, Trọng Tường đã ngắt lời. Cậu cứ làm theo đúng quy định, phạt giữ bằng đi, không cần phải nể mặt tôi. Đưa điện thoại cho người lái xe đi. Vâng, thưa phó tư lệnh. Điện thoại còn đang kết nối, đã được chìa đến trước mặt nhắc cô nói chuyện. Yên Chi có chút run, áp điện thoại lên tai. Phó tư lệnh, làm phụ nữ thì giữ lấy lòng tự trọng đi. Tôi đã nói là sẽ cưới, nên đừng bày trò làm phiền tôi. Chưa gì đã biết chạy đi làm quen để lấy lòng mẹ tôi rồi à? Bị anh tạt cho xô nước đá, Yên Chi ngây người trong uất nghẹn, suýt chút nữa bật khóc, nhưng kịp nuốt lại. Mẹ anh đang đứng gần đó, nên bao nhiêu lời biện minh cô không nói ra, chỉ khẽ đáp. Phó tư lệnh, xin lỗi đã làm phiền thời gian quý báu của anh. Cô ngắt điện thoại trước, rồi đi về phía của mẹ anh. Bác gái, chúng ta là người nhà của lãnh đạo, cần làm gương nên cứ để phạt đi ạ. Dù sao thì cháu cũng không có xe, nên cứ để họ giữ bằng lái ạ. Trọng Tường mắng con à? Dù là cô đã nhịn không khóc, nhưng nơi hốc mắt thì vẫn lấp lánh nước. Vừa lắc đầu thì nước tràn qua mi. Cháu làm sai, bị mắng là đúng rồi ạ. Hiểu chuyện cũng tốt, nhưng sẽ khiến con chịu thiệt đấy. Đôi khi không cần nhận ấm ức về mình. Bà chỉ nhẹ khuyên, rồi khoác tay cô thân mật, tuân thủ pháp luật, ký biên bản nộp phạt. Sau khi hết thời hạn giữ bằng, phiền cậu gửi đến văn phòng phó tư lệnh Vũ Trọng Tường nhé. Yên Chi níu tay bà lắc đầu. Cháu tự đến lấy được bác ơi, không cần phải gửi qua chỗ anh ấy đâu ạ. Bà kéo Yên Chi trở lại xe, ép ngồi vào ghế phụ đổi lái. Bà lái xe ra khỏi chốt giao thông mới dạy dỗ. Bác không biết vì sao Trọng Tường lại quyết định kết hôn, nhưng đã làm vợ nó thì con cứ dựa vào. Đó là chồng con mà, sao con lại phải khách sáo như thế làm gì? Nghe bác, đừng sợ, hãy quyến rũ nó đi. Dạ. Yên Chi mắt chữ O miệng chữ A, nuốt từng lời mẹ chồng tương lai nói. Lúc đầu thì thấy hồi hộp, mà sau một bữa cơm, một buổi chiều đi dạo shopping trà chiều, thì bà đã bắt cô đổi luôn cách xưng hô, lại còn rủ cô qua nhà ngủ cùng. Ban đầu cô từ chối, nhưng dưới sự thuyết phục đầy tình cảm của mẹ chồng, cô đồng ý những buổi tối rảnh sẽ qua ngủ cùng cho vui. Linh Đan còn sống đấy ạ? Vậy cậu ấy đang ở đâu ạ? Yên Chi nghe bà tiết lộ mà sặc nước trong miệng. Con bé đang ở Thụy Điển, đợi ba tụi nhỏ được minh oan thì sẽ tổ chức đám cưới cho con và Trọng Tường liền. Vậy có phải là nhanh lắm không ạ? Con biết hôn nhân của mình là gì mà phải không? Cô khẽ gật đầu hiểu chuyện. Ba nuôi cũng Tô à? Mấy anh bảo vệ cũng che miệng cười khúc khích. Chị xác định đây là bồ của chồng chị chứ? Tôi xác định nó tên Khuê, năm nay 24 tuổi, hiện đang làm nhân viên phòng kế toán công ty chứ gì. Câu nói kết thúc, cả tôi và mấy anh bảo vệ đều tròn xoe mắt nhìn nhau. Chị bảo ai tên Khuê? Chị nhầm người thật rồi. Các anh đừng hòng mà bao che cho nó. Tôi quá rõ các anh rồi. Chuyện này tôi sẽ kiện lên ban lãnh đạo công ty. Sau một hồi lơ mơ, đến mức này thì tôi không thể kiềm chế thêm được nữa. Giật phát cái thẻ nhân viên đang đeo trên cổ, vứt bụp phát xuống bàn quát to. Chị có biết chữ không? Chị nhìn hộ tôi xem tôi tên là gì, làm ở công ty nào. Mấy mụ kia túm tụm lại, nhìn xuống cái thẻ nhân viên của tôi. Mặt các mụ ấy nghệt ra không nói năng gì. Tôi càng nghĩ càng bực, đang yên đang lành, bị một trận đòn oan, lại còn om sòm cả công ty. Con mụ lúc nãy to mồm nhất giờ lý nhí trong cổ họng. Nhầm người thật rồi. Một từ nhầm của mụ ta khiến đầu óc tôi rối tung rối mù. Quần áo thì xộc xệch chẳng khác nào người điên. Chưa kể hai má bị sưng đỏ, tay còn có vài vết cào. Tiếng anh bảo vệ gắt lên. Nhầm còn không mau xin lỗi người ta đi. Tôi xua tay lắc nhẹ đầu. Không cần đâu. Yến dãy nảy lên. Mày điên à? Sao mày bỏ qua dễ dàng thế? Không cần lương thiện với những loại người như thế này đâu. Tôi cười nhạt nhìn nó. Ai bảo mày tao bỏ qua? Chính miệng mày vừa nói chứ. À, tao bảo không cần xin lỗi của bọn họ, chứ có phải tao đồng ý bỏ qua đâu. Thế giờ mày định giải quyết thế nào? Có cần tao gọi công an đến không? Tội cố ý gây thương tích, đe dọa, sỉ nhục vu khống người khác và gây rối trật tự nơi công cộng cũng không nhẹ đâu. Đảo ánh mắt quanh vòng bảo vệ, tôi giả vờ bình tĩnh nói. Mày gọi đi, gọi cho cả luật sư nhà tao nữa. Nhắc đến luật sư và công an, mấy mụ kia co rúm người lại. Khoan đã, các người còn muốn gì nữa? Trước hết cho chúng tôi xin lỗi cô. Tôi không để mụ ta nói hết, đã chen ngang. Tôi đã nói tôi không cần lời xin lỗi của mấy người.
Bạn tôi bị chồng phản bội tức quá, giận mất khôn, mong cô rộng lượng bỏ qua cho. Vừa nói, mụ ta vừa đẩy về phía tôi một cọc tiền 500.000, còn mới cứng. Còn đây coi như là chi phí. Chúng tôi bồi thường tổn thất tinh thần cho cô. Cùng là phận đàn bà với nhau, chắc cô cũng hiểu cảm giác của bạn tôi bây giờ. Làm lớn chuyện cả hai bên đều không có lợi lộc gì. Cô là người thông minh, lại có ăn có học đàng hoàng. Tôi nghĩ chắc cô cũng đồng ý với cách giải quyết của chúng tôi. Thêm một lần nữa, tôi muốn bật cười. Và chính xác, tôi cũng đã làm như vậy. Mấy người này lật mặt còn nhanh hơn lật bàn tay. Mới vừa nãy hùa nhau chửi tôi thậm tệ, giờ đã định hót thí dỗ. Hình như họ coi tôi là trẻ con thì phải. Vừa đánh vừa xoa à? Cô nghĩ tôi thiếu tiền sao? Không, chúng tôi chỉ muốn hòa giải với cô thôi. Tiếc thật, tôi lại không muốn hòa giải với các cô. Thế này đi, các cô cố gắng, đợi thêm chút nữa, chờ luật sư của nhà tôi đến rồi chúng ta làm việc tiếp nhé. Cô nhất định dồn chúng tôi vào đường cùng sao? Tôi chỉ tay vào người mình. Là ai dồn tôi vào đường cùng trước? Chúng tôi đã xin lỗi và bồi thường cho cô rồi còn gì. Mọi chuyện với cô xem chừng đơn giản nhỉ. Bây giờ cô gây ta tội lớn, chỉ cần xin lỗi là không phải chịu trách nhiệm trước pháp luật à? Tôi không có nhiều thời gian đôi co với cô. Chúng ta cứ tuân theo pháp luật mà làm. Tôi là một công dân yêu nước. Thuyết phục tôi mãi không được, mấy mụ kia lại bắt đầu giở trò. Cô đừng quá đáng. Chưa kịp trả lời, điện thoại của tôi đã rung liên hồi, là chú già gọi đến. Alo, nhóc để quên tập vẽ trên bàn làm việc của tôi đấy. Tôi về lấy tài liệu thì phát hiện ra. Giờ có cần gấp không? Tôi tiện đường mang qua công ty cho. Nhắc mới nhớ, mấy mẫu thiết kế của tôi đến hạn nộp mà tôi vẫn chưa làm xong, phải mang về nhà làm thêm. Nay là kỳ hạn cuối cùng, lại quên ở nhà mới đau đớn chứ. Đầu óc tôi dạo này cứ để đi đâu ấy. Này, nhóc có nghe tôi nói không? Tôi giật mình lắp bắp. Có chứ. Vậy nhóc ra cổng đứng đi. Tôi sắp đến rồi, khoảng 5-10 phút nữa thôi. Tôi gật gù, nói thêm vài câu rồi mới tắt máy. Yến hỏi tôi, ai gọi đấy? Chú già. Nó vui mừng vỗ đét vào đùi, miệng cười toe toét. Đến đúng lúc lắm. Tôi bĩu môi khinh thường. Mày lố quá. Chú già đưa bản vẽ đến cho tao thôi. Kệ, mày với tao cá cược một ván không? Cược gì? Tao cược là chú già sẽ không khoanh tay bỏ qua chuyện của mày đâu. Nếu mày thua thì phải bao tao bữa thịt nướng. Chẳng hiểu sao lúc đó tôi lại đồng ý luôn. Cược thì cược. Mấy anh bảo vệ hết nhìn tôi rồi lại nhìn sang Yến. Hai em có vẻ vui sướng quá nhỉ? Yến nháy mắt cười tươi rói. Vâng, kèo này thơm lắm. Đợi tí nữa em thắng rồi, chiều nay em mời các anh uống cà phê. Mấy mụ kia ngồi co ro một góc, thì thoảng lại thì thầm vào tai nhau chuyện gì đó mà tôi không nghe được. Khoảng 10 phút sau thì tôi ra đón chú già. Ruột nhóc để ngoài ra à? Có mỗi bản vẽ quan trọng thế còn quên. Tôi có muốn quên đâu. Thôi cầm vào đi. Tôi gật đầu định quay lưng thì chú ta gọi lại. Khoan đã, mặt mũi quần áo nhóc làm sao mà lem luốc thế kia? Tôi chột dạ không dám quay người lại. Không sao đâu, nãy tôi đi vội quá nên bị ngã thôi. Ngã kiểu gì mà hai má sưng đỏ, in cả mấy nốt ngón tay, cúc áo sơ mi thì đứt. Giật mình theo phản xạ, tôi nhìn xuống chiếc áo sơ mi trắng mình đang mặc thì phát hiện ra đúng là nó bị đứt hai cái cúc cuối cùng thật. Lại nói dối đúng không? Không. Chú già cau mày, mặt đột nhiên nghiêm túc lạ thường. Bây giờ tôi cho nhóc hai lựa chọn. Một là nói sự thật cho tôi biết, hai là tôi vào phòng bảo vệ hỏi rõ ràng mọi chuyện. Tôi không sao thật mà. Nhóc chọn đi, đừng đánh trống lảng, tôi không dễ lừa vậy đâu. Biết không còn cách nào thuyết phục được chú già nữa, tôi định nói bừa một câu, nhưng không ngờ cái Yến đã nhanh mồm hơn. Nó đứng sau tôi từ lúc nào, hắng giọng vài cái, nói hiên ngang. Chú gì ơi, cái Hà vừa bị đánh ghen đấy. Tôi nghe như có tiếng sét đánh ngang tai. Cái con này, sợ thiên hạ chưa đủ loạn hay sao mà cứ thích gây rối khắp nơi thế? Nhắc lại câu nói của Yến, khí chất lạnh lùng toát ra từ người chú già càng lúc càng lớn. Đánh ghen á? Tôi gật đầu rồi lại lắc đầu. Không, họ đánh nhầm người thôi, chú đừng quan tâm, tôi giải quyết xong rồi. Người đâu? Tôi không hiểu câu hỏi của chú, nên cũng chẳng dám trả lời bừa, chỉ đứng lặng im không nhúc nhích. Tôi hỏi nhóc, bọn người vừa đánh nhóc đâu? Tôi vẫn cố chấp bao che, chứ tính chú già như thế nào thì tôi rất rõ. Một khi chuyện rơi vào tay chú thì không đơn giản nữa đâu. Nói đi, nhìn tôi làm gì? Bọn họ bỏ về rồi. Dứt lời không may đúng lúc luật sư nhà tôi đến. Cô ấy cúi đầu chào tôi. Em có sao không? Mấy người kia đang ở đâu? Đưa chị vào làm việc. Nếu em không muốn hòa giải thì chị sẽ làm thủ tục kiện ra tòa. Tôi nháy mắt ra hiệu cho chị luật sư đừng nói nữa, mà chị ấy không hiểu ý, vẫn cứ thao thao bất tuyệt.
Chú già nắm lấy tay tôi, dùng sức hơi bóp lại. Tôi nhăn mặt la oai oái. Đau? Đau mà có nhớ đâu, lần nào cũng nói dối. Tôi xin lỗi. Tối về tôi xử lý em sau. Giờ em dẫn tôi vào gặp mấy người đó. Tôi dẫn đầu đi trước. Cái Yến chuồn vào từ nãy rồi. Phía sau lưng là chú già và chị luật sư. Mấy mụ kia thấy tôi đưa luật sư đến thì bắt đầu lo lắng. Chú già kéo ghế của anh bảo vệ ngồi xuống tự nhiên. Nghe nói các cô đến đánh ghen vợ tôi à? Mụ gầy nhất cũng là khôn khéo nhất. Chỉ là hiểu nhầm thôi ạ. Mong hai anh chị bỏ qua. Ý cô muốn vợ tôi bỏ qua cho mấy người hả? Vâng, bọn em sẽ bồi thường chi phí thuốc thang cho chị. Nhà cô ở đâu? Chồng cô làm gì? Em ở đường XY. Chồng em làm kinh doanh ạ. Cửa phòng bảo vệ lại một lần nữa được mở ra. Người đàn ông thân hình cân đối, ăn mặc lịch sự, bước vào, nhìn ngó quanh căn phòng, rồi dừng lại trên người mụ có chồng đi ngoại tình gầm gừ. Cô điên đủ chưa? Có phải cô muốn tôi ly hôn thì mới vừa lòng đúng không? Mụ kia co rúm người lại run rẩy. Không, em tưởng cô ta là bồ anh nên mới... Mới làm gì? Cô xem, bây giờ đẹp mặt chưa? Người ta đưa cả luật sư đến rồi đấy. Cô liệu mà giải quyết, đừng làm ảnh hưởng đến tôi. Khi cả phòng còn đang chăm chú vào cuộc cãi vã của hai người họ, thì chú già bình tĩnh đứng dậy, lừ lừ bước đến trước mặt người đàn ông đó, vùng tay đánh lên một quyền mạnh mẽ. Tôi không ra tay với phụ nữ, nên sẽ không đả động gì đến vợ anh, còn anh thì tôi không chắc. Đánh xong chú còn dứt khoát tuyên bố, luật sư, làm việc đi, chúng tôi không hòa giải dưới bất cứ hình thức nào. Ngay từ đầu tôi đã không có ý định kiện tụng gì bọn họ rồi. Gọi luật sư đến, chẳng qua chỉ muốn dọa họ chút thôi. Tôi suy đi tính lại, nhận ra một điều, rất có thể mấy người này có liên quan đến những cuộc gọi nặc danh đe dọa tôi trong thời gian qua. Nhưng không ngờ chú già xuất hiện giữa chừng, làm kế hoạch của tôi đổ vỡ tanh bành. Hơn một tiếng sau, tiễn chú già ra về, tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Chị luật sư vẫn còn đang làm việc với mấy người kia. Tôi cũng không ngờ rằng chính mình là một con cờ để kẻ khác tính toán hạ gục. Bao nhiêu âm mưu độc ác quỷ dị đang chờ tôi ở phía sau. Kể từ lúc tôi bước chân vào nhà họ Giang, số phận tôi đã định sẵn không được bình yên rồi. Tối hôm đó đi làm về, thấy mẹ chồng và Vân Anh đang ngồi dí dủm xem cái gì đó trong điện thoại. Mẹ chồng ngẩng đầu lên nhìn thấy tôi, mặt chuyển sang xám xịt. Chị còn dám vác mặt về cái nhà này à? Tôi lơ ngơ chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra, thì bà ném thẳng cái chén uống nước về phía tôi quát ầm lên. Cút, cút ngay, nhà họ Giang không có đứa con dâu như chị. Vân Anh nhếch mép nhìn tôi khiêu khích, nhưng vẫn giả vờ đứng dậy khuyên can mẹ chồng tôi. Bác ơi, có chuyện gì mình từ từ nói, bác đừng tức giận, ảnh hưởng đến sức khỏe lắm. Con không phải nói giúp cho nó nữa. Nếu hôm nay nó không cút khỏi nhà họ Giang thì bác sẽ đi. Bác không thể chấp nhận một đứa con dâu lăng loàn mất nết liêm sỉ như nó được. Hay mình cứ hỏi chị Hà rõ ràng mọi chuyện đã, nhỡ đâu có gì uẩn khúc thì sao ạ? Thật sự rõ rành rành như thế, uẩn khúc ở chỗ nào? Ngay từ khi nó về nhà này, bác đã biết nó chẳng tốt đẹp gì rồi. Con đừng nhìn bề ngoài của nó mà đánh giá, không xứng đáng đâu. Tôi hoang mang quá, lại chuyện gì nữa đây? Con không hiểu mẹ và Vân Anh đang nói chuyện gì ạ? Mẹ chồng nghiến răng ken két, nói như muốn ăn tươi nuốt sống tôi vậy. Chị đừng diễn kịch trước mặt tôi già chứ đâu có ngu. Chị mở to mắt ra mà nhìn xem, đây là cái gì? Tôi vẫn biết chị trơ tráo, nhưng không ngờ đến tận mức này. Mẹ chồng đưa cho tôi cái điện thoại, nhìn vào màn hình, bản thân tôi cũng rất bất ngờ. Cảnh tượng sáng nay tôi bị vây đánh được quay lại rõ nét. Từng câu chửi bới, xỉ vả không thiếu câu nào. Giờ chị còn muốn cãi nữa không? Cút, cút ngay cho khuất mắt tôi. Mẹ nghe con nói đã, đây thực sự chỉ là hiểu nhầm thôi. Hiểu nhầm của chị làm tôi sợ quá. Đừng lằng nhằng nhiều lời nữa, để gia đình tôi yên. Trong đầu tôi chợt nảy lên một suy nghĩ. Muốn cởi trói thì phải tìm được nút thắt. Tại sao mẹ lại có đoạn video này? Chị đừng quan tâm, cũng đừng hỏi gì, tôi không muốn nghe đâu. Con công nhận mấy người này đi đánh ghen, nhưng họ đánh nhầm người rồi. Mẹ không tin tí nữa về có thể hỏi anh Duy. Tôi không cần hỏi ai hết, thằng Duy nó ăn phải mùa mê thuốc lú của chị rồi. Chẳng lẽ mẹ không tin con chút nào sao? Đúng vậy, trong mắt tôi, chị chưa bao giờ đáng tin tưởng cả. Nhà tôi vô phúc nên mới rước chị về. Bố chồng tôi từ cầu thang bước xuống nặng nhẹ. Này nào cũng gây sự với con dâu, bà không chán à? Ông muốn bênh nó phải không? Xuống đây tôi cho xem cái này. Xem xong mà vẫn còn bênh thì tôi mặc kệ ông không quan tâm nữa. Xem cái gì? Thì ông cứ xuống đây. Mẹ chồng nhanh nhẩu cầm điện thoại đưa đến trước mặt bố chồng. Nhìn đứa con dâu ngoan hiền của ông đi. Tằng tịu với chồng người ta
để người ta phải đến tận công ty đánh ghen kia kìa. Bà im mồm lại, Hà giải thích chuyện này rõ ràng cho bố xem nào. Tôi gật đầu. Đúng là sáng nay con bị đánh ghen, nhưng không phải do con tằng tịu với ai cả, mà do họ đánh nhầm người. Chuyện này anh Duy cũng biết. Con để quên bản vẽ ở nhà, anh ấy mang qua công ty cho con cũng chứng kiến luôn. Lát nữa đợi anh ấy về, bố mẹ cứ hỏi cho rõ ràng mọi chuyện ạ. Thật không? Con không dám nói dối bố mẹ đâu. Con còn gọi điện cho cả luật sư đến tận nơi giải quyết nữa. Con chỉ thắc mắc một điều, sao mẹ lại có đoạn video đó thôi? Mẹ chồng tôi dãy nảy lên. Cái đó chị không cần biết. Tôi suy nghĩ đơn giản lắm. Không có lửa thì làm sao có khói. Cứ cho là họ đánh nhầm người đi. Nhưng chắc gì chị đã vô can. Tôi mệt mỏi, thở dài thườn thượt. Chỉ mong chú già về ngay lúc này thôi. Ở cái ngôi nhà rộng lớn mênh mông, bao nhiêu người chung sống. Nhưng tôi thấy mình cô quạnh quá. Tôi nên làm gì mới tốt đây? Có vẻ mẹ không thích vợ con lắm nhỉ? Giọng nói quen thuộc làm tôi bừng tỉnh. Chưa bao giờ tôi mong chú xuất hiện như lúc này. Mẹ chồng tôi không phồng mang chậm má lên nữa, nhưng vẫn cực kỳ khó chịu. Con nói gì buồn cười vậy? Tính mẹ xưa nay có bao giờ trọng đứa này, ghét đứa kia đâu. Chẳng qua mẹ lo lắng danh dự nhà mình bị ảnh hưởng thôi. Chuyện đó mẹ không cần lo. Bố chồng tôi lên tiếng phân bua. Sáng nay cái Hà bị đánh ghen nhầm à? Sao con không nói với bố? Vợ chồng con giải quyết mọi chuyện xong hết rồi, không có gì to tát nên bố yên tâm ạ. Lần sau phải cẩn thận nhé. Còn bà nữa, chuyện chưa rõ đúng sai mà cứ ầm ĩ hết cả lên. Tôi nói bà ti tỉ lần rồi mà cứ cư xử như đứa trẻ trâu. Giờ thì bà nói đi, ai là người đưa cho bà đoạn video kia? Ông quan tâm chuyện đó làm gì? Hay cái bà này, bà vô lý vừa thôi. Tôi vô lý mặc xác tôi. Mẹ chồng giận dỗi, kéo tay Vân Anh lên lầu, chứ nhất quyết không nói ra ai là người đã đưa cho bà đoạn video đó. Trên phòng Vân Anh, hai mắt cô ta rưng rưng tội nghiệp. Cháu xin lỗi bác, cháu thực sự không biết chị Hà bị đánh nhầm. Cháu đưa cho bác xem, đoạn video giờ tự nhiên cháu thấy có lỗi quá. Không sao đâu, bác không trách cháu. Xét cho cùng cháu chỉ muốn tốt cho gia đình bác thôi. Vậy để tí nữa cháu đi xin lỗi chị ấy. Xin lỗi nó làm gì? Cháu có sai đâu mà phải xin lỗi. Bác không nói cháu là người đưa đoạn video cho bác, thì ai dám động đến cháu nào. Cháu cảm ơn bác. Cháu tiếp tục để mắt đến nó hộ bác nhé. Bác không tin con này tốt đẹp gì đâu. Vâng ạ, cháu phát hiện ra điều gì sẽ báo cho bác đầu tiên. Mẹ chồng tươi cười. Thế mới ngoan chứ, bác ngày càng thích cháu đấy. Vân Anh bẽn lẽn nắm lấy tay mẹ chồng. Thời đại bây giờ hiếm có người mẹ chồng nào được như bác lắm. Vừa thương con dâu lại vừa hiểu chuyện. Cháu cũng chỉ mong sau này cháu lấy chồng, mẹ chồng cháu được nửa phần của bác thôi. Con bé này đã giỏi giang còn khéo nói nữa. Sau này chắc chắn sẽ tìm được người mẹ chồng còn hơn cả bác ấy chứ. Thôi, bác về phòng đây, không bác trai lại kỳ kèo. Vâng ạ, cháu chúc bác ngủ ngon. Mẹ chồng tôi vừa xuống, cũng là lúc Vân Anh lôi điện thoại ra gọi cho ai đó. Các người làm ăn kiểu gì thế? Muốn tôi lôi chết cùng phải không? Tôi tốn bao nhiêu tiền cho các người rồi? Giọng gã đàn ông vang lên ồm ồm. Làm việc gì cũng phải có tí sai sót. Cười hắt buông lời ai oán. Nếu đã bận như vậy, sao anh ấy không nói với em một tiếng? Trung úy nhìn cô đầy thương cảm, sắc mặt hơi tái. Nước mưa phẳng phất khiến mái tóc đến chiếc váy trên người ẩm ướt. Anh đưa cho cô một chiếc ô khác giải thích. Tư lệnh phải họp, nên nhất thời quên lịch đăng ký kết hôn với phu nhân. Bây giờ tôi sẽ giúp phu nhân vào hoàn thành thủ tục nhé. Không cần đâu, em tự làm được. Vậy thì tôi xin phép. Chiếc xe công vụ rời đi nhanh như lúc đến. Yên Chi đứng lặng yên nắm chặt tờ đăng ký trong tay, không bước vào ủy ban như lời truyền đạt của trung úy. Cuối cùng cô mở ô bước ra khỏi chỗ đứng rời khỏi ủy ban, tiến đến chỗ một chiếc xe vừa đỗ lại. Trà Trà đưa cho cô cốc trà ấm cùng với một chiếc khăn càu nhàu. Cô ngốc, sao lại đứng chờ lâu như vậy làm gì? Ngoài chờ đợi, em còn biết làm gì nữa đâu. Người ta là tư lệnh đấy, còn em là gì chứ? Người muốn gặp anh ấy còn phải đợi ngày này qua tháng khác, mà họ vẫn tình nguyện đợi đấy thôi. Em không biết gọi điện thoại à? Cô mở điện thoại cho Trà Trà xem. Đến 10 cuộc gọi không được bắt máy và gần chục tin nhắn với nội dung anh sắp tới chưa? Trà Trà thở dài không thể oán trách thêm. Bởi người cơ dưới không thể đòi hỏi hay là phản kháng, nhất là với người vừa có tiền lại vừa có quyền. Hơn nữa trong cuộc hôn nhân này, trong mắt Trọng Tường Yên Chi là người sai. Sau buổi chiều ngấm mưa, Yên Chi bị cảm lạnh, nửa đêm sốt hầm hập, khiến bạn bè trong ký túc hoảng mà gọi cấp cứu trong đêm. Minh Tú ngồi ngủ gật nơi đầu giường bệnh,
trông cho Yên Chi truyền dịch. Gần sáng cô mới gọi cho mẹ Yên Chi, báo là bà bị ốm, nhưng bà ấy chỉ nghe xong cảm ơn nhẹ, rồi tắt máy ngay. Yên Chi thức giấc, đầu đau như búa bổ, nhiệt độ trên người vẫn chưa hạ mà nóng ran. Minh Tú đỡ cô dậy vội vàng nhắc nhở. Đừng vội động đậy, cậu có em bé đấy, nhưng mà không thể giữ nên... Ba chữ có em bé như một hồi chuông vang lên, buốt vào tận óc, rung tận tim gan. Vừa sốc vừa hoảng loạn mà mãi mới cất thành lời. Cậu nói gì cơ? Sao mình có thể... Đêm qua cậu sốt cao đến mức mê sảng. Sau đó bọn mình thấy cậu bị chảy máu nên mới đưa đi cấp cứu. Khi vào viện thì bác sĩ thông báo là cậu bị sẩy rồi. Lời Minh Tú nói mỗi lúc một nhỏ dần, còn Yên Chi thì như bị rút cạn linh hồn mà thẫn thờ. Từ trong lòng một cơn lạnh buốt truyền ra, khiến toàn thân cô run rẩy không ngừng. Rõ ràng buổi sáng hôm ấy cô đã uống thuốc rồi cơ mà. Chu kỳ còn 2 ngày nữa mới tới. Cô vừa mới nói với Trọng Tường tối hôm trước, có phải là vì con giận cô từ chối nó nên mới rời đi nhanh như vậy không? Đầu óc ong ong đau nhức, cộng thêm cơ thể mệt mỏi rã rời. Yên Chi vẫn không tin chuyện Minh Tú nói nên hỏi lại. Liệu có sự nhầm lẫn gì không? Minh Tú khẽ lắc đầu. Bác sĩ nói cậu mới có thai, chưa kịp vào tổ lại bị sốt cao nên mới dẫn đến bị sảy thai. Nhưng giờ thì ổn rồi, chỉ cần an dưỡng đầy đủ thì không ảnh hưởng đến việc sinh nở sau này đâu. Cậu đừng nói với ai chuyện này được không? Tớ chưa nói với ai cả. Lúc sáng gọi điện cho mẹ cậu báo cậu ốm, nhưng bà ấy chưa thấy vào. Yên Chi thở dài thật nhẹ, ánh mắt không có điểm nhìn, vô cùng mông lung. Khi gặp bác sĩ tư vấn, cô đã nói bản thân uống thuốc sau khi quan hệ và cũng chưa đến kỳ, chỉ mong là có sự nhầm lẫn gì đó. Nhưng bác sĩ vẫn khẳng định là cô đã có thai. Bác sĩ xem bệnh án của cô giải thích thêm. Trường hợp có thai sau dùng thuốc vẫn xảy ra, dù xác suất thấp. Thuốc tránh thai khẩn cấp gây niêm mạc tử cung mỏng, làm tăng nguy cơ khiến phụ nữ mang thai ngoài tử cung. Cháu còn trẻ, không nên lạm dụng thuốc tránh thai khẩn cấp, kẻo sau này lập gia đình rất khó mà có con. Tuổi trẻ bây giờ cứ nông nổi như vậy, không nghĩ tới hậu quả sau này thì chỉ biết ngồi mà khóc thôi đấy. Sắc mặt Yên Chi càng tái nhợt, môi khô nứt mấp máy. Bác sĩ, cháu sắp kết hôn rồi. Nếu đã xác định kết hôn mà vẫn chưa muốn có con thì nên cùng với chồng thảo luận phương pháp phòng tránh, chứ không nên dùng thuốc khẩn cấp nhé. Sức khỏe sinh sản mà ảnh hưởng thì chỉ phụ nữ các cháu là khổ thôi, chứ đàn ông thì khỏe re mà. Đừng vì sung sướng chốc lát mà đau khổ nửa đời còn lại đấy. Lời bác sĩ nói như vậy rơi vào tai mãi không thoát ra được. Cô biết bản thân mình dễ mang thai, nhưng không đến mức mới có một đêm còn uống thuốc tránh thai mà vẫn không thể phòng tránh nổi. Là do sức khỏe sinh sản của cô tốt hay là do đối phương đủ mạnh đây? Ngồi thẫn thờ trên giường bệnh với lòng dạ rối bời, Minh Tú gọi điện báo mẹ, vậy mà một cuộc điện thoại hỏi thăm của bà ấy cũng không có. Nếu như hôm qua cô không nhiễm lạnh do đứng mưa lâu thì biết đâu đã giữ được con lại rồi nhỉ. Dù cô không muốn có con với Trọng Tường, nhưng lỡ có rồi thì cũng chẳng nhẫn tâm mà bỏ. Một đứa trẻ ra đời sẽ khiến quỹ đạo mục tiêu của cô thay đổi, rồi cô sợ mình sẽ không đủ nhẫn tâm để kết thúc cuộc hôn nhân chính trị này. Nắng hắt lên gương mặt hanh hao nhợt nhạt thiếu sức sống, từng giọt nước mắt lấp lánh lan nơi gò má, mỗi lúc một nhanh một nhiều hơn. Cô có nên dừng lại trước khi quá muộn? Chuông điện thoại bất ngờ vang lên, khiến Yên Chi giật mình. Cuối cùng mẹ cũng chịu gọi đến rồi. Mẹ, con nghe đây. Con đang ở đâu? Có phải là Trọng Tường làm sẵn đăng ký rồi đưa cho con không? Niềm an ủi vừa mọc lên đã bị dẫm nát không thương tiếc. Cô không biết ý định của mẹ là gì, nhưng vẫn cố vớt vát. Mẹ có biết là con đang ốm nằm viện không? Con cứ làm quá gì đi chứ. Ốm sốt chẳng phải là chuyện bình thường hay sao mà phải đi bệnh viện. Mau đem giấy kết hôn về nhà đi, mẹ sẽ nhờ người làm cho. Mẹ muốn thay tên chị vào phải không? Cô chỉ buột miệng hỏi bừa, nhưng không ngờ lại trúng. Sau này con đỡ phải ly hôn, cũng không mang tiếng là có một đời chồng còn gì. Cảm xúc như bị bùng nổ, Yên Chi cáu ngạo lên. Vậy mẹ bảo chị về mà kết hôn với anh ấy đi, con sẽ không cưới nữa. Sao mẹ cứ bắt con lừa anh ấy hết lần này đến lần khác vậy? Nếu mẹ ép con sẽ nói hết mọi chuyện với anh ấy đấy. Nói xong Yên Chi lập tức ngắt cuộc gọi. Cô không thể ngờ mẹ còn có thể nghĩ ra cái cách ấy nữa.
Cuối cùng thì mọi tội lỗi chỉ đổ lên đầu cô, còn người ngồi im hưởng lợi là Yên Ly. Mẹ nghĩ Trọng Tường là ai mà có thể lừa anh ấy lần thứ hai chứ? Chỉ một lần mà anh đã nhìn cô đầy đề phòng lẫn oán hận. Nếu mà còn có lần nữa, e rằng rất có thể anh đem cô đi chôn sống không dấu vết rồi. Cô đã muốn giấu bạn bè việc mình bị ốm, nhưng không ngờ Hạ Trâm vẫn phát hiện ra. Trà Trà lẫn Ninh Hy cũng đến, rồi cả ba ầm ĩ mắng cô ngốc. Sao phải đứng như mưa chờ đợi để rồi bị ốm chứ? Trà Trà thở dài thườn thượt, đem cháo nóng hổi cho Yên Chi ăn. Ninh Hy thì vẫn không ngừng miệng mắng mỏ. Anh ấy là tư lệnh thì sao? Bận mà không đi đăng ký kết hôn được thì đừng có cưới nữa, làm như mình báu bở lắm ấy. Hạ Trâm định đi hỏi bác sĩ tình hình của cô, nhưng Yên Chi ngăn lại. Chuyện cô sảy thai không thể để cho bạn bè biết, không thì họ sẽ tìm Trọng Tường gây chuyện cho mà xem. Trà Trà đá chân Ninh Hy ra hiệu cho cô kiềm chế tính nóng lại. Người ta là tư lệnh đấy, Chi nhà mình lép vế nên phải chịu nhún nhường thôi. Ông ấy thấy Chi hiền mà bắt nạt thì có, thật là đáng ghét. Hạ Trâm vừa ăn táo vừa buôn chuyện. Nhưng mà tôi nghĩ cậu không nên đưa phôi cho mẹ đâu. Nếu như thế thì cậu mất trắng chẳng được cái gì à? Mang tiếng là vợ tư lệnh nhưng chẳng có cái hẻo gì. Sau này lỡ như họ dìm chết cậu bằng nước bọt với cái mác tiểu tam thì sao? Trà Trà nghiêm túc giải thích với Yên Chi. Đây là hành vi có thể bị cáo buộc lừa đảo, nên em không được làm theo nghe chưa? Hơn nữa đăng ký kết hôn mới đảm bảo quyền lợi cho em sau này, nên đừng dại dột mà cho không anh ta bản thân mình. Không tình yêu, nhưng đã có tiếng thì phải có miếng, danh phận rõ ràng mới kết hôn. Em đã từ chối bà ấy rồi. Cả ba người gật gù, nhắc cô cần phải quyết liệt, dứt khoát trong chuyện này. Đăng ký kết hôn phải ép Trọng Tường xuất hiện để tránh bị gia đình làm khó. Sau 3 ngày, Yên Chi cũng được xuất viện. Hạ Trâm đón cô ra viện đưa thẳng đến bộ tư lệnh như họ đã bàn bạc. Cậu có đủ bản lĩnh mà cứng rắn với anh ấy không? Hay là cứ về nghỉ ngơi thêm đi? Không được, bản đăng ký này phải hủy để mẹ tôi không có cớ mà sinh sự. Hạ Trâm thở dài. Thôi, không cứng được thì mềm vậy. Gặp anh ấy cứ tỏ ra thật vô tội, thật đáng thương vào nghe chưa? Nói rồi cô còn lau sạch son của Yên Chi đi, mới gật gù cho bạn xuống xe. Cứ để thần sắc nhợt nhạt đi thì mới dễ khiến anh ấy mủi lòng. Trông có nhợt nhạt xanh xao lắm không? Không sao, mỏng manh dễ vỡ mới khiến chàng lay động mà mở rộng vòng tay che chở cho cậu chứ. Yên Chi cười hắt, tạm biệt bạn, xuống xe xuất trình giấy tờ mới được vào bên trong. Sau lần thứ 3 Trung úy Phạm Minh Công vào nhắc Yên Chi đến tìm, Trọng Tường mới dừng làm việc. Bảo người vào phòng tiếp khách dân sự chờ tôi. Thấy sự lạnh lùng của sếp, Trung úy gợi ý. Ngài có thể để cô ấy vào phòng... Phòng làm việc của tôi là nơi ai cũng có thể tùy tiện vào hay sao? Không dám cãi lời thêm, dù thương cảm cho vợ sắp cưới của sếp, anh cũng chỉ có thể lặng lẽ theo sắp xếp. Trọng Tường vào phòng còn chưa ngồi xuống đã lạnh giọng hỏi. Gặp tôi có chuyện gì? Yên Chi đứng dậy, hơi cúi người lễ phép, nhưng ánh mắt thì đầy oán hận ghét bỏ, còn thêm cả sự ấm ức lẫn giận dỗi. Ngồi đi, không cần phải câu nệ như vậy. Ngồi xuống ghế hít thở một hơi, Yên Chi lấy ra phôi đăng ký kết hôn, vẫn còn bỏ trống mục vợ. Cô còn chưa kịp nói gì, đã nghe thấy giọng mỉa mai của anh. Lại muốn bày trò thanh cao giả vờ oan ức gì nữa đây? Dù mang một bụng tức, cô vẫn biết mình lép vế nên phải nhún nhường. Tư lệnh, em biết là anh rất bận, nhưng mà có thể chiếu cố nghe của em một cuộc gọi hay là trả lời tin nhắn được không? Anh hẹn em đi đăng ký kết hôn, nhưng lại không có mặt. Để vài tiếng sau mới cho thư ký đem đến cái này là sao? Anh không sợ em điền tên người khác vào à? Em có thấy một con lợn chê cám không? Theo câu hỏi, khóe môi anh lại hơi cong lên, đầy ý tứ giễu cợt đến người thiếu thông minh cũng có thể nhìn ra. Yên Chi không nhịn được nữa, cầm phôi đăng ký lên xé làm tư. Em không kết hôn nữa, anh muốn lấy ai thì lấy. Anh chẳng bất ngờ, còn cười hắt thành tiếng với thái độ không tin, khiến lòng cô như đổ dầu vào lửa, mà bừng lên dữ dội, nhưng chẳng thể trút giận về việc đã xảy ra. Nếu anh có trách nhiệm, cô sẽ không sẩy thai, nhưng một lời oán trách cũng không thể nói. Trọng Tường nhặt lấy 4 mảnh giấy, thẳng tay ném vào thùng rác, đứng dậy, ý muốn đuổi khách. Vậy là do em không muốn cưới, chứ đừng bảo là tôi vô trách nhiệm.
Tôi vốn dĩ cũng đâu có ý định lấy em. Tưởng mình là ai mà dám lớn tiếng muốn hay không muốn với tôi. Yên Chi bị dọa sợ nhưng vẫn đứng dậy, mắt ẩn ẩn nước, mím môi với thái độ bất cần, nâng cao giọng. Anh tưởng chỉ có mình anh là không muốn kết hôn đấy à? Anh nghĩ mình là ai mà có quyền chà đạp hết lần này đến lần khác? Anh là tư lệnh thì sao chứ? Anh ngoài ngoại hình xuất chúng ra và địa vị cao ra thì cái gì cũng tệ. Tính tình thì cộc cằn thô lỗ, lúc nào cũng coi mình như đấng tối cao, đòi người khác phải quỳ gối vậy. Em không gả nữa, cũng không cần thứ trách nhiệm khiên cưỡng của anh. Dù có là lợn, em cũng không thèm ăn cái thứ cám lạo xạo như anh đâu. Em có thể tố cáo anh tội cưỡng bức đấy. Nói đến câu cuối, cô mới phát hiện ra giọng mình run bất chấp. Từ trong ra ngoài đều run, má đã ướt sũng nước từ bao giờ. Cô rất muốn nói bản thân cũng chỉ bị ép mới leo lên giường anh mà thôi. Chính anh cũng được lợi từ cuộc hôn nhân này, nhưng lại đổ hết trách nhiệm lên đầu cô. Bị ánh mắt khó tính của anh nhìn đến không chớp mắt, Yên Chi vừa lấy túi xách, dứt khoát lau nước mắt chạy ra khỏi phòng. Khi bình tĩnh lại, cô hoang mang sợ hãi. Nếu anh thực sự từ hôn thì hậu quả gì sẽ xảy ra? Đúng là không nên quyết định trong lúc nóng giận mà. Ban đầu cô tới chỉ để nhờ vả anh cùng cô đi đăng ký, khi mấy hôm nay mẹ đều giục cô mang phôi về. Vốn dĩ là cô không phải người hay nổi nóng như vậy, nhưng không hiểu sao từ lúc bị ốm sốt sẩy thai, tâm trạng của cô luôn lo lắng bất an, thậm chí là luôn trong bộ dạng cáu giận bất ổn. Mỗi lần mẹ gọi đến không một câu hỏi thăm xem cô đã khỏe chưa, mà chỉ giục mau mau mang phôi đăng ký kết hôn về, là cô lại thấy lòng bứt rứt đầy cáu kỉnh. Trung úy công an vào trong phòng, nhìn Trọng Tường ngồi yên hút thuốc, cũng không dám đánh động. Có phải tôi là người có tính khí rất tệ không? Bị hỏi bất ngờ, Trung úy ú ớ. Sao tư lệnh lại hỏi như vậy? Bỏ đi. Trọng Tường đứng dậy, dập tắt điếu thuốc hút dở, toan về phòng làm việc. Trung úy đi sau mãi một lúc sau mới lên tiếng. Khi nãy tổng bí thư đến tìm tư lệnh nên đã thấy Yến Chi khóc chạy ra ngoài. Bước chân Trọng Tường chậm dần rồi dừng hẳn. Sao cậu không bảo tôi? Bây giờ em đang bảo rồi đấy ạ. Ông ấy đâu rồi? Đã đi luôn rồi ạ. Anh không nói thêm, đẩy cửa vào văn phòng. Trung úy đem hồ sơ đã chuẩn bị đến, đặt lên văn phòng báo cáo công việc. Trước khi ra ngoài, lấy hết can đảm để nói. Tư lệnh, hôm đó cô ấy đã đứng chờ ngài, ướt sũng cả nước mưa. Dù sao thì hai người cũng sắp kết hôn, ngài nên quan tâm tới vợ tương lai của mình một chút. Đó là chuyên ngành của cậu à? Trung úy vội vã nhận lỗi khi thấy thái độ không hài lòng của sếp. Xin lỗi tư lệnh, nếu muốn làm tư vấn tình cảm thì để tôi điều chuyển công tác cho cậu. Không ạ? Đi làm việc. Vâng ạ. Anh làm động tác chào nghiêm chỉnh, lùi người ra khỏi văn phòng, khẽ khàng đóng cửa lại mà lưng vẫn đổ mồ hôi lạnh. Thiết nghĩ anh cũng không nên xen vào chuyện riêng của người ngoài như ngài tư lệnh, nếu không thì sẽ giống tiền bối đi trước, bị điều chuyển công tác không chút nhân nhượng. Có chuyện gì xảy ra với cậu à? Đồng nghiệp đi qua hích vai hỏi han. Trung úy Công tuôn lời. Tư lệnh bị vợ mắng rồi giận cá chém thớt. Cậu mới được điều tới không biết rồi. Tư lệnh là bị ép cưới đấy. Thật à? Nhưng mà cô ấy nhìn ngoan ngoãn, xinh xắn hiền dịu mà. Cậu cứ tưởng xinh là yêu à? Tổng bí thư đang muốn nắm chân tư lệnh nên chắc chắn ngày ấy khó chịu. Vốn dĩ tư lệnh ở phe trung lập, nhưng giờ thì buộc phải đứng về phía bí thư. Chẳng lẽ cha vợ con rể lại đối đầu? Cậu nên hiểu cho cái khó của tư lệnh đi. Trung úy gật gù hiểu ra vì sao tư lệnh lại lạnh nhạt với vợ sắp cưới như vậy. Người làm việc quyết liệt như vậy, bây giờ như bị xích chân, sao mà không thấy khó chịu cho được? Sếp các cậu có trong văn phòng không? Hai người đang nói chuyện thì bỗng đứng thẳng người, đồng thanh chào. Cục trưởng. Trung úy Công lễ phép đáp. Tư lệnh đang ở trong văn phòng. Cục trưởng tìm ngày ấy có việc gì không ạ? Để tôi vào gặp cậu ấy. Các cậu đi làm việc hay là muốn bị điều chuyển mà đứng đây nói chuyện với người ta thế? Biết cục trưởng bắt gặp toàn chuyện của tư lệnh nên Trung úy kéo đồng nghiệp đi thật nhanh. Danh Phong lắc đầu giơ tay gõ cửa phòng trước mặt. Mời vào. Danh Phong không câu nệ, đẩy cảm. Lúc chiều còn mắng lớn tiếng lắm cơ mà, giờ đã như con gà bị cắt tiết thế. Yên Chi lóp ngóp đứng dậy, nhưng vì đã ngồi quá lâu mà tay chân đứng không vững. Tầm mắt tối sầm đi lảo đảo, trượt ngã, phải vịn tường đứng vững. Trong khi cô chật vật thì Trọng Tường đã mở cửa vào phòng.
Cô lập tức đưa tay chặn cửa khi nó sắp đóng. Ui da! Cổ tay bị kẹp, lập tức tím bầm một mảng mà cô vẫn để nguyên. Trọng Tường ngoảnh mặt lại, nhìn đầu mày càng nhíu chặt, như sắp kẹp chết được người. Yên Chi mở cửa xong, tay còn lại xoa xoa nơi cổ tay đau, xuống giọng nhỏ nhất có thể. Tư lệnh, em đến xin lỗi. Để làm gì? Giọng anh sắc như dao, chậm rãi vắt áo cảnh phục lên, rồi cởi cả chiếc áo mặc lót bên trong ra, để trần cơ thể, rồi như muốn đi tắm, mà không thèm tiếp chuyện với cô. Yên Chi rảo bước chắn trước mặt anh. Tư lệnh, em sai rồi. Em không nên thất lễ với anh, cũng như là không nên tùy tiện hủy hôn. Rồi sao nữa? Anh có thể bỏ qua cho hành động nông nổi của em không? Em hứa là sẽ không như vậy nữa. Tiếng cười trầm thấp vang lên, nhưng chẳng lan tới đáy mắt lạnh. Anh rũ mắt nhìn cô, đôi mắt hơi nheo lại. Thay bằng việc phải làm vợ hai người khác, thì đến đây xin xỏ người tính khí tệ như tôi phải không? Nhị tiểu thư nhà tổng bí thư hình như là phải chịu ủy khuất rồi. Nghe anh mỉa mai, Yên Chi lắc đầu nguầy nguậy. Mới đó mà anh đã biết được chuyện cô bị ép gả cho thống đốc. Em không phải là chịu ủy khuất. Được kết hôn với anh chính là vinh hạnh của em. Là do em ngu ngốc, không phân rõ thân phận. Xin anh có thể tha thứ cho em một lần được không? Sau này em sẽ không lớn tiếng với anh nữa. Vì sao mà tôi phải bỏ qua? Vì sao phải lấy em khi tôi có nhiều lựa chọn khác tốt hơn? Em nghĩ mình thông minh hay là xinh đẹp lắm hay sao? Mà muốn thì leo lên giường tôi, còn không muốn thì dám đứng trước mặt tôi để lớn tiếng từ hôn. Khuôn mặt Yên Chi trắng bệch, run rẩy lắp bắp mãi, không biết nói thế nào để biện minh. Chính cô đã đánh mất cơ hội, tự mình hủy hôn, giờ lại mặt dày đến xin xỏ. Vốn dĩ anh đã không coi trọng cô, nên bây giờ càng khinh thường hơn. Nhưng cô không thể bỏ cuộc, không còn lựa chọn nào khác cả. Cô mím môi trong ấm ức, vết cắn trên môi đã bợt lại, nói trong run rẩy. Vì anh đã ngủ với em, cũng đã hứa là sẽ chịu trách nhiệm. Lời của tư lệnh không thể nói mà không làm. Trọng Tường cười thành tiếng, nhưng âm thanh ấy lại khiến cô rợn gáy. Ngước mắt nhìn lên anh, hai mắt cô ẩn ẩn nước, đôi đồng tử đen láy, tràn đầy một sự sợ hãi mơ hồ. Anh nhìn cô chỉ toàn là ghét bỏ, khuôn mặt mỗi lúc một nghiêm nghị hơn. Đừng quên là em đã từ chối rồi. Văn phòng còn có camera làm bằng chứng đấy. Cô xoắn chặt hai tay vào nhau, khiến chúng hằn đầy vết, miệng mấp máy mãi không thành lời, chỉ có thể lý nhí lời xin lỗi. Cút ra ngoài cho tôi còn nghỉ ngơi. Sự hoảng loạn khiến Yên Chi bật khóc nấc. Cô mạnh dạn níu lấy tay anh. Tư lệnh, em không muốn hủy hôn. Những lời em nói lúc chiều là do không suy nghĩ trước sau. Xin anh bỏ qua cho em một lần thôi. Nhất định em sẽ không mắc thêm sai lầm như vậy nữa. Tôi không có thời gian để chơi đùa với em. Ra khỏi nhà tôi. Từ nay đừng có tiếp cận mẹ tôi để trục lợi nữa. Anh không chút cảm thông kéo cô ra khỏi phòng. Yên Chi cuống quýt trong tuyệt vọng, níu lấy anh mà khóc nấc. Tư lệnh, xin anh cứu em. Chỉ cần anh cho em danh phận thôi. Còn lại em không đòi hỏi gì cả. Anh không cần yêu em, có thể bỏ em bất kỳ lúc nào. Em sẽ nghe lời anh tuyệt đối mà không làm anh mất mặt. Đừng lấy nước mắt với sự yếu đuối của phụ nữ ra mà dùng với tôi. Cô đã hiểu lời cha dượng nói, đã biết thế nào là sự bất lực, không lối thoát khi đứng trước sự lạnh lùng cự tuyệt tàn nhẫn của Trọng Tường. Hôm nay phải quỳ xuống xin, cô cũng phải làm. Dù sao thì hôn nhân không tình yêu đối với anh vẫn là lối mở cho sự tự do sau này của cô. Trọng Tường vừa quay lưng liền nghe tiếng vịch lớn. Yên Chi vậy mà quỳ xuống. Cô lau nhanh nước mắt nước mũi trên mặt. Trên mắt, nhưng đôi mắt vẫn đỏ hoe. Trong cổ họng dù nín vẫn phát ra âm thanh nức nở khe khẽ. Thật là phiền phức. Em muốn quỳ thì cứ ở đó mà quỳ. Anh đi lấy đồ vào phòng tắm, nhất định không cho cô cơ hội. Yên Chi nắm hai tay trên đùi đến trắng bệch, yên lặng quỳ trên sàn nhà. Ngày mai cô không đường đường chính chính xuất hiện bên cạnh anh thì đã lường trước được hậu quả. Mùi thuốc lá khiến Yên Chi giật mình mà ngẩng đầu. Trọng Tường đã tắm xong từ lúc nào, đứng trên ban công hút thuốc. Mùi thuốc lá nhanh chóng nồng nặc trong không khí. Yên Chi nhíu mày, kìm nén sự khó chịu. Từ lúc bị bắt cóc, mấy ngày liền ngửi mùi thuốc lá của đám người ấy khiến cô sinh ra cảm giác khó chịu. Mỗi lần ngửi thấy là lòng dạ lại nôn nao, như tụt huyết áp, vô cùng khổ sở. Cuối cùng anh cũng chịu bỏ điếu thuốc,
chậm rãi bước đến gần cô. Từ trên cao nhìn xuống vẫn không giấu được sự bực bội trong lòng. Chắc chắn là muốn lấy tôi à? Giọng anh cực kỳ lạnh lùng, còn có hàm ý dọa dẫm. Yên Chi ngẩng mặt kiên định gật đầu. Sợ anh sẽ đuổi đi nên Yên Chi lập tức thuyết phục. Anh đừng để bụng những lời em nói lúc chiều. Vì em tức giận nên mới nói như vậy thôi. Hơn nữa... Cô định nói là anh cũng nhỏ nhen khi ngay lập tức đã mách lẻo đến cha dượng, nhưng đã kịp nuốt lại. Nếu cô mà nói ra, e rằng anh sẽ ném cô ra khỏi nhà không thương tiếc cho mà coi. Nếu tôi để bụng thì sao? Vậy thì anh cứ phạt em ạ? Phạt em à? Tôi thừa thời gian để làm việc vô nghĩa như vậy sao? Thứ tôi muốn là em chủ động từ bỏ. Sự thẳng thắn của anh khiến cô rùng mình. Yên Chi cắn môi tự mắng mình ngu ngốc khi không nghe lời Hạ Trâm. Tư lệnh, em muốn kết hôn với anh. Chỉ cần anh đồng ý, điều kiện nào em cũng chấp nhận. Điều kiện là em hãy biến khỏi mắt tôi. Nếu thế thì sao có thể kết hôn? Nói gần hết câu, cô đột ngột đứt đoạn. Điều kiện của anh là gián tiếp từ chối đề nghị kết hôn. Yên Chi siết chặt tay chuyển hướng. Em sẽ chỉ là vợ trên danh nghĩa thôi. Nếu anh thấy khó chịu, em sẽ tránh mặt tuyệt đối. Tôi không phải người đàm phán mà không có lợi ích. Em cho tôi được cái gì để phải giúp em? Em biết anh yêu chị gái em. Vì vậy chỉ cần chị ấy quay về, em sẽ cùng anh ly hôn. Ít nhất anh kết hôn với em, sẽ tránh bị làm phiền bởi các mối hôn sự khác. Mẹ anh cũng thích em mà. Bà đang mong anh lấy vợ, nên đã lấy người không yêu thì ai chẳng như nhau. Người ta sẽ không dễ dàng buông tha anh. Còn em thì có thể. Chưa kết hôn đã nghĩ đến ly hôn à? Vì quỳ lâu, Yên Chi bắt đầu tê cứng chân và khó chịu. Cô hơi nhăn mặt. Trọng Tường thở dài không còn kiên nhẫn. Đứng dậy về phòng nghỉ, suy nghĩ cho kỹ đi. Em đã suy nghĩ kỹ rồi. Mọi chuyện liên quan đến chúng ta đều do anh quyết. Nhất định em sẽ nghe lời triệt để, không cãi lại một lời. Nếu anh không muốn ly hôn, em có thể cả đời ở bên anh không hai lòng. Em có biết là tôi ghét nhất loại người gió chiều nào xoay chiều đó như em không? Gương mặt Yên Chi cứng đờ, trong thoáng chốc nứt toác vỡ vụn. Nước mắt đã được kiềm chế giờ trào lên như đê vỡ, chảy ra ồ ạt. Cô vội lau đi mỉm cười thê lương. Anh cứ ghét em, hoặc coi em như người thừa, hoặc là chỗ để anh phát tiết cảm xúc cũng được. Tôi kém cỏi đến mức cần phải phát tiết cảm xúc với em à? Có cái gì hữu ích hơn đi? Có lục khắp người cô thì cũng chẳng lấy được gì có ích hơn. Muốn chứng tỏ năng lực bản thân thì cần phải có thời gian. Cô khẽ lắc đầu, cuối cùng lý nhí. Dù sao anh cũng ngủ với em rồi, nên phải chịu trách nhiệm đi chứ. Nói xong mặt mũi đến vành tai cô đều đỏ. Tầm mắt còn rời đi, không dám nhìn anh. Nếu cứ ngủ cùng là phải kết hôn, thì e rằng không đến lượt em làm vợ tôi đâu. Vậy là anh đồng ý lấy em rồi à? Trọng Tường cau mày khi thấy ánh mắt cô sáng lên. Lúc này mới hiểu cô đang gài mình, thừa nhận việc kết hôn mà mặt đỏ tía tai bực dọc. Em... Chồng ơi, cảm ơn anh nhé. Lúc này bà Lan ở cửa phòng mới thở phào nhẹ nhõm. Buổi tối Yên Chi đến nói chuyện. Bà hứa là sẽ đứng ra giúp cô, thuyết phục Trọng Tường, nhưng cô lại không chịu. Đã vậy còn cầu xin bà đừng tham gia, cứ để cô tự giải quyết. Khi nãy nghe thấy Yên Chi khóc, thấy sự lạnh lùng của con trai, đã mấy lần bà muốn ra mặt, nhưng rồi lại kiềm được bản thân. Chuyện của hai đứa đúng là nên để chúng tự giải quyết. Bà biết cái khó của Trọng Tường, cũng hiểu cho nỗi khổ của Yên Chi, nên cả hai đứa cần phải tự hiểu nhau thì hôn nhân này mới có thể bền vững. Yên tâm rồi bà lại chậm rãi bước sang phòng ngủ dành cho khách, khóa cửa lại mới trở về phòng. Đêm nay Yên Chi ở lại, chỉ còn một cách ngủ chung phòng với Trọng Tường, còn bà sẽ giả vờ ngủ say mặc kệ con trai tự tử. Sau giây phút sững sờ, đáy mắt Trọng Tường càng thêm phần khó chịu. Sự kiên nhẫn gần như đã dùng hết. Bây giờ thì đứng lên, về đi ngủ được chưa? Tôi mệt rồi. Trọng Tường đuổi người, nhưng Yên Chi vẫn không nhúc nhích. Cô nhăn mặt nhăn mũi, mang theo âm giọng nũng nịu. Tư lệnh, chân em đau, không tự đứng lên được. Thực sự cô rất đau, do sức khỏe mới ốm chưa phục hồi hoàn toàn, xong lại trải qua một ngày bị dọa sợ đến căng thẳng, mà lúc này người ngợm đều như muốn giã rời hết cả da. Thấy anh không thương cảm, cô biết thân biết phận, chậm rãi ngồi bệt xuống đất. Kéo chân duỗi ra,
nhẹ bóp đầu gối đã tê liệt. Cô vừa vội vàng muốn đứng dậy vừa giải thích. Đợi một chút rồi em sẽ đi ngay. Ngay khi đầu gối có cảm giác, Yên Chi vịn tường đứng dậy. Nhưng trong nháy mắt, tầm nhìn của cô tối sầm rồi cả người lả đi. Cơ thể như rơi tự do xuống. Trọng Tường thoáng bất ngờ nhưng lại phản xạ nhanh như cắt mà đỡ lấy người cáu kỉnh. Này, em lại diễn trò gì đấy? Bàn tay chạm cơ thể lạnh buốt của Yên Chi khiến anh giật mình. Nhớ lời Danh Phong nói, cô mới bị ốm nên lòng trắc ẩn hiếm hoi xuất hiện mà bế cô lên đưa đến giường. Cô không sốt nhưng lại lạnh một cách đáng sợ. Anh đành gọi cho bác sĩ gia đình đến trong đêm để tránh làm phiền mọi người trong nhà. Cô ấy bị hạ đường huyết đột ngột nên dẫn đến ngất xỉu. Có lẽ là do sức khỏe yếu và nhịn ăn nên tư lệnh không cần phải quá lo lắng. Tôi lo gì cho cô ta chứ? Phiền phức muốn chết. Tôi làm việc mấy ngày liền, giờ về nhà nghỉ ngơi một chút thì bị cái đuôi này chọc giận. Tôi không ném người đi là may rồi. Vị bác sĩ trẻ trực thuộc Bộ Công an chịu trách nhiệm chăm sóc sức khỏe của gia đình bộ trưởng chỉ biết nín lặng trước sự tức giận của Trọng Tường. Trước khi rời đi chỉ khúm núm dặn: Tư lệnh để cho cô ấy nghỉ ngơi, truyền dịch rồi thì không cần phải ăn uống gì nữa. Đến sáng dịch truyền hết, ngài khóa lại rồi tôi qua tháo ạ? Được rồi, tháo kim truyền tôi làm được, cậu về nghỉ ngơi đi, chuyện này đừng để người khác biết. Vâng, vậy tôi xin phép. Người đi rồi, Trọng Đường nhìn Yên Chi nằm ngủ ngon trên giường của mình mà có phần cáu kỉnh. Anh sang phòng khách nhưng xoay sao cũng không mở được, bực tức trong lòng càng tăng lên. Còn biết khóa cửa bày trò nữa. Trở về phòng, anh lấy thêm chăn nằm xuống nửa giường còn lại, nằm xoay lưng về phía Yên Chi. Chỉ còn vài giờ nữa, anh lại phải đi làm. Còn rất nhiều việc phải giải quyết, không có thời gian rảnh mà xử lý những rắc rối của cô. Yên Chi thức giấc, ngơ ngác nhìn căn phòng lạ lẫm, rồi cuối cùng nhớ ra mà bật dậy như lò xo. Nhìn khắp phòng không thấy người, cô mới thở phào nhẹ nhõm. Vừa lúc ấy, điện thoại rung lên. Mẹ, sao rồi? Vừa lúc ấy, cô thấy mảnh giấy anh lại để lại. Ngủ dậy thì về đi, chuẩn bị tối nay đi cùng tôi. Đọc xong tâm trạng cô hoàn toàn thả lỏng. Tảng đá lớn trong lòng cuối cùng cũng được thả xuống. Anh ấy đã bỏ qua cho con rồi. Tối nay bọn con sẽ cùng tham gia tiệc chúc mừng của anh ấy. Ừ, con làm gì mà mẹ gọi suốt từ sáng đến giờ không được thế? Lúc này Yên Chi mới biết mình đã ngủ quên đến gần trưa. Sau khi ngất, cô không biết bản thân bị đối xử ra sao. Nhưng hiện tại, cơ thể khá khỏe mạnh. Trên cổ tay có vết bóng nhẹ của bôi thuốc nên vết bầm đã mờ hẳn. Con thức khuya quá nên ngủ mệt không biết. Chiều nay, con học tới hơn 3 giờ rồi sẽ về qua nhà chuẩn bị. Được rồi, đừng làm mất mặt nó. Ngay sau đó, tín hiệu bị ngắt. Cô thở nhẹ như đã quen. Xuống khỏi giường gấp gọn gàng chăn gối, cô lò dò ra khỏi phòng anh. Bác giúp việc thấy cô liền tiến đến. Bà chủ gửi cháu chìa khóa phòng ngủ. Cháu mau vệ sinh cá nhân rồi xuống ăn nhé. Sáng cậu Tường đi làm, có dặn nấu cháo cho cháu. Vâng, cháu cảm ơn bác. Nhận chìa khóa phòng, vào phòng vệ sinh cá nhân, Yên Chi mới phát hiện ra nơi mạch máu còn dán lại chiếc băng y tế cá nhân. Lột bỏ ra, máu đã không còn, nhưng cô cũng biết đó là vết kim tiêm truyền dịch. Bảo sao bây giờ cơ thể lại không còn mệt mỏi nhiều nữa, còn có chút nhẹ nhõm. Ngồi vào bàn ăn bát cháo nóng hổi, bác giúp việc còn pha cho cô cốc nước cam thủ thỉ. Sắc mặt của cháu hơi nhợt nhạt. Nghe cậu Tường nói cháu bị hạ đường huyết. Cháu còn trẻ, làm gì thì làm, cũng nên lo cho sức khỏe của mình nhé. Vâng ạ. Khóe mắt cô bị sự quan tâm của bác ấy mà nặng trĩu cay xè. Từ lúc được mẹ đón đi, hình như cô chưa từng được bà nấu cháo cho ăn khi ốm. Cô càng biết điều, sự quan tâm càng ít đi rồi dần mất hút. Vậy mà người trong gia đình Trọng Tường chẳng những không ghét vì cô tính kế anh, lại còn quan tâm chăm sóc cô chu đáo. Không muốn làm mất mặt Trọng Tường, cũng là lần đầu cô đi cùng anh xuất hiện ở đám đông, nên sau khi học xong, Yên Chi liền gọi cho Hạ Trâm nhờ chuẩn bị. Trong nhóm, Hạ Trâm là người mẫu, còn làm bên sự kiện, nên thẩm mỹ cực kỳ cao. Chỉ cần qua tay cô ấy, ai cũng sẽ thành tiên nữ. Cô xuất hiện với tư cách phu nhân tư lệnh, lại là bữa tiệc chính trị, nên trang phục phải trang trọng và kín đáo, mà vẫn phải toát ra thần thái cuốn hút, vừa nổi bật,
vừa quyến rũ. Vậy nên mặc trang phục truyền thống cách điệu đi, vừa tôn dáng người, lại vừa sang mà phù hợp với địa vị. Yên Chi thấy cũng đúng, lập tức nghe theo. Việc trang điểm cũng do Hạ Trâm chỉ đạo người làm. Đến khi cô được biến hình thì chính bản thân cũng không nhận ra mình. Lần đầu tiên cô tham dự một buổi xã giao mà không qua sự xét duyệt của mẹ và Yên Ly. Có nổi bật quá không? Hôm nay rất nhiều người nhìn vào cậu đấy, nên càng đẹp thì tư lệnh nhà chúng ta lại càng nở mày nở mặt. Cậu nhất định phải quyến rũ người ta thành công đấy. Để làm gì? Sớm muộn gì cũng chia tay mà. Hơn nữa anh ấy Chứ em, cũng may mấy con kia nó không khai em ra đấy. Chứ không bây giờ em chẳng ngồi đây mà trách anh được đâu. Vân Anh điên tiết gắt lên. Anh đừng nói với tôi với cái giọng đấy nhá. Anh đe dọa tôi à? Anh nghĩ anh có bản lĩnh không? À, anh xin lỗi, anh lỡ lời. Lần sau anh sẽ bảo bọn nó làm việc cẩn thận hơn. Em gái đừng gắt gỏng nữa, nhanh già lắm. Còn chuyện điện thoại nặc danh thì tuyệt đối giữ bí mật cho tôi. Hở ra tí nào, tôi thề không để các anh sống yên đâu. Ok, anh hứa với em. Tắt điện thoại, Vân Anh ngã mạnh xuống giường chửi thề. Một lũ ngu, tốn cơm tốn gạo nuôi chúng mày. Tìm số của Trâm, Vân Anh lại vội vàng ngồi dậy nhắn tin. Thực hiện kế hoạch số 2. Trâm trả lời tin nhắn, mặt có vẻ sợ hãi. Như vậy hơi ác không? Vân Anh nhếch mép cười đều nhắn lại. Muốn làm việc lớn thì phải hy sinh. Về phòng, chú già cứ nhìn tôi hậm hực mãi. Tôi không chịu được, phải bắt lời làm quen. Chú già làm mình làm mẩy, không thèm đáp lại tôi, mang quần áo đi thẳng vào nhà tắm luôn. Tiếng nước chảy xối xả, cánh cửa bị đóng ầm một cái, làm tôi bực quá. Người gì đâu mà khó chịu thế. 20 phút sau, chờ mãi chú cũng bước ra lử mắt lườm tôi. Nhóc có vấn đề về đầu óc à? Hay tôi không đáng để nhóc tin tưởng? Tuy cuộc hôn nhân giữa chúng ta là hôn nhân thương mại, có thời hạn, nhưng tôi tuyệt đối không bao giờ để vợ mình chịu thiệt. Tôi xin lỗi. Chưa nói hết câu, chú già đã nhảy bổ vào cổ họng tôi. Xem ra hôm nay ông chú này đang rất tức giận. Nếu tôi không đến kịp thời, nhóc sẽ bỏ qua cho bọn họ à? Tôi không biết nhóc ngây thơ thật hay là bị đần nữa. Tôi chỉ không muốn ở cổng công ty mà làm lớn chuyện thôi. Chứ tôi đã gọi luật sư đến thì sẽ không có chuyện bỏ qua dễ dàng đâu. Chú già trầm lặng nhìn tôi một lúc rồi mới chậm rãi đáp lại. Tôi là người như thế nào, gia đình tôi ra sao, chắc nửa năm qua nhóc cũng hiểu. Tôi không yêu cầu vợ mình giỏi giang xuất sắc, công danh sự nghiệp tôi tự mình sắp xếp được. Nhưng điều làm tôi lo lắng nhất bây giờ lại chính là nhóc. Tôi lặng im không nói câu gì thì điện thoại của tôi lại rung ầm lên. Là một số lạ khác gọi đến, mặt tôi tái nhợt đi. Chú già chắc cũng nhận ra điều khác thường. Sao thế? Không sao đâu, chắc họ gọi nhầm máy thôi. Tôi nói lắp ba lắp bắp rồi trượt nút đỏ tắt máy luôn. Nhưng đầu dây bên kia hình như nhất quyết không bỏ qua cho tôi, vẫn tiếp tục khủng bố tinh thần bằng việc gọi liên tục. Nhóc nghe máy đi, nhỡ đâu bạn bè thay số mới thì sao? Tôi lắc đầu nguậy nguậy. Bạn tôi không gọi kiểu này đâu. Chú già tinh ý nhìn thấy vài tia lo lắng thấp thỏm trên mặt tôi. Có chuyện gì à? Tôi vẫn phân vân mãi rồi cũng gật đầu. Tự nhiên trong tôi cứ trào dâng lên suy nghĩ, phải tin tưởng người đàn ông này. Chú già bình tĩnh, nhẹ nhàng bỏ cái khăn đang lau đầu xuống ghế, tiến vài bước lại gần tôi, lướt qua nút nghe, tiện tay bật loa ngoài luôn. Mày giỏi đấy, lời tao nói mà mày cũng dám bỏ qua. Trận đòn sáng nay, tao chỉ cảnh cáo mày qua loa thôi. Mọi chuyện hấp dẫn còn ở cả phía sau. Tao mời mày rượu mừng, mày không uống, lại cứ thèm rượu phạt, thì tao sẵn lòng chiều theo. Tôi vươn tay định tắt máy, thì chú già vội vã cản lại. Ý bảo tôi để im xem bọn họ giở thêm trò gì. Còn con bạn ngu xuẩn của mày nữa, gửi lời của tao đến nó phải cẩn thận đấy. Xã hội bây giờ hơi ồn ào, mai kia ra đường bị cái gì không ai biết đâu. Tao gia hạn cho mày đúng 1 tháng nữa, phải rời khỏi nhà họ Giang. Nếu không đừng trách tao số mày khổ. Còn gia đình bạn bè mày nữa, tao sẽ hỏi thăm từng người một, không bỏ sót một ai đâu. Tao cam đoan với mày đấy. Tôi đứng bất động, nghe từng câu từng chữ, quay sang chú già, khuôn mặt căng cứng, đang cố gắng kìm nén. Khí chất lạnh lẽo, sặc mùi nguy hiểm toát ra từ người chú ngày càng nhiều. Sao thế? Sợ rồi à? Không tắt máy như mọi khi đi. Mày là đứa nào? Tao lại sợ mày quá cơ. Âm thanh rõ ràng dứt khoát của chú già vang lên, phá tan bầu không khí im ắng, căng thẳng trong phòng. Đầu dây bên kia bất chợt nhận ra sự khác thường nên cũng tắt ngủ máy luôn. Không lâu sau đó, mục nhật ký cuộc gọi trong điện thoại của tôi bị chú kiểm tra xem xét cực kỳ kỹ càng.
Bao nhiêu tin nhắn đe dọa, sỉ nhục tôi chưa kịp xóa, cũng bị chú lôi ra đọc hết. Bị như thế này lâu chưa? 1-2 giây cứ thấy tôi chần chừ không trả lời, thì chú ta bắt đầu gắt ầm lên. Tôi hỏi nhóc bị như thế này lâu chưa? Nhóc nghe không hiểu tiếng Việt, hay cần tôi nhắc đi nhắc lại thêm vài lần nữa? Lần đầu tiên chứng kiến thái độ của chú với tôi gay gắt như vậy. Tôi sợ quá, co rúm người lại, lùi về phía sau, lý nhí trong cổ họng. Gần nửa tháng nay rồi. Khuôn mặt chú già không căng cứng nữa, mà chuyển sang đỏ ngầu, gân cổ nổi lên, tay nắm thành quyền đấm mạnh xuống bàn. Mấy cái cốc thủy tinh cũng rơi xuống sàn vỡ tan tành thành nhiều mảnh nhỏ. Nhóc coi tôi là cái gì? Tôi chột dạ nghe chú quát to. Bình thường tôi có làm gì sai, chú cũng chỉ nói chọc vài câu rồi bỏ qua luôn, chứ có bao giờ to tiếng với tôi như vậy đâu. Tất cả hành động biểu hiện trên mặt chú già lúc này làm tôi cuống cuồng hết cả lên. Ngoài cửa phòng vang vọng vào mấy tiếng gõ cửa dồn dập rồi mở tung ra. Vân Anh vẫn tác phong ăn mặc hớ hênh, hớt hải chạy thẳng vào. Anh có chuyện gì thế? Giọng nói ẻo lả, điệu chảy nước của cô ta khiến tôi ghét cay ghét đắng. Không chừng tôi và chú già cãi nhau, cô ta là người vui nhất đấy chứ. Cô ra ngoài đi, lần sau đừng tự ý xông vào phòng của vợ chồng tôi. Trình độ văn hóa cao mà hành xử mất lịch sự. Hai mắt cô ta chớp nhẹ vài cái, ra vẻ ta đây tủi thân lắm. Em xin lỗi chị, em thực sự không cố ý đâu. Chỉ là nghe thấy tiếng đổ vỡ to quá, tưởng có chuyện gì nên em vội chạy sang đây thôi. Cô không cố ý nhưng cố tình đúng không? Chị đừng nói thế, em cũng chỉ lo cho anh chị thôi mà. Ra ngoài. Chú già bực bội liếc Vân Anh một cái sắc lẹm, nói thẳng thừng chẳng kiêng nể ai. Còn Vân Anh vẫn dè mặt đứng đấy thanh minh. Em xin lỗi anh, em không cố ý thật mà. Anh nghe em giải thích đã. Tôi bảo cô ra ngoài nhanh, điếc à? Tiếng quát này còn to hơn cả tiếng quát tôi khi nãy. Tôi giật mình tròn xoe mắt ra nhìn. Dưới cầu thang có tiếng bước chân vội vã. Mẹ chồng tôi chạy vào, ôm chầm lấy Vân Anh thì thầm. Con sao thế? Sao lại ở đây? Được đà lấn tới, Vân Anh phô diễn toàn bộ bản lĩnh diễn xuất ra, lừa bằng được mẹ chồng tôi thì thôi. Cháu xin lỗi, bác ơi, cháu không cố ý. Tiếng nấc nghẹn ngào, hai dòng nước mắt cứ thế lăn dài trên hai gò má Vân Anh. Mẹ chồng tôi xót xa, đưa tay vỗ nhẹ vào vai cô ta vài cái động viên an ủi. Không sao đâu, con đừng khóc, có chuyện gì cứ nói hết ra, bác giải quyết thay con. Nín đi, ngoan, nín đi nào. Gớm nữa, tôi nhìn màn tình cảm sướt mướt này mà thấy giả tạo kinh khủng. Kẻ tung người hứng được cả một đôi, lại còn thay đổi cách xưng hô một cách ngọt xớt nữa chứ. Kể cho bác nghe vừa nãy xảy ra chuyện gì được không? Con sai rồi, là lỗi của con. Không sao, bác ở đây, con không phải sợ ai hết, cứ kể đi. Vân Anh gật đầu kể lể. Con đang ở bên phòng, đang đọc sách. Nghe tiếng đổ vỡ ở phòng anh Duy, chị Hà mới lo lắng chạy sang xem, nhưng không ngờ lại làm anh chị ấy khó chịu. Con xin lỗi rồi, nhưng vẫn áy náy hối hận lắm. Mẹ chồng tôi nghe xong kéo Vân Anh ngồi xuống ghế rồi tự nhiên. Còn không quên rót cho cô ta cốc nước nữa chứ. Mọi chuyện có mỗi thế thôi hả con? Vâng ạ. Thôi được rồi, con làm vậy là đúng chứ sai gì. Chỉ có những người vô tri vô giác mới bảo con sai thôi. Quay sang tôi, mẹ chồng nhìn qua đống thủy tinh vụn vỡ dưới sàn, cau mày lại khó chịu. Chị lại làm nên chuyện gì mà để thằng Duy tức giận như thế này? Tôi đáp lại tự nhiên. Không có gì đâu mẹ, tại con lỡ tay đánh vỡ mấy cái cốc thủy tinh thôi, chứ vợ chồng con vẫn bình thường. Tôi bất ngờ nhận ngay cái tát từ mẹ chồng, còn chưa kịp định thần lại mọi chuyện đã nghe bà chửi xối xả. Chị im đi, sao chị độc mồm độc miệng thế? Cái Vân Anh nó gây thù chuốc oán gì với chị mà lúc nào chị cũng chảnh chọe với nó. Tôi ức quá, ôm lấy má cãi lại. Con chưa hề nói động gì đến em ấy đâu. Thế chẳng lẽ nó rảnh rỗi bịa chuyện hại chị à? Con không có ý đó. Tôi thật không hiểu nổi tính tình chị. Từ ngày chị về nhà đến giờ toàn chuyện xui xẻo thôi. Đợt nọ cô cũng cảnh báo tôi rồi, mà cả nhà này có ai nghe tôi đâu cơ chứ. Nói đến đây thì cũng đúng lúc bố chồng tôi vừa lên tới nơi. Cô thầy gì, bà đừng vớ vẩn nhá. Mẹ chồng hơi nhột nhưng vẫn cứng miệng lắm. Ông lên mà xem, đứa con dâu ngoan hiền ông chọn, suốt ngày hạnh hoẹ gây chuyện với người khác thôi. Cái Vân Anh nghe thấy tiếng đổ vỡ, nó lo lắng chạy sang thì lại chửi nó không ra cái gì. Phải tôi á, lần sau tôi thèm vào cái loại không biết trước sau. Bà đừng nói nữa, chuyện của bọn nó bà xen vào làm gì? Xuống nhà đi. Còn Vân Anh cũng rút kinh nghiệm lần sau nhé. Vân Anh cúi đầu đáp lại nhẹ nhàng. Vâng ạ, cháu xin lỗi hai bác, em xin lỗi anh chị. Mẹ chồng vùng vằng đẩy tay bố chồng tôi ra. Tôi ngán ngẩm ông lắm rồi.
Còn Vân Anh, con không phải xin lỗi gì ai hết, vì con đâu có sai. Chồng đi làm mệt mỏi cả ngày, tối về nhà mới được nghỉ ngơi một tí. Làm vợ không biết thông cảm cho chồng thì thôi, nửa đêm nửa hôm còn cứ dở quẻ quậy phá. Chú già vẫn đang nổi giận bừng bừng, nhưng ngại có mặt bố ở đây nên chỉ buông nhẹ mỗi câu: mẹ xuống nhà đi. Anh không cần đuổi, tôi phải dạy dỗ lại nó đã. Không ra đường, người ta cười cho rụng răng đấy. Anh chiều nó cho lắm vào, để giờ nó có cơ hội làm loạn hết cái nhà này. Vợ con có ra sao cũng không liên quan đến mẹ. Trách nhiệm dạy dỗ càng không cần mẹ bận tâm. Tôi nghe xong câu nói của chú già thì hoảng lắm. Quay sang Vân Anh, giọng điệu càng khủng bố hơn: còn cả cô nữa, phòng vợ chồng tôi không bao giờ hoan nghênh cô đâu, mà cô tự tiện xông vào. Cô đừng hòng qua mặt tôi có hàng trăm hàng nghìn cách khiến cô phải hối hận không kịp đấy. Các bạn đang nghe trên kênh truyện MC Thanh Thủy Official, nơi lan tỏa những câu chuyện đời thấm đẫm tình người, chan chứa cảm xúc và đậm chất nhân văn. Tại đây, Thanh Thủy sẽ gửi đến các bạn những câu chuyện có thật, chuyện tâm lý gia đình, chuyện ngắn cảm động, chuyện ngôn tình đầy trăn trở. Hãy cùng Thanh Thủy bước vào hành trình cảm xúc, nơi những giọt nước mắt rơi xuống không uổng phí, nơi trái tim được vỗ về, nơi ai cũng tìm thấy một phần đời của chính mình. Đừng quên đăng ký kênh, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ câu chuyện đặc sắc nào nhé. Chân thành cảm ơn sự yêu thương và đồng hành của quý vị. Bố chồng đảo nhanh ánh mắt qua chú già. Tôi không biết ông đang suy nghĩ điều gì mà nhanh chóng kéo tay mẹ chồng ra ngoài. Bà lắm chuyện vừa chứ. Mẹ chồng vẫn cố chấp chửi rủa. Ông xem, nó ăn nói như thế với tôi đấy. Nó có coi tôi là mẹ nó không? Tôi vất vả nuôi dưỡng chăm sóc nó bao nhiêu năm nay, để đổi lại cái gì? Bố con ông ác lắm. Từ nay các người muốn sống sao thì sống, tôi không nhọc lòng quản lý ai nữa. Tùy mẹ. Chú già nói dứt câu, đóng sầm cửa lại. Tôi thở dài thườn thượt, ngồi xuống cẩn thận nhặt từng mảnh thủy tinh vỡ, nhưng vẫn vô tình bị một mảnh nhỏ cứa vào tay chảy máu. Đừng nhặt nữa, đứng dậy đi. Sắp xong rồi, chú đợi tôi chút. Sao nhóc bướng thế? Nó không bao giờ chịu nghe cả. Tôi vừa bị mẹ chồng chửi, đã đang tủi thân, lại còn nghe chú già kỳ kèo. Nước mắt không tự chủ thi nhau rơi xuống, lau bao nhiêu cũng không hết. Cứ coi như tôi là gánh nặng của chú đi. Này, khóc đấy à? Chú khóc ý. Rõ ràng là nhóc sai, mà sao cuối cùng tôi lại là người phải thí khóc nhỉ? Chú đừng nói nữa, để tôi yên. Chú già lắc đầu, cầm mấy mảnh thủy tinh trong tay tôi bỏ vào thùng rác, ngồi yên đó đợi tôi. 10 phút sau, từ dưới nhà đi lên, chú còn mang theo hộp dụng cụ y tế, rửa vết thương kỹ càng cho tôi, rồi mới băng bó lại. Giờ nhóc tính sao? Tôi có nhờ bạn học công nghệ thông tin tra mấy số điện thoại nặc danh kia, nhưng đáng tiếc là không có kết quả. Bảo nhóc đần ra thì lại tự ái cơ. Bọn đấy mà để nhóc dễ dàng điều tra ra thì chúng nó ăn gì sống qua ngày. 10 cuộc điện thoại thì cả 10 cuộc yêu cầu tôi phải rời khỏi nhà họ Giang. Chú thử nghĩ xem có khi nào người đứng sau chuyện này là người trong nhà không? Chú già bật cười, lộ hai hàm răng trắng bóc đều tăm tắp. Nhóc còn phải nghĩ à? Ngay từ đầu tôi đã cảnh cáo nhóc rất rõ ràng rồi. Nhà họ Giang không đơn giản như trong suy nghĩ nông cạn của nhóc đâu. Vậy chú đoán là ai chủ mưu? Tôi mà biết ai chủ mưu thì còn ngồi đây nói nhăng nói cuội với nhóc làm gì? Tôi vẫn chưa hiểu mục đích cuối cùng của bọn họ. Tôi học thiết kế, chuyên ngành của tôi chỉ có vải vóc màu mè, không hứng thú với ngành kinh tế, càng không có ý định tranh giành với ai. Sao cứ phải dồn tôi vào đường cùng? Xem ra bố mẹ nhóc bao bọc nhóc quá kỹ rồi. Tuy nhóc không có tham vọng về kinh tế, nhưng điều đó chỉ mình nhóc biết. Hơn nữa tôi hiện tại chuẩn bị nhậm chức giám đốc. Họ muốn hạ bệ tôi, cách nhanh chóng và hiệu quả nhất là tấn công vào mối quan hệ giữa tôi và nhóc đấy. Khi tôi ly hôn, sự tín nhiệm của tôi ở công ty tất nhiên sẽ bị giảm sút mạnh. Ai là người được nhiều hơn? Chắc nhóc không cần tôi phải nói toẹt ra chứ. Ngày trước, bố tôi vẫn dạy thương trường như chiến trường. Muốn trụ vững, cần có cái đầu lạnh. Tôi yêu thời trang, ước mơ của tôi là trở thành một nhà thiết kế chuyên nghiệp, nên tôi cũng chẳng mấy quan tâm đến vấn đề này. Nhưng giờ nhìn lại, tôi thấy mình ngố quá. Tôi là con dâu nhà họ Giang, chồng tôi trong tương lai sẽ lãnh đạo công ty. Đạo lý khắc máu tanh lòng, muôn đời không thay đổi. Mấy đời bánh đúc có xương, mấy đời dì ghẻ lại thương con chồng. Dù tôi không muốn tham gia vào bất cứ cuộc tranh đấu tài sản nào, nhưng mẹ con bọn họ chắc chắn không để tôi yên đâu. Đã thế tôi cũng không cần nhường nhịn ai nữa. Tôi không thèm chấp, chứ đâu phải tôi không biết gì.
Cầm điện thoại tôi gọi cho chị luật sư sáng nay. Chị cũng đang định gọi cho em, xác nhận lần cuối đây. Mấy người kia yêu cầu được hòa giải và bồi thường phí tổn thất tinh thần cho em có đồng ý không? Tôi trả lời chắc nịch. Chị hẹn gặp bọn họ cho em nhé, khoảng 9 giờ sáng mai. Chị hỏi qua ý kiến bố mẹ em rồi. Hai cô chú muốn chị mạnh tay theo vụ này tới cùng. Nếu em không đồng ý hòa giải, chị kiện bọn họ ra tòa. Xét theo luật pháp những hành vi đó không đơn giản, chỉ bồi thường tiền là xong đâu. Chị đừng vội, em muốn gặp bọn họ nói chuyện đàng hoàng. Ok, để chị gọi cho. Cả đêm hôm đó chú già cứ ôm khư khư cái điện thoại của tôi, mà không có bất cứ cuộc gọi nặc danh hay tin nhắn đe dọa nào. 9 giờ sáng hôm sau, tôi cùng chị luật sư bí mật ra quán cà phê gặp bọn người kia. Tôi không vội vã vào thẳng vấn đề mà để chị luật sư nói rõ tình hình trước. Biết mình đang gặp rắc rối nên thái độ của bọn họ hòa nhã hơn hôm qua rất nhiều. Tôi biết chúng tôi sai, bây giờ có nói gì cũng là ngụy biện, nhưng mong cô mở lòng bỏ qua cho chúng tôi lần này. Nếu tôi không bỏ qua thì sao? Mụ có khuôn mặt tinh danh nhất trong đám người đó khẽ cất lời. Nếu cô không có ý định bỏ qua cho bọn tôi thì hôm nay cô đã không chủ động hẹn bọn tôi ra đây. Tôi gật đầu không phủ nhận. Thông minh lắm. Cô biết thế, tôi cũng không lòng vòng nữa. Vào thẳng vấn đề nhé. Cô cứ đưa ra yêu cầu, nếu hợp lý, chúng tôi sẽ đồng ý thỏa thuận cùng cô. Hơi nửa đầu ra sau, tay tôi vẫn chạm nhẹ vào cốc nước cam trên bàn, nhưng miệng khẽ cong lên. Ai là người đứng sau các cô? Thời điểm tôi hỏi xong câu đó, mấy mụ kia cũng im lặng, không thốt lên lời. Tôi biết suy nghĩ của mình đang đi đúng hướng, nên cũng không dễ dàng bỏ qua. Chỉ cần các cô nói cho tôi biết ai là người đứng sau sai khiến các cô, thì tôi sẽ coi như chuyện này chưa từng xảy ra. Không ai sai khiến chúng tôi hết. Thật sao? Chúng tôi cũng hết lòng xin lỗi cô rồi. Nếu cô vẫn không chấp nhận, chúng tôi cũng chẳng còn cách nào khác. Tôi vẫn giữ nụ cười nhẹ trên môi. Chị luật sư hiểu ý nói luôn vào vấn đề. Cô Hà đây không đồng ý hòa giải. Với bao nhiêu chứng cứ chúng tôi thu thập được, đã đủ thủ tục kiện các cô ra tòa. Tội vu khống, cố ý gây thương tích, không đơn giản chỉ bồi thường tổn thất về tinh thần là xong đâu. Tôi nói thế để các cô hiểu ra tầm quan trọng của vấn đề. Mụ mặc váy đỏ hung hãn nhất hôm qua, nay cũng phải ngồi im, không ý kiến gì. Tôi được đà tiếp tục đánh đòn tâm lý. Tôi biết các người làm việc vì tiền, nhưng cái giá phải trả cũng đắt quá. Thử nghĩ xem, mấy năm mất tự do, rồi con cái gia đình các cô sẽ ra sao? Tương lai của các cô sau này nữa. Làm ăn giữ uy tín là tốt, nhưng phải biết nặng nhẹ. Nói đến đây, tôi không cố gắng gượng ép thêm nữa. Cầm túi xách đứng dậy, lững thững bước ra, nhưng vẫn không quên để lại một câu cảnh cáo. Tôi cho các cô 2 ngày suy nghĩ rồi liên hệ với tôi. Hy vọng chúng ta không phải gặp mặt nhau trên tòa. Lên xe, chị luật sư cứ nhìn tôi mãi. Em ngầu đấy. Tôi bật cười tự nhiên. Đối phó với loại người như thế này, cứng quá cũng không được, mà mềm quá cũng không xong. Thôi, chúng mình chơi an toàn, nửa cứng nửa mềm vậy. Tác phong giống bố em lắm, thông minh nhưng không khôn lỏi. Con nhà Tông, không giống lông thì phải giống cánh mà chị. Em không thích kinh doanh, nhưng động vào em thì em cũng phải phản bác lại chứ. Có gì không giải quyết được, cứ liên lạc với chị sẵn lòng giúp đỡ em mọi lúc mọi nơi. Em cảm ơn chị. Thôi, em về công ty làm luôn đi. Chị xuống đây bắt taxi về nhà cũng được. Tôi mở cửa xe cho chị xuống, rồi lái vụt đi luôn. Đến công ty chưa kịp làm gì, cái Yến đã nắm lấy tay tôi hỏi dồn dập. Sao rồi, này bọn đó còn huênh hoang nữa không? Không, tử tế tình cảm lắm. Tao tưởng bố láo nữa thì tao lại cho rơi ngô. Thôi con xin mẹ, để cho vũ trụ được yên. Mẹ mà cứ như vậy thì bao giờ mới lấy được chồng? Tao thèm lấy chồng nhá, ở vậy cho thân nó khỏe. Cứ như mày, tí tuổi đã chồng với con, giờ tiếc chưa? Đang tiếc mòn mắt đây. Hai chúng tôi bật cười vui vẻ. Anh Phong, trưởng phòng thiết kế, ra gọi tôi vào nói chuyện riêng. Anh nghe bảo vệ nói sáng qua em bị đánh ghen nhầm à? Tôi gật đầu trả lời thành thật. Vâng ạ. Thế giải quyết mọi chuyện xong chưa? Cũng xong xuôi rồi anh. Tưởng không, anh có ông bạn làm luật sư giỏi lắm, để anh giới thiệu cho. Không cần đâu ạ, chuyện cũng không nghiêm trọng lắm. Em ra ngoài làm việc đi. Vâng ạ. Anh Phong là con trai giám đốc công ty tôi. Tuy không nói gì, nhưng tôi vẫn cảm nhận được tình ý anh dành cho tôi. Lúc tôi mới vào công ty làm, bị người ta bắt nạt nhiều lắm. Lần nào anh ấy cũng phải ra mặt giúp đỡ. Giờ tôi lấy chồng rồi, hai anh em không còn thân thiết như xưa, nhưng vẫn quý trọng nhau. Ngồi xuống bàn làm việc được khoảng 15 phút thì chú già lại gọi điện tới hỏi thăm. Này đã nhận được tin nhắn hay cuộc gọi đe dọa nào chưa?
Từ lúc chú nghe máy đến giờ vẫn chưa thấy gì. Thật không? Tôi mà phát hiện ra nhóc nói dối là nhóc chết với tôi đấy. Không, tôi nói thật mà. Thế nãy đi gặp mấy người kia thì sao? Tôi cho bọn họ 2 ngày suy nghĩ để nói ra kẻ chủ mưu, nhưng chắc không khả thi đâu. Mọi chuyện phải giải quyết từ từ, đừng nóng vội. Đầu dây bên kia, tôi nghe tiếng anh thư ký của chú giục giã. Sếp ơi, chuẩn bị vào họp thôi, muộn 10 phút rồi ạ. Chú già vẫn lề mề nói chuyện với tôi, rồi đáp lại anh thư ký qua loa. Cậu ra ngoài trước đi, chờ tôi một chút. Nhưng mà mọi người đã có mặt đông đủ. Tôi biết rồi, giờ tôi sang luôn. Nghe thế tôi chẳng dám làm phiền chú nữa. Thôi, chú vào họp đi, không người ta chờ lâu. Nhớ đấy, nó mà nhắn tin hay gọi điện thì phải báo tôi ngay. Tôi nhớ kỹ rồi, chú cứ yên tâm. Quán cà phê Phương Đông, Vân Anh đang ngồi nói chuyện cùng mấy người phụ nữ quen mặt. Tại các cô có làm ăn hớ hênh, không cẩn thận nên mới bị nó nắm chặt lấy thóp, chứ liên quan gì đến tôi. Cô đừng nói thế, ngay từ đầu, nếu chúng tôi biết nhà cô ta có tiền như vậy thì chúng tôi cũng chẳng dại gì đồng ý làm việc cho cô đâu. Đừng lòng vòng nữa, tôi không có nhiều thời gian nghe các cô giải thích, vào thẳng vấn đề đi, giờ các cô muốn gì? Cô ta cho chúng tôi 2 ngày suy nghĩ để khai ra kẻ chống lưng sai bảo. Nếu sau 2 ngày đó chúng tôi vẫn ngoan cố không khai ra thì cô ta sẽ làm thủ tục kiện chúng tôi ra tòa. Chưa nghe hết câu, Vân Anh đã nổi điên lên, đập mạnh xuống bàn. Mẹ kiếp, các cô muốn khai ra tôi phải không? Ấy không, nếu chúng tôi muốn khai ra cô thì đã khai từ sáng rồi. Vậy giờ các cô tính sao? Chúng tôi không nghĩ ra cách gì mới phải tìm đến cô chứ. Được rồi, lại đây. Cả 4 người túm tụm vào nhau, chăm chú nghe Vân Anh chỉ đạo. Như vậy có được không? Không được cũng phải được. Các cô không còn lựa chọn nào khác đâu. Chúng tôi hiểu rồi, mong cô giữ lời hứa. Bóng dáng 4 người càng lúc càng xa. Vân Anh nhìn theo nhếch miệng khinh bỉ. Dựa vào các cô mà cũng muốn kéo tôi xuống sao? Mắc bệnh ảo tưởng nặng quá rồi đấy. 2 ngày sau, tôi nhận được câu trả lời từ mấy người kia. Kết quả, tuy tôi đã đoán ra phần nào, nhưng vẫn hơi bất ngờ. Họ đổ hết tội lỗi lên một người, chứ kiên quyết không nói cho tôi biết ai là kẻ đứng sau sai khiến. Các cô đã suy nghĩ kỹ chưa? Chúng tôi thừa nhận mình sai, nhưng không có ai sai khiến chúng tôi đến đánh cô cả. Cô đừng ép người quá đáng. Vậy tôi cũng không còn gì để nói với các cô nữa. Thêm 1 tuần nữa trôi qua, người đứng ra nhận tội thay cho cả nhóm đưa 2 đứa con sinh đôi mới hơn 4 tuổi đến tận cổng công ty gặp tôi khóc lóc van xin. Người phụ nữ đó không ai khác, chính là người có chồng ngoại tình hôm nọ. Trẻ con vô tội, tôi làm sai chịu phạt là chuyện đương nhiên, nhưng mong cô thương tình 2 đứa nó mà bỏ qua cho tôi. Cô về đi, đây là nơi làm việc của tôi, chứ không phải nơi giữ trẻ. Đứa bé trai ôm chặt lấy chân tôi khóc thét lên. Cô ơi, đừng bắt mẹ Bin, để mẹ ở nhà với Bin và Bim đi. Cô tha cho mẹ Bin nhé. Nhìn đứa trẻ khóc mãi, tôi tự nhiên lại thấy thương hại. Mở túi xách lấy mấy tờ khăn giấy ra, lau nước mắt cho nó. Chuyện của người lớn, cháu không hiểu đâu. Cô định bắt mẹ cháu đi chứ gì, cô là người xấu. Người phụ nữ kia kéo tay con trai ra quát nhẹ. Bin ra đây, không được hỗn. Bin không ra đâu. Mẹ nói Bin không nghe lời mẹ chứ gì, sao Bin hư thế? Bin phải xin cô này để mẹ ở nhà với anh em Bin. Cô giáo dạy, người lớn ai cũng là người tốt, nhưng sao cô này ác thế mẹ? Cậu bé vẫn khóc lóc, xin xỏ một hồi lâu. Cuối cùng tôi không chịu được, phải cúi xuống nói nhẹ nhàng. Cháu bỏ ra, cô không bắt mẹ cháu nữa, để mẹ ở nhà với 2 anh em cháu. Mặt bé lấm lem, nhưng cũng nín khóc hẳn. Cô thả mẹ cháu nhé. Ừ. Người phụ nữ kinh ngạc, chắc không ngờ tôi bỏ qua dễ dàng như vậy. Như ban đầu, tôi đã nói, không có ý kiện cô ta ra tòa thật đâu. Chỉ muốn đe dọa mấy người đó chút thôi. Suy cho cùng cô ta cũng chỉ là kẻ chịu tội thay thôi. Tôi không tìm ra kẻ đứng sau lưng, tống cô ta vào tù cũng chẳng được lợi ích gì. Tí nữa tôi sẽ bảo luật sư rút đơn kiện. Cô đưa các con về đi. Cô bỏ qua cho tôi thật à? Tôi không nói đùa, lần sau đừng làm như vậy nữa. Gặp người khác chưa chắc họ bỏ qua dễ dàng như tôi đâu. Tôi cảm ơn cô, cảm ơn cô. Đừng cảm ơn tôi, cảm ơn con cô ấy. Tôi xoa đầu đứa bé. Nó ngước lên nhìn tôi đầy cảm động. Cảm giác thế nào nhỉ? Tôi không miêu tả được, nhưng bản thân lại thấy rất nhẹ nhõm. Tôi không thể nói ra người sai khiến tôi, vì họ sẽ không bỏ qua cho mẹ con tôi đâu. Mong cô thông cảm và cẩn thận hơn. 2 tay dắt 2 đứa nhỏ, người phụ nữ kia chào tôi lần cuối rồi quay lưng bước đi. Tôi là mẹ đơn thân, người đàn ông hôm nọ không phải là chồng tôi. Chúng tôi nhận tiền và làm việc cho một người phụ nữ. Tôi chỉ có thể nói với cô chuyện này thôi. Cảm ơn cô, như vậy là đủ rồi.
Tôi đứng đờ người ra, sâu chuỗi mọi việc lại với nhau. Như vậy tôi đã xác định được thông tin quan trọng nhất. Người đứng trong bóng tối rình mò tôi bấy lâu nay là một trong số những người phụ nữ nhà họ Giang. Đáng nghi nhất vẫn là Trâm và Vân Anh. Thâm hiểm thật. Từng cạm bẫy cô ta dựng lên, không chút sơ hở. Chỉ cần tôi mở mắt ra là ăn đạn ngay. Tiền bạc thực sự quan trọng đến mức đó sao? Nếu tôi còn cứ yên lặng bất động như vậy, sớm hay muộn tôi cũng trở thành con mồi cho cô ta thôi. Tối hôm đó tôi về nhà vẫn tỏ ra bình thường, nhưng thực chất đang khó chịu lắm. Một gia đình quyền lực danh giá, bên ngoài ai cũng mang theo mặt nạ, nói cười vui vẻ, nhưng thâm tâm lại hiểm độc mưu mô vô cùng. Bữa cơm tối xong xuôi, mẹ chồng tôi mới nói chuyện. Hùng và Mai chuẩn bị đồ đạc, cuối tuần bay vào trong Nam thụ tinh lần 3 nhé. Mẹ đã liên hệ với bác sĩ giỏi nhất trong đó rồi. Hai đứa cố gắng, đừng để mẹ thất vọng. Mai cúi đầu không nói gì, nhưng Hùng thì phản đối luôn. Có gấp quá không mẹ? Không gấp đâu. Để thêm vài tuổi nữa càng khó đấy. Dù sao bọn con cũng còn công việc nữa, mẹ quyết định cũng phải hỏi qua ý bọn con chứ. Mẹ nói vấn đề này bao nhiêu lần rồi, có lần nào con chịu nghe không? Giờ con phản đối cũng vô ích. Vé máy bay ngày mai người ta mang đến tận nhà. Công việc thì bố con tự biết đường sắp xếp, không đến phiên con lo lắng. Mẹ đừng vô lý như thế nữa. Bố chồng tôi lần này hình như cũng đồng tình với ý kiến của mẹ chồng, nên ông ngồi dửng dưng không phản ứng gì. Tôi vô lý, nhưng tôi không hối hận. Anh còn lằng nhằng nữa thì đừng trách tôi ác. Hạn đầu năm sau, chị Mai vẫn không mang thai. Hai anh chị tự biết kết quả. Lên phòng tôi kể mọi chuyện sáng nay cho chú già nghe, sẵn sàng chuẩn bị tư tưởng ăn chửi. Tôi chẳng biết phải nói gì với nhóc nữa. Nói gì cũng được, miễn sao chú đừng chửi tôi. Chửi nhóc cũng có tiếp thu đâu, não nhóc đặc quá rồi. Chú già ho khan vài tiếng, tôi rót cho cốc nước lọc lấy lòng. Chú uống đi. Cứ để đấy, xuống phòng khách lấy cho tôi cái điện thoại, tôi để quên. Ok, đợi tí. Dứt lời, tôi lon ton mở cửa chạy xuống nhà. Ngoài gốc hồng của mẹ chồng tôi thấy Trâm và chị Loan giúp việc, đang nói chuyện gì đó với nhau mà bí mật lắm. Trâm bây giờ đang nằm trong vùng theo dõi của tôi, nên tôi tất nhiên không bỏ qua cơ hội tốt này. Tiến lại gần hơn chút, cẩn thận nép sát vào cánh cửa, chắc chắn không bị phát hiện, tôi mới giỏng tai lên nghe. Làm thế không được đâu cô, bà mà phát hiện bà đuổi việc tôi mất. Chị nên nhớ, chị chỉ có quyền nghe theo, chứ không có quyền phản đối. Lần trước vụ dây chuyền đổ tội cho cô Hà, tôi đã thấy áy náy lắm rồi, cô bỏ qua cho cô ấy đi, tôi thấy cô ấy cũng tốt mà. Chị vẫn không làm đúng không? Tôi sợ lắm. Đừng ngụy biện, chị phải biết tiền học của con chị từ ai mà ra. Giờ tôi không vui, ngừng cung cấp thì mẹ con chị còn có cuộc sống nhàn nhã như vậy không? Cô đừng ép tôi không ép chị, chỉ muốn chị nhận ra ai mới là người mang lại nhiều lợi ích nhất cho chị. Tôi đứng sau cánh cửa nghe không sót một từ nào. Thì ra Trâm chính là người muốn triệt hạ tôi. Cô ta không từ thủ đoạn đuổi tôi ra khỏi nhà họ Giang. Chú già nói đúng, tôi và chú ly hôn. Người được lợi lộc nhiều nhất không ai khác ngoài vợ chồng Trâm. Có điều cô ta nhầm to rồi, hổ không gầm chó, tưởng rừng xanh vô chủ đây mà. Dăm ba cái trò bẩn thỉu của cô ta chỉ hại tôi lần thứ nhất, thứ hai thôi. Chứ giờ tôi biết rồi thì tôi sẽ cho cô ta biết thế nào là lễ độ. Tôi cầm điện thoại lên cho chú già, nhưng vẫn quyết định không kể cho chú nghe chuyện tôi vừa bị thám thính được. Không phải tôi không tin chú, mà tôi muốn tự mình xử lý Trâm. Bên cạnh một người đàn ông ưu tú, tôi phải nỗ lực trở thành một người phụ nữ mạnh mẽ. Sáng hôm sau, tôi xuống nhà thì gặp Trâm ở ngay cầu thang. Cô ta cười tươi rói, có vẻ như tôi mãi là con rối, luôn nằm trong những kế hoạch đen tối của cô ta vậy. Chị dậy sớm thế, sao không ngủ thêm một lúc nữa? Khuôn mặt trắng trẻo xinh xắn của cô ta, mới đầu tôi nhìn thấy ngưỡng mộ, chứ giờ lại kinh tởm. Tránh ra. Sáng ra chị đã nóng tính rồi, không tốt cho sức khỏe đâu, ảnh hưởng nặng nề đến nhan sắc nữa đấy. Tôi không cần cô quan tâm. Lúc chị em mình còn chung mái nhà thì em nghĩ vẫn nên tận tụy quan tâm chị nhiều hơn. Bỏ qua mấy lời thừa thãi của cô ta, tôi lách người đi xuống. Chị Loan cứ nhìn tôi bằng ánh mắt lạ lắm, nửa thương xót, nửa lại bất lực. Tối hôm qua tôi chỉ kịp nghe Trâm đe dọa chị ấy làm việc cho mình, chứ chưa biết cô ta định làm gì. Hôm nay mẹ tôi hẹn đi shopping, mua quà sinh nhật cho bố. Tôi xin vào muộn 2 tiếng rồi tranh thủ đi cùng mẹ luôn. Đến trung tâm thương mại, tôi còn mải nghĩ ngợi lung tung, không để ý va phải một người phụ nữ trung niên. Bà ta trừng mắt lên chửi tôi, mù à? Tôi ngẩng đầu lên, xin lỗi đàng hoàng, nhưng bà ta không đáp lời mà vội vàng chạy đi.
Phía sau tôi phát hiện có thêm 2 anh bảo vệ đang đuổi theo. Điều đáng nói nhất chính là khuôn mặt quen thuộc của người phụ nữ trung niên kia. Hình như tôi đã gặp ở đâu rồi thì phải. Hít vào một hơi thật sâu, lục lọi lại toàn bộ suy nghĩ trong đầu. Tôi phát hiện ra đó chính là bà thầy bói mấy tháng trước mẹ chồng tôi thuê về cúng bái cho Trâm. Tiếng bàn tán xì xầm từ những người xung quanh làm tôi chú ý. Thời đại bây giờ đúng là chả biết đâu mà lần, nhìn mặt mũi có đến nông nỗi nào đâu mà lại đi ăn trộm ăn cướp. Bà đừng nhìn mặt mà bắt hình dong, con mụ đó không biết đã lừa đảo bao nhiêu người nhẹ dạ cả tin rồi đấy. Nghiêm trọng vậy cơ à? Tôi nghe mà bất ngờ. Theo lời nói của mẹ chồng tôi, đây là vị thầy bói rất có tiếng tăm, hiểu rõ tương lai quá khứ của từng người cơ mà. Sao bây giờ lại trở thành kẻ ăn trộm đồ trong trung tâm thương mại rồi? Mẹ tôi khẽ vỗ nhẹ vào vai. Con sao thế? Dạ không sao, con đang suy nghĩ linh tinh thôi. Thằng Duy dạo này có rảnh không? Anh ấy bận lắm, đi suốt thôi. Con cả nên vất vả, mà mẹ nhắc con này, sống ở bên đấy mình không tinh danh, nhưng cũng phải biết khôn khéo nhớ chưa? Vâng ạ, nhà họ lắm tiền nhiều của, tất nhiên không tránh khỏi việc ghen tị tranh giành. Bố mẹ gả con về bên đấy, do không còn lựa chọn nào khác, chứ giờ công ty cũng vững vàng rồi, con đừng lo gì hết, cùng lắm thì về nhà với bố mẹ. Tôi nghe nói mà nghẹn ngào, anh Duy tốt với con lắm, bố mẹ yên tâm. Thằng Duy nó là đứa biết suy nghĩ trước sau, mẹ tin nó không làm. Chị đã nói mẹ chuyển phòng cho em, sao vẫn ở phòng nhỏ này vậy? Em ở quen rồi, không sao đâu chị. Yên Ly đưa cho cô một chiếc túi nhãn hiệu lớn. Tặng em này, chị về vội nên chỉ có thể mua ở khu miễn thuế. Đêm qua vất vả cho em rồi. Đây là người vừa khóc đứt ruột đứt gan đây sao? Bình thản được như thế này sau khi người yêu cũ ngủ cùng với em gái. Sau này chị sẽ cho em tiền đi du học, sẽ không bắt em phải đi sau làm nền cho chị nữa. Em muốn làm gì, học gì cũng được. Thậm chí phong cách ăn mặc cũng không cần theo chị nữa. Đổi lại là đừng yêu anh ấy phải không? Yên Chi thẳng thắn hỏi, còn Yên Ly không giấu giếm mà gật đầu. Chị hy vọng đêm qua là lần đầu tiên và cũng là lần cuối cùng. Em hiểu ý chị chứ? Em yên tâm, chị sẽ không để em thiệt đâu. Sao chị nghĩ em sẽ nghe lời chị? Yên Ly mỉm cười nhẹ mà đầy chắc chắn. Bởi vì trong tim em chẳng phải đã có người khác hay sao? Anh ấy chỉ làm nhiệm vụ mất tích thôi. Đừng tuyệt vọng em gái nhỏ à. Nhớ cho chị, anh Tường là của chị. Em chỉ tạm thời giữ anh ấy hộ chị thôi. Nhà chị đã nuôi em nhiều năm như vậy rồi. Đừng có ăn cháo đá bát. Chị cũng chưa từng đối xử tệ với em đâu. Yên Chi muốn nói những cái không tệ mà chị ấy nhắc tới, nhưng rồi nghĩ cũng chẳng thể thay đổi được gì. Cô mỉm cười không rõ ý tứ, nhẹ nhẹ nói. Chị nói cho em tiền đi du học. Vậy thì công em mang thai hộ con 2 người đâu? Chị luôn thích những thứ cao quý, em đều hiểu. Nhưng em thu gom rác của chị thì cũng cần có công. Hôn nhân này, mọi người định đoạt, còn kết thúc hay không thì phải chờ phó tư lệnh thôi. Anh Tường thì em yên tâm, chỉ cần chị quay về, anh ấy sẽ đón nhận. Còn em, mang thai sinh một đứa trẻ khỏe mạnh, chị sẽ không bạc đãi em. Nhưng yêu cầu của chị thì chỉ có một, em sẽ sẵn sàng ly hôn khi chị về bên anh ấy. Yên Ly hất mặt đưa cho em gái không cùng huyết thống bản cam kết với điều kiện rõ ràng. Những năm này là thời kỳ đỉnh cao của chị. Tuổi nghề của chị không cao, nên khi chạm tuổi 30 chị sẽ dừng lại. Lúc đó em có thể rời đi. Chị sẽ đảm bảo rằng ba mẹ không làm khó em. Thật ra con gái của cán bộ cấp cao, dù có ly hôn rồi lấy chồng nữa, cũng chả khó khăn gì. Nếu khi đó em vừa mắt với ai, thì chị có thể giúp. Lời nói gió bay, mẹ nói có thể em tin, nhưng chị cần phải minh bạch. Chị đã chia tay anh ấy rồi, nên việc anh ấy yêu ai hình như là không còn thuộc phạm vi của chị nữa nhỉ. Nếu đã chắc lép như vậy, thì chị từ giã sự nghiệp về với anh ấy đi. Em không gả nữa. Việc gả hay không thì cuối cùng chẳng do cô quyết định được. Vốn dĩ cô đã trèo lên lưng cọp rồi, muốn leo xuống thì phải đợi cọp hất văng. Em có thể yêu cầu bất kỳ thứ gì. 6 tỷ, trao tiền trước. Em định ăn cướp đấy à? Bằng ấy tiền, chị thuê bao nhiêu người đẻ hộ mà trả được? Yên Ly ngồi xuống bên cạnh em gái, khoác vai thân mật. Em nghĩ mình có quyền quyết định hay sao? Lấy anh ấy là vinh dự của em. Nếu không có chị, thì đời này em không có may mắn đó đâu em gái à. Ngoan ngoãn, nghe lời mới hợp với em. Dù không có ai, Yên Ly vẫn ghé sát tai cô thì thầm. Nếu ba chị biết,
em vẫn còn liên hệ với những người ở vùng núi đó thì sao nhỉ? Tiền trả viện phí cho bà nội em đấy, cũng là của chị, chứ mẹ em làm gì có tiền. Dù sao thì chị vẫn là thương em nhất, nên mới để em ngủ với anh ấy. Là em nợ chị, chứ không phải là chị nợ em. Bé yêu à? Từng lời nói ngọt ngào như rót vào tai cô lại thành cả sự cảnh cáo cao độ. Yên Ly, ngoài việc là diễn viên múa tài năng, còn có cái miệng ngọt ngào khéo léo. Bảo sao, ai cũng quý cũng yêu. Em sẽ đồng ý nếu chị trả lại sự trong sạch cho bố em. Rõ ràng năm ấy ông ấy cứu chị, chứ không phải là bắt cóc chị. Được, đổi lại, em ngoan ngoãn làm vợ Trọng Tường và sinh con cho bọn chị. Nhưng giữ khoảng cách với anh ấy, đừng có phát sinh ý đồ gì. Em ngoan ngoãn, chị cũng sẽ làm chứng cho ông vụ ấy năm đó. Yên Chi lặng lẽ gật đầu. Dù sao thì cô cũng không thể chống lại, chi bằng thuận theo cách riêng của mình. Trọng Tường bị ép, e rằng hận cô không hết, nên cô chẳng trông chờ vào việc anh sẽ đứng ra mà làm lá chắn. Người đàn ông như anh không phải là muốn là có thể yêu. Cô cũng biết thân biết phận mà sống. Trong hệ thống chính trị, cô không hiểu nhiều, nhưng sự hỗ trợ lợi ích qua lại là không thể thiếu. Sau khi lén lút đi thăm bà về, cô định về ký túc xá, nhưng mẹ gọi về nhà gấp. Chẳng biết đã xảy ra chuyện gì, nhưng cô đoán là lại liên quan đến mối quan hệ bền chặt mà cha nuôi đang xây dựng với gia đình phó tư lệnh. Về nhà đúng như dự đoán, cô thấy mẹ trong bếp với la liệt thức ăn rau cỏ. Nhà có người làm, nhưng khi có khách hoặc ba nuôi ở nhà thì mẹ sẽ đích thân vào bếp nấu. Mẹ gọi con về làm gì ạ? Con còn về ký túc xá chuẩn bị mai đi học nữa. Mẹ đưa đến cho cô một con cá đã làm sạch và rục. Yên Ly nói Trọng Tường thích ăn cá hấp xì dầu mà con làm ngon, nên mẹ gọi về. Con làm mau rồi về trường, không cần ở lại ăn cơm, để tránh làm Ly buồn nhé. Động tác buộc tạp dề bị hẫng lại. Cô nhìn mẹ, nhưng rồi nhanh chóng bỏ qua sự thiên vị trắng trợn ấy. Gọi về nấu ăn, nhưng không cho ăn chỉ vì sợ con gái riêng của chồng buồn. Không ăn càng tốt, cô không có tâm trạng đối mặt với Trọng Tường sau chuyện xảy ra đêm qua. Chị Ly chưa đi sao? Ý con là gì? Cô khẽ lắc đầu không tỏ ý. Lần nào Yên Ly cũng kêu ca việc lưu diễn bận rộn nên không có thời gian nghỉ lâu. Mỗi lần về đều như gió lướt và đi ngay. Nay còn ở lại mời cơm Trọng Tường, ắt hẳn là có lý do. Chị đi đâu rồi mẹ? Trên phòng nói chuyện với Trọng Tường. Tay sơ chế cá của Yên Chi dừng lại rất nhanh. Sau đó coi như không để tâm mà chỉ muốn làm thật nhanh để rời đi. Con vừa từ bệnh viện về à? Bà Huệ Giang đi qua người cô, ngửi, phát hiện mùi thuốc sát trùng, lập tức cau mày để khó chịu. Con nên nhớ, bản thân nhờ ai mà hóa thành thân phận cao quý, nên đừng tự đạp đổ. Mẹ đưa con đi là để rời bỏ quá khứ xấu xí đó, nên đừng khiến mẹ bực mình. Mẹ, con cãi ư? Yên Chi im bặt trước sự tức giận của mẹ. Cô hiểu mẹ ghét bà nội và ba ruột của cô ra sao. Bà cho rằng họ chính là vết nhơ tăm tối nhất trong cuộc đời mình, nên chỉ muốn xóa bỏ triệt để. Nếu mẹ không đưa con đi, e là giờ này đã bị bán đi làm vợ cho thằng mọi nào ở cái bản làng đó rồi, nên đừng có không biết trời cao đất dày. Bà gần như nghiến răng dạy dỗ cô một trận. Chuyện đồng ý chi tiền cho bà nội chữa bệnh đã là sự bao dung lớn nhất của mẹ rồi. Đổi lại chính là việc cô thay thế Yên Ly làm vợ Trọng Tường. Sang tuần con qua bệnh viện cho bác sĩ kiểm tra đi, phôi thành công là đặt luôn. Người ta nuôi không con hơn chục năm, ăn sung mặc sướng, học trường cao cấp thì cũng đến lúc nên báo đáp rồi. Liệu có thể để con học xong? Còn chưa nói hết, mẹ đã trừng mắt. Con tưởng mình là phu nhân thật sự của tư lệnh sao? Hay là con nghĩ mình còn cơ hội ngủ với Trọng Tường một lần nữa? Cậu ta không đồng ý kết hôn nên mới có chuyện đêm qua. Còn đừng có ảo tưởng cho mệt người. Chính tay anh ấy đưa thuốc tránh thai cho con uống, nên mẹ nghĩ xem có thể có con được không? Bà Giang sững người. Sao con không nói cho mẹ biết hả? Tốt nhất là đừng để Yên Ly biết, để mẹ báo bệnh viện chữ phôi đợi thời điểm thích hợp. Rồi như thấy mình hơi nặng lời, bà xuống giọng. Con nên biết bản thân mình đứng ở đâu. Con so được với chị Ly sao? Hay là con nghĩ sẽ khiến tư lệnh yêu con? Cô lắc đầu hơi cãi. Anh ấy đã làm tư lệnh đâu chứ? Con chả biết gì cả. Cô biết rõ là anh sẽ lên, nhưng cứ thích làm tìm cớ mà cự cãi vậy cho nhẹ lòng. Luôn tay luôn chân trong bếp,
Đến khi xếp xong bàn ăn còn chưa kịp rời đi, cô đã nghe thấy tiếng nói của ba vọng lại. Mẹ kéo cô vào trong dặn: "Không kịp đi thì con ở lại trong bếp mà lánh đi nhá, đợi Trọng Tường về rồi hãy ra." Dù không muốn gặp mặt Trọng Tường, nhưng nghe mẹ nói, cô vẫn không tránh khỏi cảm giác chua xót đến quặn lòng. Bà ấy sợ con gái riêng của chồng buồn, nhưng chưa bao giờ nhìn xem con gái mình tủi thân ra làm sao. Bên ngoài bàn ăn đã đủ 4 người, còn Yên Chi thì nhảy lên bàn bếp, ngồi đung đưa chân lướt điện thoại một cách chán nản. Bụng réo ầm ầm, đồ ăn đã xếp hết ra bàn, nên giờ chỉ còn vài thứ rau cỏ. Nếu đứng dậy lấy đồ chế biến, sẽ bị phát hiện, nên cô rửa rau sống và dưa chuột trộn tạm salad để ăn cầm hơi. Dù hóng hớt, cô cũng chẳng nghe thấy Trọng Tường nói chuyện, chỉ toàn tiếng ba nuôi và giọng nói ngọt như miến lùi của Yên Ly. Điện thoại bất ngờ đổ chuông, Yên Chi giật mình như bị bắt quả tang mà đánh rơi cả đĩa rau luống cuống tắt chuông. Cô có hẹn với chị Trà Trà, hỏi vài vấn đề tránh làm việc mà lại phạm pháp. Chuyện mẹ và Yên Ly ép cô làm với Trọng Tường, cần phải cẩn thận, lỡ như anh ấy quay sang trả thù, tống cô đi tù thì sao? Yên Ly và mẹ có ba nuôi bảo vệ, chứ cô thì chẳng có ai. Lúc đó bao nhiêu tội vạ lại đè lên đầu cô hết. Sao nhạc chuông giống của Yên Chi vậy? Con bé đang còn trong bếp à? Ông Trung buông đũa nhìn vợ đến con gái hỏi. Yên Ly khẽ lắc đầu nhìn bà Giang đầy ý tứ. Con bé nói là không muốn ăn, nên là đang lúi húi làm gì đó ở trong bếp. Giải thích xong, bà gọi với vào trong. Chi ơi, xong chưa hả con? Ra đây chào hỏi chút đi. Ý bà rõ ràng rồi. Yên Chi cũng chỉ định ra chào hỏi, rồi chim cút cho thật nhanh. Vừa thò mặt ra gặp ánh mắt của Trọng Tường, cô liền cười như mếu. Phó tư lệnh, anh qua ăn cơm ạ? Chào xong cô mới thấy không hợp lắm, nhưng cũng chẳng nói thêm, khi Trọng Tường chỉ dành cho cô một ánh nhìn hờ hững lạnh nhạt, vô cùng xa lạ, rồi tiếp tục việc gỡ xương cá cho bạn gái cũ. Chính xác là họ đã chia tay nhưng vẫn còn yêu. Yên Ly, sang bên kia ngồi nhường chỗ cho em đi. Yên Chi giật mình khi nghe ba nuôi nói, cô xua tay từ chối. Bây giờ con phải về trường rồi nên... Con mau qua ăn cơm cùng đi. Cô bị mệnh lệnh nghiêm khắc của ba nuôi dọa sợ, đến Yên Ly còn chẳng dám cãi lời, chỉ lặng lẽ đứng dậy, đem bát sang ghế cạnh mẹ, ngồi xuống nhường chỗ. Dù không hài lòng, nhưng Yên Ly cũng không có bất kỳ thái độ bất mãn nào, chỉ có mẹ cô là khẽ liếc một cái với hàm ý trách móc. Ngồi vào ghế cạnh Trọng Tường, Yên Chi không dám nhìn ngang dọc khi sống lưng lạnh toát. Người ta sinh ra đã là dòng dõi nhà quan, nên khí chất toát ra cũng đầy uy nghiêm và cao quý. Cô thì chẳng khác gì một con chim nhỏ bé, ngoan ngoãn thu gai nhọn lại, tránh đâm vào người khác. Con mời ba mẹ, mời anh chị ăn cơm. Sau đó thì cô tránh ánh mắt mẹ và ánh nhìn có nước của Yên Ly. Khuất mắt trông coi, dù chủ mưu là chị ấy, nhưng ắt hẳn là thấy cô ở cạnh Trọng Tường thì vẫn ghen tuông tức giận. Chi, Trọng Tường đã nói chuyện với ba. Thời gian tới con sắp xếp thời gian, hai đứa gặp nhau thường xuyên hơn, vun đắp tình cảm. Chuyện cưới xin, đợi gia đình bên đó sang gặp ba mẹ rồi định ngay. Yên Ly không nhịn được, nhìn ba rơi nước mắt. Dù biết ba muốn anh làm con rể, nhưng ít ra cũng nên nghĩ cho bản thân của con gái ruột. Nếu không vì ba lôi kéo, anh đứng về phía mình, thì chắc chắn Trọng Tường sẽ không kết hôn. Biết đâu anh sẽ chờ cô quay lại. Con biết rồi thưa ba. Yên Chi nhẹ đáp lời, không nhìn đến bất kỳ ai, chỉ muốn nhanh chóng bốc hơi khỏi bàn ăn. Bé Chi nhà chú nấu ăn rất ngon, đợt này con bận nên để con bé chuẩn bị đồ ăn cho. Cô chắc chắn Trọng Tường sẽ nghĩ cách từ chối, nhưng ai ngờ anh lại đồng ý, khiến cô ngỡ ngàng. Yên Ly mặt mũi đã gần như méo sạch, ý tứ nhìn người đàn ông ấy, nhưng bữa cơm này với anh vô cùng gượng gạo và khách sáo. Khi không ra hiệu được với Trọng Tường thì Yên Ly quay sang Yên Chi khẽ lắc đầu. Yên Chi làm gì có quyền thay đổi quyết định của cha dượng. Lời ông nói chẳng khác gì thánh chỉ. Đến mẹ và cô con gái cưng như Yên Ly còn chẳng dám cãi lời thì cô có là gì. Có thể với Yên Ly và mẹ thì cô là dây buộc giữ chân Trọng Tường, nhưng với cha dượng thì cô chính là cầu nối, kéo anh về phía ông ấy trên chiến trường danh lợi. Sau khi sắp xếp xong, ba quay sang nói chuyện chính trị với Trảm tổn thương con đâu. Vâng ạ, tôi lái xe đưa mẹ về tận nhà, rồi mới quay lại công ty làm việc tiếp. Thời gian cứ thế trôi qua nhanh chóng dưới sức ép của mẹ chồng. Hùng và Mai phải bay Nam Thụ Tinh lần thứ 3.
Trước khi đi, Mai lo tôi ở nhà không đấu lại hai con mụ kia nên phải dặn dò kỹ càng. Chị nhớ lời em nhé, làm gì cũng phải cẩn thận đấy. Đối với mụ Vân Anh, tránh càng xa càng tốt, đừng để cái mặt nai tơ của mụ ấy lừa. Chị nhớ mà, chúc em may mắn nhé. Em cảm ơn chị, khi nào rảnh rỗi cứ gọi điện cho em. Ở diễn biến khác, Trâm gần như phát điên, quát ầm ầm trong điện thoại. Cô đang đe dọa tôi đấy à? Đầu dây bên kia cười khanh khách. Làm gì mà cô căng thẳng thế? Tôi chỉ muốn vay cô ít tiền lẻ thôi mà. Tôi không có tiền, cô vay người khác đi. Cô đừng đùa nữa, con dâu nhà họ Giang không có tiền thì ai mới là người có tiền cơ chứ? Tôi không có trách nhiệm phải cho cô vay tiền. Cô nghe tôi nói hết rồi hãy từ chối cũng không muộn. Chứ tính tôi dạo này hay quên lắm. Tôi mà tìm đến nhà cô nói chuyện phiếm thì cô lại rắc rối to. Tay Trâm nắm chặt thành quyền, miệng nghiến răng ken két. Cô giỏi lắm, dám uy hiếp tôi cơ đấy. Thật sự tôi lâm vào đường cùng rồi nên mới phải nhờ đến cô. Mong cô nể mặt giúp đỡ tôi lần này. Trong vòng 3 ngày nữa tôi không có tiền trả, chúng nó sẽ xử tôi mất. Đấy là việc của cô, không liên quan gì đến tôi. Vậy tôi phải đến gặp mẹ chồng cô nói vài điều quan trọng. Cô dám? Dù sao tôi cũng chẳng còn gì để mất nữa. Tắt máy, Trâm ném thẳng cái điện thoại vào tường vỡ tan tành. Tao sẽ cho mày biết cái giá của việc đe dọa tao là gì. Vài ngày sau, tôi tan làm, lái xe về dừng lại chờ đèn đỏ thì có một người phụ nữ, toàn thân nhếch nhác, chiếc áo phông trắng cô ta mặc còn có vài vệt máu, lao ra chặn ngay trước đầu xe tôi. Tôi ấn còi cô ta càng lì lợm lại gần, còn không ngừng đập liên tục vào cửa kính xe tôi. Cứu tôi với! Phía sau là 3-4 người đàn ông, ăn mặc toàn đồ đen xì, tay cầm tuyếp sắt đuổi theo. Tôi hoảng quá, cô ta thì cứ ôm chặt lấy đầu xe tôi. Tôi muốn đi cũng không được. Mau lên, cứu tôi! Cuối cùng không còn cách nào khác, tôi mở cửa xe cho cô ta. Đi đi, nhanh lên! Đèn xanh bật sáng, tôi đạp chân ga phóng thẳng. Người phụ nữ ngồi bên cạnh tôi bây giờ mới chậm rãi tháo bỏ cái mũ lưỡi chai xuống. Cảm ơn cô. Tôi nhìn cô ta đề phòng. Cô là ai? Có quen biết tôi không? Tự dưng chặn trước đầu xe tôi làm gì? Tôi xin lỗi, thực sự tôi không còn cách nào khác mới phải làm như vậy. Giờ bọn họ chắc cũng không đuổi theo cô nữa đâu. Cô xuống đi. Không được, bọn chúng chắc chắn sẽ đuổi theo tôi. Cô đã giúp đỡ tôi rồi thì giúp cho chót. Tôi trả lời dửng dưng. Tôi không quen biết cô nên tôi cũng chẳng có lý do gì phải giúp đỡ cô cả. Chẳng qua lúc nãy cô chặn ngang xe, tôi không đi được nên mới làm thế thôi. Người phụ nữ kia nghe tôi nói vậy càng gấp gáp hơn, bỏ luôn cả cái khẩu trang y tế xuống, đối diện thẳng mặt với tôi. Cô không thể làm thế được. Tôi giật mình hoảng hốt phanh gấp. Bánh xe ma sát mạnh vào mặt đường tạo nên âm thanh chói tai. Tôi nói mà như gắt lên. Xuống ngay. Nếu cô giúp đỡ tôi thoát khỏi bọn họ, tôi sẽ tiết lộ cho cô một bí mật không ngờ tới trong gia đình cô. Người phụ nữ này không ai khác, chính là mụ thầy bói hôm nọ tôi đã gặp ở trung tâm thương mại. Tôi không cần biết bí mật gì hết. Cô xuống đi. Kể cả việc liên quan trực tiếp đến bản thân cô sao? Tôi không nghĩ cô là người vô tri như thế đâu. Bản thân tôi khi nghe mụ ta nói vậy đã nổi tính tò mò lên rồi. Thôi thì cứ giả vờ lái xe về phía trước, xem mụ ta nói gì. Biết đâu thứ mụ ta nói lại chính là điều tôi đang tìm kiếm mấy hôm nay. Làm sao tôi biết được những lời cô nói có đáng tin cậy hay không? Mụ ta hơi ngửa cổ ra phía sau, rất tự tin tuyên bố. Tôi thừa khả năng chứng minh cho cô thấy những điều tôi nói hoàn toàn là sự thật. Được rồi, coi như tôi tin cô lần này. Khởi động xe, tôi tiếp tục lao về phía trước, nhưng lại bí mật vòng tay ra sau lưng, ấn nút ghi âm. Chiếc xe ô tô của tôi đang sở hữu chính là món quà sinh nhật bố tặng tôi năm ngoái. Ngoài các chức năng bình thường, ông ấy còn cố tình lắp thêm cho tôi một cái camera siêu nhỏ ở ngay sau ghế lái. Nếu nhìn qua rất khó phát hiện. Em dâu cô là kẻ khốn nạn nhất tôi từng gặp. Tôi sẽ nguyền rủa cô ta sống không được yên ổn. Tôi giả vờ không hiểu hỏi ngược lại. Cô nói rõ ràng ra, tôi đâu phải chỉ có mỗi một người em dâu. Là con khốn Trâm đấy. Nếu không có bằng chứng xác thực, tôi khuyên cô đừng ăn nói lăng nhăng. Tôi không ăn nói lăng nhăng, chính nó là người thuê tôi đến phá hoại cô đấy. Dừng lại một chút, mụ ta nhìn xoáy sâu vào tôi rồi mới tiếp lời. Cô không tin thì cứ nghe cho rõ nhé. Khoảng 6 tháng trước, lúc nó giả điên giả khùng ấy, nó đã tìm đến tôi, nhờ tôi nói nhăng nói cuội với mẹ chồng cô. Tôi không biết trước tương lai quá khứ gì đâu, là nó bịa ra hết đấy. Để nâng cao tính xác thực và tin tưởng, nó còn tạo ra một cuộc gặp gỡ tình cờ giữa tôi và mẹ chồng cô nữa cơ. Ngoài đường xe cộ đông đúc, người người đi lại tấp nập, ánh đèn sáng trưng, nhưng tôi lại thấy mình mông lung mơ hồ quá. Từng lời nói của mụ ta tôi không tin 100%, nhưng vẫn nghi ngờ Trâm,
sau khi tôi chứng kiến cô ta đe dọa chị Loan tối qua. Tôi còn thứ này muốn đưa cho cô nữa. Cô khoan hãy bất ngờ chuyện, hay còn ở phía sau. Lôi từ trong túi áo ra cái điện thoại màu trắng đã hơi cũ kỹ, trên màn hình còn có vài vết xước lớn nhỏ. Nhập một dãy số mở mật khẩu, mụ ta lướt lướt rồi đưa nó đến trước mặt tôi. Cô nhớ nói với mẹ chồng tôi, mệnh cô ta xung khắc với cả nhà. Nếu không giải quyết triệt để, nhà tôi làm gì cũng thất bại, thậm chí còn mang họa tuyệt tự tuyệt tôn. Tôi thấy tuổi cô ta hợp với nhà chồng cô mà. Cô đừng hỏi nhiều, cứ làm theo lời tôi đi. Xong việc tôi không để cô chịu thiệt đâu. Mẹ chồng tôi giờ rất nghe lời cô cứ nói cho bà ấy y hệt lời tôi dặn cô là được. Giọng nói của Trâm rõ một một trong điện thoại, không nhầm sang ai được. Tôi nắm chặt vô lăng, đến nỗi đau nhức cả tay. Giỏi lắm, vô cùng giỏi luôn. Cả nhà chồng tôi, bao nhiêu người mà để cô ta dắt mũi. Chẳng trách khi tôi mới về nhà họ Giang, chú già đã cảnh cáo tôi tránh xa cô ta ra. Lúc đó tôi còn tưởng chú sợ tôi gây rắc rối cho chú, nhưng đến giờ mới hiểu ý nghĩa sâu xa trong lời nói đó. Sao cô lại nói với tôi những lời này? Cô có mục đích gì? Cô biết mấy gã đàn ông mặc áo đen đuổi đánh tôi vừa nãy không? Tôi gật đầu nhẹ nhàng, cố gắng kiềm chế bao nhiêu cảm xúc đang dâng trào. Bọn chúng do con khốn Trâm thuê đến đấy. Mẹ nhà nó chứ. Cái loại lòng lang dạ sói, muốn tiêu diệt tôi để bịt mọi manh mối đây mà. Tôi còn lâu mới để cho nó toại nguyện nhá. Cùng lắm thì cá chết lưới rách, xem ai sợ ai. Tôi bình tĩnh đáp trả cô ta, chứ giờ mà cuống lên thì hỏng hết việc. Cô muốn lợi dụng tôi để gây khó dễ cho Trâm chứ gì. Không, tôi muốn cô ta mất hết tất cả mới hả lòng. Vậy cô tìm nhầm người rồi, tôi không làm được chuyện đó đâu. Tôi biết cô còn có thể làm những chuyện khác cơ. Thế này đi, tôi sẽ gửi đoạn ghi âm vừa rồi sang cho cô. Nếu cô vẫn bỏ qua cho con khốn Trâm thì coi như món quà tôi tặng cho cô, vì tối nay cô đã cứu tôi. Nói rồi, mụ thầy bói dởm đó kêu tôi dừng xe giữa đường, bắt taxi đi ngược lại phía tôi. Về nhà, mọi người đã ăn tối xong xuôi. Tôi lén lên phòng luôn, gặp chú già đang ngồi ở ghế sofa, mặt nặng mày nhẹ. Nay chú về sớm thế, biết mấy giờ rồi không? Tôi chột dạ cúi xuống, nhìn đồng hồ đang đeo trên tay. Đã gần 10 giờ đêm rồi, miệng tôi lắp ba lắp bắp. Tôi có việc đột xuất nên mới về muộn thôi. Nói rồi tôi sợ chú không tin, cầm điện thoại mở đoạn ghi âm mụ thầy bói kia vừa cho tôi nghe. Không ngoài dự đoán, chú già nghe đến đâu, mặt càng khó coi đến đó. Nhóc lấy cái này ở đâu? Sao lại lấy được? Chỉ tình cờ thôi, chú đừng lo. Giờ mình nên làm gì với đoạn ghi âm này đây? Có cần đưa cho bố mẹ xem không? Đừng vội, chỉ dựa vào cái này cũng không chứng tỏ được chuyện gì to tát cả. Trong kinh doanh, muốn hạ gục đối thủ thì phải ra đòn thuyết phục, chứ tính nhóc lơ ngơ như vậy, không cẩn thận còn bị cô ta cắn ngược lại ấy. Đúng là gừng càng già càng cay, chú già không bao giờ làm tôi thất vọng. Giờ biết bản mặt người ta rồi, làm gì phải cẩn thận hơn đấy, chứ tôi không ở kè kè bên nhóc 24 giờ được đâu. Tôi biết rồi. Kế hoạch bịt miệng bà thầy bói của Trâm thất bại, khiến cô ta càng cay cú hơn. Chúng mày toàn một lũ vô dụng, có tí chuyện mà làm cũng không xong. Tao cho bọn mày tiền để làm gì? Uổng công tao tin tưởng bọn mày bao nhiêu năm qua. Đầu dây bên kia là giọng nói khàn khàn của một cậu thanh niên còn khá trẻ. Em thực lòng xin lỗi chị, lần này đúng là do sơ sót của bọn em. Mày xin lỗi tao thì mọi việc cũng đâu thay đổi được gì. Chúng mày phá hỏng kế hoạch quan trọng của tao rồi đấy. Hay em tiếp tục tìm mụ ta? Thôi, tao xin mày, đừng làm vướng tay vướng chân tao nữa. Cứ im im một chỗ cho tao nhờ. Em xin chị nốt 9 triệu. Trầm hét lên trong điện thoại. Thằng chó, mày còn dám đòi tiền tao à? Em cũng biết bọn em không làm tròn trách nhiệm, nhưng mà mấy đứa em cũng cố gắng hết sức mình rồi. Chị thương bọn em với. Tao thương bọn mày thì ai thương tao. Nên em chỉ dám xin chị nửa số tiền theo thỏa thuận thôi mà. Mày im đi, đừng lươn lẹo với tao. Tiền tao sẽ bố thí cho bọn mày, nhưng không phải thời điểm này. Tắt ngủm điện thoại, mặt Trâm đỏ au. Một lũ ngu, vô tích sự. Sáng hôm sau, Trâm và Vân Anh hẹn nhau ra quán cà phê, bàn bạc lại kế sách. Bọn người tớ thuê vô dụng quá, lại để mụ thầy bói kia trốn thoát rồi. Vân Anh vừa khuấy cốc nước cam vừa nói nhẹ nhàng. Cậu rất thông minh, nhưng chưa đủ độc. Hôm nọ tớ đã bảo cậu rồi, muốn làm việc lớn thì phải hy sinh. Cậu chưa quên chứ? Phải dứt khoát lên, đừng để mấy cái cảm xúc thừa thãi ngu ngốc chi phối. Trâm im lặng không tiếp lời. Vân Anh vẫn ra vẻ ta đây khôn ngoan. Tớ và cậu thân nhau như thế, cậu yên tâm, không bao giờ có chuyện tớ phản bội lại cậu đâu. Những gì tớ khuyên cậu làm chỉ muốn tốt cho cậu thôi. Tớ biết, nhưng mà... Đừng nhưng nhị gì hết. Thương trường khốc liệt như thế nào, cậu biết rõ.
Nếu cậu không nhanh mắt nhanh tay hạ gục đối thủ trước thì cậu chỉ có đường ngồi chờ đối thủ đến để diệt cậu thôi. Tớ cũng đang nỗ lực tìm cách đây. Cậu nghĩ thử mà xem, mấy chiêu trò của cậu ảnh hưởng không nhỏ đến hai vợ chồng họ, nhưng cuối cùng kết quả cũng chẳng cao. Chúng mình nhất định phải thực hiện kế hoạch số 2 sao? Nếu cậu không muốn tớ chẳng ép nữa, tùy suy nghĩ của cậu thôi. Ngồi thẫn thờ một lúc, Trâm cũng đáp lại Vân Anh. Tớ đồng ý với cậu. Vân Anh bật cười vui vẻ. Phải thế chứ, tớ đúng là không nhìn nhầm cậu. Mong sao lần này chúng ta thành công. Chắc chắn rồi. Kể từ ngày tôi biết hết rõ bộ mặt thật của Trâm, đi đâu làm gì tôi cũng phải đề phòng hơn rất nhiều. Mấy hôm sau thái độ của cô ta còn quay ngoắt 180 độ. Gặp tôi là nở nụ cười xả lả, chào hỏi tử tế lắm. Bữa ăn cơm cô ta không ngừng nói chuyện rôm rả. Mẹ chồng thì một điều khen Trâm, hai điều bênh Vân Anh. Trong nhà họ Giang này, oe oe. Trâm vội bịt chặt lấy miệng nôn khan. Cả nhà bất ngờ hướng đến ánh mắt về phía cô ta. Mẹ chồng phản ứng nhanh nhạy nhất, bát cơm đang ăn dở cũng bỏ luôn xuống, chạy nhanh sang gần Trâm vỗ nhẹ vào lưng cô ta mấy cái. Con sao thế? Mặt Trâm tái nhợt, lắc đầu liên tục. Mẹ đừng lo, con không sao đâu ạ. Không sao mà lại nôn, hôm nay toàn món con thích ăn mà. Ngó nghiêng trái phải, mắt mẹ chồng tôi sáng bừng lên. Hay là con có thai rồi? Cả phòng ăn bỗng chốc im lặng lạ lùng, chỉ chờ mỗi câu trả lời của Trâm. Trâm ngại ngùng cúi thấp đầu xuống, miệng nhoẻn cười. Vâng ạ. Bố chồng tôi hoang mang, còn phải hỏi lại lần nữa cho chắc. Con mang thai thật à? Dạ vâng. Mẹ chồng tôi hai tay đập vào nhau kêu bôm bốp, mừng quính cả người. Mẹ không mơ chứ? Trâm cầm lấy tay mẹ chồng thủ thỉ. Dạ không đâu mẹ, con có thai thật đấy. Mẹ biết rồi, cảm tạ trời Phật, sao không nói cho mẹ biết từ sớm? Tại con cũng mới biết thôi, định tạo bất ngờ cho cả nhà, nhưng lại nghén quá. Cháu bà được bao nhiêu tuần rồi? Dạ được hơn 4 tuần ạ. Tốt lắm, mẹ nghén nhiều hơn con mới khỏe. Quay sang bố chồng, mẹ chồng vẫn chưa hết vui mừng. Ông với tôi cậu được ước thấy rồi nhá, may quá cơ. Bà cứ bình tĩnh xem nào. Tôi vui quá, không bình tĩnh nổi nữa. Xem ra bà mong cháu đến nỗi sắp phát điên rồi. Ông cứ kệ tôi. Sau đó còn nhất quyết hỏi han Trâm đủ điều. Từ nay con thèm ăn món gì cứ bảo mẹ nhé, mẹ chuẩn bị cho. Không phải ngại đâu, mẹ khỏe thì con sinh ra mới bụ bẫm. Vâng ạ. Cuối cùng tôi cũng đợi được đến ngày này. Ông trời đúng là không phụ người có lòng mà. Ánh mắt Trâm hống hách, liếc nhìn tôi đầy cao ngạo. Tôi chẳng thèm chấp kẻ điên, vẫn ăn uống bình thường. Nhưng trong lòng tôi hiểu rõ cô ta mang thai sẽ bất lợi cho tôi rất nhiều. Kết thúc bữa ăn, tôi và chú già dẫn nhau lên phòng, chứ không ở dưới này tán phét nữa. Trâm bây giờ đang mang thai, nhóc tuyệt đối phải tránh xa cô ta ra biết chưa. Tôi có làm gì cô ta đâu. Chú già nhích mép, búng nhẹ một cái vào trán tôi. Thế mấy lần trước, nhóc có làm gì cô ta không? Mà cô ta vẫn đặc biệt chăm sóc nhóc đó thôi. Tôi gật gù đồng tình. Cũng đúng. Chuông điện thoại của chú già reo lên ầm ĩ. Chú không thèm nhìn tôi mà lướt nút nghe luôn. Hình như là trợ lý của chú gọi đến. Gì đấy? Tài liệu sếp cần, em chuẩn bị xong xuôi hết rồi. Em vừa gửi mail cho sếp đấy. Sếp xem còn thiếu gì không để em bổ sung thêm. Cảm ơn cậu. À, còn việc này nữa. Thông tin em báo với sếp 2 hôm trước, em đã kiểm chứng rõ ràng rồi. Toàn bộ là đúng sự thật đấy. Vợ chồng cậu Huy đang cố gắng thuyết phục các cổ đông khác đứng về phe mình. Sếp phải cẩn thận hơn nhé. Từ sau ngày biết Trâm mang thai, mẹ chồng tôi hoàn toàn trở thành một con người khác. Đi đâu làm gì cũng nghĩ tới Trâm. Bình thường tôi hay giúp chị Loan, chị Diệu chuẩn bị đồ ăn, nhưng giờ không mượn nữa. Chắc sợ tôi bỏ thứ gì vào thức ăn hại cháu bà ấy. Mẹ vừa nấu cháo cá chép cho con. Tí nữa mẹ phải đi có việc. Con cố gắng ăn nhiều chút nhé, đừng phụ công mẹ. Trâm cười tươi rói, mặt mũi hớn hở. Vâng ạ. Mẹ biết mang thai vất vả, nhưng phải cố gắng thôi con. Ăn được gì thì cứ ăn, không cần lo lắng tăng cân, đẻ xong mình lấy lại dáng sau. Giờ xã hội phát triển, khó khăn quá mình đi phẫu thuật thẩm mỹ. Sức khỏe của hai mẹ con mới là quan trọng nhất. Con cảm ơn mẹ. Tối về, mẹ sẽ nói chuyện với bố. Hồi trước ông ấy có hứa, trong 3 đứa con trai, đứa nào sinh được cháu sớm nhất sẽ tặng cho đứa đó 5% cổ phần công ty làm quà chúc mừng. Thật hả mẹ? Mẹ bảo ông ấy làm thủ tục dần đi. Trâm nhếch mép giả tạo. Ấy khoan đã mẹ ơi, cháu nó còn nhỏ mà. Nhỏ thì sang tên cho vợ chồng con cũng được, có đi đâu mà thiệt. Con không phải ngại, cứ coi như đây là phần quà xứng đáng dành cho con đi. Vậy con thay mặt cháu xin bố mẹ. Thế mới ngoan chứ. Mẹ chồng nói xong cầm túi xách đi ra ngoài.
Trâm nhìn theo khinh khỉnh, gọi điện cho bố đẻ mình. Bố ơi, nếu vợ chồng con có thêm 5% cổ phần công ty thì đã đủ sức chiến đấu với tên Duy chưa? Làm sao con có được 5% cổ phần đó? Cái này con sẽ kể cho bố sau, bố cứ trả lời câu hỏi của con đã. Thằng Duy bây giờ đang có 15% cổ phần công ty, thằng Duy chỉ có 10%. Nếu vợ chồng con được thêm 5% thì các con sẽ đứng ngang cơ với thằng Duy, làm gì cũng dễ dàng hơn rất nhiều. Chưa kể việc bố đã thay các con mua chuộc mấy lão cổ đông khác. Con hiểu rồi, con cảm ơn bố nhé. Giấc mơ của bố con mình sẽ sớm thành hiện thực thôi. Bố tin con, cố gắng lên. Vâng ạ. Chị Diệu bưng bát lên bàn cho Trâm. Cháo cá chép bà tự tay nấu cho cô đấy. Cô ăn luôn đi.